A Tam dù sao cũng từng lăn lộn trong quân đội Lâm gia, am hiểu nội tình, điều này rất quan trọng. Vì vậy, Lâm Bảo Bảo đối xử tốt với hắn bây giờ, chắc chắn sẽ được báo đáp trong tương lai. Nếu Lâm Bảo Bảo thật sự không có mục đích gì, vậy mới là điều khó tin. Ngươi cũng không cần lúc nào cũng đem lòng trung thành treo ở miệng. Ngươi từng là người của Lâm gia quân, tuy đã giải ngũ, nhưng cũng nên hiểu, lòng trung thành phải thể hiện bằng hành động và suy nghĩ. A Tam vội vàng gật đầu, dạ, thuộc hạ đã rõ. Tốt, vậy cứ như thế đi, cái chân giả bằng gỗ này ngươi cứ dùng tạm. Sau này có điều kiện ta sẽ làm cho ngươi cái khác tốt hơn. À, nhớ kỹ, đừng để nó dính nước. Trời mưa thì phải bảo quản cẩn thận, nếu bị ẩm mốc hư hỏng thì toi đấy. Tứ gia yên tâm, thuộc hạ nhớ rồi. Nói rồi, A Tam đứng dậy, chậm rãi rời đi. Lâm Bảo Bảo nhìn theo bóng lưng hắn, thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng cũng hoàn thành lời hứa năm xưa. Cùng lúc đó, tại hậu đường phủ Ngư Thành, Khâu Quang Nhật và Thường Ngộ Phong đã đợi suốt cả buổi sáng mà vẫn không thấy tin tức gì. Nhóm sát thủ được phái đi từ rạng sáng đến giờ vẫn bặt vô âm tín, khiến Khâu Quang Nhật càng lúc càng lo lắng. Tâm trạng hắn từ phấn khởi ban đầu đã trở nên nặng nề. Lúc này, hai tay hắn siết chặt lấy chén trà, đến nỗi các khớp xương đã trắng bệch, nhưng vẫn không thể nào xua tan được nỗi bất an trong lòng. Thường Ngộ Phong an ủi, đại nhân cứ bình tĩnh, ám sát Khâm Sai đại thần không phải chuyện nhỏ, cho dù chúng ta phái đi nhiều sát thủ, chuẩn bị kỹ lưỡng đến đâu, cũng không dễ dàng thành công. Thị vệ đại nội bảo vệ Khâm Sai đều là cao thủ cả, chúng ta cứ kiên nhẫn chờ đợi thôi. Thường Ngộ Phong, ông nói nghe thật dễ dàng, lần này ta đã đặt cược cả tính mạng vào chuyện này, nếu thành công thì không sao, nhưng nếu thất bại thì hậu quả khôn lường, đâu phải ông gánh vác nổi. Sao lúc trước ta lại nghe theo cái kế sách chớt tiệt của ông chứ? Chưa thấy kết quả, Khâu Quang Nhật đã bắt đầu hối hận, trong lòng Thường Ngộ Phong thầm mắng, nhưng ngoài mặt vẫn tươi cười. Đại nhân nói phải, bây giờ không phải lúc than vãn, thuộc hạ đã phái người ra khỏi thành tìm kiếm rồi, tin rằng chẳng mấy chốc sẽ có tin tức. Khâu Quang Nhật gật đầu, ánh mắt sắc lạnh nhìn Thường Ngộ Phong, ta hỏi ông đã nghĩ đến chưa? Nếu lần này thất bại, ông có biện pháp nào để cứu vãn không? Thường Ngộ Phong suy nghĩ một hồi, rồi quả quyết nói, có. Khâu Quang Nhật mắt sáng lên, mau nói ta nghe. Theo kế hoạch ban đầu, nếu thành công thì tốt nhất, nhưng nếu ám sát thất bại, đại nhân phải lập tức trở mặt với Lâm Bảo Bảo. Thường Ngộ Phong nói chắc nịch. Khâu Quang Nhật đứng phắt dậy, cau mày, trở mặt, ý ông là muốn ta đi cầu xin tên tiểu tử đó sao? Đại nhân hiểu lầm rồi, không phải cầu xin, mà là đàm phán. Thường Ngộ Phong nheo mắt, ánh mắt lóe lên tia sáng danh mãnh, có thể ngồi vào vị trí sư gia phủ Ngư Thành, hắn tất nhiên không phải kẻ tầm thường. Trước khi hành động, hắn đã lường trước cả hai trường hợp, thậm chí cả phương án giải quyết cũng đã tính toán kỹ càng. Đàm phán cái gì? Chẳng lẽ ông nghĩ tên tiểu tử đó có thể giúp ta nói đỡ với Khâm Sai đại thần? Nếu ông nghĩ vậy thì sai lầm rồi. Khâu Quang Nhật giận dữ quát, trừng mắt nhìn Thường Ngộ Phong, nếu ánh mắt có thể giết người, e rằng Thường Ngộ Phong đã bị hắn băm thành trăm mảnh. Đại nhân bớt giận, kế hoạch của chúng ta có thể nói là hoàn hảo, lại thêm súng trúc, tỷ lệ thành công là rất cao, nhưng nếu thất bại, chỉ có thể chứng minh một điều, Lâm Bảo Bảo đã tiết lộ thông tin. Hắn tiết lộ thông tin, chứng tỏ hắn đã lựa chọn giữa đại nhân và Khâm Sai. Điều này cũng chứng minh Lâm Bảo Bảo và Khâm Sai có gian díu. Chúng ta nắm được điểm này là có thể tìm hắn tính sổ. Nếu hắn không thừa nhận cũng không sao, cứ buộc hắn phải giải quyết chuyện này. Nếu hắn không đồng ý, đại nhân chỉ còn một con đường cuối cùng. Thường Ngộ Phong hít sâu một hơi, ánh mắt trở nên nghiêm nghị. Khâu Quang Nhật cũng không phải kẻ ngốc, nghe đến đây liền hiểu ra. Hắn khẽ nghiêng người về phía trước, do hỏi, ý ông là Lâm gia? Chính xác, tên tiểu tử đó gây ra chuyện lớn như vậy ở Ngưu Bối thôn mà vẫn chưa đến tai Lâm gia, hoàn toàn là nhờ đại nhân che giấu. Nhưng một khi Lâm gia biết được tất cả bí mật của hắn, đại nhân nghĩ hắn sẽ ra sao? Tự ý chế tạo vũ khí sát thương, tự ý tích trữ lương thực, che giấu Lâm gia, đủ loại tội danh. Nếu cứ liệt kê từng tội một, với tính cách của Lâm gia, chắc chắn sẽ không bỏ qua cho hắn. Cho dù không giết, cũng sẽ tước đoạt tất cả những gì hắn đang có. Đến lúc đó, hắn còn mơ tưởng gì đến việc vùng lên, tiếp tục phát triển nữa. Đại nhân chỉ cần làm tốt một việc, đó là trói chặt lợi ích của chúng ta và hắn lại với nhau, cùng vinh cùng nhục. Chỉ có như vậy, hắn mới ngoan ngoãn nghe lời chúng ta. Có thể nói, chủ ý của Thường Ngộ Phong vô cùng nham hiểm, đánh trúng điểm yếu của Lâm Bảo Bảo. Hiện tại, Lâm Bảo Bảo hoàn toàn không thể chống lại Lâm gia. Một khi Lâm gia ra tay, tất cả những gì hắn có sẽ tan thành mây khói. Khâu Quang Nhật nhìn Thường Ngộ Phong hồi lâu, bỗng cười khẩy, sư gia quả nhiên là lão hồ ly, kế này thật tuyệt diệu. Thường Ngộ Phong thấy cuối cùng cũng đã trấn an được Khâu Quang Nhật, thầm thở phào nhẹ nhõm, rồi nói, đại nhân cũng đừng quá bi quan, hiện tại vẫn chưa có kết quả cuối cùng, biết đâu Khâm Sai đại thần đã chết, hoặc có sự cố gì đó nên mới chưa có tin tức. Khâu Quang Nhật gật đầu, cuối cùng cũng thả lỏng được đôi chút, nhưng đúng lúc này, bên ngoài vang lên tiếng bước chân dồn dập. Khâu Quang Nhật và Thường Ngộ Phong đồng thời nhìn ra cửa, lòng thầm lo lắng. Một thanh niên mặc khinh giáp bước vào, vừa nhìn thấy Khâu Quang Nhật liền quỳ sụp xuống, khóc lóc, bẩm đại nhân, đại sự không ổn rồi,
17 sát thủ chúng ta phái đi sáng nay đều đã chết, còn một người mất tích. Nghe được tin này, mặt Thường Ngộ Phong tái mét, không dám nhìn Khâu Quang Nhật, chỉ cúi gằm mặt. Tuy vừa rồi nói hùng hồn lắm, nhưng đó chỉ là biện pháp cuối cùng, là hạ sách. Hành động thất bại đồng nghĩa với việc hắn thất bại. Với tính cách của Khâu Quang Nhật, cho dù không giết hắn để trút giận, cũng sẽ nghiêm trị hắn. Quả nhiên, Khâu Quang Nhật sững sờ một lúc, rồi nổi trận lôi đình. Hắn đứng phát dậy, ném mạnh chén trà xuống đất, choang, chén trà vỡ tan tành, mảnh sành văng ra, cứa vào má trái Khâu Quang Nhật, máu chảy ròng ròng. Hắn giận dữ, mặc kệ vết thương, bước tới túm lấy cổ áo thanh niên kia, gằn giọng nói: "Tên mất tích kia đâu?" Thanh niên kia sợ đến hồn bay phách lạc, làm việc ở phủ Ngư Thành nhiều năm, đây là lần đầu tiên hắn thấy Khâu Quang Nhật nổi giận đến vậy. Hắn run rẩy đáp: "Dạ, dạ bẩm đại nhân, thuộc hạ đã cho người lùng sục khắp khu vực chiến đấu và cả vùng lân cận 10 dặm xung quanh, nhưng không tìm thấy thi thể. Vì vậy, thuộc hạ nghĩ hắn ta có thể đã bị bắt sống." Cuối cùng, Khâu Quang Nhật cũng nhận được tin tức đáng sợ nhất, nhưng kỳ lạ thay, lúc này hắn lại bình tĩnh trở lại. Hắn hít sâu một hơi, nhắm mắt lại, ngửa mặt lên trời, im lặng không nói. Thanh niên vẫn bị túm cổ áo, ngượng ngùng nhìn sang Thường Ngộ Phong đang ngồi trên ghế thái sư. Thường Ngộ Phong khẽ gật đầu, ý như khen ngợi hắn làm tốt, nếu không điều tra ra được gì, Khâu Quang Nhật chắc chắn sẽ giết hắn. Thanh niên thầm thở phào, hiểu rằng mình đã may mắn giữ được mạng. Lúc này, Khâu Quang Nhật đột ngột mở mắt, đẩy mạnh thanh niên ra. Hắn quay sang nhìn Thường Ngộ Phong với vẻ mặt u ám đáng sợ, rồi ngoắc tay. Thường Ngộ Phong hiểu rằng mình sắp bị trừng phạt, nhưng bị phạt còn hơn mất mạng, nên không chút do dự, hắn bước tới, đưa mặt ra, chát. Khâu Quang Nhật giáng một cái tát trời giáng vào mặt Thường Ngộ Phong, khiến hắn ngã lăn ra, đè lên bàn, nước trà nóng hắt lên người. Dù đau đớn, hắn vẫn không dám kêu lên một tiếng. Không phải hắn không biết đau, mà là không dám kêu. Nếu hắn kêu lên, chỉ càng kích động cơn thịnh nộ của Khâu Quang Nhật. Chẳng mấy chốc, trên cánh tay trần của Thường Ngộ Phong xuất hiện những vết bỏng rộp, nước da phồng rộp. Khâu Quang Nhật thấy vậy, cơn giận cũng nguôi ngoai phần nào. Hắn phẩy tay với thanh niên đang đứng ngây người, phù hắn dậy. Nói rồi, hắn ngồi phịch xuống ghế. Giờ đây, hắn hoàn toàn chìm trong sợ hãi. Con người ta đều như vậy, ban đầu lo lắng bất an, khi sự việc bại lộ thì nổi trận lôi đình, nhưng sau khi bình tĩnh lại rơi vào nỗi sợ hãi không lối thoát. Khâu Quang Nhật lúc này chính là như vậy, cảm giác như ngày tận thế sắp đến. Hắn hiểu rằng Thôi Minh Sung chắc chắn đã biết vụ ám sát này là do hắn gây ra. Việc giữ lại một tên sống sót và đưa về kinh thành chẳng khác nào một lời cảnh cáo. Chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo, hoàn toàn phụ thuộc vào Thôi Minh Sung. Mạng sống của hắn đã nằm trong tay người khác, nhưng may mắn là Thường Ngộ Phong đã chuẩn bị sẵn cho hắn một con đường lui. Khâu Quang Nhật lẩm bẩm, như tự nói với chính mình: Lâm Bảo Bảo, Lâm Bảo Bảo, ngươi quả nhiên gan to, dám tiết lộ bí mật của ta. Được, đây là ngươi ép ta. Thường Ngộ Phong và thanh niên nhìn nhau, không biết Khâu Quang Nhật định trả thù Lâm Bảo Bảo như thế nào. Lúc này, Khâu Quang Nhật đột nhiên nhìn thanh niên, ra lệnh: ngươi lập tức đến Đại Lao, thả Khâu Dịch ra, dẫn nó đến gặp ta. Dạ, đại nhân. Thanh niên vội vàng lĩnh mệnh rời đi. Hắn chỉ muốn nhanh chóng rời khỏi nơi này, dù chỉ một giây cũng không muốn ở lại. Thường Ngộ Phong cố chịu đựng cơn đau rát ở cánh tay, hỏi: đại nhân, ngài định làm gì? Khâu Dịch, tên tiểu tử đó vẫn luôn muốn ra tay với Lâm Bảo Bảo, chỉ là ta ngăn cản, nhưng giờ xem ra, có lẽ ta đã lo xa rồi, chỉ có nó mới là người thích hợp nhất để đối phó với Lâm Bảo Bảo. Khâu Quang Nhật nói với vẻ mặt đắc ý, ánh mắt đầy toan tính. Thường Ngộ Phong cười khổ, thầm than trong lòng, tình hình hiện tại đã đủ tồi tệ rồi, ngay cả bản thân cũng khó bảo toàn, vậy mà còn muốn kéo cả con trai ruột vào vũng lầy. Có thể nói, Khâu Quang Nhật đã bộc lộ mặt tối, ích kỷ nhất của mình. Việc Khâu Dịch bị giam vào Đại Lao, đối với nó chưa chắc đã là chuyện xấu, nhưng bây giờ nếu được thả ra để đối phó với Lâm Bảo Bảo, chắc chắn sẽ không có kết quả tốt đẹp. Trong Đại Lao phủ Ngư Thành, từ khi bị giam vào đây, Khâu Dịch vẫn sống cuộc sống của một công tử bột, ngoại trừ việc bị hạn chế tự do, hắn muốn gì được nấy. Sơn hào hải vị, mỹ nữ hầu hạ, không thiếu thứ gì. Tuy nhiên, những ngày tháng như vậy cuối cùng cũng khiến hắn chán nản. Lúc này, hắn đang ngồi trên ghế, vừa nhấp trà vừa nghe thuộc hạ báo cáo. Tuy bị giam giữ, nhưng mọi chuyện bên ngoài Khâu Dịch đều nắm rõ, kể cả việc cha hắn bị Khâm Sai đánh, rồi lại phái sát thủ đi ám sát Khâm Sai. Tuy nhiên, đứng ở góc độ của hắn, lại cho rằng cha mình đã đi một nước cờ sai lầm. Đúng lúc này, một tên lính canh đến báo: đại công tử, vừa nhận được tin mới nhất, kế hoạch của phủ Doãn đại nhân đã thất bại. Tên lính không nói tiếp được nữa, hắn cũng cảm thấy bất an. Khâu Dịch hừ lạnh, xem ra cha ta đã giả lú lẫn rồi, lại đưa ra quyết định ngu xuẩn như vậy. Đại công tử, có cần thuộc hạ đi khuyên phủ Doãn đại nhân thả ngài ra không? Tên lính cũng có ý tốt, không muốn chủ nhân của mình bị giam cầm trong nơi tăm tối này. Khâu Dịch cười khẩy, ban đầu ta đúng là hơi chán, nhưng giờ xem ra, nhà lao này mới là chốn bồng lai tiên cảnh, ta ra ngoài làm gì? Nhưng nếu đại nhân gặp chuyện không may, đại công tử biết làm sao? Hừ, ngươi còn sợ ta chết trong này hay sao? Thuộc hạ không có ý đó.
Hiện tại chính là thời cơ tốt nhất để đại công tử lập công, nếu được đại nhân ủng hộ, có thể thay đổi hoàn toàn cục diện bất lợi cho chúng ta. Khâu Dịch đứng phát dậy, nhìn lên trần nhà lao chật hẹp, nói, bây giờ nói những điều này còn quá sớm, muốn ta ra ngoài giúp hắn phải đưa ra điều kiện khiến ta hài lòng. Sau chuyện lần trước, Khâu Dịch đã hoàn toàn hết hy vọng vào cha mình, vì vậy, trừ khi Khâu Quang Nhật cho hắn chính thức nắm quyền, nếu không hắn sẽ tiếp tục ở lại đây. Tên lính gật đầu, không biết nên khuyên nhủ thế nào. Đúng lúc này, từ cuối hành lang nhà lao vang lên tiếng xích sắt leng keng. Tên lính vội vàng nhìn ra ngoài, thấy một thanh niên mặc khinh giáp đang đi tới. Đại công tử, là người bên cạnh phủ Doãn đại nhân. Tên lính đoán chắc chắn là Khâu Quang Nhật phái người đến đón Khâu Dịch ra ngoài. Khâu Dịch quay lưng lại, ánh mắt lóe lên tia vui mừng. Lúc này, thanh niên kia đến trước cửa lao, khom người hành lễ, đại công tử, đại nhân cho thuộc hạ đến mời ngài ra ngoài. Thanh niên không hề ngạc nhiên khi thấy tên lính, hắn biết Khâu Dịch có người của mình ở phủ Ngư Thành, có rất nhiều quan viên âm thầm nghe theo lệnh của hắn. Khâu Dịch chậm rãi quay người lại, nhìn thanh niên, cười nhạt, ta ra ngoài làm gì? Là cha ta giam ta vào đây, muốn ta ra ngoài giúp hắn, bảo hắn tự mình đến mời ta. Thanh niên lộ vẻ khó xử, đại công tử, tình hình hiện tại rất bất lợi cho chúng ta, đại nhân cần ngài giúp đỡ, ngài cũng không muốn thấy đại nhân bị đánh bại như vậy chứ? Theo hắn, dù sao Khâu Dịch cũng là con trai của Khâu Quang Nhật, cho dù quan hệ cha con bất hòa, nhưng dù sao cũng là người thân, không thể thấy chớt không cứu. Hơn nữa, đây cũng là cơ hội ngàn năm có một đối với Khâu Dịch. Khâu Dịch cười nhạt, ngươi đúng là chó săn tốt của cha ta. Trong tình huống này mà vẫn chưa nhận rõ tình hình, cha ta bây giờ muốn ta ra ngoài, chẳng qua là muốn ta đối phó với Lâm Bảo Bảo, nhưng nếu ta làm vậy, ta được lợi ích gì? Đợi đến khi giá trị của ta bị vất kiệt, lại bị lão già đó giam vào đây sao? Thanh niên thầm than, đúng là cha nào con ấy, tính cách đều giống nhau. Đại công tử có điều kiện gì cứ nói thẳng, thuộc hạ sẽ báo lại cho đại nhân. Khâu Dịch chờ đợi chính là câu nói này. Hắn gật đầu, được, vậy ngươi về nói với cha ta, muốn ta ra tay đối phó với Lâm Bảo Bảo cũng được, nhưng ta có một điều kiện, đó là phải phong ta làm tổng quản binh mã phủ Ngư Thành. Nếu hắn đồng ý, ta sẽ lập tức ra tay, nếu không thì đừng đến tìm ta nữa, ta sẽ không ra khỏi đây. Nói xong, Khâu Dịch ngồi xuống ghế, vắt chéo chân, ung dung uống trà. Thanh niên vội vàng gật đầu, thuộc hạ nhớ rồi, sẽ lập tức đi báo cáo với đại nhân. Nói xong, hắn xoay người rời đi. Tên lính bên cạnh liền hỏi, đại công tử, lần này ngài có phải hơi quá đáng rồi không? Tổng quản binh mã phủ Ngư Thành là tâm phúc tuyệt đối của phủ Doãn đại nhân, làm sao hắn có thể dễ dàng giao ra binh quyền? Khâu Dịch cười khẩy, ngươi phải hiểu, bây giờ là cha ta cầu xin ta làm việc, chứ không phải ta cầu xin hắn cho quyền lực. Hơn nữa, chỉ khi ngồi vào vị trí tổng quản binh mã, ta mới có thể tự bảo vệ mình, không đến nỗi bị giết gà xong vứt chó, chim bay mất cung cất đi. Tên lính chợt hiểu ra, Khâu Dịch không tin tưởng Khâu Quang Nhật, việc đòi chức tổng quản binh mã chẳng qua là để đề phòng bất trắc. Tuy nhiên, với sự hiểu biết của hắn về vị đại công tử này, hắn biết Khâu Dịch muốn chức tổng quản binh mã không chỉ đơn thuần là để tự bảo vệ mình, mục đích cuối cùng tuy chưa rõ, nhưng chắc chắn là bất lợi cho Khâu Quang Nhật. Khoảng một khắc sau, thanh niên kia quay trở lại, nói, đại công tử, phủ Doãn đại nhân đồng ý rồi, mời ngài đi gặp đại nhân. Khâu Dịch nhíu mày, đồng ý dễ dàng vậy sao? Không đúng, cha ta không nói gì khác sao? Cứ thế đồng ý đúng vậy. Đại nhân đồng ý ngay lập tức, không nói gì khác, những chuyện khác thuộc hạ không rõ. Khâu Dịch suy nghĩ một hồi, rồi đứng dậy đi theo. Tuy hắn vẫn chưa hiểu rõ ý đồ thực sự của cha mình, nhưng cũng đoán được rằng muốn làm tổng quản binh mã không dễ dàng như vậy, chắc chắn còn có điều kiện khác. Chẳng mấy chốc, bọn họ đến đại sảnh Bạch Hổ. Đây là nơi bàn bạc việc quân, người ngoài không được phép vào. Khâu Dịch bước vào, thấy Khâu Quang Nhật đang ngồi ở vị trí chủ tọa, sư gia ngồi bên phải, nhưng bên trái còn có một gã đàn ông râu ria xồm xoàm, mặc quân phục, trên đầu còn đội mũ trụ bằng sắt đen, toàn thân tỏa ra sát khí mãnh liệt. Khâu Dịch nhận ra ngay, gã râu ria xồm xoàm này chính là Ngụy Đức, tổng quản binh mã phủ Ngư Thành. Khâu Dịch bước vào, hành lễ với Khâu Quang Nhật, con chào cha, rồi lại chào Thường Ngộ Phong và Ngụy Đức. Tuy nhiên, khi ánh mắt hắn chạm phải Thường Ngộ Phong, cả hai đều khẽ nhếch mép cười. Từ lâu, Thường Ngộ Phong đã bí mật cấu kết với Khâu Dịch, hắn làm vậy để phòng hờ, đặt cược vào cả hai phía. Nhận được ám hiệu của Thường Ngộ Phong, Khâu Dịch an tâm hơn. Khâu Quang Nhật lên tiếng, Dịch nhi, ta biết con vẫn luôn trách ta giam con vào đại lao, nhưng ta làm vậy thật sự là vì muốn tốt cho con. Lần này chúng ta gặp rắc rối lớn, hy vọng con có thể nhận rõ tình hình, giúp ta một tay. Khâu Quang Nhật quả là lão hồ ly, vừa mở miệng đã nói đến tình cha con, sau đó mới nói ra mục đích thực sự. Nhưng Khâu Dịch cũng không phải tay vừa, hắn mỉm cười, con biết cha làm vậy đều là vì muốn tốt cho con cũng biết lần này cha muốn con đi đối phó với Lâm Bảo Bảo, nhưng con tay không tấc sắt, làm sao đối phó được với hắn. Trong lòng Khâu Quang Nhật thầm mắng tên tiểu tử này thừa cơ hội đòi hỏi, nhưng ngoài mặt vẫn giữ vẻ bình tĩnh. Ta nghe Vương Dung nói, con muốn làm tổng quản binh mã, có đúng không? Vừa nhắc đến chuyện này,
Ngụy Đức ngồi bên cạnh liền lộ rõ vẻ khó chịu, trừng mắt nhìn Khâu Dịch như muốn ăn tươi nuốt sống hắn. Khâu Dịch gật đầu, đúng vậy, con đã nhiều lần giao đấu với Lâm Bảo Bảo, cả công khai lẫn bí mật, đều thất bại, vì vậy, muốn đánh bại hắn, phải dùng đến quân đội mạnh mới là thượng sách. Ai nói ta muốn dùng binh lực đối phó với Lâm Bảo Bảo? Khâu Quang Nhật bắt được sơ hở, cau mày nhìn Thường Ngộ Phong và Ngụy Đức, cả hai đều là cáo già, lúc này đều giả vờ như không biết gì, chỉ nhìn hai cha con diễn trò. Lòng Khâu Dịch thầm giật mình, vội vàng hỏi, cha thả con ra, chẳng lẽ không phải để đối phó với Lâm Bảo Bảo? Đối phó với Lâm Bảo Bảo thì đúng, nhưng không phải dùng binh lực. Ta đã biết yêu cầu của con, muốn làm tổng quản binh mã cũng được, nhưng phải chứng minh được năng lực của mình, bảo vệ Ngư Thành không bị bất kỳ thế lực nào uy hiếp. Khâu Quang Nhật đưa ra điều kiện một cách hợp lý. Khâu Dịch thầm than, mình vẫn còn quá non nớt, nhưng sự đã rồi, nói thêm cũng vô ích. Hắn hỏi, vậy cha muốn con làm gì? Con dẫn người đến Ngưu Bối thôn, nói thẳng với Lâm Bảo Bảo, nếu hắn đồng ý liên minh với phủ Ngư Thành thì mọi chuyện đều dễ nói, nếu hắn từ chối thì nói cho hắn biết, ta biết rõ tất cả những gì hắn làm trong thời gian qua, sẽ báo cáo lên Lâm gia, để hắn tự lựa chọn. Khâu Quang Nhật hoàn toàn làm theo kế sách của Thường Ngộ Phong, dùng chuyện này để uy hiếp Lâm Bảo Bảo, mục đích là muốn trói chặt Lâm Bảo Bảo với mình. Chỉ có như vậy, Khâu Quang Nhật mới có thể hóa giải nguy cơ từ Thôi Minh Sung. Khâu Dịch đã hiểu rõ mọi chuyện, nhưng muốn Lâm Bảo Bảo nhượng bộ không phải chuyện dễ, nhất là khi hiện tại quyền chủ động đang nằm trong tay Lâm Bảo Bảo. Nếu con thuyết phục được Lâm Bảo Bảo thì sao? Chỉ cần con khiến Lâm Bảo Bảo thỏa hiệp, ta sẽ cho con làm tổng quản binh mã, sau này ta sẽ không hạn chế hành động của con nữa, con muốn làm gì thì làm. Khâu Quang Nhật đưa ra quyết định này tất nhiên là đã suy tính kỹ lưỡng, hắn cố tình giao quyền, muốn con trai dần dần nắm quyền kiểm soát, đến lúc mọi chuyện vượt khỏi tầm kiểm soát, người gặp xui xẻo cũng không phải hắn. Thường Ngộ Phong và Ngụy Đức đều hiểu rõ điều này, đây cũng là kết quả mà ba người bọn họ đã bàn bạc từ trước khi Khâu Dịch đến, chỉ chờ Khâu Dịch sập bẫy. Khâu Dịch suy đi tính lại, cuối cùng gật đầu, được, nói là làm, cho dù cha hắn có đào hố, hắn cũng phải nhảy vào, nếu không, muốn có được quyền lực từ lão già này là điều không thể. Sau đó, Khâu Dịch xoay người rời đi, tên lính canh vẫn luôn đứng đợi bên ngoài Bạch Hổ Đường liền đi theo. Hắn đã nghe được cuộc đối thoại bên trong, vội vàng nhắc nhở, đại công tử, phủ Doãn đại nhân không có ý tốt, ngài phải cẩn thận đừng để mắc bẫy. Khâu Dịch mặt lạnh tanh, bước nhanh ra khỏi phủ, nói, ta biết, nhưng đây là cơ hội cuối cùng của ta sẽ không bỏ lỡ. Hơn nữa, trên có chính sách, dưới có đối sách, cha ta muốn vẹn cả đôi đường, vừa hãm hại ta, vừa khống chế Lâm Bảo Bảo, nhưng không dễ dàng như vậy đâu. Khâu Dịch đã có tính toán của riêng mình, đã muốn lật bài ngửa với Lâm Bảo Bảo, hắn sẽ chơi một vố lớn hơn. Ở một nơi khác, Lâm Bảo Bảo vẫn chưa biết những biến động lớn xảy ra ở phủ Ngư Thành hôm nay. Lúc này, anh đang tiếp đón hai vị tiểu thư khuê các đến từ Tôn gia và Vương gia của Ngư Thành. Từ sau lần Lâm Bảo Bảo nhờ Mã Kế tặng Tôn Tuyết Mông và Vương Tư Ý hai lọ nước hoa lan, anh đã kết giao được với hai người đẹp này. Ban đầu, sau khi làm xong chân giả cho A Tam, Lâm Bảo Bảo định kiên nhẫn chờ tin tức từ phủ Ngư Thành và chờ Giang Khôn trà trộn vào Đào Nguyên Trấn gửi quà ra mắt, nhưng không ngờ hai vị tiểu thư này lại đích thân đến tận cửa. Lâm Bảo Bảo dùng ngoại giao nước hoa vất vả lắm mới kết giao được với hai gia tộc có ảnh hưởng lớn ở Ngư Thành, nên đương nhiên không thể lơ là. Tại chính sảnh, Lâm Bảo Bảo nhìn hai cô gái, cười nói, hai vị tiểu thư đến chơi sao không báo trước, để ta còn chuẩn bị. Cần chuẩn bị gì chứ? Chúng ta đến đây với tư cách cá nhân, là bạn bè, không cần câu nệ lễ nghi. Vương Tư Ý mỉm cười, cô đã biết chuyện Lâm Bảo Bảo được thăng chức lên làm viên ngoại lang lục phẩm của phủ nội vụ, nên càng thêm kính trọng, coi anh như người cùng đẳng cấp, chứ không còn thái độ kiêu ngạo như lần trước. Đúng vậy, Lâm viên ngoại giờ đã là quan lục phẩm rồi, lời hứa lần trước với tiểu nữ còn tính không? Tôn Tuyết Mông quan tâm nhất vẫn là chuyện Lâm Bảo Bảo hứa làm nước hoa riêng cho cô. Bên cạnh, Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh đều trừng mắt nhìn, vẻ mặt không vui. Việc Lâm Bảo Bảo kết giao với hai cô gái xinh đẹp không thua kém gì họ ở phủ nội vụ khiến hai nàng cảm thấy bị đe dọa, lại nghe Tôn Tuyết Mông nói những lời ẩn ý, càng khiến hai nàng khó chịu. Sự thật chứng minh, giữa nam và nữ, dục vọng chiếm hữu của phụ nữ mạnh hơn đàn ông rất nhiều, đặc biệt là khi Lâm Bảo Bảo lại ưu tú như vậy, chắc chắn sẽ thu hút rất nhiều cô gái xinh đẹp, có điều kiện tốt hơn. Lâm Bảo Bảo cảm nhận được ánh mắt đầy áp lực từ hai vị phu nhân, ho khan một tiếng, Tôn tiểu thư, đừng nói chuyện ẩn ý như vậy, ta chỉ là hứa làm nước hoa riêng cho cô thôi mà, nói thẳng ra có phải tốt hơn không? Tôn Tuyết Mông và Vương Tư Ý cười khúc khích, đồng thời nhìn sang Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh, người ta nói ba người phụ nữ thành một cái chợ, giờ đây là bốn người, ánh mắt chạm nhau tóe lửa, khiến Lâm Bảo Bảo cũng cảm thấy hơi áp lực. Lúc này, Vãn Thanh lên tiếng, hai vị tiểu thư, dù sao cũng chỉ là khách hàng của tướng công ta thôi, đã là khách thì phải giữ lễ độ, nếu không, chẳng phải làm ô danh gia tộc của mình sao? Vãn Thanh quả không hổ danh là cựu mưu sĩ của quốc sự viện, khi cảm thấy bị đe dọa, lời nói liền trở nên sắc bén, tuy không nói một lời tục tĩu nào, nhưng lại khiến hai cô gái kia như thể không biết liêm sỉ. Nhưng thực ra nàng nói cũng không sai,
Trong xã hội phong kiến, con gái chưa chồng không thể tùy tiện ra ngoài, nhất là đến nhà đàn ông. Hơn nữa Lâm Bảo Bảo lại là người đã có vợ, thêm vào đó, hai cô gái này đều xuất thân từ gia tộc quyền thế, càng phải chú ý đến những chi tiết này. Vương Tư Ý cũng không chịu thua, lạnh lùng nói, đã nghe nói Lâm viên ngoại có 3 vị phu nhân xinh đẹp, hôm nay gặp quả nhiên danh bất hư truyền, nhưng nghe nói, vị nhị phu nhân này từng bị kết tội mưu phản, hiện tại vẫn đang chịu tội, vậy mà còn dám dạy dỗ chúng ta. Lâm Bảo Bảo thầm kêu không ổn, thấy tình hình sắp vượt khỏi tầm kiểm soát, nếu anh không lên tiếng, không biết lát nữa họ còn nói ra những lời gì khó nghe hơn. Thiển Nguyệt, Vãn Thanh, hai nàng lui xuống trước đi, ta có chút chuyện muốn nói với hai vị tiểu thư. Lâm Thiển Nguyệt tức giận đứng dậy bỏ đi, Vãn Thanh liền giữ nàng lại, hỏi, tướng công, có chuyện gì không thể nói trước mặt thiếp và đại phu nhân? Chẳng lẽ tướng công nhìn chúng hai người phụ nữ này rồi? Tuy ở thế giới này, đàn ông tam thế tứ thiếp là chuyện bình thường, nhưng Vãn Thanh vẫn cảm thấy khó chịu, có cảm giác mới hơn thì bỏ cũ hơn. Lâm Bảo Bảo cau mày, nàng nói linh tinh gì vậy? Lúc này, Tôn Tuyết Mông nhân cơ hội nói móc, Lâm viên ngoại, ngài cũng là quan lục phẩm của Ngư Thành rồi, sao lại không quản được vợ mình? Lần trước, Lâm viên ngoại đã để lại cho ta ấn tượng rất sâu sắc đấy. Lời này thật sự chói tai, không chỉ Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh tức giận, mà cả Lâm Bảo Bảo cũng khó chịu, nhưng anh vẫn cần đến Tôn gia, muốn có được giấy phép hành nghề thì phải nhờ đến Tôn gia. Tuy nhiên, Lâm Bảo Bảo đã nghĩ kỹ, cứ để cô nàng này đắc ý một thời gian, rồi sẽ có ngày cô ta phải cúi đầu xin lỗi. Lâm Bảo Bảo có tham vọng rất lớn, ngay cả phủ Ngư Thành anh cũng không để vào mắt, huống hồ là một gia tộc làm nghề y nho nhỏ. Hai nàng còn không lui xuống. Giọng Lâm Bảo Bảo dần lạnh xuống. Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh thấy vậy, đành phải tức tối bỏ đi. Lâm Bảo Bảo cũng thầm thở phào, may mà Uyển Uyển còn đang ngủ, nếu hôm nay cô nàng gặp hai vị tiểu thư này, chắc chắn sẽ là gặp nhau tay đôi. Lúc này, Vương Tư Ý cũng nhận ra mình hơi quá lời. Hôm nay họ đến đây không phải để gây chuyện, mà là muốn kết giao với Lâm Bảo Bảo. Mấy hôm nay, ở nhà họ đã âm thầm điều tra về Lâm Bảo Bảo, biết anh là nhân vật mới nổi ở Ngư Thành, được Khâu Quang Nhật trọng dụng, thậm chí nghe nói còn có quan hệ tốt với Khâm Sai đại thần do triều đình phái xuống. Việc vừa rồi tranh giành với hai vị phu nhân của Lâm Bảo Bảo không phải xuất phát từ bản tâm, mà là do sự cạnh tranh giữa phụ nữ với nhau. Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông nhìn nhau, rồi nói, Lâm công tử đừng trách, chúng ta không có ác ý. Lâm Bảo Bảo lập tức tươi cười trở lại, dù khó chịu, anh cũng chỉ có thể giữ trong lòng, hiện tại không thể đắc tội với hai người họ. Không sao, hai vị nói đúng, là ta không quản giáo vợ mình tốt, thôi, không nói chuyện đó nữa. Hai vị tiểu thư đến đây có việc gì? Tôn Tuyết Mông cười khúc khích, Lâm viên ngoại, chúng ta mang đến tin tốt cho ngài có muốn nghe không? Lâm Bảo Bảo mỉm cười, tin tốt đương nhiên phải nghe, nhưng ta và hai vị tiểu thư chưa thân thiết lắm. Tin tốt của hai vị, chẳng lẽ muốn ta phải trả giá gì sao? Không cần trả giá, chúng ta hoàn toàn tự nguyện giúp Lâm viên ngoại. Tôn Tuyết Mông cười rất xinh, khí chất hơn người. Vương Tư Ý liền nói, hôm qua chúng ta đã chia sẻ nước hoa lan của Lâm viên ngoại cho các bằng hữu khác, mọi người đều rất thích, nên muốn mua. Lâm Bảo Bảo gật đầu, đây đúng là tin tốt, nhưng nếu ta trực tiếp bán cho hai vị tiểu thư thì không đúng quy củ, hai vị cứ làm theo trình tự, đến tìm Mã tổng quản đặt hàng đi. Anh cũng không ngốc, càng không vì chút lợi nhỏ mà đắc tội với Mã kế. Nếu anh trực tiếp bỏ qua Mã kế để giao dịch với khách hàng, chắc chắn sẽ khiến Mã kế khó chịu, thậm chí lần sau anh muốn gặp khách hàng, Mã kế cũng sẽ từ chối. Tôn Tuyết Mông nũng nịu, Lâm viên ngoại, chúng ta đã đến tận đây rồi, ngài cứ bán trực tiếp cho chúng ta đi, như vậy chúng ta còn tiết kiệm được chút bạc. Hai cô nàng cũng không ngốc, biết Mã kế chỉ là trung gian kiếm lời. Hơn nữa, Tôn Tuyết Mông còn có một ý đồ nhỏ, đó là muốn làm cò giống như Mã kế. Lâm Bảo Bảo dứt khoát từ chối, điều này là không thể. Hơn nữa, cho dù ta đồng ý cũng vô ích, như bối thôn không trồng lan. Hai lọ nước hoa lần trước là do Mã tổng quản tặng. Tôn Tuyết Mông còn muốn nói gì đó, nhưng bị Vương Tư Ý ngăn lại. Lâm Bảo Bảo thấy vậy, cuối cùng cũng biết, trong hai người này, Vương Tư Ý mới là người khôn ngoan hơn, còn Tôn Tuyết Mông hơi ngốc nghếch, nói năng không suy nghĩ. Lâm viên ngoại, chúng ta có thể thương lượng mà, ngài xem có thể giúp đỡ chút nào không? Nói rồi, Vương Tư Ý lấy ra một xấp ngân phiếu từ trong ngực. Lâm Bảo Bảo liếc nhìn, ít nhất cũng phải 1.000 lượng. Đối với anh bây giờ, 1.000 lượng không phải là số tiền lớn, nhưng cũng không phải là nhỏ. Ít nhất chứng tỏ hai cô gái này đến đây với thành ý. Nhưng Lâm Bảo Bảo vẫn không dễ dàng để họ chen chân vào. Vương tiểu thư không cần phải vậy, ta tuy thích tiền, nhưng cũng phải làm ăn đàng hoàng. Nếu không giữ chữ tín, không có quy củ, hôm nay ta đồng ý với hai vị, ngày mai cũng có thể đồng ý với người khác. Chẳng lẽ ta phải nói thẳng ra như vậy sao? Vương Tư Ý cười khổ, gật đầu. Vâng, đã Lâm viên ngoại nói vậy, chúng ta cũng không ép, nhưng ngài cũng không thể để chúng ta tay trắng ra về chứ. Lâm Bảo Bảo rót trà cho hai người, nói, vừa rồi nghe hai vị tiểu thư nói, hình như là muốn kiếm tiền phải không? Đúng là có ý này, nhưng tiếc là hoa rơi hữu ý, nước chảy vô tình. Vương Tư Ý nói với vẻ mặt u oán, kết hợp với dung mạo khuynh quốc khuynh thành của cô,
sức sát thương đối với đàn ông bình thường là rất lớn. Lâm Bảo Bảo ho khan một tiếng, thầm mắng sức quyến rũ chớt người này. Vậy thì thế này, ta đang có một dự án kiếm tiền khác, không biết hai vị tiểu thư có hứng thú không? Lâm Bảo Bảo không thể vì kiếm tiền mà phá vỡ quy tắc, đắc tội với Mã Kế, nhưng anh có thể linh hoạt. Đã hai cô gái này muốn kiếm tiền, anh có rất nhiều dự án. Mắt Vương Tư Ý sáng lên, Lâm Viên Ngoại cứ nói. Lâm Bảo Bảo quay sang nhìn Tôn Tuyết Mông, chuyện ta muốn xin Tôn tiểu thư giúp đỡ để có được giấy phép hành nghề, chính là mấu chốt của dự án kiếm tiền này. Nếu Tôn tiểu thư bằng lòng giúp ta, cơ hội kiếm tiền lớn còn ở phía sau. Anh rất giỏi dụ dỗ người khác, tiền bạc, dù ở thời đại nào, đối với ai cũng đều có sức hấp dẫn rất lớn, dù là người nghèo hay giàu sang quyền quý, đều không thể thoát khỏi cám dỗ của đồng tiền. Vì vậy, Lâm Bảo Bảo không lo không ai mắc câu. Tôn Tuyết Mông cười khúc khích, biết ngay là Lâm Viên Ngoại đang chờ ta. Được rồi, Lâm Viên Ngoại nói cụ thể xem sao. Thế này, ta có một phương thuốc chuyên dành cho nam giới. Một người đàn ông như Lâm Bảo Bảo lại bàn luận chuyện này với hai cô gái trẻ, trông thật kỳ quặc. Mặc dù hai cô gái đều là người có nhiều tâm cơ, nhưng vừa nghe nói là thuốc dành cho nam giới, ngay lập tức hai cô gái hiểu ra, mặt đỏ bừng. Tôn Tuyết Mông tuy nghe chăm chú, nhưng phản ứng lại mạnh nhất. Cô đứng phất dậy, xấu hổ nói: Lâm Viên Ngoại, ngài cố ý trêu chọc chúng ta phải không? Nói chuyện này với hai cô gái chưa chồng, chẳng khác nào giở trò lưu manh giữa thanh thiên bạch nhật. Ngay cả Vương Tư Ý vốn lý trí cũng hơi đỏ mặt. Lâm Bảo Bảo đảo mắt, cũng nhận ra mình hơi đường đột, nhưng giờ hối hận cũng đã muộn, chỉ còn cách nói: hai vị nghe ta nói hết rồi hãy nổi giận, được không? Được rồi, Tư Ý tỷ, cứ nghe hắn nói hết đã, ta cũng muốn xem hắn có thể nói ra trò trống gì. Tôn gia vốn mở tiệm thuốc, những loại thuốc bổ thận tráng dương cho nam giới đương nhiên cũng có, chẳng có gì lạ. Hơn nữa, hiệu quả cũng không rõ rệt, cần phải dùng lâu dài mới có chút cải thiện. Những kiến thức cơ bản này Tôn Tuyết Mông đều biết. Vì vậy, khi Lâm Bảo Bảo vừa đề cập đến việc chế tạo thuốc tráng dương, cô liền mất hứng thú. Vương Tư Ý cũng gật đầu. Nhà cô không kinh doanh thuốc men, cô cũng không hiểu về dược lý. Tuy Tôn Tuyết Mông thường kể cho cô nghe một số kiến thức về thuốc, nhưng cô chưa bao giờ để tâm. Lâm Bảo Bảo nói: ta biết Tôn tiểu thư xuất thân từ gia đình bán thuốc, chắc chắn rất am hiểu về thuốc bổ thận tráng dương. Ta nói chuyện thuốc trước mặt Tôn tiểu thư, đúng là múa rìu qua mắt thợ. Hừ, Lâm Viên Ngoại cũng biết điều đó sao? Tôn Tuyết Mông hất mặt lên, tỏ vẻ kiêu ngạo. Lâm Bảo Bảo tiếp tục: nhưng không có gì là tuyệt đối. Trong Đại Đoan Thần triều này, Bách Thảo Đường có hàng ngàn chi nhánh, chẳng lẽ tất cả dược sư đều là cao thủ y thuật? Ta thấy cũng chưa chắc. Ý của Lâm Viên Ngoại là đang châm chọc y thuật của Tôn gia ta sao? Tôn Tuyết Mông cau mày, vẻ mặt không vui. Đương nhiên không phải, ta chỉ nói sự thật, không có ý châm chọc Tôn gia. Được, đã Lâm Viên Ngoại tự tin như vậy, ta muốn xem thử phương thuốc tráng dương của ngài có tác dụng gì. Tôn Tuyết Mông tức giận đến hồ đồ, lại nói ra những lời táo bạo như vậy với một người đàn ông. Vương Tư Ý bên cạnh cũng ngạc nhiên, vội vàng huých cô một cái. Tôn Tuyết Mông lúc này mới sực tỉnh, mặt đỏ lên, nói: ý ta là Lâm Viên Ngoại có thể pha thuốc ngay tại đây, ta mang về cho người thử là biết. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, lấy ra một viên thuốc từ trong ngực. Vừa hay ta có một viên, ta đặt tên cho nó là Đại Lực Hoàn. Cái tên này vừa oai phong lại hùng dũng, là anh vắt óc suy nghĩ mới đặt được. Viên Đại Lực Hoàn này được anh bào chế từ những loại thảo dược đã được chứng minh là có tác dụng bổ thận tráng dương ở kiếp trước. Đối với Lâm Bảo Bảo, việc pha chế thuốc cũng giống như làm thí nghiệm hóa học, đều là kết hợp nhiều nguyên liệu khác nhau để tạo thành hỗn hợp mới, hình thành dược lý mới. Tôn Tuyết Mông đưa tay ra nhận lấy viên thuốc, nhìn viên thuốc nhỏ xíu, chế nhạo: viên thuốc này chỉ lớn hơn hạt dưa hấu một chút, có tác dụng gì chứ? Tôn tiểu thư, ta biết bây giờ nói gì cô cũng không tin. Không phải cô nói muốn mang về cho người thử sao? Chúng ta cứ dùng sự thật để chứng minh. Nếu hiệu quả làm Tôn gia hài lòng, chúng ta sẽ bàn bạc kỹ hơn, được chứ? Thấy Lâm Bảo Bảo tự tin như vậy, Tôn Tuyết Mông cũng hơi do dự, nhưng nhớ lại lần trước vì không tin Lâm Bảo Bảo mà mất mặt, cô liền quyết định: được, nhất ngôn ký xuất, nếu viên thuốc này thật sự hiệu nghiệm như lời ngài nói, ta nhất định sẽ giúp ngài có được giấy phép hành nghề. Lâm Bảo Bảo hài lòng gật đầu. Lúc này, Vương Tư Ý nhỏ giọng nói: Tuyết Mông, đừng quên mục đích chúng ta đến đây. Tôn Tuyết Mông lúc này mới nhớ ra, vội vàng lấy ra một túi vải, nói: Lâm Viên Ngoại, ngài đã hứa làm nước hoa riêng cho ta, vậy thì phải giữ lời. Trong túi này là Long Tiên Hương ta sưu tầm được, rất quý hiếm, muốn nhờ ngài chế thành nước hoa, được chứ? Lâm Bảo Bảo nhận lấy túi vải, chỉ cần mở một góc nhỏ cũng đã ngửi thấy mùi thơm nồng nặc. Ai cũng biết, Long Tiên Hương chính là phân của cá nhà Táng, chứa nhiều chất đặc biệt, sau khi ngâm trong nước biển sẽ dần dần biến thành Long Tiên Hương, quả thực rất quý hiếm. Sau khi kiểm tra, Lâm Bảo Bảo mỉm cười: được, ta đồng ý, nhưng cô phải đợi vài ngày, làm nước hoa không thể xong ngay được. Không sao, vừa hay ta về cho người thử thuốc, lần sau ta và Tư Ý tỷ đến, chúng ta sẽ bàn bạc cụ thể. Lâm Bảo Bảo hài lòng gật đầu, nhưng đúng lúc này, Trịnh Hữu Lực bước vào, vẻ mặt hớn hở nhìn Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo nhíu mày: Trịnh thống lĩnh, có chuyện gì sao? Công tử,
có việc cần báo cáo với ngài. Trước mặt người ngoài, hắn không tiện nói rõ. Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông nhìn nhau, rồi đứng dậy. Lâm viên ngoại, cũng muộn rồi, chúng ta xin phép về trước. Lâm Bảo Bảo nói, hai vị đã đến rồi sao không ở lại dùng bữa? Chưa đợi hai cô gái trả lời, Lâm Bảo Bảo lại nói với Trịnh Hữu Lực, Trịnh thống lĩnh, hai vị tiểu thư này là bạn của ta, không phải người ngoài, có chuyện gì cứ nói. Trịnh Hữu Lực lúc này mới nói, công tử, Khâu Dịch đến rồi, còn dẫn theo không ít quan binh, hiện đang giằng co với người của chúng ta ở đầu làng. Vừa nghe đến Khâu Dịch, Lâm Bảo Bảo liền hiểu ra mọi chuyện. Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông cũng cau mày, họ biết Khâu Dịch, nhưng đều rất ghét hắn. Khâu Dịch trong mắt mọi người ở Ngư Thành là kẻ ăn chơi trác táng, ỷ thế hiếp người, đặc biệt là vài tháng trước, khi chưa bị giam vào đại lao, Khâu Dịch còn từng trêu ghẹo Tôn Tuyết Mông. Vương Tư Ý vội vàng nói, đa tạ ý tốt của Lâm viên ngoại, nhưng chúng ta không dùng bữa đâu. Hơn nữa, Khâu công tử đến tìm Lâm viên ngoại chắc chắn là có việc quan trọng. Chúng ta là phận nữ nhi, không tiện gặp mặt. Lâm Bảo Bảo chỉ còn cách cười gật đầu. Vậy thật đáng tiếc, chúng ta còn nhiều cơ hội gặp lại mà. Để ta tiễn hai vị tiểu thư. Nói rồi, anh đứng dậy làm động tác mời. Hai cô gái vui vẻ ra về. Thực ra, Lâm Bảo Bảo cũng chỉ khách sáo, không định giữ họ lại ăn cơm thật. Hơn nữa, Lâm Thiển Nguyệt đang giận, chắc cũng không nấu nướng gì. Nhưng vì Khâu Dịch đã đến, Lâm Bảo Bảo nhất định không thể để hai người họ rời đi dễ dàng như vậy. Anh biết rõ, bên Khâu Quang Nhật ám sát Khâm Sai thất bại, Khâu Dịch liền được thả ra và chạy đến đây, 89/10 là đến hỏi tội. Vì vậy, giữ hai cô gái này lại sẽ có lợi cho anh. Cả nhóm ra khỏi nhà, đi theo con đường nhỏ trong làng đến đầu làng. Từ xa đã nghe thấy tiếng la hét ồn ào. Đội tử sĩ do Lâm Bảo Bảo huấn luyện, sau gần 1 năm khổ luyện, đã có chút thực lực, ai nấy đều dũng mãnh thiện chiến, cũng mong có một trận chiến để kiểm chứng thành quả huấn luyện. Còn quan binh do Khâu Dịch dẫn đến, vốn là đến để đàm phán, nhưng vì muốn giành lợi thế trong cuộc đàm phán sắp tới, nên ai nấy đều nóng nảy. Hai bên gặp nhau như đổ thêm dầu vào lửa, lập tức sôi sục lên. Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông cũng bị trận thế này dọa sợ, lo lắng bị liên lũ. Trong lòng hai cô, Ngưu Bối thôn vốn là vùng đất nghèo nàn lạc hậu, chuyện gì xảy ra cũng không lạ. Nếu không phải vì Lâm Bảo Bảo, họ cũng không dám đến đây. Lúc này, Lâm Bảo Bảo đi đến đầu làng, quát lớn, dừng tay. Hai bên đang xô sát lập tức dừng lại. Khâu Dịch vẫn luôn ngồi trên lưng ngựa xem kịch, lúc này nhìn thấy Lâm Bảo Bảo, liền nở nụ cười đầy ẩn ý. Lâm Bảo Bảo không hề sợ hãi đám quan binh này, tiến thẳng về phía Khâu Dịch. Quanh đó, đám quan binh tự động tách ra nhường đường. Lâm Bảo Bảo chắp tay, Khâu công tử giá lâm, sao lại nổi giận như vậy? Khâu Dịch hừ lạnh, Lâm Bảo Bảo, à không, giờ phải gọi là Lâm viên ngoại mới đúng. Là ta nóng nảy, hay là quan uy của Lâm viên ngoại lớn hơn? Mới làm viên ngoại lang được mấy ngày mà đã nuôi được cả đám binh mã này. Ngươi muốn làm gì? Muốn tạo phản sao? Khâu Dịch rất hung hăng, một câu nói đã đẩy Lâm Bảo Bảo vào thế bất lợi. Quanh đó, đám tử sĩ đều giận dữ trừng mắt, tay nắm chặt binh khí, chỉ cần Lâm Bảo Bảo ra lệnh, họ sẽ xông lên tiêu diệt đám người này. Nhưng Lâm Bảo Bảo không những không tức giận, mà còn cười tươi rói. Khâu công tử nói đùa rồi, ta chỉ là may mắn được phủ Doãn đại nhân đề bạt, làm viên ngoại lang này thật sự hơi quá sức. Hay là Khâu công tử nói với đại nhân, cách chức ta luôn đi. Thực lòng mà nói, Lâm Bảo Bảo cũng không muốn làm viên ngoại lang, nhất là không muốn bị Khâu Quang Nhật khống chế. Nếu Khâu Dịch giúp anh chuyện này, anh chắc chắn sẽ mừng rơn. Bớt nói nhảm, ta đến đây là phụng mệnh phủ Doãn đại nhân, ngươi là viên ngoại lang phủ nội vụ, lại chào đón ta như vậy sao? Ngươi cố tình gây sự phải không? Lâm Bảo Bảo biết rõ Khâu Dịch hôm nay đến đây là để gây chuyện, nhưng dù thế nào, anh cũng không thể mắc bẫy, càng không thể chọc giận hắn. Lâm Bảo Bảo nhìn đám tử sĩ xung quanh, quát, Trịnh thống lĩnh. Trịnh Hữu Lực vội vàng chạy đến, quỳ một gối xuống, có thuộc hạ, ngươi thật to gan, biết rõ Khâu công tử là bạn của ta, mà lại chào đón như vậy, ngươi cố tình gây sự phải không? Vốn là Khâu Dịch chất vấn Lâm Bảo Bảo, nhưng lại bị Lâm Bảo Bảo khéo léo đẩy sang cho Trịnh Hữu Lực. Trịnh Hữu Lực lúng túng, nhưng thấy ánh mắt của Lâm Bảo Bảo, liền hiểu ý, vội vàng nói, công tử dạy phải, là lỗi của thuộc hạ. Lâm Bảo Bảo thầm khen Trịnh Hữu Lực phản ứng nhanh, nói tiếp, vậy còn không mau xin lỗi Khâu công tử. Trịnh Hữu Lực liền quay sang quỳ xuống trước Khâu Dịch, Khâu công tử bớt giận, là thuộc hạ chỉ huy không tốt mới gây ra hiểu lầm này. Khâu công tử muốn trách thì trách thuộc hạ, đừng trách công tử của ta. Khâu Dịch thầm mắng Lâm Bảo Bảo gian xảo, nhưng sự đã rồi, hắn cũng chỉ còn cách ngậm bồ hòn làm ngọt, vốn cũng không phải chuyện gì to tát, hắn chỉ muốn kiếm cớ ra oai với Lâm Bảo Bảo, nhưng Lâm Bảo Bảo lại quá trơn tru, như cá trạch trong bùn, không cách nào nắm bắt được. Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông đứng xem nãy giờ, đều thầm khen ngợi Lâm Bảo Bảo bề ngoài như đang nhún nhường trước Khâu Dịch, nhưng thực chất không phải vậy. Thủ đoạn khéo léo này khiến Khâu Dịch tức nghẹn họng mà không thể trút ra được. Đồng thời, địa vị của Lâm Bảo Bảo trong lòng hai cô gái bắt đầu tăng lên chóng mặt, nhất là Vương Tư Ý là người của Vương gia. Cô biết rõ Khâu Dịch vẫn luôn nhòm ngó binh quyền của Vương gia ở Ngư Thành, vì vậy cô rất vui khi thấy Lâm Bảo Bảo chiếm ưu thế. Khâu Dịch hừ lạnh, thôi được rồi,
Ta đến đây là muốn bàn chuyện quan trọng với Lâm viên ngoại, chứ không phải đến cãi nhau. Lâm Bảo Bảo lúc này mới làm động tác mời. Khâu công tử, mời vào. Khâu Dịch xuống ngựa, vênh váo bước vào. Khi đi ngang qua Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông, hắn dừng lại, cười nói: Lâm viên ngoại thật đào hoa, ta nhớ ngươi đã có 3 vị phu nhân xinh đẹp rồi, sao mới lên chức đã có mỹ nhân Ngư Thành theo đuổi? Lâm Bảo Bảo cười gượng: Khâu công tử nói đùa rồi, Vương tiểu thư và Tôn tiểu thư chỉ là khách hàng của ta thôi, ngươi chắc cũng biết, ta vẫn luôn bán nước hoa ở Ngư Thành. Khâu Dịch lúc này mới chợt nhớ ra, nói tiếp: Tư Ý, Tuyết Mông, chẳng lẽ vì ta đến mà hai người vội vàng bỏ đi sao? Nói rồi, Khâu Dịch đưa tay sàm sỡ cằm Tôn Tuyết Mông. Hành động trêu ghẹo này đối với những cô gái chưa chồng như họ là một sự sỉ nhục lớn, nếu bị người ngoài biết được, còn ai dám cưới họ nữa. Tôn Tuyết Mông rõ ràng sợ Khâu Dịch, không còn vẻ sắc sảo như khi nói chuyện với Lâm Bảo Bảo, vội vàng lùi lại. Vương Tư Ý ôm lấy cô, cau mày: Khâu Dịch, ngươi biết mình đang làm gì không? Không sợ phủ Doãn đại nhân trừng phạt sao? Hừ, cha ta bây giờ không rảnh quản những chuyện nhỏ nhặt này. Nói xong, Khâu Dịch quay sang nhìn Lâm Bảo Bảo: Lâm viên ngoại, hai người phụ nữ này, ta giữ lại, không cho họ rời đi. Nói rồi, Khâu Dịch khoanh tay bước vào làng. Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông đều tái mặt, nhìn Lâm Bảo Bảo: Lâm viên ngoại, chẳng lẽ ngài thật sự nghe theo hắn sao? Lâm Bảo Bảo cười ẩn ý: Hai vị tiểu thư, hai người tin tưởng Lâm Bảo Bảo này sao? Hai cô gái nhìn nhau, rồi nói: Đương nhiên, nếu không tin tưởng nhân phẩm của Lâm viên ngoại, chúng ta đã không dám một mình đến Ngưu Bối thôn. Lâm Bảo Bảo gật đầu: Tốt, vậy thì mời vào, hai người cứ yên tâm làm khán giả, xem ta đối phó với hắn như thế nào. Nói xong, Lâm Bảo Bảo quay người đuổi theo Khâu Dịch. Anh không biết rằng, câu nói vô tình này lại khiến hai cô gái cảm thấy an toàn vô cùng. Tôn Tuyết Mông nhỏ giọng nói: Tư Ý tỷ, Lâm công tử này hình như rất lợi hại, đừng nói bậy, phải gọi là Lâm viên ngoại. Nhưng ngươi nói đúng, xem ra Mã tổng quản không hề nói dối, Lâm viên ngoại thật sự là người đáng tin cậy. Tuy vừa rồi hai người nói chuyện rất vui vẻ, coi Lâm Bảo Bảo như bạn bè, nhưng khi gặp phải kẻ vô lại như Khâu Dịch, họ lại chẳng biết làm gì. Đúng như Lâm Bảo Bảo nói, nếu bây giờ họ rời khỏi Ngưu Bối thôn, chắc chắn sẽ bị đám người của Khâu Dịch bắt giữ. Khâu Dịch là con trai của phủ Doãn, cho dù quan hệ cha con bất hòa, nhưng người dưới vẫn không dám đắc tội. Nếu họ bị Khâu Dịch chiếm tiện nghi, gia tộc của họ vì muốn giữ thể diện và địa vị, cũng sẽ không truy cứu. Cuối cùng, người chịu thiệt vẫn là họ. Khi hai cô gái quay lại chính sảnh nhà Lâm Bảo Bảo, họ thấy Lâm Bảo Bảo và Khâu Dịch đang ngồi trên ghế thái sư, giữa bàn là một ấm trà đang bốc khói nghi ngút. Lâm Bảo Bảo tự mình rót trà cho Khâu Dịch, cười nói: Ta vẫn chưa chúc mừng Khâu công tử được tự do. Nào, chúng ta lấy trà thay rượu. Khâu Dịch cũng nâng chén trà lên, nhưng không vội uống, mà đưa lên mũi ngửi hương thơm của trà, nói: Lâm viên ngoại nói đúng, nhưng ta còn phải cảm ơn ngươi mới phải. Nếu không có ngươi, ta có lẽ vẫn còn bị giam trong đại lao, không thấy ánh mặt trời. Lời này nói ra thật chua chát, đến kẻ ngốc cũng nghe ra ý tứ trong đó. Trịnh Hữu Lực vẫn luôn đứng sau Lâm Bảo Bảo, như một vệ sĩ trung thành. Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông cũng nhíu mày, họ không biết chuyện gì đã xảy ra, càng không hiểu việc Khâu Dịch bị giam trong đại lao có liên quan gì đến Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo ngừng một lát, rồi mỉm cười: Ta sao lại không hiểu ý của Khâu công tử? Khâu Dịch nghiêng người về phía trước: Lâm viên ngoại thật sự không biết, hay là giả vờ không biết? Chuyện lớn như vậy xảy ra hôm nay, ngươi mà không biết thì thật là lạ. Lúc này, Trịnh Hữu Lực cau mày: Khâu công tử, tốt nhất ngươi nên tôn trọng công tử của ta một chút. Hiện tại ngài ấy cũng là quan viên của phủ Ngư Thành, ngươi đừng có nói bóng nói gió. Khâu Dịch chỉ cười lạnh, tự rót trà uống, cũng không tức giận. Lâm Bảo Bảo liếc mắt nhìn Trịnh Hữu Lực: Trịnh thống lĩnh, ta đang nói chuyện với Khâu công tử, khi nào đến lượt ngươi xen vào? Công tử dạy phải. Trịnh Hữu Lực lập tức cúi đầu im lặng. Lâm Bảo Bảo nói: Khâu công tử, ta thật sự không biết, xin hãy nói rõ. Không biết. Lâm Bảo Bảo, ta đến đây hôm nay không chỉ để uống trà. Trước khi đến, cha ta đã dặn, nếu ngươi không thừa nhận, thì cứ nói thẳng ra. Vậy ngươi muốn tiếp tục nói chuyện hòa nhã, hay là đổi cách khác? Ánh mắt Khâu Dịch lộ rõ vẻ đe dọa, bầu không khí trong sảnh lập tức trở nên ngột ngạt, khiến Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông toát mồ hôi lạnh. Họ đã nghe ra, hình như Lâm Bảo Bảo đã làm điều gì có lỗi với Khâu Quang Nhật, nên mới bị Khâu Dịch đến hỏi tội. Nụ cười trên mặt Lâm Bảo Bảo dần biến mất. Khâu công tử, nếu thật sự muốn vạch trần tất cả, thì chưa chắc hôm nay ai xui xẻo đâu. Ngươi đang đe dọa ta sao? Khâu Dịch vừa dứt lời, tên thị vệ phía sau liền rút súng trúc ra, chĩa vào đầu Lâm Bảo Bảo. Chỉ cần Khâu Dịch ra lệnh, hắn sẽ lập tức bóp cò. Hai cô gái giật mình hoảng sợ. Tuy nhiên, với địa vị của họ ở Ngư Thành, họ chưa từng tiếp xúc, cũng không biết súng trúc là gì, chỉ nghĩ đó là một loại ám khí. Đối mặt với họng súng đen ngòm, Lâm Bảo Bảo không hề sợ hãi, thản nhiên bưng chén trà lên, nói: Khâu công tử dùng thứ ta bán cho ngươi để đối phó với ta, không thấy buồn cười sao? Hơn nữa, cho dù ngươi dám nổ súng, ta đảm bảo ngươi cũng không thể sống sót ra khỏi Ngưu Bối thôn. Lời vừa dứt, tất cả mọi người đều biến sắc. Khâu Dịch bất an nhìn xung quanh,
phát hiện toàn bộ sảnh đường đều là người của Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo thấy vẻ mặt kinh hãi của hắn, cười nói, vì vậy, Khâu công tử nên hạ súng xuống. Chúng ta vẫn có thể nói chuyện tử tế, nếu muốn chơi trò tàn nhẫn, ngươi chưa chắc đã là đối thủ của ta. Lâm Bảo Bảo muốn nói, hiện tại anh có thể chưa đấu lại cha ngươi, nhưng đối phó với ngươi thì không thành vấn đề. Không phải Lâm Bảo Bảo không có khả năng giết Khâu Quang Nhật, mà là cái giá phải trả quá lớn. Quả nhiên, chỉ một câu nói của Lâm Bảo Bảo đã khiến Khâu Dịch chùn bước, hắn ra hiệu cho thuộc hạ, tên thuộc hạ liền cất súng trúc đi. Lâm Bảo Bảo, ngươi quả nhiên gan dạ, đến hôm nay ta mới hiểu, hóa ra ngươi vẫn luôn che giấu thực lực. Lần này, Khâu Dịch đã được chứng kiến sức mạnh của đội tử sĩ do Lâm Bảo Bảo huấn luyện. Vừa rồi ở đầu làng, nếu thật sự giao chiến, hắn chưa chắc đã là đối thủ. Lâm Bảo Bảo có thể bán súng trúc và thuốc súng cho họ, vậy thì chắc chắn người của anh cũng đã được trang bị đầy đủ. Hơn nữa số lượng thuốc súng có lẽ còn gấp mấy chục lần bên hắn. Nghĩ đến đây, Khâu Dịch không khỏi rùng mình. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, Khâu công tử quá khen, ta chưa bao giờ nghĩ đến chuyện hại người, nhưng cũng không muốn bị người khác hãm hại. Hơn nữa, Ngưu Bối thôn nằm ở vị trí đặc biệt, nếu không có chút năng lực tự vệ, làm sao có thể tồn tại? E rằng từ nửa năm trước đã bị bọn cướp xung quanh san bằng rồi. Khâu Dịch hừ lạnh, bảo bọn họ ra ngoài hết đi, ta có chuyện muốn nói riêng với ngươi. Hắn biết mình không phải đối thủ của Lâm Bảo Bảo, nên chỉ còn cách kiên nhẫn nói chuyện, nhưng những lời hắn sắp nói không chỉ là để hoàn thành nhiệm vụ cha giao, mà còn có ý đồ riêng của hắn, tuyệt đối không thể để người ngoài nghe thấy. Lâm Bảo Bảo gật đầu, Trịnh thống lĩnh, dẫn hai vị tiểu thư đi dạo xung quanh, nhớ kỹ, họ là khách của ta, không được xem nhẹ. Dạ, công tử. Trịnh Hữu Lực chắp tay lĩnh mệnh, nhưng trước khi đi, hắn đặt súng trúc trong tay lên bàn trước mặt Lâm Bảo Bảo. Ai cũng nhìn ra, Trịnh Hữu Lực không hề tin tưởng Khâu Dịch. Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông vội vàng đứng dậy, họ không ngờ hôm nay đến đây bàn chuyện làm ăn lại gặp phải chuyện này, cũng khiến họ nhận ra thực lực của Lâm Bảo Bảo. Tuy trên danh nghĩa chỉ là viên ngoại lang lục phẩm, nhưng nhìn thái độ của Khâu Dịch đối với Lâm Bảo Bảo, có thể thấy rõ sự kiêng dè, thậm chí còn có chút sợ hãi. Khâu Dịch là con trai của Phủ Doãn, ở Ngư Thành này, hắn muốn gì được nấy, không ai dám cứng rắn với hắn như vậy. Hơn nữa, hai cô gái còn mơ hồ cảm thấy, hình như Khâu Dịch đang cầu xin Lâm Bảo Bảo. Điều này càng khiến họ kinh ngạc. Chẳng mấy chốc, trong sảnh chỉ còn lại hai người, ngay cả thuộc hạ của Khâu Dịch cũng đã rút ra ngoài. Cửa vừa đóng lại, Khâu Dịch liền nói, Lâm Bảo Bảo, lần này Khâm Sai đại thần thoát chết, là do ngươi báo tin phải không? Lâm Bảo Bảo cười lạnh, đại công tử, cơm có thể ăn bậy, nhưng lời không thể nói bậy, mọi chuyện đều phải có bằng chứng. Xin hỏi, các ngươi có bằng chứng gì chứng minh là ta báo tin? Hừ, cần gì bằng chứng? Kế hoạch của cha ta rất chu toàn, chỉ nói cho ngươi biết mà thôi, ngươi còn chối sao? Khâu Phủ Doãn nói gì với ta? Ngươi về hỏi cha ngươi xem, ông ta có từng nói với ta là muốn ám sát Khâm Sai đại thần không? Hơn nữa, ta cũng không quen biết Khâm Sai, ân oán giữa các ngươi liên quan gì đến ta? Lâm Bảo Bảo nhất quyết không thừa nhận, khiến Khâu Dịch tức giận, nhưng lại không có cách nào chứng minh. Được, ngươi không thừa nhận cũng không sao, bây giờ nói những điều này cũng vô ích. Cha ta bảo ta chuyển lời cho ngươi, nếu Khâm Sai đại thần quay lại trả thù, hoặc tìm cha ta tính sổ, thì ngươi cũng đừng hòng sống yên ổn. Ông ấy sẽ báo cáo tất cả những gì ngươi làm ở Ngưu Bối thôn trong nửa năm qua lên Lâm gia, đến lúc đó hậu quả thế nào, ta tin ngươi rõ hơn ai hết. Lâm Bảo Bảo cau mày, anh không sợ cha con Khâu Quang Nhật, là vì anh có át chủ bài để trấn áp bọn họ, nhưng phải thừa nhận, điểm yếu của anh hiện tại cũng nằm trong tay cha con Khâu Quang Nhật, đó chính là những việc anh làm trong nửa năm qua, quan trọng nhất là súng trúc và thuốc súng, thứ này có thể thay đổi cục diện, đối với bất kỳ thế lực nào cũng đều có sức hấp dẫn khó cưỡng, một khi bị lộ ra ngoài, Lâm Bảo Bảo sẽ bị tấn công từ mọi phía, không chỉ Lâm gia sẽ ra tay, mà ngay cả triều đình cũng có thể nhúng tay vào. Lâm Bảo Bảo hiểu rõ đạo lý không tội mà có của báu thì mắc tội, bây giờ anh phải làm là ẩn mình chờ thời, trước khi đủ lông đủ cánh, anh phải giữ kín đáo, tuyệt đối không để Lâm gia có cơ hội ra tay trước. Thấy Lâm Bảo Bảo cau mày, như đang lo lắng, Khâu Dịch liền nở nụ cười đắc thắng. Sao nào, Lâm viên ngoại giờ đã biết ngươi và Khâu gia ta đã bị trói chặt vào nhau rồi chứ? Dù ngươi làm gì tiếp theo, tốt hay xấu, đều phải hợp tác với Khâu gia ta. Nói tóm lại, chúng ta là châu chấu trên cùng một sợi dây, ngươi đừng hòng bỏ rơi Khâu gia, càng đừng hòng leo lên Thôi Minh Sung. Câu nói này đã hoàn toàn bộc lộ chiến lược cốt lõi của Khâu Quang Nhật. Lâm Bảo Bảo mặt mày âm trầm, chậm rãi nhìn Khâu Dịch, xem ra lần này ta thật sự không còn lựa chọn nào khác. Chính xác, giờ thì Lâm viên ngoại nên nói xem, làm thế nào để hóa giải ân oán giữa cha ta và Khâm Sai đại thần đi, ta tin ngươi nhất định có cách. Cuối cùng, Lâm Bảo Bảo gật đầu, Khâu công tử cứ về nói với Khâu Phủ Doãn, bảo ông ta yên tâm, Khâm Sai đại thần sẽ không làm gì ông ta đâu, chuyện này cứ giao cho ta. Cuối cùng cũng nhận được lời đảm bảo của Lâm Bảo Bảo, Khâu Dịch thầm thở phào nhẹ nhõm, đồng thời cũng nhận ra sự đáng sợ của Lâm Bảo Bảo. Dù Lâm Bảo Bảo có thừa nhận hay không, hắn vẫn tin rằng Lâm Bảo Bảo và Khâm Sai đã có giao tình, thậm chí có thể dễ dàng quyết định vận mệnh của Khâu gia. Đương nhiên,
Khâu gia hiện tại cũng đang nắm giữ vận mệnh của Lâm Bảo Bảo. Trạng thái vi diệu này tuy rất mong manh, nhưng cũng coi như đạt được sự cân bằng, có thể khiến cả hai bên đều bình an vô sự, thậm chí quan hệ còn có thể tiến thêm một bước. Vì sự kiện lần này, cả hai bên đều đã biết rõ điểm mấu chốt và thực lực của đối phương, nhất là Lâm Bảo Bảo. Cha con Khâu Quang Nhật càng không dám tùy tiện gây khó dễ cho anh nữa. Được, có câu nói này của Lâm viên ngoại, ta yên tâm rồi, cũng có thể về báo cáo với cha ta. Lâm Bảo Bảo đứng dậy, vậy ta không tiễn nữa. Khâu công tử xin cứ tự nhiên. Lâm Bảo Bảo đã hạ lệnh đuổi khách. Trải qua chuyện này, anh đột nhiên nhận ra Khâu Quang Nhật thật sự là lão hồ ly, lại giăng bẫy anh như vậy. Khâu Quang Nhật cho anh cảm giác như một con đỉa tham lam, bám vào anh hút máu, mà Lâm Bảo Bảo biết rõ điều đó có hại cho mình, nhưng lại không thể tiêu diệt, chỉ có thể trơ mắt nhìn. Nhưng Khâu Dịch lại không đứng dậy, nói với vẻ mặt đầy ẩn ý, Lâm viên ngoại sao lại khách sáo như vậy? Vừa rồi chúng ta nói chuyện công, bây giờ ta muốn nói chuyện riêng với ngươi, không biết Lâm viên ngoại có hứng thú không? Lâm Bảo Bảo ngồi xuống, bưng chén trà lên, nhấp một ngụm. Nếu ta nói không hứng thú, Khâu công tử sẽ bỏ qua sao? Đương nhiên là không, nhưng ta đảm bảo, những gì ta sắp nói sẽ khiến Lâm viên ngoại hứng thú. Lâm Bảo Bảo liếc mắt nhìn Khâu Dịch, khóe miệng nhếch lên. Vậy thì xem Khâu công tử muốn nói gì. Thực ra, lần này ta không muốn nhúng tay vào chuyện này. Lâm viên ngoại chắc cũng biết, quan hệ giữa ta và cha ta không giống như người ngoài nhìn thấy. Phải, ta cũng hơi tò mò. Khâu công tử rõ ràng là người có dã tâm, muốn nắm quyền, tại sao lần này lại bỏ qua cơ hội tốt như vậy, mà lại giúp Khâu phủ Doãn? Khâu Dịch thở dài, như gặp được tri kỷ. Vẫn là Lâm viên ngoại hiểu ta đồng ý đến thuyết phục Lâm viên ngoại, là vì cha ta hứa, chỉ cần ta làm được chuyện này, ông ấy sẽ giao binh quyền phủ Ngư Thành cho ta. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, binh quyền, vậy xin chúc mừng Khâu công tử, trực tiếp ngồi lên vị trí tổng quản binh mã phủ Ngư Thành rồi. Lâm Bảo Bảo cũng không ngốc, tuy không hiểu rõ chế độ quan lại của Đại Đoan, nhưng những kiến thức cơ bản vẫn biết, cơ quan quyền lực như phủ Ngư Thành, nếu so với kiếp trước của anh, thì tương đương với cấp thành phố, mà phủ Doãn chính là bí thư thành ủy kiêm thị trưởng, nhưng do vị trí địa lý đặc biệt của Ngư Thành, Khâu Quang Nhật còn nắm giữ một đội quân trực thuộc triều đình, đó chính là nguồn gốc của chức tổng quản binh mã phủ Ngư Thành. Triều đình tuy phong 36 vị phiên vương cát cứ, nhưng để giám sát và đề phòng họ tạo phản, đội quân trực thuộc triều đình này có tác dụng răn đe. Vì vậy, chức tổng quản binh mã phủ Ngư Thành luôn là cái gai trong mắt Lâm gia, cũng là thứ mà họ muốn loại bỏ nhất. Khâu Dịch biết rõ điều này, nên mới cố tình nói cho Lâm Bảo Bảo biết chuyện mình sắp trở thành tổng quản binh mã. Mục đích của hắn là muốn lấy lòng Lâm Bảo Bảo, thứ nhất là để kiềm chế cha mình. Chỉ cần hắn và Lâm Bảo Bảo có quan hệ tốt, lần sau cha hắn muốn cách chức hoặc giam hắn vào đại lao cũng phải cân nhắc kỹ lưỡng. Thứ hai là muốn tạo ấn tượng tốt với Lâm Bảo Bảo, không còn là kẻ vô dụng, không có giá trị gì với Lâm Bảo Bảo như trước nữa. Khâu Dịch cười đắc ý, Lâm viên ngoại khách sáo rồi, ta có thể trở thành tổng quản binh mã, cũng là nhờ sự giúp đỡ của Lâm viên ngoại. Vì vậy, ta hy vọng chúng ta không chỉ là đồng liêu, mà còn có thể trở thành bạn bè. Biết đâu sau này chúng ta sẽ có chung lợi ích. Nói đến nước này, nếu Lâm Bảo Bảo còn không hiểu thì đúng là ngốc. Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu, được, ta hiểu ý của Khâu công tử. Tuy nhiên, mọi chuyện còn phải xem biểu hiện tiếp theo của Khâu công tử. Không phải ta không tin tưởng Khâu công tử, mà là lần trước chúng ta cũng đã nói chuyện rất vui vẻ. Nhưng Khâu công tử về Ngư Thành liền trở mặt, không chỉ giữ lại số bạc ta tham gia tiễu phỉ, mà còn nói xấu ta trước mặt phủ Doãn đại nhân. Đây không phải là việc mà bạn bè nên làm. Khâu Dịch lúng túng, Lâm viên ngoại, chuyện cũ bỏ qua đi. Hơn nữa, thời thế tạo anh hùng, giữa chúng ta không nên có mâu thuẫn. Ta cũng xin lỗi Lâm viên ngoại. Lâm Bảo Bảo gật đầu, Khâu công tử, không cần nói quá nhiều. Chúng ta hãy dùng thời gian để chứng minh. Ta cảm nhận được thiện ý của ngươi, nhưng ác ý của ngươi ta cũng cảm nhận được. Khâu Dịch lúc này mới đứng dậy. Được, nhất ngôn ký xuất, vậy ta xin phép cáo từ. Nói rồi, Khâu Dịch đứng dậy bỏ đi. Lần này, Lâm Bảo Bảo lại tiễn hắn ra cửa, thái độ khác hẳn lúc trước. Đến sân trong, Lâm Bảo Bảo thấy Trịnh Hữu Lực đang dẫn Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông đi dạo, vừa từ xưởng của anh đi ra. Hai cô gái vừa nhìn thấy những thiết bị tự chế trong xưởng của Lâm Bảo Bảo, trong lòng tràn đầy tò mò, nhưng càng nhiều hơn là sự ngưỡng mộ. Những thiết bị đó tuy đơn sơ trong mắt Lâm Bảo Bảo, nhưng đối với hai cô gái, lại giống như công nghệ của tương lai, mang đến cho họ cú sốc cực lớn. Tuy nhiên, khi thấy Khâu Dịch đi tới, hai cô gái liền lộ vẻ lo lắng. Khâu Dịch lại trở về bản chất lưu manh, cười nói, hai vị tiểu thư, vừa hay ta đang định về Ngư Thành, có muốn đi cùng ta không? Dọc đường hay có cướp, ta có thể bảo vệ hai người. Vương Tư Ý hừ lạnh, không cần, chúng ta còn muốn ở lại đây với Lâm viên ngoại. Khâu công tử bận trăm công nghìn việc, cứ đi trước đi, chúng ta cũng không đi cùng ngươi. Câu nói của Tôn Tuyết Mông không được khéo léo như Vương Tư Ý, nhưng Khâu Dịch đã biết trước họ sẽ từ chối, cũng không quan tâm đến lời từ chối của họ, trực tiếp ra lệnh cho thuộc hạ, mời hai vị tiểu thư lên kiệu của ta. Dạ, đại công tử. Hai tên thị vệ lập tức tiến lên, một trái một phải, định cưỡng ép hai cô gái lên kiệu. Vương Tư Ý quát lớn, Khâu Dịch,
Ngươi thật to gan, ngươi còn muốn cướp dân nữ sao? Dân nữ, hai người không tính, ta đã nhiều lần mời hai người mà đều bị từ chối, lần này khó khăn lắm mới có cơ hội, hắn sao có thể bỏ qua? Người ta nói có hỷ sự tinh thần sảng khoái, lần này nhân cơ hội ngồi lên vị trí tổng quản binh mã, lại được thêm hai mỹ nhân, đúng là song hỷ lâm môn. Tôn Tuyết Mông giống như những cô gái bình thường khác, khi gặp nguy hiểm không biết phản kháng, càng không biết cách giải quyết, chỉ biết ôm đầu hét lên. Tình hình trở nên hỗn loạn, ngay cả Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh cũng nghe tin chạy đến xem. Tuy hai nàng không thích Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông, nhưng cũng không thể thấy Khâu Dịch làm càn trước mặt mọi người. Đúng lúc này, Lâm Bảo Bảo đột nhiên lên tiếng, "Khâu công tử, ngươi vừa hứa với ta điều gì? Không lẽ định nuốt lời nhanh vậy sao?" Khâu Dịch sững người, quay sang nhìn Lâm Bảo Bảo với vẻ mặt khó tin. "Chuyện này hình như không liên quan gì đến hợp tác giữa chúng ta." "Ai nói không liên quan?" Lâm Bảo Bảo nhớn mày, "Tôi vừa nói rồi đấy, Vương tiểu thư và Tôn tiểu thư đều là bạn của tôi, cũng là khách hàng của tôi. Nếu họ xảy ra chuyện gì ở địa bàn của tôi, tin tức truyền ra ngoài, người ta sẽ nghĩ nơi này là hang ổ của sói. Sau này ai còn dám làm ăn với tôi nữa? Khâu công tử, đây chẳng phải là đang phá đám tôi sao?" Giọng điệu Lâm Bảo Bảo tuy ôn hòa nhưng từng câu từng chữ đều sắc bén như dao, khiến sắc mặt Khâu Dịch sa sầm. Hắn cân nhắc một chút, thấy việc đắc tội Lâm Bảo Bảo vì hai cô gái này thật không đáng. Nghĩ vậy, hắn nhe răng cười, ánh mắt lộ rõ vẻ dâm đãng. Ra là Lâm Viên ngoại cũng thích hai cô nàng này à? Được rồi, bản công tử tuy phong lưu nhưng không hạ lưu, càng không cướp mỹ nhân của người khác. Vậy thì bản công tử xin cáo từ. Khâu Dịch cười ha hả rồi sải bước rời đi. Đám tùy tùng cũng vội vàng theo sau. Bọn chúng cũng chẳng ưa gì Ngưu Bối thôn. Với tư cách là thị vệ, chúng luôn đặt vấn đề an toàn lên hàng đầu, đi đến đâu cũng phải đề cao cảnh giác. Gần một canh giờ ở đây, chúng phát hiện ra xung quanh phủ đệ này toàn là binh sĩ, chỉ cần chúng hơi có động tĩnh là sẽ bị nhìn chằm chằm đầy địch ý. Khâu Dịch thì phủi mông bỏ đi, để lại đống rắc rối cho Lâm Bảo Bảo, nhất là câu nói đầy ẩn ý cuối cùng kia càng khiến anh khó xử. Một bên là hai vị phu nhân đã theo anh từ đầu, một bên là hai vị tiểu thư khuê các xinh đẹp như hoa của Ngư Thành. Lâm Thiển Nguyệt thấy bộ dạng lúng túng của Lâm Bảo Bảo thì hừ lạnh một tiếng rồi bỏ đi. Vãn Thanh thì bĩu môi, "Phu quân, Khâu Dịch nói thật sao? Chàng thật sự thích hai tiểu yêu tinh đó à?" Lâm Bảo Bảo cười khổ, "Nàng nói linh tinh gì vậy? Khâu Dịch hắn chó mọc sừng trâu, nàng không nghe ra hắn cố tình gài bẫy ta sao?" Vãn Thanh nghe vậy sắc mặt cũng dịu lại, nàng vẫn tin tưởng Lâm Bảo Bảo, tin rằng ở thế giới này, đàn ông tam thê tứ thiếp là chuyện thường, nhất là người có bản lĩnh như Lâm Bảo Bảo thì càng không lạ. Nếu chàng muốn, đi đến đâu cũng có thể an cư lạc nghiệp. Lâm Bảo Bảo đã chịu giải thích thì chứng tỏ là thật, chẳng cần phải nói dối làm gì. Nhưng đúng lúc này, Tôn Tuyết Mông lại bất ngờ lên tiếng, "Lâm Viên ngoại xuất sắc như vậy, dù ngài không có tình cảm với ta, nhưng ta lại có ý với ngài." Câu nói này như quả bom nổ giữa đám đông, khiến tất cả mọi người đều sững sờ. Lâm Bảo Bảo há hốc mồm, không ngờ Tôn Tuyết Mông nhìn thì đoan trang khuê các mà lại nói ra được những lời táo bạo như vậy. Vương Tư Ý cũng kinh ngạc, "Tuyết Mông, muội muội nói gì vậy? Lâm Viên ngoại đã có gia thất rồi, thì đã sao?" Tôn Tuyết Mông thản nhiên, "Ta luôn ngưỡng mộ người mạnh mẽ, Lâm Viên ngoại không chỉ mạnh mà còn tài hoa hơn người, một người xuất sắc như vậy, chẳng phải là người trong mộng của ta sao?" Tôn Tuyết Mông tính tình thẳng thắn, vừa mở miệng đã khiến mọi người có mặt đều ngượng ngùng. Cô nàng chẳng có gì sai. Vãn Thanh tức đến đỏ mặt, chỉ tay vào cô mắng, "Cô dám nói lại lần nữa, cô muốn cướp chồng với ta sao? Vãn phu nhân hà tất phải tức giận, ta đúng là có ý với Lâm Viên ngoại, nhưng ngài ấy có để ý đến ta đâu. Hơn nữa, nếu phu nhân tự tin thì cần gì phải sợ ta, một kẻ đến sau chứ." Tôn Tuyết Mông bỗng nhiên như được khai sáng, nói năng lưu loát khiến Vãn Thanh cứng họng. Lâm Bảo Bảo ho khan một tiếng, biết nếu mình không lên tiếng thì không biết chuyện sẽ đi đến đâu. "Trịnh thống lĩnh, ngươi dẫn mấy binh sĩ đưa hai vị tiểu thư về Ngư Thành, nhất định phải đảm bảo an toàn cho họ." "Tuân lệnh." Trịnh Hữu Lực chắp tay, sau đó quay sang hai cô gái, làm động tác mời, "Hai vị tiểu thư, mời." Hắn luôn biết nhìn xa trông rộng, không phải hắn su nịnh mà là biết nắm bắt thời cơ. Thấy Tôn Tuyết Mông mạnh dạn bày tỏ với Lâm Bảo Bảo, hắn càng thêm kính nể. Trịnh Hữu Lực biết chủ nhân của mình có sức hút lớn đến nhường nào, nhưng không biết Lâm Bảo Bảo có ý định nạp Tôn Tuyết Mông hay không, nên hắn không dám đắc tội cô nàng. Vương Tư Ý cúi đầu cảm ơn Lâm Bảo Bảo, "Đa tạ Lâm công tử đã ra tay nghĩa hiệp, nếu không ta và Tuyết Mông đã rơi vào tay tên súc sinh kia rồi. Chúng ta xin phép cáo từ." Nói rồi, cô kéo tay Tôn Tuyết Mông rời đi. Lâm Bảo Bảo không tiễn mà quay lại nhìn Vãn Thanh, cười khổ, "Lần này không phải lỗi của ta nhé, ta đảm bảo không có ý gì với Tôn tiểu thư cả." Vãn Thanh bĩu môi, oán trách, "Phải rồi, gió yên biển lặng sóng vẫn gợn, trước kia ta không hiểu, hôm nay mới được mở mang tầm mắt." Nói rồi, nàng cũng quay người bỏ đi, không để Lâm Bảo Bảo dỗ dành. Rõ ràng lời nói của Tôn Tuyết Mông đã làm nàng tổn thương. Nàng cũng xuất thân từ gia đình danh giá, từng là niềm tự hào của gia tộc. Nàng nhìn thấy hình bóng của mình trong Tôn Tuyết Mông, nên tin rằng lời nói của cô ta là thật lòng. Lâm Thiển Nguyệt cũng vậy, chỉ là nàng trầm tĩnh hơn,
Dường như đã lường trước việc Lâm Bảo Bảo sớm muộn cũng sẽ thu hút những người khác phái, nếu không thu hút được ai mới là lạ. Lâm Bảo Bảo cũng không biết nói gì, mình rốt cuộc đã đắc tội với ai chứ? Nhưng trong lòng anh cũng thầm nghĩ, lẽ nào sức hút của mình lớn đến vậy? Anh đâu phải trai tân mà là người đã có ba bà vợ rồi. Trở lại xưởng, anh lấy ra lọ Long Tiên Hương mà Tôn Tuyết Mông tặng, đưa lên mũi người thử. Hương thơm quả thật vô cùng đặc biệt, nếu dùng Long Tiên Hương để chế tạo nước hoa, chắc chắn mùi hương sẽ càng nồng nàn hơn. Tất nhiên, anh biết Long Tiên Hương thực chất là chất thải của cá nhà táng. Nghĩ đến đây, Lâm Bảo Bảo tự giễu, dạo này hình như những thứ mình làm ra đều liên quan đến mấy thứ dơ dáy này. Đêm khuya, Lâm Bảo Bảo vẫn miệt mài trong xưởng, thậm chí còn chưa ăn tối. Không phải anh không muốn ăn mà là Lâm Thiển Nguyệt không nấu cơm, rõ ràng là đang phản đối anh. Lâm Bảo Bảo thấy vậy cũng chỉ biết im lặng, anh rõ ràng chẳng làm gì sai mà lại bị nghi ngờ, khiến anh ấm ức vô cùng. Ai cũng có tính khí, Lâm Bảo Bảo cũng không phải ngoại lệ, chỉ là anh không muốn mang tâm trạng xấu đến cho những người thân thiết bên cạnh. Lúc này, có tiếng gõ cửa, Lâm Bảo Bảo vừa hoàn thành tất cả các công đoạn làm nước hoa, đang ngồi ngẩn người trên ghế thì nghe thấy tiếng gõ cửa, liền lên tiếng, ai đấy? Công tử, là ta, Trịnh Hữu Lực. Giọng Trịnh Hữu Lực ở ngoài cửa có vẻ dè dặt, hình như cũng nhận ra tâm trạng Lâm Bảo Bảo không tốt. À, vào đi. Lâm Bảo Bảo ngồi thẳng dậy, ho khan một tiếng, cửa phòng mở ra, Trịnh Hữu Lực bước vào, từ xa đã ngửi thấy mùi nồng nặc của Long Tiên Hương. Công tử, Giang Khôn đã trở về, đang chờ ở ngoài. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, mau, dẫn hắn vào. Trịnh Hữu Lực quay người ra cửa. Giang Tam, công tử cho mời. Giang Khôn bước vào, nhưng khi Lâm Bảo Bảo nhìn thấy hắn thì ngạc nhiên. Giang Khôn, ngươi rơi xuống hầm phân à? Sao người ngượng bẩn thỉu thế này? Lâm Bảo Bảo nhăn mặt, lấy tay phẩy phẩy xua mùi. Người Giang Khôn đen nhẻm, còn có mùi hôi thối, đúng là giống như vừa từ hầm phân chui ra. Giang Khôn ngượng ngùng gãi đầu, công tử đừng hiểu lầm, tiểu nhân đi Đào Nguyên trấn rất thuận lợi, nhưng khi đến gần núi Niễn Tử để trinh sát thì phải cải trang một chút để tránh bị nghi ngờ. Lâm Bảo Bảo gật đầu cười, vậy là trên núi Niễn Tử có rất nhiều người canh gác. Giang Khôn nghiêm túc gật đầu, đúng vậy, công tử, trên núi Niễn Tử tập trung rất nhiều binh lính, tất cả đều được vũ trang đầy đủ. Tuy tiểu nhân vẫn chưa rõ năng lực chiến đấu của bọn chúng ra sao, nhưng qua quan sát tình hình cảnh giới thường ngày, có thể thấy đây đều là binh sĩ chính quy, hoặc là binh sĩ xuất ngũ. Lâm Bảo Bảo nhớn mày, xem ra ta đã hơi xem thường Bát Ca rồi, hóa ra huynh ấy cũng chuẩn bị kỹ càng đấy chứ. Thông tin mà Giang Khôn mang về quả thực vô giá đối với Lâm Bảo Bảo, biết người biết ta, trăm trận trăm thắng, chỉ có hiểu rõ kẻ địch mới có thể chiến thắng. Nhưng điều này cũng chứng minh núi Niễn Tử chắc chắn có vấn đề, nếu không tại sao phải điều động nhiều binh lính canh phòng nghiêm ngặt như vậy? Bọn chúng đang phòng thủ cái gì, hay đang bảo vệ thứ gì? Trịnh Hữu Lực ở bên cạnh giục giã, Giang Tam, mau lấy bản đồ ngươi vẽ ra đây. Hắn dường như còn sốt ruột hơn cả Giang Khôn. Điều này cũng dễ hiểu, Trịnh Hữu Lực rất mong Giang không có thể gia nhập Ngưu Bối thôn, như vậy hắn sẽ không còn cô đơn nữa. Tuy rằng hắn được Lâm Bảo Bảo trọng dụng, quan hệ giữa hai người cũng rất thân thiết, nhưng dù sao cũng là quan hệ trên dưới, không thể nào thân thiết như với Giang Khôn được. Vì vậy, Trịnh Hữu Lực rất hy vọng Giang Khôn có thể vượt qua thử thách của Lâm Bảo Bảo. Giang Khôn gật đầu, vội vàng lấy từ trong ngực ra một tấm bản đồ nhàu nát, trên đó còn dính vài vết bẩn màu vàng nâu, lại còn bốc mùi hôi thối giống như phân. Lâm Bảo Bảo nhíu mày, dùng hai ngón tay kẹp lấy tấm bản đồ, trải ra trên bàn rồi cẩn thận đối chiếu. Trước đó, anh đã cho A Tam vẽ lại địa hình khu vực xung quanh đảo Nguyên Trấn, nên trong lòng đã có hình dung sơ bộ về nơi này. Nhưng khi nhìn vào bản đồ của Giang Khôn, anh rất hài lòng, thấy khóe miệng Lâm Bảo Bảo nở nụ cười. Trịnh Hữu Lực và Giang Khôn đều thở phào nhẹ nhõm, nhìn nhau cười. Biểu cảm của Lâm Bảo Bảo đã chứng minh tâm trạng hiện tại của anh, ít nhất chuyến mạo hiểm lần này của Giang Khôn đã thành công, hơn nữa còn được Lâm Bảo Bảo công nhận. Lâm Bảo Bảo thở ra một hơi, ánh mắt nhìn Giang Khôn cũng khác hẳn, mang theo sự tán thưởng. Tốt lắm, xem ra ngươi quả thật không nói dối. Bản đồ này được đánh dấu rất chi tiết, cho dù là người ở nơi khác, chỉ cần dựa vào bản đồ này cũng có thể tìm được vị trí chính xác. Giang Khôn mừng thầm, vội vàng cúi người hành lễ, đa tạ công tử khen ngợi, không biết công tử có hài lòng với tiểu nhân không? Lâm Bảo Bảo hiểu ý hắn, liền gật đầu nhìn sang Trịnh Hữu Lực. Trịnh thống lĩnh, ngươi thấy để Giang Khôn tiếp tục làm khỉ gió à không? Làm cướp thì sao? Nghe vậy, sắc mặt Giang Khôn biến đổi, nụ cười cũng cứng đờ lại. Lâm công tử, tiểu nhân thật sự rất muốn đầu quân cho ngài. Làm cướp nay sống mai chớt, không biết ngày nào sẽ bị quan phủ tiêu diệt. Tiểu nhân cũng muốn có cuộc sống ổn định, có tương lai. Chỉ cần công tử chịu thu nhận, tiểu nhân nguyện làm bất cứ việc gì. Lâm Bảo Bảo không ngờ phản ứng của hắn lại mạnh mẽ như vậy. Có lẽ lần trinh sát này hắn đã tốn rất nhiều công sức nên mới lo được lo mất. Ha ha, Lâm Bảo Bảo nhìn bộ dạng của hắn, bỗng nhiên cười lớn. Giang Khôn ngơ ngác, hoàn toàn không hiểu Lâm Bảo Bảo cười cái gì. Lúc này, Trịnh Hữu Lực nhanh chóng lên tiếng. Giang Tam, ngươi còn ngây ra đó làm gì? Mau cảm tạ công tử đã thu nhận ngươi đi. Giang Khôn vẫn chưa hiểu chuyện gì, liền hỏi, ý của công tử là đồng ý thu nhận ta sao? Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu. Đa tạ công tử,
Đa tạ công tử, tiểu nhân xin thề sẽ trung thành tuyệt đối, không phụ lòng tin của công tử. Giang Khôn kích động không ngừng dập đầu. Lâm Bảo Bảo để tránh ẩm mốc đã cho lát nền xưởng bằng bê tông, khiến mặt đất rất cứng, cho dù bị nước lũ cuốn trôi, nhà sập thì nền đất cũng không bị hư hại. Vì vậy, mỗi lần Giang Khôn dập đầu, mặt đất đều vang lên tiếng cốp rõ to. Cảm nhận được sự chân thành của hắn, Lâm Bảo Bảo vội vàng đỡ hắn dậy. Giang Tam, ngươi làm gì vậy? Đầu không đau sao? Giang Khôn lúc này mới ngẩng đầu lên, trán hắn đã đỏ ửng, còn dính đầy bụi đất. Tiểu nhân quá vui mừng, tiểu nhân cuối cùng cũng có thân phận rồi. Lâm Bảo Bảo hiểu được tâm trạng của những kẻ làm cướp, muốn làm cướp rất dễ, chỉ cần một ý nghĩ, nhưng muốn quay đầu lại thì vô cùng khó khăn, bởi vì không ai chấp nhận một người có tiền án. Giống như ở kiếp trước, một người từng ngồi tù khi trở lại xã hội cũng rất khó được chấp nhận, chỉ có thể làm những công việc thấp kém nhất, kiếm sống qua ngày, rất dễ tái phạm. Nhưng Lâm Bảo Bảo không hề để ý đến quá khứ của Giang Khôn, cho hắn cơ hội làm lại cuộc đời, chẳng khác nào ban cho hắn một sinh mệnh mới. Vì vậy, Giang Khôn kích động cũng là điều dễ hiểu. Không chỉ Giang Khôn, tất cả binh sĩ trong doanh trại, bao gồm cả Trịnh Hữu Lực, đều vô cùng cảm kích Lâm Bảo Bảo. Họ từng là cướp, tuy người thường gặp họ đều sợ hãi, nhưng họ cũng là những người có địa vị thấp kém nhất trong xã hội phong kiến này, thậm chí không có hộ tịch, hoàn toàn là hộ đen. Một khi đã bước chân vào con đường này, cả đời rất khó quay đầu lại. Muốn cưới vợ sinh con, sống cuộc sống bình thường gần như là điều không thể, bởi vì sinh con ra cũng không thể nhập hộ khẩu, ngược lại còn hại con cái. Lúc này, Trịnh Hữu Lực lên tiếng, Giang Tam, công tử trước đây từng có ý tưởng thành lập một nhóm cướp ở ngoại vi Ngưu Bối thôn, tất nhiên chỉ là cướp trên danh nghĩa, nhiệm vụ hàng ngày của họ là bảo vệ Ngưu Bối thôn khỏi các mối đe dọa từ bên ngoài, hoặc nếu có chuyện gì xảy ra có thể báo tin cho Ngưu Bối thôn trước, không biết ngươi có nguyện ý không? Trịnh Hữu Lực cuối cùng cũng nói ra sự thật, mà những lời này chỉ có hắn mới nói ra được. Lâm Bảo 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 hắn hỏi chính là muốn hắn nói, là người lãnh đạo, có những lời không thể nói thẳng ra, nói trắng ra là những chuyện đắc tội người khác, khiến người ta oán trách thì chỉ nên để thuộc hạ làm. Còn Lâm Bảo Bảo phải luôn giữ vững hình tượng trong lòng thuộc hạ. Giang Khôn nghe nói vẫn phải làm cướp thì có chút do dự. Lâm Bảo Bảo thấy vậy, biết hắn không muốn quay lại con đường cũ, liền suy nghĩ một chút rồi nói, thôi được, nếu ngươi không muốn thì ta cũng không ép. Vậy từ hôm nay ngươi hãy ở lại Ngưu Bối thôn, làm phó tướng cho Trịnh thống lĩnh, còn nghĩa trang bên kia, ngươi cử một người tâm phúc tiếp tục quản lý. Nhớ kỹ, từ hôm nay trở đi, ngươi, Giang Khôn, bao gồm cả nhóm cướp mà ngươi quản lý trước đây, chính thức thuộc quyền quản lý của Ngưu Bối thôn. Nhưng chuyện này chỉ có ba chúng ta biết, nếu có người thứ tư biết được thì đừng trách ta không nể tình. Ý của Lâm Bảo Bảo rất rõ ràng, nuôi dưỡng nhóm cướp là chuyện không thể để lộ ra ngoài. Nếu bị Phủ Ngư Thành biết được, nhất định sẽ bị làm lớn chuyện, đặc biệt là với tính cách của cha con Khâu gia, chắc chắn sẽ lợi dụng chuyện này để uy hiếp anh. Lâm Bảo Bảo không muốn để lại bất kỳ nhược điểm nào trong tay kẻ khác. Lần này anh nhượng bộ Khâu Dịch là vì bị cha con nhà họ Khâu nắm thóp. Giang Khôn thở phào nhẹ nhõm, đảm bảo, công tử yên tâm, chuyện này tiểu nhân sẽ giữ kín như bưng, tuyệt đối không tiết lộ ra ngoài. Lâm Bảo Bảo hài lòng gật đầu, tốt, vậy ta giao cho ngươi nhiệm vụ đầu tiên, hy vọng ngươi có thể hoàn thành thuận lợi. Giang Khôn tò mò, nhiệm vụ gì vậy? Vẫn là nằm vùng ở Đào Nguyên Trấn sao? Lâm Bảo Bảo lắc đầu cười, dĩ nhiên là không, Đào Nguyên Trấn chỉ là một mắt xích trong chiến lược của ta, bây giờ có việc quan trọng hơn cần ngươi đi một chuyến. Trịnh Hữu Lực nhíu mày, công tử, Giang Tam vẫn chưa nắm rõ tình hình hiện tại của chúng ta, hay là cho hắn thời gian thích nghi, còn nhiệm vụ gì cứ giao cho thuộc hạ. Trịnh Hữu Lực cũng lo Giang Khôn sẽ mắc sai lầm nên muốn ôm đồm hết mọi việc. Trịnh thống lĩnh, ngươi phải luôn ghi nhớ nhiệm vụ của mình, ngươi là nòng cốt trong lực lượng phòng thủ của Ngưu Bối thôn, phải luôn làm tốt phận sự của mình. Lâm Bảo Bảo nghiêm mặt, anh rất ghét người khác vượt quyền, chỉ có phân công rõ ràng thì mới làm tốt được việc. Trịnh Hữu Lực ý thức được mình lại lỡ lời, ngượng ngùng cúi đầu. Lâm Bảo Bảo nhìn sang Giang Khôn, đừng căng thẳng, nhiệm vụ lần này đơn giản hơn nhiều so với việc trinh sát Đào Nguyên Trấn. Ta sẽ giao cho ngươi một bức thư, ngươi thay ta đưa đến cho Thôi Minh Sung, Tả Thị Lang bộ hộ ở kinh thành. Mắt Giang Khôn sáng lên, liên tục nói, không vấn đề, chuyện này tiểu nhân nhất định làm được. Đối với hắn, đi kinh thành đưa thư chẳng khác nào một chuyến du lịch công phí, còn có thể thư giãn đầu óc. Lâm Bảo Bảo thấy hắn thả lỏng tinh thần, liền dặn dò, tuy nhiệm vụ lần này chỉ là đưa thư, nhưng lại vô cùng quan trọng, tuyệt đối không được xảy ra sai sót. Hơn nữa, thư phải được đưa đến càng nhanh càng tốt. Công tử yên tâm, năm xưa khi làm tiêu đầu, tiểu nhân cũng từng giao thiệp với tình báo của trạm dịch, đảm bảo sẽ đưa thư đến kinh thành trong thời gian ngắn nhất. Giang Khôn nghiêm mặt nói, tốt, vậy ngươi chờ một lát, ta đi viết thư. Nói xong, Lâm Bảo Bảo đi thẳng đến thư phòng, chỉ còn lại Trịnh Hữu Lực và Giang Khôn. Lúc này, Trịnh Hữu Lực nói, thế nào, ta đã bảo công tử là người tốt mà. Giang Khôn cảm khái, Hữu Lực huynh, lần này đa tạ huynh giúp đỡ, ta mới có thể thuận lợi đầu quân cho Lâm công tử. Đại ân không lời nào tả xiết, ngày sau còn dài, chúng ta từ từ báo đáp. Giang huynh không cần khách sáo, nếu huynh không có năng lực,
Dù ta có nói tốt bao nhiêu trước mặt công tử cũng vô dụng. Hơn nữa, ai cũng có lúc xa cơ lỡ vận. Ta cùng huynh làm cướp cũng đã 5 năm rồi. Đây là lúc chúng ta nên đổi đời. Tuy nhiên, ta vẫn phải nhắc nhở huynh, công tử không thích người nói một đằng làm một nẻo, đã hứa thì phải làm cho bằng được. Công tử tuy đối xử với mọi người rất khoan dung, nhưng với thuộc hạ phạm lỗi thì tuyệt đối không nhân nhượng. Hy vọng huynh ghi nhớ điều này. Trịnh Hữu Lực nói những lời này rất chân thành, chia sẻ tất cả kinh nghiệm của mình trong nửa năm qua khi ở bên cạnh Lâm Bảo Bảo. Nhưng hắn không biết rằng, bài học kinh nghiệm của người đi trước vĩnh viễn không thể được người đi sau tiếp thu hoàn toàn. Nếu không thì đã chẳng có nhiều bài học lịch sử đến vậy. Giang Không nghiêm túc gật đầu đồng ý, nhưng Trịnh Hữu Lực vẫn nhìn ra hắn không để tâm lắm. Đối với điều này, Trịnh Hữu Lực chỉ biết thở dài bất lực. Trách nhiệm của hắn với tư cách là người dẫn đường đã hoàn thành, còn Giang Khôn sau này có được Lâm Bảo Bảo trọng dụng hay không thì phải dựa vào chính hắn. Không lâu sau, Lâm Bảo Bảo mang bức thư đã viết xong đến, tự tay giao cho Giang Khôn, dặn dò: Giang Khôn, ngươi từng làm tiêu đầu nên chắc hiểu rõ tầm quan trọng của việc này. Bức thư này ngươi tuyệt đối không được tự ý xem trộm, chuyện này rất hệ trọng. Nếu ngươi không muốn mất đầu thì hãy ngoan ngoãn làm người đưa thư. Giang Khôn gật đầu, tiểu nhân hiểu, tuyệt đối không dám xem trộm thư. Nói rồi, hắn cất thư vào ngực, xoay người định đi. Khoan đã, Lâm Bảo Bảo nhìn bóng lưng hắn, đột nhiên gọi giật lại. Giang Không khó hiểu quay đầu lại, công tử còn gì dặn dò? Lâm Bảo Bảo cúi đầu, lấy từ trong ngực ra lệnh bài đại diện cho thân phận của bộ hộ mà Thôi Minh Sung đã đưa cho anh lần trước. Đây là lệnh bài của bộ hộ, ngươi cầm vật này sẽ được gặp Thôi đại nhân. Cầm cẩn thận. Giang Khôn lần đầu tiên nhìn thấy lệnh bài cấp cao như vậy. Tuy hắn chưa từng làm quan, nhưng cũng biết cơ quan quyền lực của triều đình được chia thành 6 bộ, mà bộ hộ là bộ phận quan trọng nhất. Còn vị chủ nhân mà hắn đầu quân, tuy hiện tại chỉ là một lãnh chúa nhỏ ở Ngưu Bối thôn, nhưng đủ để thấy anh không phải là người tầm thường. Có lẽ chỉ cần một cơ hội là có thể thăng tiến nhanh chóng. Hắn đầu quân cho người như vậy, sau này cũng có thể theo đó mà phất lên. Bước vào con đường làm quan cũng không phải là chuyện khó. So với làm cướp thì đúng là một trời một vực. Giang Khôn cất kỹ lệnh bài, Lâm Bảo Bảo lại lấy ra một tờ ngân phiếu 100 lượng. Số bạc này ngươi cầm lấy làm lộ phí, dọc đường chắc chắn sẽ có lúc cần dùng đến, nhất là khi gặp phải mấy tên quỷ nhỏ, cũng có cái để lo liệu. Công tử, những năm qua tiểu nhân cũng tích góp được kha khá, số bạc này tiểu nhân không thể nhận. Đây là lần đầu tiên hắn làm việc cho Lâm Bảo Bảo, không tính lần trinh sát Đào Nguyên Trấn trước đó, nên dĩ nhiên hắn không muốn nhận tiền, hắn muốn làm thật tốt việc này. Cầm lấy đi, tuy chúng ta là quan hệ chủ tớ, nhưng công việc là công việc, ngươi làm việc cho ta, không thể để ngươi tự bỏ tiền túi được. Giang Khôn không còn cách nào khác, đành phải nhận lấy ngân phiếu rồi rời đi. Lâm Bảo Bảo làm vậy tự nhiên có lý do của anh, nếu chuyện tiền bạc với thuộc hạ cứ nhập nhằng, sau này có chuyện gì xảy ra, Lâm Bảo Bảo cũng khó xử lý, phân chia rõ ràng là điều rất cần thiết. Lúc này, Trịnh Hữu Lực hỏi: công tử, chàng cho Giang Tam đi đưa thư, chẳng lẽ thật sự bị nhà họ Khâu uy hiếp rồi sao? Trịnh Hữu Lực cũng không ngốc, dù không nghe được cuộc trò chuyện giữa Lâm Bảo Bảo và Khâu Dịch, nhưng cũng đoán được kha khá. Lâm Bảo Bảo cười khổ: đúng vậy, cha con nhà họ Khâu không phải hạng tốt lành gì, lần này ta không ra tay cũng không được. Trịnh Hữu Lực không dám hỏi kỹ, hắn hiểu chuyện này chắc chắn liên quan đến bí mật của Lâm Bảo Bảo, liền thăm dò: công tử, có cần thuộc hạ tối nay dẫn theo vài người đến phủ Ngư Thành dạy cho bọn họ một bài học không? Lâm Bảo Bảo liếc nhìn hắn: không cần lo lắng cho ta, tuy lần này ta bị uy hiếp, nhưng nói cho cùng thì nhà họ Khâu cũng đã hoàn toàn nằm trong tay ta, sau này mối liên hệ giữa chúng ta sẽ càng thêm chặt chẽ, đây cũng coi như là chuyện tốt. Trịnh Hữu Lực trầm ngâm gật đầu. Lâm Bảo Bảo quay lại nhìn bản đồ Giang Khôn mang về, chỉ vào khu vực được đánh dấu là bãi cát, nói: Hữu Lực, ngươi biết chỗ này chứ? Trịnh Hữu Lực tò mò nhìn vào vị trí trên bản đồ, nhíu mày: đây chẳng phải là bãi cát hoang sao? Ý của công tử là bây giờ ngươi lập tức dẫn theo vài người lanh lợi, nhanh nhẹn, dựa theo bản đồ này, đi vận chuyển cho ta 500 cân cát mịn về đây. Vì Lâm Bảo Bảo muốn làm nhà kính, nên việc luyện cát phải được đưa lên hàng đầu. Hơn nữa, thời tiết đang dần chuyển lạnh, nếu không nhanh chóng làm nhà kính thì sẽ ảnh hưởng đến vụ mùa tiếp theo. Trịnh Hữu Lực cất kỹ bản đồ, chắp tay lĩnh mệnh rồi rời đi. Lâm Bảo Bảo lại kiểm tra nước Hoa Long Tiên Hương vừa chế tạo xong, còn phải ủ thêm 3 ngày nữa mới hoàn thành. Sau đó, anh quay người rời đi. Khi trở lại phòng khách, anh thấy 3 vị phu nhân đang ăn tối mà không hề gọi anh. Cho dù thấy anh bước vào, cả 3 người vẫn như đã bàn bạc từ trước, không ai thèm để ý đến anh. Lâm Bảo Bảo cười ngượng, chủ động tiến lại gần. 3 vị phu nhân ăn cơm sao không gọi ta? Lâm Thiển Nguyệt liếc anh một cái nhưng không nói gì, vẫn cúi đầu ăn cơm. Vãn Thanh hừ lạnh một tiếng, cũng không lên tiếng. Chỉ có Ngũ Nguyệt vừa ngủ dậy, chưa biết chuyện gì đã trợn mắt nói: chàng còn cần ăn cơm sao? Chẳng phải đã có tiểu thư nhà họ Tôn rồi à? Lâm Bảo Bảo thở dài, đưa tay lấy đũa: mấy nàng đừng nói linh tinh nữa được không? Ngũ Nguyệt vỗ tay vào đũa của Lâm Bảo Bảo: ai nói linh tinh? Hai vị tỷ tỷ đều nghe rõ ràng, là Tôn Tuyết Mông tự mình nói ra. Chàng còn chối cãi? Ngũ Nguyệt luôn thẳng thắn như vậy, nếu cảm thấy không vui sẽ lập tức bộc lộ ra, không hề nương tay.
Lâm Bảo Bảo hiểu nếu hôm nay không giải quyết được chuyện này thì anh sẽ không có ngày nào yên ổn. Trong lòng anh thầm mắng Tôn Tuyết Mông một trận, cô nàng thì thoải mái, nói năng lung tung rồi bỏ đi, lại để anh gánh chịu hậu quả. Lâm Bảo Bảo từ khi nào phải chịu thiệt thòi như vậy chứ? Được rồi, cả ba người dừng lại hết đi. Lâm Bảo Bảo giả vờ nghiêm mặt, Lâm Thiển Nguyệt ngoan ngoãn nghe lời, đặt đũa xuống. Chỉ có Vãn Thanh không thèm để ý đến Lâm Bảo Bảo, vẫn tiếp tục ăn ngon lành, còn Ngũ Nguyệt thì vẫn cứng đầu, vừa ăn vừa cười nói vui vẻ với Vãn Thanh. Lâm Bảo Bảo chỉ biết làm lơ, nói, ta biết các nàng đều ghét Tôn Tuyết Mông, nhưng thật ra ta còn ghét cô ta hơn các nàng. Đúng là cô ta đã nói những lời không nên nói, nhưng miệng mọc trên mặt cô ta làm sao quản được cô ta nói gì, các nàng hà tất phải làm khó ta. Lâm Bảo Bảo tỏ vẻ mình cũng là nạn nhân. Vãn Thanh rõ ràng sững người, cũng ngừng ăn. Lúc này, Ngũ Nguyệt dường như cũng tỉnh ngộ. Đúng rồi, là do ả đàn bà xấu xa kia gây chuyện, sao lại trách phu quân được? Đúng rồi đấy, ta vô tội mà. Lâm Bảo Bảo cười đắc ý, đưa tay lấy đũa, nhìn mâm cơm thơm phức mà không được ăn, đối với anh cũng là một loại tra tấn. Vãn Thanh cuối cùng cũng lên tiếng, lại gạt tay anh đi, khoan đã, chàng nói cũng có lý, chung quy lại lần này đúng là không thể trách chàng hoàn toàn, nhưng chàng cũng có trách nhiệm không thể chối bỏ. Chàng biết mình hấp dẫn ruồi muỗi mà sao còn khoe khoang năng lực trước mặt bọn họ. Lâm Bảo Bảo trừng mắt, nàng nói cái gì vậy, khoe khoang cái gì? Ai hấp dẫn ruồi muỗi? Ta là cục phân à? Ba câu hỏi liên tiếp của Lâm Bảo Bảo khiến Lâm Thiển Nguyệt và Ngũ Nguyệt không nhịn được cười, vội vàng lấy tay che miệng. Vãn Thanh đảo mắt, tiếp tục nói, ví von của ta tuy không được thích hợp lắm, nhưng lúc đó cô ta nói như vậy, sao chàng không phản bác? Sao chàng lại im lặng? Có phải chàng đã bị những lời đường mật của cô ta làm cho siêu lòng rồi không? Chàng còn chưa xử lý được ba chúng ta mà đã muốn nạp thiếp nữa à? Lâm Bảo Bảo đứng phắt dậy, khiến ba nàng giật mình. Anh nghiến răng nghiến lợi, chỉ tay vào Vãn Thanh. Vãn Thanh, nàng nói ta thế nào cũng được, nhưng duy nhất không được nghi ngờ năng lực của ta. Đối với đàn ông, đả kích lớn nhất không phải là bị ai đánh bại, hay nhu nhược đến mức nào, mà là bị chính người phụ nữ của mình nghi ngờ năng lực. Nói anh ta không được, đây tuyệt đối là điểm mấu chốt. Vãn Thanh bĩu môi, lẩm bẩm, ta đâu có nói sai. Ánh mắt nàng còn cố tình liếc xuống bụng dưới của anh, khiến mặt Lâm Bảo Bảo đỏ bừng. Đi theo ta. Lâm Bảo Bảo tức giận, kéo tay Vãn Thanh đi ra ngoài. Vãn Thanh nhíu mày, chàng làm gì vậy? Ta còn chưa ăn xong mà. Ăn cái gì mà ăn, bây giờ ta sẽ cho nàng thấy uy phong của phu quân nàng. Lâm Thiển Nguyệt và Ngũ Nguyệt chỉ biết lắc đầu cười khổ. Rõ ràng ban nãy bọn họ đang cãi nhau vì Tôn Tuyết Mông, sao tự nhiên lại đổi gió thế này? Mặt Vãn Thanh đỏ bừng, một tay bám chặt lấy mép bàn cầu cứu. Ngũ Nguyệt tỷ, cứu muội. Lâm Thiển Nguyệt lúc này mới lên tiếng. Phu quân, Vãn Thanh không có ý đó. Chàng ngồi xuống ăn cơm đi, đừng để bụng đói. Lâm Bảo Bảo cũng chỉ dọa nàng thôi, chứ không có ý định làm gì thật. Đại phu nhân đã lên tiếng, anh mới ngồi lại vào ghế, nói, ta đã giải thích rồi, ta và Tôn Tuyết Mông chỉ là quan hệ khách hàng, không có chuyện gì như các nàng nghĩ đâu. Còn chuyện cô ta nói, các nàng thấy có khả năng không? Tôn tiểu thư dù sao cũng là thiên kim tiểu thư nhà họ Tôn, cho dù cô ta đồng ý, thì gia đình cô ta cũng không bao giờ để cô ta làm thiếp. Lâm Bảo Bảo vừa ăn vừa nói, ba nàng cũng âm thầm gật đầu, nhưng trong lòng vẫn còn chút bực bội. Dù Lâm Bảo Bảo đã sống 2 kiếp, nhưng hiểu biết về phụ nữ vẫn còn hạn chế. Tư duy của đàn ông và phụ nữ hoàn toàn khác nhau. Đàn ông gặp chuyện thích giải quyết vấn đề, nhưng phụ nữ lại không cần kết quả, mà muốn được quan tâm và coi trọng. Đặc biệt là những lời của Tôn Tuyết Mông đã khiến ba nàng cảm thấy bị đe dọa nghiêm trọng. Lúc này, Ngũ Nguyệt đặt đũa xuống, nói, không được, ta phải đi tìm cô ta. Ta muốn xem cô ta có dám nói lại những lời đó trước mặt ta không. Nói rồi, nàng xoay người bỏ đi. Lâm Bảo Bảo vội vàng ngăn lại, cười khổ, bà cô của tôi ơi, xin cô hãy tha cho tôi đi. Chuyện này sao cứ lật đi lật lại mãi vậy? Vãn Thanh cũng khuyên nhủ, thôi nào Ngũ Nguyệt, chúng ta cho phu quân một cơ hội. Nàng hiểu rõ, nên dừng lại đúng lúc, đùa giỡn một chút thì vui, nhưng nếu làm quá sẽ khiến Lâm Bảo Bảo chán ghét. Ngũ Nguyệt lúc này mới hậm hực ngồi xuống. Bữa cơm diễn ra trong bầu không khí ngột ngạt. Lâm Bảo Bảo tức đến mức đảo mắt liên tục, nhưng cũng chẳng biết làm gì. Quả nhiên xử lý việc nhà còn khó hơn xử án. Anh coi như đã nếm trải nỗi khổ của người xưa. Ở một nơi khác, Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông cuối cùng cũng trở về Ngư Thành an toàn. Hai nàng dừng ngựa ở ngoại ô, rồi đi bộ vào những con phố náo nhiệt của Ngư Thành. Nhìn dòng người qua lại tấp nập, cả hai đều cảm thấy nhẹ nhõm. Tuyết Mông, những lời muội nói ở nhà Lâm viên ngoại là thật lòng sao? Vương Tư Ý nhớn mày hỏi. Tôn Tuyết Mông cười tinh quái, thật thì sao, giả thì sao? Chẳng lẽ Tư Ý tỷ nhìn thấy chàng trai tài giỏi như vậy mà không rung động? Vương Tư Ý cười khổ, rung động thì có rung động, nhưng Lâm viên ngoại đã có gia thất rồi, thì đã sao? Quy củ thế tục là dành cho người thường, người có năng lực, có bối cảnh như Lâm viên ngoại, thế tục nào quản được chàng? Hơn nữa, Tư Ý tỷ không phải luôn thích cạnh tranh sao? Sao lần này lại nhụt chí vậy? Tôn Tuyết Mông dường như đã quyết tâm, không hề che giấu sự yêu thích của mình dành cho Lâm Bảo Bảo. Ta thích cạnh tranh, nhưng đồ người khác dùng rồi, dù có thích ta cũng không cần.
Vương Tư Ý tính tình kiêu ngạo, nàng rất ích kỷ trong chuyện tình cảm, muốn tìm một người chỉ có mình nàng. Lâm Bảo Bảo tuy xuất sắc, nhưng chỉ riêng điểm này đã không phù hợp với tiêu chuẩn chọn chồng của nàng. Hừ, Tư Ý tỷ, ta thấy tỷ đang tự dối lòng mình đấy. Đừng quên, lúc Lâm Viên ngoại đàm phán với Khâu Dịch, chàng ấy không hề lép vế. Điều này chứng tỏ điều gì? Tỷ không biết sao? Tôn Tuyết Mông tuy thường ngày có vẻ ngây thơ, nhưng vào thời khắc quan trọng, nàng lại rất bình tĩnh và lý trí. Vương Tư Ý gật đầu, điều này đúng là sự thật. Thật không ngờ Lâm Viên ngoại lại lợi hại như vậy, có thể khiến Phủ Doãn phải hạ mình cầu hòa. Xem ra Ngư Thành sắp có biến rồi. Cha nàng là đô thống binh mã của phủ Ngư Thành, cũng coi như là người có chức vị cao, biết rất nhiều chuyện mà người ngoài không biết. Vì vậy, Vương Tư Ý cũng biết không ít chuyện mà Tôn Tuyết Mông không hiểu. Nhớ lại những gì Khâu Dịch nói về việc trở thành tổng quản binh mã của phủ Ngư Thành, Vương Tư Ý cảm thấy lo lắng. Khâu Dịch trước đây tuy là con trai của phủ Doãn, nhưng không có thực quyền, nhà nàng cũng không để vào mắt. Nhưng một khi hắn ta trở thành tổng quản binh mã, thì vận mệnh của Vương gia sẽ nằm trong tay hắn. Với tính cách hèn hạ, vô sỉ của Khâu Dịch, nếu hắn ta đưa ra yêu cầu quá đáng, cho dù cha nàng là Vương Truyền Trung, e rằng cũng không thể chống lại. Cuối cùng, người chịu thiệt vẫn là nàng. Nghĩ đến đây, Vương Tư Ý siết chặt tay, vẻ mặt trở nên nghiêm trọng. Tôn Tuyết Mông vẫn luôn quan sát phản ứng của nàng, thấy vậy liền nói, vì vậy, Tư Ý tỷ, để tránh hậu quả sau khi Khâu Dịch nắm quyền, chúng ta phải kết giao với Lâm Viên ngoại. Kết giao thì được, nhưng chuyện khác thì thôi. Vương Tư Ý đã hiểu Tôn Tuyết Mông đang cố gắng thuyết phục mình, nếu không biết cô nàng này không có ác ý, nàng còn tưởng Tôn Tuyết Mông đã nhận được lợi ích gì từ Lâm Bảo Bảo mới nói như vậy. Tôn Tuyết Mông còn muốn nói tiếp, nhưng Vương Tư Ý đã phẩy tay ngắt lời, đủ rồi, muội đừng nói nữa, việc này tuy bất lợi cho chúng ta, nhưng kết quả cuối cùng vẫn chưa ngã ngũ, hôm nay đến đây thôi. Nói xong, Vương Tư Ý không để ý đến Tôn Tuyết Mông nữa, một mình bỏ đi. Tôn Tuyết Mông lắc đầu thở dài, cũng đành phải quay về nhà, nhưng vừa đi đến góc phố, nàng đã gặp một nhóm thị vệ nhà họ Tôn. Người dẫn đầu là một người đàn ông trung niên để râu dê, mặc áo dài màu đen. Tôn Tuyết Mông vui vẻ chạy đến, nhị thúc, sao thúc lại ở đây? Không lẽ là đến đón con sao? Người được nàng gọi là nhị thúc chính là Tôn Hưng, đương gia của hiệu thuốc Bách Thảo Đường ở Ngư Thành. Tuy không phải quan chức, nhưng địa vị của ông ở Ngư Thành cũng rất cao, bởi vì ông là học trò của danh y Hồ Thanh Ngưu, ngự y trong cung, được mệnh danh là Hoa Đà Tái Thế. Tôn Hưng cũng có y thuật cao minh. Trong xã hội phong kiến, tuổi thọ của người dân nhìn chung không cao, nhất là tầng lớp bình dân. Một khi bị bệnh, phần lớn đều phải cắn răng chịu đựng. Vì vậy, họ rất kính trọng đương gia của Bách Thảo Đường, hy vọng khi ốm đau sẽ được Bách Thảo Đường chiếu cố. Ngay cả các quan lại giàu có ở Ngư Thành cũng rất nể nang nhà họ Tôn. Dù có tiền có quyền đến đâu thì cũng phải ăn cơm, uống nước, ắt sẽ có lúc ốm đau. Sự khác biệt duy nhất là những gia đình giàu có này khi ốm đau có thể mời được thầy thuốc giỏi. Tôn Hưng hừ lạnh, Tuyết Mông, con thật to gan, dám tự ý ra khỏi thành mà không báo cho gia đình biết. Con có biết ngoài thành nguy hiểm đến mức nào không? Nếu có chuyện gì xảy ra, con bảo nhị thúc ăn nói thế nào với cha con? Hi hi, con biết nhị thúc là lo lắng cho con mà. Hơn nữa, con có sao đâu. Tôn Tuyết Mông cười hì hì, thân mật khoác tay Tôn Hưng. Bộ dạng nũng nịu này của nàng khiến ai cũng không nỡ trách mắng. Tôn Hưng chỉ biết thở dài, đưa tay điểm nhẹ lên trán nàng. Đây là lần cuối cùng, lần sau nếu còn dám tự ý bỏ đi, nhị thúc sẽ giam con lại, cả tháng không cho ra khỏi cửa. Tôn Tuyết Mông bĩu môi, cười tinh quái, nhị thúc, lần này con mang về tin tình báo động trời, còn phát hiện ra một thiên tài kinh thế hãi hùng, không biết nhị thúc có hứng thú không? Tôn Hưng nhíu mày, tình báo, thiên tài, chuyện đâu ra đấy? Con bé này không gây chuyện là nhị thúc mừng rồi. Tôn Hưng lắc đầu, không để tâm lắm, dù sao nhà họ Tôn cũng là gia đình làm nghề y, không quan tâm đến chuyện quan trường và tình báo, nên có vẻ hơi chậm chạp. Nhị thúc à, con nói thật đấy, thúc không muốn biết hôm nay con đã đi đâu sao? Tôn Hưng lúc này mới sực tỉnh, nhìn nàng từ trên xuống dưới, thấy nàng không bị thương, liền hỏi, con đi đâu? Nói thật đi, con cùng Tư Ý tỷ đi Ngưu Bối thôn. Ngưu Bối thôn là nơi mà phủ Doãn vừa mới đề bạt lên làm viên ngoại lang phủ nội vụ. Lâm Bảo Bảo đó sao? Tuy Tôn Hưng không quan tâm đến chuyện quan trường, nhưng hàng ngày ông tiếp xúc với rất nhiều quan lại, nên nghe được không ít tin tức từ họ. Vì vậy, việc ông biết Lâm Bảo Bảo cũng không có gì lạ. Tôn Tuyết Mông vỗ tay, đúng đúng đúng, chính là Lâm viên ngoại đó. Chàng ấy thật sự rất lợi hại, nhị thúc không thấy. Sau đó, Tôn Tuyết Mông kể lại chuyện Lâm Bảo Bảo gặp gỡ Khâu Dịch hôm nay. Người nói vô tình, người nghe hữu ý. Tôn Tuyết Mông dù sao cũng chỉ là tiểu thư khuê các, tuy hiểu rằng cuộc đàm phán hôm nay giữa Lâm Bảo Bảo và Khâu Dịch không hề đơn giản, nhưng do kinh nghiệm còn non nớt, nên không thể cảm nhận được tầm ảnh hưởng của sự việc này lớn đến nhường nào. Nhưng Tôn Hưng là người từng trải, dù không quan tâm đến chuyện quan trường, nhưng cũng nghe ra được ý nghĩa sâu xa trong đó, liền hít một hơi lạnh, dừng lại đột ngột, nắm lấy vai Tôn Tuyết Mông, trừng mắt hỏi, con những gì con vừa nói là thật sao? Lâm Bảo Bảo đó thật sự có năng lực lớn như vậy? Tôn Tuyết Mông bị hành động đột ngột của nhị thúc làm cho giật mình, hơn nữa vai nàng bị ông nắm rất đau, liền nhíu mày, nhị thúc,
thúc làm con đau. Tôn Hưng lúc này mới nhận ra mình đã lỡ lời, vội vàng buông tay, cười gượng, xin lỗi, là nhị thúc lỡ tay, con kể lại kỹ càng cho nhị thúc nghe, con đã thấy gì. Tôn Tuyết Mông lúc này mới kể lại chi tiết những gì đã chứng kiến ở Ngưu Bối thôn hôm nay. Xem ra Ngư Thành sắp có biến lớn rồi, không được, ta phải lập tức báo cáo chuyện này cho gia chủ. Nói xong, Tôn Hưng xoay người nhanh chóng bước về phía phủ đệ nhà họ Tôn. Nhị thúc, đợi con với. Tôn Tuyết Mông vội vàng đuổi theo, nàng còn chưa kể chuyện viên đại lực hoàn mà Lâm Bảo Bảo đưa cho, muốn cho nhị thúc, một cao thủ y đạo, xem thử. Nhưng Tôn Hưng đâu còn tâm trí đâu mà nói chuyện với cháu gái, không thèm để ý đến nàng. Về đến Tôn phủ, Tôn Hưng đi thẳng đến thư phòng của gia chủ. Gia chủ nhà họ Tôn chính là cha của Tôn Tuyết Mông, Tôn Khải Minh. Ông cũng là một người có y thuật cao minh, quản lý tất cả các hiệu thuốc bách thảo đường trong khu vực Ngư Thành, đồng thời là trưởng lão của bách thảo đường tổng ở kinh thành. Có thể nói, trong lĩnh vực y đạo, địa vị của hắn ở Đại Đoan cũng rất cao, nếu không cũng không thể ngồi vào vị trí hiện tại. Tôn Tuyết Mông tức giận dậm chân, bỏ về phòng. Vừa bước vào cửa, cô đã va phải một người. Cô nàng nhỏ nhắn, bị đụng trúng ngã ngồi xuống đất, mắng, tên nào không có mắt vậy, dám đụng vào bổn tiểu thư. Tôn Tuyết Mông ngẩng đầu lên nhìn, thấy một thanh niên tuấn tú mặc áo trắng, tay cầm quạt xếp, dáng vẻ phong lưu phóng khoáng. Người này chính là Tôn Hồng Đào, anh họ của cô, con trai của Tôn Hưng. Tôn Hồng Đào vội vàng đỡ cô dậy, cười khổ, tỷ tỷ, ai chọc giận tỷ vậy? Sao lại nổi nóng thế? Còn ai vào đây nữa? Nhị thúc chứ ai? Nhị thúc chọc giận tỷ thế nào? Tôn Hồng Đào ngơ ngác, thôi, nói với ngươi cũng vô ích, tránh ra, đừng chắn đường. Tôn Tuyết Mông đang lên cơn cô chiêu, ở Tôn gia, cô không sợ ai cả. Tôn Hồng Đào bị cô đẩy ra, bất lực lắc đầu, nhìn theo bóng lưng cô, nói, tỷ tỷ, đệ có việc muốn nhờ tỷ, đừng làm phiền ta đang không có tâm trạng. Tôn Tuyết Mông vừa nói vừa bước lên bậc thang, nhưng đột nhiên cô nhớ ra điều gì đó, dừng lại, quay người nhìn Tôn Hồng Đào với vẻ thích thú. Tiểu đệ, tỷ có thứ tốt, không biết đệ có hứng thú không? Thứ tốt gì? Mau cho ta xem. Tôn Tuyết Mông năm nay vừa tròn đôi mươi, còn Tôn Hồng Đào chỉ nhỏ hơn cô vài tháng. Vì gia cảnh giàu có, xung quanh hắn cũng có không ít cô gái vây quanh, đều muốn gả vào Tôn gia, sống cuộc sống nhung lụa. Tôn Tuyết Mông ngày thường vẫn khuyên hắn đừng phóng túng, nhưng lần này lại khác. Cô lấy ra viên đại lực hoàn tử trong người. Ban đầu, cô định đưa cho nhị thúc xem thử viên thuốc này có hiệu quả như lời Lâm Bảo Bảo nói hay không, nhưng vì bị nhị thúc phớt lờ, nên cô đành lấy tiểu đệ ra làm chuột bạch. Dù sao cũng chỉ là thuốc bổ thận tráng dương, cho dù có ăn như cơm cũng không chất người. Tôn Hồng Đào tò mò nhìn viên thuốc trên tay cô. Thuốc gì vậy, tỷ tự luyện sao? Nói rồi, hắn đưa tay nhận lấy, đưa lên mũi người. Dù sao cũng là người của gia đình làm nghề y, cho dù hắn chưa có y thuật cao siêu như bậc cha chú, nhưng từ nhỏ đã được tiếp xúc, nên cũng biết chút ít kiến thức cơ bản về thuốc men. Nói một cách dễ hiểu, chính là thông qua vọng văn vấn thiết nhìn, ngửi, hỏi, bắt mạch, giống như xem bệnh cho người, để quan sát dược tính cơ bản của viên thuốc. Tôn Hồng Đào nhíu mày, sao lại có mùi ngũ vị tử và nhân sâm? Mắt Tôn Tuyết Mông sáng lên, khen ngợi, không tệ nha, xem ra mấy năm nay ngươi theo nhị thúc cũng học được chút ít. Tôn Hưng là đương gia của bách thảo đường Ngư Thành, vì muốn bồi dưỡng thế hệ sau, nên rất tận tâm, ngày nào cũng kèm cặp con trai học tập các loại dược lý, ngay cả khi đi khám bệnh cũng dẫn con trai theo để quan sát. Qua 5 tháng, cho dù là một con lợn cũng có thể học được chút kiến thức y thuật. Tôn Hồng Đào khó hiểu, không hề vui mừng vì được khen, mà lại nghi ngờ, tỷ không bình thường nha, cha ta từng nói, ngũ vị tử có tác dụng bổ thận, an thần, dưỡng âm, cố tinh, kết hợp với các loại dược liệu bổ khác, rất tốt cho nam giới. Tỷ là con gái, sao lại mang theo loại thuốc này? Tôn Hồng Đào nói vậy đã là rất dự ý. Thông thường, chỉ có những người đàn ông trung niên mới thường mang theo loại thuốc này. Công dụng của nó không cần phải nói cũng biết. Mặt Tôn Tuyết Mông đỏ bừng, cười gượng, đây không phải của ta, là một người bạn làm nghề y đưa cho ta, là thuốc mới chế tạo. Ban đầu ta định đưa cho nhị thúc xem thử, nhưng đã gặp ngươi rồi, thì tặng cho ngươi vậy, dù sao ta cũng không dùng đến. Nói xong, cô vội vàng mở cửa phòng, bước vào, đóng sầm cửa lại. Tôn Tuyết Mông là cô gái chưa chồng, bị hỏi những câu nhạy cảm như vậy, khiến cô chỉ muốn độn thổ. Tôn Hồng Đào cười khổ, không chút do dự, trực tiếp nuốt viên đại lực hoàn vào bụng. Hắn rất tự tin, cho rằng viên thuốc này không có hại cho sức khỏe, ngược lại còn có lợi, nên mới trực tiếp ăn. Bên kia, Khâu Dịch trở về phủ Ngư Thành, lập tức đến Bạch Hổ Đường. Nơi này là nơi bàn bạc quân cơ, người thường không được vào. Khâu Quang Nhật và sư gia Thường Ngộ Phong vẫn luôn chờ đợi kết quả. Khi thấy Khâu Dịch bước vào, cả hai đều căng thẳng. Có thể nói, kết quả mà hắn mang về sẽ quyết định vận mệnh tương lai của họ. Ngụy Đức, tổng quản binh mã phủ Ngư Thành, cũng nhìn chằm chằm vào Khâu Dịch với ánh mắt u ám. Tuy trong lòng hắn rất bất mãn với cha con Khâu gia, nhưng cũng không thể làm gì khác. Hắn và Khâu Quang Nhật cũng là châu chấu trên cùng một sợi dây. Nếu Khâu Quang Nhật thất bại, thì chức tổng quản binh mã của hắn cũng tiêu tùng. Vì vậy, nếu Khâu Dịch có thể giải quyết ổn thỏa chuyện này, hắn cũng chỉ có thể đau lòng nhường chức. Vừa rồi,
Khâu Quang Nhật cũng đã an ủi hắn, tuy phải nhường chức, nhưng sẽ được làm phó tổng quản, quyền lợi và đãi ngộ không hề giảm. Nói cách khác, cho dù Khâu Dịch có ngồi lên vị trí tổng quản binh mã, cũng chỉ là hữu danh vô thực. Điều này Khâu Dịch không cần hỏi cũng biết, hắn biết cha mình nhất định sẽ chơi trò này với hắn, nên mới cố tình chuẩn bị sẵn đường lui, câu kết với Lâm Bảo Bảo. Cha, con không phụ lòng mong đợi, đã hoàn thành nhiệm vụ người giao phó. Khâu Dịch cười nói, tốt, làm tốt lắm, con trai, lần này con lập công lớn rồi. Lâm Bảo Bảo nói thế nào, định làm gì? Hai mắt Khâu Quang Nhật sáng rực, nếu không biết còn tưởng ông ta sắp thành tinh. Có thể nói, đây là tin tốt nhất, cũng là tin tức bất đắc dĩ nhất mà ông ta nghe được cả ngày hôm nay. Lâm Bảo Bảo từ đầu đến cuối đều không thừa nhận việc tiết lộ bí mật cho Khâm Sai, con cũng biết nặng nhẹ, bây giờ không phải lúc đổ lỗi, vì vậy con không truy cứu chuyện này nữa, mà bảo hắn đi thuyết phục Khâm Sai đại nhân. Thường Ngộ Phong vội vàng hỏi, hắn đồng ý. Khâu Dịch gật đầu. Thường Ngộ Phong nhìn Khâu Quang Nhật, Khâu Quang Nhật cũng nhìn hắn, hai người nhìn nhau, lập tức hiểu ý. Khâu Quang Nhật thở dài, tên tiểu tử này quả nhiên đã cấu kết với Khâm Sai. Cha, sao cha lại chắc chắn như vậy? Còn phải hỏi sao, nếu hắn không có quan hệ gì với Thôi Minh Sung, hắn lấy đâu ra tự tin mà giúp đỡ? Hắn dám đồng ý, chứng tỏ điều gì? Chẳng lẽ con còn không hiểu? Khâu Quang Nhật tỏ vẻ đã nhìn thấu mọi chuyện. Khâu Dịch sao lại không hiểu? Hắn chỉ giả vờ ngốc nghếch mà thôi, hắn giả vờ như vừa ngộ ra. Gật đầu, ra là vậy, cha. Nếu vậy thì Lâm Bảo Bảo chẳng phải là sắp leo lên đầu lên cổ chúng ta sao? Thường Ngộ Phong cười khổ, đại công tử, đây cũng là chuyện không thể tránh khỏi. Cho dù chúng ta không làm gì, cũng không thể ngăn cản Lâm Bảo Bảo và Khâm Sai cấu kết với nhau, hắn vẫn sẽ leo lên đầu lên cổ chúng ta. Khâu Quang Nhật cũng hiểu rõ điều này, tuy tức giận nhưng càng bất lực hơn. Lúc này, Ngụy Đức vẫn luôn im lặng đột nhiên lên tiếng, xin hỏi đại công tử, Lâm Bảo Bảo đã đồng ý giúp đỡ, nhưng hắn có nói sẽ làm thế nào không? Dù sao Khâm Sai đại nhân cũng đã về kinh, tính ra giờ này chắc cũng sắp đến kinh thành rồi. Ngụy Đức là người thực tế, tuy không giỏi tính toán như Khâu Quang Nhật và Thường Ngộ Phong, nhưng mỗi câu nói của hắn đều đi thẳng vào vấn đề. Khâu Dịch lắc đầu, chuyện này con không biết, Lâm Bảo Bảo đã hứa với con, chuyện này cứ giao cho hắn, đảm bảo không có vấn đề. Hơn nữa, bây giờ chúng ta chỉ có thể dựa vào hắn. Theo hắn, Ngụy Đức là cố tình gây khó dễ cho hắn. Khâu Quang Nhật thấy rõ biểu cảm của hai người, vội vàng hòa giải, thôi được rồi, đã Lâm Bảo Bảo đồng ý, vậy chúng ta cứ chờ tin tức, nhưng đại nhân cũng nên chuẩn bị sẵn phương án dự phòng, nếu Lâm Bảo Bảo dám giở trò, chúng ta sẽ lập tức báo cáo tất cả mọi chuyện về hắn lên Lâm gia. Thường Ngộ Phong bổ sung. Khâu Quang Nhật gật đầu, ông ta đã nhìn ra, Lâm Bảo Bảo rất sợ ông ta báo cáo chuyện ở Ngưu Bối thôn lên Lâm gia. Tuy lần ám sát Khâm Sai này thất bại, nhưng cũng khiến ông ta biết được điểm yếu của Lâm Bảo Bảo. Chỉ cần ông ta khống chế được Lâm Bảo Bảo, thì coi như nắm giữ tất cả. Nghĩ đến đây, Khâu Quang Nhật mỉm cười. Ba người nhìn nhau, không hiểu Khâu Quang Nhật đang cười cái gì, nhưng cười cái gì cũng không quan trọng. Quan trọng là có được kết quả như mong muốn. Lúc này, Khâu Dịch nói, cha, con đã giữ lời hứa, hoàn thành nhiệm vụ, cha cũng nên thực hiện lời hứa với con chứ. Khâu Quang Nhật gật đầu, nhìn sang Ngụy Đức. Ngụy Đức thở dài, tuy trong lòng không vui, nhưng vẫn lấy binh phù ra, đặt lên bàn, đẩy về phía Khâu Dịch. Binh phù là biểu tượng của quyền lực, chỉ khi có binh phù, hắn mới chính thức là tổng quản binh mã. Khâu Dịch mỉm cười nhận lấy binh phù. Binh phù được làm bằng vàng ròng, mặt trước khắc chữ binh, mặt sau là hình con chăn, trông rất oai phong. Khâu Quang Nhật nghiêm nghị nói, con trai, vị trí tổng quản binh mã này giao cho con, nhưng cha có một yêu cầu, đó là Ngụy Đức phải làm phó tổng quản. Con đừng phản đối, với tình hình hiện tại của con, cho dù có binh phù, đám binh lính dưới quyền cũng chưa chắc đã phục tùng mệnh lệnh của con. Khâu Dịch mỉm cười gật đầu, con hiểu, Ngụy tổng quản là người có năng lực, hơn nữa binh lính dưới quyền ông ta đều trung thành tuyệt đối, nếu để ông ta từ chức, sẽ khiến con khó xử khi chỉ huy quân đội. Con hiểu được điều này là tốt. Khâu Quang Nhật hài lòng gật đầu. Lúc này, Ngụy Đức đứng dậy, hành lễ với Khâu Dịch. Mặt tướng Ngụy Đức, xin ra mắt tổng quản đại nhân. Theo quy củ, Khâu Dịch đã là tổng quản binh mã, hắn là phó tướng, đương nhiên phải hành lễ. Khâu Dịch vội vàng đỡ hắn dậy. Ngụy tiên sinh không cần khách sáo, có thể dẫn ta đến doanh trại điểm binh không? Tuân lệnh. Ngụy Đức không nói hai lời, làm động tác mời. Khâu Dịch cười, xoay người rời đi. Ngụy Đức lại hành lễ với Khâu Quang Nhật, rồi đi theo, tiễn hai người đi. Khâu Quang Nhật cau mày, sư gia, ngươi nói xem Ngụy Đức có hận ta không? Lần này, ông ta giao vị trí tổng quản binh mã cho con trai, quả thực là vì tư lợi, mà người cầm quân là nhân vật cốt cán nhất của người nắm quyền. Một khi xảy ra vấn đề, thì chức phủ doãn của ông ta cũng khó giữ. Thường Ngộ Phong cười nói, đại nhân, cho dù Ngụy tiên sinh có bất mãn thì sao? Chúng ta phải nghĩ cho đại cục, nếu hắn còn chút tầm nhìn, thì sẽ không tức giận. Hơn nữa, hắn nên nhìn ra, đại nhân vẫn trọng dụng hắn. Việc giao vị trí tổng quản binh mã cho đại công tử cũng chỉ là kế tạm thời. Khâu Quang Nhật suy nghĩ, gật đầu. Đêm khuya, tại phủ Vương gia, Vương Tư Ý đang ngồi một mình trong đình nghỉ mát ngoài sân.
nàng ngẩng đầu nhìn trăng sáng. Dưới ánh trăng, nàng xinh đẹp như tiên nữ dáng trần, khiến người ta say đắm, nhưng trong lòng nàng vẫn đang suy nghĩ về những chuyện xảy ra ban ngày, nhất là những lời táo bạo mà Tôn Tuyết Mông nói với nàng, càng khiến nàng rơi vào mâu thuẫn. Người xưa có câu anh hùng khó qua ải mỹ nhân, nhưng mỹ nhân cũng yêu anh hùng. Biểu hiện của Lâm Bảo Bảo hôm nay đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng nàng, cho dù là sự bình tĩnh khi đối đầu với Khâu Dịch, hay là sự quyết đoán, dũng cảm khi bảo vệ nàng và Tôn Tuyết Mông, đều khiến nàng ngưỡng mộ, càng thấy rõ uy nghiêm của người mạnh mẽ, người đàn ông xuất sắc như vậy. Đừng nói là Tôn Tuyết Mông động lòng, ngay cả Vương Tư Ý cũng vậy, chỉ là nàng nội tâm hơn. Hơn nữa, đúng như nàng đã nói, nàng muốn một tình yêu trọn vẹn, cho dù Lâm Bảo Bảo có xuất sắc đến đâu, nàng cũng không muốn làm thiếp. Đây cũng là nguyên nhân khiến nàng buồn phiền. Đương nhiên, không có so sánh thì không có tổn thương. Nếu bắt nàng phải chọn giữa Khâu Dịch và Lâm Bảo Bảo, nàng thà chọn Lâm Bảo Bảo chứ không chọn Khâu Dịch. Lúc này, một nha hoàn xinh đẹp lặng lẽ đến gần, nói: "Tiểu thư, người đã ngồi ngẩn ngơ ở đây gần một canh giờ rồi, sao hôm nay ra ngoài một chuyến mà lại trở nên như vậy? Chẳng lẽ là gặp được ý trung nhân rồi?" Bị đoán trúng tâm sự, Vương Tư Ý đỏ mặt, nói: "Con nha đầu này, nói linh tinh gì vậy? Dám trêu chọc chủ nhân sao?" Nói rồi, nàng giơ tay định đánh nha hoàn. Nha hoàn cười hì hì, tránh né: "Nô tỳ nào dám trêu chọc tiểu thư, cho nô tỳ 100 lá gan cũng không dám. Nhưng tiểu thư hôm nay thật sự khác thường." Vương Tư Ý thở dài: "Người ta nói lạc hoa hữu ý, lưu thủy vô tình, giá như ta gặp được chàng sớm hơn 1 năm, có lẽ đã không như bây giờ." Hôm nay, trước khi đến Ngưu Bối thôn, nàng đã cẩn thận điều tra lai lịch của Lâm Bảo Bảo, biết anh là con riêng của Lâm gia, tuy thân phận thấp kém trong Lâm gia, nhưng ra ngoài vẫn được người ta kính trọng. Tuy nhiên, điều thật sự thu hút nàng không phải là xuất thân của Lâm Bảo Bảo, mà là con người anh, toát ra sức hút mạnh mẽ. "Vậy tiểu thư nói cho nô tỳ biết, người đàn ông may mắn đó là ai, lại được tiểu thư Vương gia để mắt đến?" Vương Tư Ý liếc nhìn nha hoàn, đẩy cô ta một cái: "Đi đi, đừng làm phiền ta, để ta yên tĩnh một lát." Nói rồi, nàng chống cằm, tiếp tục ngắm trăng. Lúc này, nha hoàn nói: "Tiểu thư, người cứ từ từ cảm thán số phận đi, lão gia đã về, đặc biệt sai nô tỳ đến mời người." Vương Tư Ý nhíu mày: "Cha ta tìm ta, có chuyện gì sao?" Theo lý mà nói, giờ này mỗi ngày cha nàng đều ở doanh trại luyện tập cùng binh lính. Dù sao Vương Truyền Trung cũng là đô thống binh mã Ngư Thành, tuy chỉ là tướng lĩnh dưới quyền tổng quản binh mã, nhưng cũng là người có chức vụ cao. Nô tỳ không biết, nhưng lão gia trông có vẻ mệt mỏi. Tiểu thư mau đi đi, đừng để lão gia đợi lâu." Vương Tư Ý nghe vậy liền đứng dậy rời đi, đến chính sảnh vương phủ. Từ xa nàng đã thấy cha mình đang cầm một quyển sách đọc, phía sau có một phụ nữ trung niên xinh đẹp đang xoa bóp vai cho ông. Người phụ nữ này là nhị phu nhân của Vương gia, nhưng mẹ ruột của Vương Tư Ý mất sớm, nên mọi việc lớn nhỏ trong phủ đều do nhị phu nhân quán xuyến. Vương Tư Ý bước nhanh đến trước, khẽ cúi đầu: "Cha, người tìm con." Vương Truyền Trung trông có vẻ là người chính trực, tuy cả đời chinh chiến, nhưng lại là một vị tướng tận tụy với nhiệm vụ, bất kể cấp trên giao phó việc gì, ông cũng sẽ dốc hết sức hoàn thành. Đây cũng là sứ mệnh của một người lính. Lúc này, ông đã thay một bộ trường bào thoải mái, vuốt vuốt chòm râu dê, gật đầu: "Nghe nói hôm nay con đến Ngưu Bối thôn gặp Lâm Bảo Bảo." Vừa nhắc đến Lâm Bảo Bảo, Vương Tư Ý giật mình, khó hiểu: "Cha biết chuyện này sao?" Nàng còn chưa nói gì mà, hơn nữa, nàng biết cha mình suốt ngày bận rộn ở doanh trại, bình thường không có thời gian quan tâm đến cuộc sống của nàng. Vương Truyền Trung ho khan một tiếng: "À, có chuyện muốn bàn bạc với con." Vương Tư Ý nhíu mày, linh cảm có điều chẳng lành. Từ khi nào cha nàng lại nói chuyện với nàng như vậy? Liên tưởng đến cuộc nói chuyện giữa Lâm Bảo Bảo và Khâu Dịch hôm nay, nàng cau mày: "Cha, chẳng lẽ chuyện người muốn nói có liên quan đến Khâu Dịch?" Vương Truyền Trung ngạc nhiên, ông biết con gái mình thông minh, nhưng không ngờ phản ứng lại nhanh như vậy. Là thế này, Khâu công tử vẫn luôn ái mộ con. Vừa rồi hắn đến tìm ta, muốn kết thông gia với Vương gia chúng ta, con thấy thế nào?" Vương Tư Ý tức giận, phản bác: "Không thể nào, cha đã hứa sẽ không can thiệp vào chuyện hôn nhân của con. Cha không phải không biết, Khâu Dịch là tên khốn nạn, chẳng lẽ cha muốn đẩy con gái ruột của mình vào hố lửa sao?" Bốp, Vương Truyền Trung không ngờ con gái lại phản ứng mạnh như vậy, tức giận đập bàn: "Con nói năng kiểu gì vậy? Con là con gái của ta sao có thể hại con? Nếu vậy thì xin cha hãy rút lại mệnh lệnh, con thà chết chứ không lấy hắn." Nói xong, Vương Tư Ý không đợi cha mình nói thêm gì nữa, quay người bỏ đi. Đứng lại, Vương Truyền Trung tức giận, bảo ông cầm quân đánh trận thì không sao, nhưng xử lý việc nhà thì ông lại không giỏi, chỉ biết trừng mắt, đập bàn. Dùng cách quản lý quân đội để quản lý gia đình rõ ràng là không ổn. Lúc này, nhị phu nhân đang xoa bóp vai cho ông lên tiếng khuyên nhủ: "Lão gia, bình tĩnh nào, Tư Ý nói cũng có lý. Khâu Dịch ở Ngư Thành này tiếng xấu đồn xa, những năm qua đã hại đời không biết bao nhiêu cô gái nhà lành. Theo thiếp, chuyện này nên thôi đi." Vương Truyền Trung trừng mắt nhìn bà là phụ nữ, bà biết gì? Lần này Khâu công tử đã ngồi lên vị trí tổng quản binh mã, nếu ta không nể mặt hắn, thì chức đô thống binh mã của ta cũng đừng hòng giữ.
cả nhà chúng ta sẽ phải ra đường ăn mày. Nhưng, nhị phu nhân còn muốn nói gì đó. Nhưng chồng bà nói cũng có lý. Bà muốn làm một người mẹ tốt, cho dù là mẹ kế cũng vậy. Nhưng nếu liên quan đến vận mệnh của cả Vương gia, bà cũng chỉ biết im lặng. Dù sao, ngoài Vương Tư Ý, con gái của đại phu nhân, bà còn có con trai của mình phải chăm sóc. Tuyệt đối không thể để Vương gia sụp đổ. Vương Truyền Trung nói, ta đã hứa với Khâu công tử sẽ khuyên nhủ con bé, nhưng con bé không bao giờ nghe lời ta. Phiền phu nhân giúp ta khuyên nhủ. Nhị phu nhân cười khổ, ngay cả lão gia còn không khuyên được, thì thiếp, một người mẹ kế, biết làm sao? Vương Truyền Trung hừ lạnh một tiếng, đứng dậy bỏ đi. Vương Tư Ý trở về phòng, tức giận rút thanh bảo kiếm treo trên cột nhà ra, chém loạn xạ vào rèm cửa. Khốn kiếp, Khâu Dịch, ta hận ngươi đến chớt. Nha hoàn đứng ngoài cửa chỉ biết nhìn, đợi Vương Tư Ý chút giận xong mới bước vào, nhỏ giọng nói, tiểu thư, ngươi đỡ hơn chưa? Vương Tư Ý nhìn nha hoàn, nói, tiểu anh đào, thu dọn đồ đạc, mang theo nhiều bạc, đi cùng ta ra khỏi thành. Nha hoàn giật mình, tiểu thư, muộn thế này rồi, chúng ta đi đâu? Đừng hỏi nhiều, ta còn bán ngươi hay sao? Nếu ngươi còn coi ta là chủ nhân, thì mau đi đi. Vương Tư Ý vẫn còn đang tức giận, nàng biết Khâu Dịch có ý với mình, cũng không tức giận, nhưng lần này, ngay cả cha nàng cũng lên tiếng bênh vực Khâu Dịch, biết rõ Khâu Dịch là tên khốn nạn mà vẫn muốn gả nàng cho hắn. Đây mới là nguyên nhân khiến Vương Tư Ý tức giận. Tiểu Anh Đào vội vàng gật đầu đồng ý, vừa quay người lại đã thấy nhị phu nhân đang đứng phía sau, sợ hãi vội vàng hành lễ, nô tỳ bái kiến phu nhân. Nhị phu nhân mỉm cười gật đầu, bước vào phòng, thấy đồ đạc trong phòng ngổn ngang, rèm cửa bị chém nát, nói, Tư Ý, con có thể nghe ta khuyên một câu không? Vương Tư Ý nói, nhị nương, người từ nhỏ đã đối xử tốt với con, lẽ ra con không nên cãi lời người, nhưng chuyện này liên quan đến hạnh phúc cả đời của con không thể đồng ý. Nhị phu nhân cười khổ, ta biết, quyết định của cha con thật sự làm khó con, nhưng con có nghĩ đến chưa, cha con vốn là người cương trực công chính, tại sao lần này lại đột nhiên thay đổi? Vương Tư Ý nhíu mày, nhị nương muốn nói gì? Ngụy tổng quản đã bị điều xuống làm phó rồi, hiện tại tổng quản binh mã là Khâu Dịch, mà cha con, đô thống binh mã, lại nằm dưới quyền quản lý của Khâu Dịch. Nếu cha con không nể mặt hắn, con nghĩ Vương gia chúng ta sẽ ra sao? Vương Tư Ý bừng tỉnh, cười lạnh, ra là vậy, cha ta vì muốn bảo vệ chức vụ của mình, nên mới hy sinh con gái ruột của mình sao? Nhị phu nhân nhíu mày, Tư Ý, con đừng nói vậy, chúng ta đều là người một nhà, tuy có sự phân công khác nhau, nhưng đều phải cống hiến cho gia đình. Hơn nữa, Khâu Dịch tuy không ra gì, nhưng dù sao cũng là con trai của Phủ Doãn, nếu được gả cho hắn, tương lai của con có lẽ sẽ khác. Nhị nương nói xong chưa? Nhị phu nhân gật đầu, vậy ta xin phép về trước, phiền nhị nương nói với cha ta, vấn đề mà ông ấy không giải quyết được, có người có thể giúp chúng ta giải quyết. Vương Tư Ý muốn đi tìm Lâm Bảo Bảo, trong số những người nàng quen biết, chỉ có Lâm Bảo Bảo mới có thể đối đầu với Khâu Dịch, gây áp lực cho hắn. Nhị phu nhân kinh ngạc, con muốn đi tìm Lâm Bảo Bảo, là phu nhân của Vương gia, bà đương nhiên cũng nghe nói đến Lâm Bảo Bảo, nhất là vừa rồi chồng bà cũng đã nhắc đến anh. Vương Tư Ý cười ẩn ý, đúng vậy, Lâm công tử nhất định sẽ giúp ta. Nói rồi, nàng bước đi. Nhị phu nhân vội vàng ngăn cản, đừng đi, nếu cha con biết được, chắc chắn sẽ dùng roi đánh con, coi như ta xin con đấy. Vương Tư Ý lắc đầu, cho dù bị đánh chớt, con cũng phải đi. Nói xong, nàng gạt tay nhị phu nhân ra, chạy ra khỏi phòng. Mau quay lại. Nhị phu nhân chỉ biết trơ mắt nhìn, mấy tên thị vệ xung quanh muốn ngăn cản, nhưng thấy ánh mắt như muốn ăn tươi nuốt sống người của tiểu thư nhà mình, cũng chỉ biết đứng nhìn. Vương Tư Ý gặp Tiểu Anh Đào, rồi cùng nhau rời khỏi vương phủ bằng cửa sau. Khi nhị phu nhân kể lại chuyện này cho Vương Truyền Trung, ông tức giận mắng, người đâu? Mấy tên thị vệ cầm đao lập tức bước vào, đi bắt tiểu thư về đây. Ta không quan tâm các ngươi dùng cách gì, dù có phải trói cũng phải trói về cho ta. Mọi người vừa nhận lệnh, nhị phu nhân liền nói, lão gia, nghe thiếp nói này, biết đâu Lâm viên ngoại kia thật sự có cách thì sao? Cứ để Tư Ý thử xem. Vương Truyền Trung có chút do dự, nói, nhưng nếu chuyện này bị Khâu công tử biết được, thì Vương gia chúng ta, lão gia, chẳng phải người vừa nói sao? Lâm viên ngoại kia rất có bản lĩnh, đã có thể nói chuyện được với Phủ Doãn đại nhân, thì biết đâu có cách thật. Hơn nữa, người cũng đã nói rõ quan điểm rồi, là con bé không đồng ý, cho dù Khâu Dịch có hỏi tội, chúng ta cũng có lý do, nếu không, cho dù chúng ta gả Tư Ý cho Khâu Dịch, thì danh tiếng của Vương gia cũng bị hủy hoại. Lời này nói trúng tim đen Vương Truyền Trung, khiến ông im lặng. Là một võ tướng, trong lòng ông đặt chữ trung nghĩa lên hàng đầu, nếu vì bảo vệ địa vị mà bán đứng con gái, thì cả đời này ông sẽ không tha thứ cho mình. Vừa rồi, ông chỉ vì bị Khâu Dịch uy hiếp nên mới nhất thời nóng giận nói ra những lời đó với con gái, trong lòng cũng rất hối hận. Sau một hồi lâu, Vương Truyền Trung phẩy tay với thuộc hạ, vẻ mặt mệt mỏi, các ngươi lui ra hết đi. Đám thị vệ nhìn nhau, rồi lui ra. Lâm Bảo Bảo vừa an ủi ba vị phu nhân xong, chuẩn bị đi ngủ, thì bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Lâm Thiển Nguyệt cau mày,
muộn thế này rồi mà còn ai đến nữa. Lâm Bảo Bảo đứng dậy khoác áo ngoài, nói, đại phu nhân cứ nghỉ ngơi trước đi. Nói rồi, anh đứng dậy đi mở cửa. Vừa đến cổng, anh đã nghe thấy tiếng Trịnh Hữu Lực quát mắng thuộc hạ, nhỏ tiếng thôi, đừng làm ồn đến dân làng. Hóa ra là Trịnh Hữu Lực dẫn người đi lấy cát ở Đào Nguyên trấn đã về. Với thể lực của tử sĩ hiện tại, việc vận chuyển cát chỉ là chuyện nhỏ. Lâm Bảo Bảo mở cổng, Trịnh Hữu Lực vội vàng tiến lên, công tử, các người cần đã mang về rồi. Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu, nhường đường, đem vào trong sân đi. Đám tử sĩ mỗi người vác một bao tải bước vào, mỗi bao tải nặng 100 cân, nhưng họ vác trông rất nhẹ nhàng. Lâm Bảo Bảo nhìn mà trong lòng thấy vui mừng. Mấy tên tử sĩ mà anh bỏ tiền ra bồi dưỡng gần 1 năm nay cuối cùng cũng đã thành hình, mà sức chiến đấu của một đội quân không chỉ thể hiện trên chiến trường, mà còn thể hiện ở việc thực hiện nhiệm vụ hàng ngày có nhanh nhẹn, hiệu quả hay không. Rõ ràng, đội tử sĩ của Lâm Bảo Bảo đã có sức chiến đấu nhất định, tuy số lượng còn ít, nhưng chỉ cần 100 người cũng có thể sánh ngang với một đội kỵ binh ngàn người. Lâm Bảo Bảo hỏi, ta còn tưởng phải đợi đến sáng mới về, sao lại nhanh vậy? Trịnh Hữu Lực đáp, nhờ bản đồ của Giang Tam, chúng ta đi theo đường đó, không chỉ tiết kiệm thời gian mà còn rất an toàn. Tuy có gặp một đội tuần tra của Đào Nguyên trấn, nhưng không bị phát hiện. Lâm Bảo Bảo hài lòng gật đầu, rút đoàn đao bên hông Trịnh Hữu Lực ra, rạch bao tải, cát vàng óng ả chảy ra. Lâm Bảo Bảo đưa tay bốc một nắm, cảm nhận cát mịn màng, khen ngợi, tốt, đây chính là loại cát ta cần. Trịnh thống lĩnh, lần này ngươi làm tốt lắm, ta thưởng cho ngươi, nhớ khao quân nhé. Xuống nghỉ ngơi đi, thuộc hạ xin cáo lui. Nói rồi, Trịnh Hữu Lực dẫn đám tử sĩ rời đi. Lâm Bảo Bảo tập trung toàn bộ sự chú ý vào cát, anh bốc một nắm cát vào xưởng, dưới ánh đèn dầu cẩn thận quan sát, hạt cát tuy nhỏ nhưng đều tròn trịa, óng ánh màu hổ phách. Đây chính là nguyên liệu tuyệt vời để luyện thủy tinh, gần như có thể chắc chắn rằng Lâm Bảo Bảo không thể nào chế tạo ra thủy tinh đạt đến trình độ của xã hội hiện đại, chắc chắn sẽ rất thô sơ, thậm chí không trong suốt, nhưng chỉ cần có thể giữ ấm, cách ly với bên ngoài là được. Anh dọn dẹp một chút, vỗ tay chuẩn bị về phòng nghỉ ngơi, định ngày mai sẽ làm tiếp, nhưng bên ngoài lại vang lên tiếng gõ cửa. Lâm Bảo Bảo nhíu mày, chẳng lẽ sao mọi chuyện lại đều dồn vào đêm khuya thế này? Anh mở cổng, Trịnh Hữu Lực vẻ mặt khó xử, công tử, Vương tiểu thư đến rồi, đang ở đầu làng, người có muốn gặp không? Vương tiểu thư nào? Lâm Bảo Bảo nhất thời chưa kịp phản ứng, nhíu mày nhìn Trịnh Hữu Lực. Anh đã nghe thấy tiếng mở cửa phía sau, Uyển Uyển và Vãn Thanh đều bị đánh thức, nhất là khi nghe thấy 3 chữ Vương tiểu thư, càng thêm nhạy cảm. Trịnh Hữu Lực ngượng ngùng, chính là vị Vương Tư Ý. Vương tiểu thư đến ban ngày đó. Lâm Bảo Bảo giả vờ như vừa nhớ ra, cô ấy đến làm gì, có nói gì không? Trong lòng Lâm Bảo Bảo đã mắng thầm, ban đầu anh chỉ muốn lôi kéo khách hàng, nâng cao trải nghiệm người dùng, quảng bá nước hoa tốt hơn, không ngờ lại bị hai cô gái này đeo bám, bây giờ không chỉ khiến anh đau đầu, mà còn phải tìm cách an ủi 3 vị phu nhân. Lâm Bảo Bảo quay lại nhìn, quả nhiên, Uyển Uyển và Vãn Thanh đang khoanh tay đứng trước cửa. Vãn Thanh nói móc, tướng công, chàng thật bận rộn, ban ngày bận chưa đủ, đêm hôm khuya khoắt cũng không được nghỉ ngơi, xem ra đại phu nhân bảo chàng giữ gìn sức khỏe là hơi thừa rồi, để chàng có nhiều tinh lực như vậy, ngược lại là cho chàng cơ hội làm chuyện xấu. Đúng vậy, tướng công, lần này chàng còn gì để nói? Uyển Uyển trừng mắt nhìn, trong bóng tối, ánh mắt nàng sáng quắc. Lâm Bảo Bảo cười gượng, cái đó, ta nói ta không biết, các nàng có tin không? Vãn Thanh hừ lạnh một tiếng, quay người bỏ vào phòng, nói, dù sao cũng không cho chàng gặp cô ta, càng không cho chàng bước ra khỏi cửa này. Lâm Bảo Bảo thở dài, đừng có vô lý, Vương Tư Ý đến tìm ta giờ này, chắc chắn là có chuyện quan trọng. Uyển Uyển, nếu nàng không tin, thì đi cùng ta, vậy được chứ? Uyển Uyển chờ đợi chính là câu nói này, lập tức bước tới, được thôi, ta muốn xem thử hồ ly tinh đó xinh đẹp đến nhường nào, mà khiến tướng công suốt ngày nhớ nhung. Lâm Bảo Bảo hoàn toàn cạn lời, nhìn Trịnh Hữu Lực, dẫn đường đi. Trịnh Hữu Lực vội vàng làm động tác mời, hắn giờ mới hiểu được nỗi khổ của Lâm Bảo Bảo, xem ra, vợ nhiều cũng chưa chắc đã là chuyện tốt. Trong 3 người vợ, Lâm Thiển Nguyệt là người ít nói nhất, nhưng ít nói không có nghĩa là dễ đối phó. Ngược lại, Lâm Bảo Bảo sợ nhất chính là nàng, là đại phu nhân, nàng đã hoàn toàn nắm thóp Vãn Thanh và Uyển Uyển. 3 người vợ giờ đây đồng lòng đối phó với anh. Ban đầu, mọi chuyện vẫn ổn thỏa. Sự xuất hiện của Vương Tư Ý và Tôn Tuyết Mông đã hoàn toàn khuấy đảo sự ghen tuông của 3 nàng vợ, lúc nào cũng bị giấm chua, lại còn là giấm cổ, ai mà chịu nổi. Khi Lâm Bảo Bảo và Uyển Uyển đến đầu làng, họ thấy Vương Tư Ý và nha hoàn Tiểu Anh Đào đang đứng trước chuồng ngựa. Trời đã trở lạnh, nhất là ban đêm, càng lạnh giá hơn. Hai người họ run cầm cập, thấy Lâm Bảo Bảo đến, Vương Tư Ý như gặp được cứu tinh, vội vàng nắm lấy tay anh. Lâm Bảo Bảo lúng túng, lén lén nhìn Uyển Uyển. Uyển Uyển đã nheo mắt, chuẩn bị ra tay. Đàn ông của cô không cho phép người phụ nữ khác chạm vào. Lâm Bảo Bảo ho khan một tiếng, rút tay ra. Vương tiểu thư, đêm hôm khuya khoắt đến đây, có chuyện gì gấp sao? Vương Tư Ý nói với vẻ mặt đau khổ. Lâm viên ngoại, lần này chỉ có ngài mới cứu được ta cầu xin ngài,
nhất định phải giúp ta. Lâm Bảo Bảo nhíu mày, dường như nghe ra ẩn ý trong lời nói của nàng. Đã xảy ra chuyện gì? Lúc này, Uyển Uyển nói, tướng công đúng là cây đa cây đề, chuyện gì cũng có thể giải quyết. Lâm Bảo Bảo nhún vai, tỏ vẻ bất lực. Anh biết Tiền Uyển còn giữ được bình tĩnh đã là tốt lắm rồi. Vương Tư Ý là ai chứ? Ban ngày nàng đã biết ba vị phu nhân của Lâm Bảo Bảo không phải dạng vừa, hơn nữa còn rất thù địch với nàng và Tôn Tuyết Mông. Nàng vội vàng giải thích, ngài là tam phu nhân của Lâm viên ngoại phải không? Đúng vậy, là ta. Vương tiểu thư đêm hôm khuya khoắt còn đến tìm tướng công của ta, thật vất vả cho cô. Uyển Uyển nói năng sắc bén, ánh mắt như dao, khiến Vương Tư Ý không dám nhìn thẳng. Tam phu nhân đừng hiểu lầm, ta và Lâm viên ngoại là khách hàng, cũng là bạn bè, tuyệt đối không có ý gì khác. Nếu không phải gặp chuyện khó khăn, ta cũng không dám đến làm phiền. Uyển Uyển nghe vậy, sắc mặt cũng dịu lại, gật đầu. Rốt cuộc là chuyện gì? Vương Tư Ý kể lại chuyện cãi nhau với cha mình và chuyện Khâu Dịch ép buộc nàng. Uyển Uyển vốn là người chính nghĩa, lại thêm việc vốn đã ghét Khâu Dịch, liền nổi giận, tên khốn nạn này còn muốn dựa vào quyền thế mà cưỡng ép dân nữ sao? Tướng công, để ta đi giết hắn. Vương Tư Ý ngẩn người, nàng đến đây là muốn nhờ Lâm Bảo Bảo giúp đỡ, nhưng Lâm Bảo Bảo còn chưa mở miệng, tam phu nhân đã muốn ra tay giúp nàng. Điều này khiến nàng mừng thầm, tuy không biết mình vui vì điều gì, nhưng sự đồng cảm của Uyển Uyển khiến nàng cảm thấy gần gũi. Ít nhất họ đều là người dám yêu dám hận. Lâm Bảo Bảo đảo mắt, nàng biết gì mà đòi giết người. Khâu Dịch bây giờ là tổng quản binh mã, là quan lớn của phủ Ngư Thành, nói giết là giết sao? Tên cặn bã như vậy, chẳng lẽ còn giữ lại để hắn đi hại đời con gái nhà lành sao? Vương Tư Ý cười khổ, đa tạ tam phu nhân thấu hiểu, nhưng Lâm viên ngoại nói đúng, loại người này tuy đáng hận, nhưng không phải muốn giết là giết được. Hơn nữa, chuyện này là do ta mà ra, sao có thể liên lụy đến Lâm viên ngoại? Ta đến đây chỉ muốn nhờ Lâm viên ngoại nói giúp vài lời, để Khâu Dịch buông tha cho ta và Vương gia, chỉ vậy thôi. Uyển Uyển bĩu môi, người đại đoan các ngươi thật giả tạo, rõ ràng trong lòng ghét, mà ngoài mặt vẫn phải giả vờ. Lâm Bảo Bảo lờ đi lời nàng, nhìn Vương Tư Ý, Vương tiểu thư, lẽ ra chuyện này không liên quan đến ta. Ta biết nàng thấy ta nói chuyện với Khâu Dịch ban ngày, nên nghĩ ta có thể giúp nàng giải quyết vấn đề, nhưng nói thật, cho dù ta có ra mặt, Khâu Dịch cũng chưa chắc đã nể mặt ta. Dù sao Vương gia các ngươi vẫn sống ở Ngư Thành, nhất là cha nàng còn là đô thống binh mã của phủ Ngư Thành, mà Khâu Dịch bây giờ lại là tổng quản binh mã, có thể tùy ý gây khó dễ cho Vương gia. Nàng bảo ta phải làm sao? Lâm Bảo Bảo nói đều là sự thật, dù sao anh cũng chỉ có thể quản được một lúc, không thể quản được cả đời. Hơn nữa, Khâu Dịch không phải là người dễ đối phó. Lâm Bảo Bảo đã nhiều lần giao dịch với hắn, rất hiểu hắn, bề ngoài có thể nhún nhường, thỏa hiệp với hắn, nhưng sau lưng hắn vẫn làm theo ý mình, thậm chí còn quá đáng hơn. Từ chuyện Lâm Bảo Bảo phái Trịnh Hữu Lực hỗ trợ quan phủ thảo phạt sơn tặc là có thể thấy rõ. Khâu Dịch biết rõ Lâm Bảo Bảo có đội tử sĩ hùng mạnh trong tay, nhưng vẫn dám nuốt riêng phần bạc của Lâm Bảo Bảo. Qua đó có thể thấy, Khâu Dịch không phải người tầm thường. Vương Tư Ý thở dài, vậy là ta thật sự khổ mệnh như vậy, phải gả cho tên súc sinh đó sao? Nàng biết rõ, Khâu Dịch không hề có ý định cưới nàng, chỉ muốn chiếm đoạt thân thể nàng mà thôi. Chuyện này đã xảy ra nhiều lần ở Ngư Thành, những cô gái bị hắn chơi đùa đều có kết cục bi thảm, người dân Ngư Thành đều biết rõ, không còn là chuyện gì mới mẻ nữa. Thấy Lâm Bảo Bảo định khoanh tay đứng nhìn, Uyển Uyển liền không vui, đẩy anh một cái. Lâm Bảo Bảo loạng choạng, may mà được Trịnh Hữu Lực đỡ, nếu không đã ngã sấp mặt. Chàng có phải đàn ông không vậy? Người ta đã cầu xin đến tận cửa rồi mà chàng không giúp, rõ ràng chàng có cách mà. Lâm Bảo Bảo tức giận, không phải lúc trước nàng còn cùng Thiển Nguyệt và Vãn Thanh đối phó với ta sao? Sao bây giờ lại bảo ta giúp đỡ? Hơn nữa, cho dù có giúp cũng không dễ dàng như nàng nghĩ đâu. Anh không hiểu tại sao Uyển Uyển lại đột nhiên thay đổi thái độ. Thấy hai người cãi nhau, Vương Tư Ý thất vọng, nàng tưởng Lâm Bảo Bảo sẽ đồng ý ngay, không ngờ anh lại từ chối. Ngược lại, tam phu nhân lại nhiệt tình giúp đỡ nàng. Lâm viên ngoại, nếu chuyện này phức tạp như vậy, thì ta không làm phiền nữa, ta xin phép cáo từ. Vương Tư Ý là người có lòng tự trọng, không thích ép buộc người khác, càng không muốn nợ ân tình của người khác, nhất là khi đối phương không tình nguyện. Lâm Bảo Bảo cười khổ, Vương tiểu thư, nàng đừng vội, cho ta chút thời gian suy nghĩ. Nếu là Khâu Dịch trước đây, ta có thể dễ dàng đối phó với hắn, nhưng bây giờ hắn đã là tổng quản binh mã, mọi chuyện không còn đơn giản nữa. Nàng xem, đã muộn thế này rồi, để hai người các nàng về Ngư Thành, ta cũng không yên tâm. Hay là nàng ở lại Ngưu Bối thôn một đêm, đợi trời sáng rồi tính tiếp. Vương Tư Ý đương nhiên không muốn quay về, nhưng ở Ngưu Bối thôn, nàng biết ở đâu. Lúc này, Uyển Uyển vỗ ngực, thấy nàng đáng thương như vậy, tối nay nàng cứ ngủ chung phòng với ta, kể ta nghe rõ mọi chuyện. Nếu tướng công không chịu giúp nàng, ta sẽ đi giết tên cặn bã đó. Nói xong, không đợi Lâm Bảo Bảo lên tiếng, nàng đã kéo tay Vương Tư Ý vào làng. Lâm Bảo Bảo chỉ biết lắc đầu cười khổ, nhưng Uyển Uyển chịu chứa chấp Vương Tư Ý cũng là điều tốt nhất. Trịnh Hữu Lực bước đến, hỏi, công tử, chuyện này e là hơi khó giải quyết. Khó giải quyết sao? Theo ta,
lần này Khâu Dịch gây khó dễ cho Vương gia là cố ý, hắn biết rõ quan hệ giữa ta và Vương tiểu thư, nên mới ép buộc nàng, chính là muốn nàng đến cầu xin ta, nếu ta đồng ý, nhất định phải đi nói chuyện với Khâu Dịch, hắn sẽ nhân cơ hội đưa ra những yêu cầu quá đáng. Người hiểu rõ ngươi nhất không phải là bạn bè thân thiết, cũng không phải cha mẹ, người thân, càng không phải là chính mình, mà là đối thủ của ngươi. Khâu Dịch luôn tìm cách hãm hại Lâm Bảo Bảo, muốn cắn xé anh, nên đương nhiên hiểu rõ tính cách của anh. Trịnh Hữu Lực gật đầu, vậy phải làm sao? Cách tốt nhất là công tử không quan tâm đến chuyện này. Lâm Bảo Bảo liếc nhìn hắn, ngươi không thấy Điển Uyển đang muốn cắn người sao? Nếu ta không quan tâm, ta đảm bảo ngày mai nàng ấy sẽ xách súng trúc đi bắn chết Khâu Dịch. Lâm Bảo Bảo thở dài, đưa tay day chán, ta đang nghĩ một vấn đề, nếu ta dùng lợi ích để đổi lấy việc Khâu Dịch buông tha cho Vương Tư Ý, thì Vương Tư Ý có thể mang lại lợi ích gì cho ta để bù đắp tổn thất? Trịnh Hữu Lực cười gian xảo, hay là công tử cứ nạp nàng ấy làm thiếp luôn đi, như vậy chẳng phải là danh chính ngôn thuận sao? Hơn nữa, Vương tiểu thư đêm hôm khuya khoắt đến tìm công tử, chứng tỏ nàng ấy rất tin tưởng công tử. Lâm Bảo Bảo trừng mắt, Trịnh thống lĩnh, dạo này ngươi sống quá sung sướng rồi phải không? Đến chuyện riêng của ta mà ngươi cũng dám xen vào. Thuộc hạ không dám. Trịnh Hữu Lực biết Lâm Bảo Bảo không tức giận, vội vàng lắc đầu. Lâm Bảo Bảo đá vào mông hắn một cái, đứng nghiêm cho ta. Trịnh Hữu Lực vội vàng đứng nghiêm, phạt ngươi đứng gác ở đây 1 canh giờ. Lâm Bảo Bảo xoay người bỏ đi. Về đến nhà, anh đi ngang qua phòng Uyển Uyển, thấy đèn vẫn sáng, còn nghe thấy tiếng nói chuyện của 3 người phụ nữ, nhưng Lâm Bảo Bảo không nghe lén, mà đi thẳng về phòng Lâm Thiển Nguyệt. Anh không cần nghe cũng biết Vương Tư Ý chắc chắn sẽ kể hết mọi chuyện, mà Uyển Uyển với tính cách ngay thẳng, chắc chắn sẽ bênh vực nàng, nhưng chỉ bằng nhiệt huyết mà muốn lật đổ Khâu Dịch thì đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Cho dù anh để mặc Uyển Uyển đi ám sát Khâu Dịch, khả năng thành công cũng gần như bằng không. Từ khi biết được thủ đoạn của Lâm Bảo Bảo, Khâu Dịch đã bố trí rất nhiều cao thủ bảo vệ, thậm chí còn đề phòng cả việc bị súng trúc ám sát. Lâm Bảo Bảo về đến phòng ngủ, thấy Lâm Thiển Nguyệt đang nằm nghiêng, quay lưng về phía anh rón rén bước đến ngồi bên mép giường, cởi quần áo ra rồi nằm xuống, ôm lấy Lâm Thiển Nguyệt, nhưng thực ra Lâm Thiển Nguyệt vẫn chưa ngủ, nàng vẫn luôn mở mắt, thấy tay Lâm Bảo Bảo đưa qua, trong lòng nàng ngọt ngào, liền xoay người lại đối mặt với anh. Đại phu nhân vẫn chưa ngủ sao? Lâm Thiển Nguyệt lắc đầu. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Lâm Bảo Bảo kể lại đại khái sự việc. Lâm Thiển Nguyệt che miệng kinh ngạc, Khâu Dịch thật quá đáng, lại còn dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy để đối phó với tướng công. Cha con Khâu gia đó không có điểm dừng. Chàng xem, nửa năm nay bọn họ làm chuyện gì cũng không ra gì, nếu tướng công không khôn khéo một chút, đã bị bọn họ gặm sạch xương rồi. Lâm Bảo Bảo cảm thán, cảm thấy mệt mỏi, anh vùi đầu vào ngực Lâm Thiển Nguyệt, chỉ muốn được nghỉ ngơi, dù chỉ là đêm nay. Lâm Thiển Nguyệt cảm nhận được tâm trạng của anh, nói, tướng công, tuy thiếp không hiểu lắm, nhưng có một điểm chúng ta có thể tận dụng. Tận dụng gì? Khâu Dịch lợi dụng Vương gia để gây khó dễ cho tướng công, chẳng qua là vì muốn kiếm lợi, không thể tách rời tiền bạc và quyền lực. Nhưng Khâu Dịch không giống cha hắn, chúng ta có thể nhân cơ hội này ly gián quan hệ cha con bọn họ, rồi lôi kéo Khâu Dịch về phía chúng ta. Đến lúc vận chuyển lương thực, có Khâu Dịch nắm giữ binh mã Ngư Thành, sẽ khiến Khâu Quang Nhật không biết gì về chuyện bên ngoài, chẳng phải là một mũi tên trúng 2 đích sao? Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, ôm chầm lấy Lâm Thiển Nguyệt. Đại phu nhân giỏi quá, lại có thể nghĩ ra cách này. Lâm Thiển Nguyệt e lệ cười, nàng vốn da trắng như tuyết, bị anh ôm như vậy khiến nàng ngại ngùng, nhưng được Lâm Bảo Bảo khen ngợi, nàng cũng rất đắc ý. Tướng công thấy kế này khả thi không? Lâm Bảo Bảo nói, ý tưởng thì không tệ, nhưng tuy cha con bọn họ có mâu thuẫn, nhưng muốn ly gián cũng không dễ, để ta suy nghĩ thêm. Nói rồi, Lâm Bảo Bảo hôn lên môi Lâm Thiển Nguyệt, hai người quấn quýt lấy nhau. Có thể nói, biểu hiện của Lâm Thiển Nguyệt khiến Lâm Bảo Bảo thật sự kinh ngạc. Trước đây, nàng chỉ là một cô gái nông thôn, không hiểu gì về mưu kế, nhưng bây giờ lại có thể hiến kế cho anh, chứng tỏ nàng đã nỗ lực rất nhiều trong thời gian qua. Nhưng đây quả thực là một cách hay. Khâu Dịch có thể lợi dụng Vương gia để gây khó dễ cho anh, thì anh cũng có thể nhân cơ hội này ly gián quan hệ cha con bọn họ. Tuy quan hệ cha con bọn họ đã rạn nứt từ lâu, nhưng vẫn cần phải tốn chút công sức. Sáng hôm sau, Lâm Bảo Bảo dậy sớm, vì Vương Tư Ý đang ở nhà, anh không thể ngủ nướng. Hơn nữa hôm nay anh còn phải luyện cắt làm thủy tinh. Khi Lâm Bảo Bảo ra khỏi phòng, Lâm Thiển Nguyệt đã chuẩn bị xong bữa sáng. Sau đêm ân ái, nàng trông rạng rỡ hẳn lên, tâm trạng cũng rất tốt, suốt buổi sáng đều mỉm cười, khiến Vãn Thanh khó hiểu, chỉ có Vãn Thanh là tâm trạng không tốt. Còn Uyển Uyển, sau khi tâm sự với Vương Tư Ý, quan hệ giữa hai người đã gần gũi hơn rất nhiều. Vương Tư Ý còn gọi nàng là tỷ tỷ, thấy Vương Tư Ý liên tục gọi Uyển Uyển tỷ, Lâm Bảo Bảo chỉ biết đảo mắt. Mọi người ngồi vào bàn ăn sáng, Lâm Thiển Nguyệt hỏi, Vương tiểu thư, tối qua ta cũng nghe tướng công nói về chuyện của cô, không biết hôm nay cô có dự định gì? Vương Tư Ý tưởng Lâm Thiển Nguyệt là đại phu nhân, sẽ đuổi nàng đi, vội vàng nói, đại phu nhân yên tâm, thiếp sẽ rời đi ngay, tuyệt đối không làm phiền. Lâm Thiển Nguyệt cười khổ, lắc đầu, ta không có ý đó, ta hỏi cô tiếp theo định làm gì?
có ý tưởng gì không? Lâm Bảo Bảo cũng ho khan một tiếng. Đúng vậy, ý nghĩ của cô là quan trọng nhất. Thấy mọi người đều nhìn mình chăm chú, Vương Tư Ý cảm động, nàng cảm nhận được sự quan tâm của mọi người. Ta cũng không biết. Nói rồi, Vương Tư Ý nhìn Uyển Quyển, nói tiếp, nếu không còn cách nào khác, ta chỉ có thể chấp nhận số phận. Chấp nhận số phận là sao? Những gì ta nói với cô tối qua đều là nói nhảm sao? Uyển Uyển là người đầu tiên không đồng ý. Lâm Bảo Bảo cầm lấy một cái bánh bao, nhét vào miệng Uyển Quyển. Im lặng, ăn cơm đi. Uyển Quyển cắn một miếng bánh bao, không nói gì nữa. Lâm Bảo Bảo nói, Vương tiểu thư, ta biết bây giờ có nhiều người, cô không tiện nói. Vậy thì, sau khi ăn xong, cô đến thư phòng của ta, nói ra suy nghĩ thật sự trong lòng. Được chứ? Vương Tư Ý gật đầu. Tiểu Anh Đào là nha hoàn, chỉ biết nghe, không dám nói gì, thậm chí không dám biểu lộ cảm xúc. Tuy nhiên, trong lòng cô cũng rất biết ơn bốn người nhà Lâm Bảo Bảo. Tuy bốn người tính cách khác nhau, nhưng đều không có ác ý, lời nói đều thể hiện thiện chí với tiểu thư nhà mình. Cô có thể cảm nhận được điều đó. Sau bữa ăn, Lâm Bảo Bảo đi thẳng đến thư phòng, được Lâm Thiển Nguyệt và Uyển Quyển động viên. Vương Tư Ý cũng bước vào thư phòng. Chỉ có Vãn Thanh, vì ban ngày đã cãi nhau với Vương Tư Ý, nên vẫn im lặng. Thấy Vương Tư Ý cũng vào thư phòng, Vãn Thanh mới nói, Thiển Nguyệt tỷ, Uyển Uyển muội, hai người thật sự định chấp nhận cô ta sao? Uyển Uyển đảo mắt, Vãn Thanh tỷ có thể bớt soi mói người khác không? Vương Tư Ý rõ ràng không có ý gì với tướng công, người ta đang gặp nạn, tỷ đừng có nói mấy chuyện đó nữa. Vãn Thanh bĩu môi, ta không có lòng tốt sao? Muội nói gì vậy? Ta chỉ hơi nghi ngờ thôi. Có thể nói, nàng là người có ánh mắt sắc bén nhất trong ba người vợ. Tuy Vương Tư Ý che giấu rất kỹ, nhưng Vãn Thanh vẫn nhìn thấy chút tình ý khó hiểu trong mắt nàng. Bên này, Lâm Bảo Bảo đã pha trà xong, nói, Vương tiểu thư, mời ngồi. Vương Tư Ý lúc này mới ngồi xuống, nhìn Lâm Bảo Bảo rót trà cho mình. Lâm viên ngoại, đa tạ ngài đã cho ta tá túc đêm qua. Cô đừng khách sáo. Cô có biết cô và Tôn Tuyết Mông đã gây ra rắc rối lớn cho ta không? Lâm Bảo Bảo cười khổ, thật xin lỗi, là do con bé Tuyết Mông quá quậy phá. Thôi, nói chuyện chính đi. Cô có suy nghĩ gì cứ nói với ta. Ta cũng không có suy nghĩ gì, chỉ cần giải quyết được chuyện này là được. Dù sao ta cũng không muốn gả cho Khâu Dịch. Lâm Bảo Bảo gật đầu, thực ra, lần này Khâu Dịch uy hiếp Vương gia, không hoàn toàn là vì cô, mà cô chỉ là cái cớ. Mục tiêu thật sự của hắn là ta. Vương Tư Ý ngạc nhiên, nhưng lập tức hiểu ra. Lâm Bảo Bảo nói tiếp, vì vậy, ta giúp cô cũng là lẽ đương nhiên. Cô có thể kể cho ta nghe về cha cô không? Cha ta thì sao? Vương Tư Ý nhíu mày, Vương tiểu thư, sự đã đến nước này, ta cũng nói thẳng, tuy Vương gia các ngươi lần này là vô tội, nhưng cô phải hiểu, khi tuyết lở, không có bông tuyết nào là vô tội. Khâu Dịch vì muốn đối phó với ta mà kéo Vương gia vào cuộc, nếu Vương gia muốn tồn tại, thì phải tìm một chỗ dựa vững chắc. Ta nói vậy, không biết Vương tiểu thư có hiểu không? Lâm Bảo Bảo bình tĩnh bưng chén trà lên, nhấp một ngụm, liếc nhìn Vương Tư Ý. Vương Tư Ý cau mày suy nghĩ, ý của Lâm viên ngoại là muốn Vương gia chúng ta đầu quân cho ngài, có thể sao? Lâm Bảo Bảo nói thẳng, chuyện này ta không chắc, dù sao người quyết định là cha ta, mà cha ta là người rất cứng đầu, nói khó nghe là ngu chung. Lâm Bảo Bảo gật đầu, không sao, cô cứ nói xem có khả năng đó không. Qua việc quan sát cuộc nói chuyện giữa ta và Khâu Dịch hôm qua, cô cũng nên nhận ra, Ngư Thành này tuy bề ngoài là do Khâu Phủ Doãn nắm quyền, nhưng sau một số chuyện xảy ra, ta cũng đã có chỗ đứng nhất định. Vì vậy, những gia tộc ở Ngư Thành này, không theo ta thì theo hắn, đều phải lựa chọn. Ta không dám đảm bảo hoàn toàn, nhưng nếu Vương gia lựa chọn ta, thì ta có thể giải quyết rắc rối mà Vương tiểu thư đang gặp phải. Hơn nữa, ta sẽ cố gắng hết sức để Vương gia không gặp phải tình huống như lần này nữa. Vương Tư Ý có chút kinh ngạc, không ngờ Lâm Bảo Bảo đã cắm rễ sâu ở Ngư Thành như vậy, nhưng tham vọng của Lâm Bảo Bảo cũng khiến nàng khó tin. Nếu không phải tận tai nghe anh nói, nàng cũng không dám tin là thật. Trong mắt người ngoài, Lâm Bảo Bảo chỉ là một viên ngoại lang lục phẩm nho nhỏ, nhưng thực tế, anh đã có thực lực thay đổi cục diện Ngư Thành. Vương Tư Ý nghiêm túc nói, vậy để ta về nhà bàn bạc với cha ta, rồi sẽ trả lời Lâm viên ngoại. Được chứ? Tuy nàng đã cãi nhau với cha mình và bỏ nhà ra đi, nhưng Lâm Bảo Bảo rõ ràng là muốn lôi kéo Vương gia. Chuyện lớn như vậy, nàng không thể tự ý quyết định. Lâm Bảo Bảo xua tay, không vấn đề gì, nhưng cô phải cẩn thận. Nếu bị người của Khâu Dịch bắt được, thì đừng trách ta không ra tay cứu giúp. Lâm Bảo Bảo đúng là có thể giúp nàng vượt qua khó khăn lần này, nhưng phải trên cơ sở phù hợp với lợi ích của anh. Anh không thể vì tình cảm mà bị Khâu Dịch lợi dụng. Anh bây giờ không còn là người cô độc, mà còn có cả một đám người phải nuôi. Cho dù là 3 vị phu nhân, hay là đội tử sĩ, hay là hơn 500 người dân Ngưu Bối thôn, đều cần anh lãnh đạo. Vì vậy, Lâm Bảo Bảo không thể dễ dàng phạm sai lầm, càng không thể biết rõ là bẫy mà vẫn nhảy vào. Khâu Dịch muốn dùng phụ nữ để trói buộc anh, đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Vương Tư Ý gật đầu, đứng dậy rời đi. Khi Lâm Bảo Bảo ra khỏi thư phòng, ba nàng vợ đang ngồi phơi nắng ngoài sân, nói chuyện rôm rả. Đương nhiên, chủ đề vẫn xoay quanh Vương Tư Ý.
Thấy Lâm Bảo Bảo đi ra, Uyển Uyển hỏi, tướng công, chàng cứ để Vương tiểu thư đi như vậy sao? Lâm Bảo Bảo đáp, không thì sao, chẳng lẽ còn giữ cô ấy lại Ngưu Bối thôn ăn Tết? Không phải, ý ta là chuyện này giải quyết thế nào? Vãn Thanh cũng hỏi, đã là âm mưu của Khâu Dịch, chúng ta nên nhân cơ hội này lôi kéo Vương gia mới là thượng sách. Hai nàng dường như đã nghe được chút nội tình từ Lâm Thiển Nguyệt, nên mới đồng lòng như vậy. Lâm Bảo Bảo gật đầu, đúng vậy, vì thế Vương tiểu thư mới phải về nhà hỏi ý kiến cha nàng. Hỏi cha nàng chắc chắn sẽ không đồng ý. Vãn Thanh nói chắc nịch, Lâm Bảo Bảo cũng mỉm cười gật đầu. Anh cũng nghĩ vậy, thầm khen Vãn Thanh nhạy bén. Trong những vấn đề này, nàng luôn có cùng quan điểm với anh. Uyển Uyển tò mò, tại sao? Chẳng lẽ lão già đó muốn thấy con gái mình bị đẩy vào hố lửa sao? Tam muội, chuyện này không đơn giản như muội nghĩ. Vương Truyền Trung là người rất cứng đầu, nếu ông ta nghĩ được như vậy, thì đã không bị Khâu Dịch uy hiếp. Vãn Thanh giải thích, thôi được rồi, ba người đừng bàn tán nữa. Chuyện này dù kết quả thế nào cũng không ảnh hưởng nhiều đến chúng ta, cứ làm tốt việc của mình là được. Nói xong, Lâm Bảo Bảo duỗi người, vác một bao cát đi thẳng vào xưởng. Từ trước đó, anh đã xây một lò nung trong xưởng, ống khói thông thẳng lên mái nhà. Thiết kế như vậy cũng là để sưởi ấm vào mùa đông. Dù sao sắp đến mùa đông lạnh giá rồi, trong xưởng chắc chắn sẽ lạnh cóng. Mà trong xưởng này, Lâm Bảo Bảo cất giữ rất nhiều thứ quan trọng, ví dụ như các loại nước hoa, phân bón, những thứ này đều không thể di chuyển, nếu không sẽ ảnh hưởng đến chất lượng. Lâm Bảo Bảo dùng than củi nhóm lửa lò, để nhiệt độ bên trong đạt mức cao nhất, rồi đổ cát vào chảo gang, trực tiếp nung nóng. Trong chốc lát, cả xưởng nóng như phòng xông hơi. Lâm Bảo Bảo mồ hôi nhễ nhại, cởi trần, dùng quạt mo cau quạt, nhưng vẫn nóng bức khó chịu. Tuy nhiên, anh chỉ có thể chịu đựng, tuyệt đối không thể mở cửa thông gió. Một khi nhiệt độ trong phòng không đều, dù chỉ là một cơn gió nhẹ thổi vào, cũng có thể ảnh hưởng đến nhiệt độ trong lò. Khoảng một canh giờ sau, Lâm Bảo Bảo vừa định mở lò xem tình hình luyện cát, thì bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Tướng công, chàng đang làm gì trong đó vậy? Sao trên mái nhà lại bốc khói? Không phải là cháy rồi chứ? Vãn Thanh tò mò hỏi vọng vào. Lâm Bảo Bảo cười khổ, cháy đâu mà cháy, nàng cứ đứng ngoài cửa đợi đi, ta đang làm thí nghiệm. Nhưng anh chưa nói xong, Vãn Thanh đã đẩy cửa bước vào. Đừng mở cửa, Lâm Bảo Bảo ngăn cản đã muộn. Vãn Thanh lúng túng đứng trước cửa, không biết nên vào hay nên lui. Lâm Bảo Bảo vội vàng bước đến kéo nàng vào, nhanh chóng đóng cửa lại. Vãn Thanh giật mình, không ngờ Lâm Bảo Bảo lại căng thẳng như vậy, nhưng chưa kịp hỏi, nàng đã cảm nhận được một luồng nhiệt phả vào mặt. A, nóng quá, tướng công, chàng đang làm gì vậy? Lâm Bảo Bảo nói, ta đã nói là ta đang làm thí nghiệm, ai bảo nàng tự tiện xông vào. Vãn Thanh ngây người nhìn anh, đây là lần đầu tiên bị Lâm Bảo Bảo mắng, liền rơm rớm nước mắt, vẻ mặt tủi thân. Lâm Bảo Bảo thấy nàng đáng thương, cũng không phải cố ý phạm lỗi, liền dịu giọng, thôi được rồi, nàng cứ đứng xem, đừng nói gì. Vãn Thanh vội vàng gật đầu, bắt đầu quan sát nhất cử nhất động của Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo mở lò nung, ánh lửa bùng lên, chiếu sáng cả xưởng, nhiệt độ tăng lên đột ngột. Anh dùng kẹp sắt lấy chảo gang ra, nhìn vào bên trong, cát đã biến thành chất lỏng màu đỏ rực. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, đây chính là thủy tinh dạng lỏng, chỉ cần làm nguội là có thể sử dụng. Hơn nữa, vì nhiệt độ đủ cao, nên trong thủy tinh lỏng không có bọt khí. Đây chính là trạng thái tốt nhất, tuyệt vời, lại thành công ngay lần đầu tiên. Thấy tâm trạng Lâm Bảo Bảo tốt lên, Vãn Thanh mới dè dặt hỏi, tướng công, đây là gì? Trông có vẻ nguy hiểm. Cho dù Vãn Thanh kiến thức rộng rãi, nhưng nàng cũng không biết thủy tinh là gì, thậm chí chưa từng nghe nói đến. Lâm Bảo Bảo vừa đổ thủy tinh lỏng lên tấm đá xanh, vừa nói, đây gọi là thủy tinh, là nguyên liệu để ta làm nhà kính. Đợi đến khi sản xuất hàng loạt, cho dù là mùa đông, Ngưu Bối thôn cũng có thể trồng trọt. Vãn Thanh hít sâu một hơi, mùa đông thật sự có thể trồng trọt sao? Dùng thủy tinh này, đúng vậy. Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu, anh có thể tưởng tượng ra nhà kính trông như thế nào. Nhưng Ngưu Bối thôn có tới 1000 mẫu ruộng, nếu muốn làm nhà kính, thì đó là một công trình vô cùng lớn. Tướng công, công việc này quá lớn, cho dù huy động toàn bộ Ngưu Bối thôn, cũng cần rất nhiều thời gian. Lâm Bảo Bảo liếc nhìn nàng, thành công không bao giờ có đường tắt, chẳng lẽ nàng còn không hiểu sao? Vãn Thanh gật đầu, đúng vậy. Nàng tò mò đến gần bàn làm việc, nhìn thủy tinh lỏng đang nằm trên tấm đá xanh, màu sắc thật đẹp, nhưng nhiệt độ cao như vậy, cho dù có chế tạo ra được, thì làm sao lắp đặt được? Lâm Bảo Bảo đảo mắt, bây giờ thì không được, phải đợi nó nguội đã. Nàng đừng đến gần như vậy, lại đây, ta có chuyện muốn nói với nàng. Vãn Thanh liền bước đến gần Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo nắm lấy tay nàng, nói, nàng có biết vừa rồi nàng đột ngột mở cửa sẽ khiến nhiệt độ trong phòng mất cân bằng không? Nếu thí nghiệm lần này thất bại, ta lại phải mất thêm 1 canh giờ nữa. Vãn Thanh bĩu môi, ta đâu phải cố ý, hơn nữa, chàng cũng đâu có nói cho ta biết. Nàng cũng rất ấm ức, vốn định giúp đỡ, không ngờ lại phản tác dụng. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, nàng đến tìm ta có chuyện gì? Vãn Thanh nhỏ giọng nói, ta đến đây là muốn nói chuyện Vương gia với chàng, ai ngờ lại bị chàng mắng cho một trận, biết vậy ta đã không đến làm phiền chàng. Vương gia, nàng có ý kiến gì? Vừa nhắc đến Vương gia,
Lâm Bảo Bảo liền cảm thấy phức tạp. Nếu anh trực tiếp nhúng tay vào, dù thành công hay thất bại cũng sẽ đắc tội với Khâu Dịch, nhưng nếu không giúp, thì Vương gia chắc chắn sẽ không chịu nổi áp lực, cuối cùng bị Khâu Dịch khống chế. Mà thực ra, Lâm Bảo Bảo dùng nước Hoa để làm ngoại giao, chính là muốn kết giao với các thế lực địa phương, mà Vương gia chính là mục tiêu của anh. Rõ ràng Khâu Dịch đã nhìn thấu ý đồ của anh, nên mới cố tình gây ra chuyện này để làm khó anh. Vãn Thanh nghiêm túc nói, đúng vậy, dù thế nào, Vương gia chúng ta cũng không thể bỏ rơi. Chàng đã chuẩn bị lôi kéo Vương gia, chắc chắn là hy vọng sau này có thêm một chỗ dựa, mà cha con Khâu gia bây giờ càng ngày càng cực đoan, chúng ta không nên quá thân thiết với bọn họ, nếu không sớm muộn gì cũng sẽ gặp rắc rối. Vì vậy, thiếp có một ý tưởng táo bạo, không biết có nên nói hay không. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, anh thích Vãn Thanh chính là vì những lúc quan trọng, nàng luôn có thể đưa ra những ý kiến mang tính xây dựng để anh tham khảo. Nàng cứ nói, được. Lâm Bảo Bảo đồng ý. Vãn Thanh mới gật đầu, tướng công, tuy bề ngoài Khâu Dịch đã làm tổng quản binh mã, coi như đã phân tán quyền lực của Khâu Quang Nhật, có lợi cho chúng ta, nhưng nếu nhìn xa hơn thì lại rất nguy hiểm. Nguy hiểm thế nào? Lâm Bảo Bảo nhướng mày. Trong thời gian ngắn, Khâu Dịch vì muốn đối đầu với cha mình, chắc chắn sẽ hợp tác với chúng ta, Ngưu Bối thôn sẽ có cơ hội phát triển. Nhưng tướng công có nghĩ đến chưa, nếu Khâu Quang Nhật thất thế thì sao? Sự cân bằng hiện tại một khi bị phá vỡ, Khâu Dịch nắm được toàn bộ quyền lực, thì người đầu tiên hắn muốn đối phó chính là Ngưu Bối thôn. Đừng quên, hắn rất hiểu rõ tướng công, thậm chí biết rõ tướng công có bao nhiêu binh lính, bao nhiêu thuốc súng. Lâm Bảo Bảo im lặng gật đầu. Những lời Vãn Thanh nói đã đánh trúng điểm yếu của anh, cũng là điều anh luôn lo lắng. Vậy nhị phu nhân có nghĩ ra đối sách gì chưa? Vãn Thanh cười đắc ý. Đương nhiên, nếu không nghĩ ra, thiếp đến tìm chàng làm gì? Lâm Bảo Bảo cười gượng hai tiếng. Vừa rồi thái độ của anh đúng là không tốt. Nhị phu nhân đừng giận, sau này ta sẽ không nổi nóng nữa. Vãn Thanh hừ nhẹ một tiếng, cũng không so đo, nói tiếp. Vì vậy, tướng công sao không nhân cơ hội này lôi kéo Vương gia, giúp Vương Truyền Trung lên nắm quyền. Như vậy, vừa có thể tiếp tục suy yếu thế lực của cha con Khâu gia, vừa có thể tăng thêm lợi thế cho chúng ta. Hơn nữa, tướng công đừng quên lần này chàng thỏa hiệp vì điều gì. Lâm Bảo Bảo thở dài, đúng vậy, lão già Khâu Quang Nhật đó, biết rõ tình hình hiện tại của ta không thể để Lâm gia biết được, vậy mà lại dùng chuyện này để uy hiếp ta. Vãn Thanh ánh mắt lóe lên tia sắc lạnh, tướng công, cha con Khâu gia này không thể giữ lại, nếu có cơ hội, nhất định phải giết bọn họ. Lâm Bảo Bảo nhíu mày, nhìn nàng từ trên xuống dưới. Vãn Thanh bị anh nhìn chằm chằm, hơi chột dạ, chàng nhìn ta như vậy làm gì? Nhị phu nhân, tâm địa nàng thật độc ác, sau này sẽ không dùng nó để đối phó với ta chứ? Lâm Bảo Bảo nói đùa. Thực ra, cho dù Vãn Thanh không nói, với trí thông minh của Lâm Bảo Bảo, anh cũng có thể nghĩ ra, chỉ là nghe từ miệng nàng nói ra, lại cho anh cảm giác tàn nhẫn. Hừ, nếu chàng dám phụ lòng bạc tình, ta nhất định sẽ cho chàng nếm mùi độc ác của ta. Nói rồi, nàng nhìn chằm chằm vào bụng dưới của Lâm Bảo Bảo với ánh mắt đầy ẩn ý. Lâm Bảo Bảo lúng túng, ta và nhị phu nhân tình chàng ý thiếp, sẽ mãi bên nhau, sao có thể phụ bạc chứ? Biết vậy là tốt. Lâm Bảo Bảo thầm cười khổ, nếu phải so sánh ba vị phu nhân, anh vẫn thích Tuyển Uyển hơn, tính cách thẳng thắn, không cần phải đoán ý. Còn Lâm Thiển Nguyệt, tính cách nhu mì, thoạt nhìn thì thấy thoải mái, nhưng lâu dần lại cho anh cảm giác giả tạo. Dù sao vợ chồng không thể nào không cãi nhau, nhưng Lâm Thiển Nguyệt luôn nhường nhịn, cho dù có tức giận cũng không bao giờ bộc lộ ra ngoài. Điều này khiến Lâm Bảo Bảo đôi khi không dám ngủ quá say, sợ một ngày nào đó lỡ lời mà chớt trên giường. Còn Vãn Thanh, Lâm Bảo Bảo vừa yêu vừa sợ, dùng một câu để hình dung chính là tương kính như tân, vì nàng quá thông minh, lại giỏi tính toán, luôn đứng ở góc độ người ngoài cuộc để quan sát sự việc, giống như kế hoạch nàng vừa đề xuất. Xét về bản thân sự việc, đúng là một kế sách hay, nhưng xét về góc độ con người, chỉ riêng việc nàng muốn giết cha con Khâu gia đã là một ý nghĩ vô cùng nguy hiểm. Khâu Quang Nhật là quan tứ phẩm, lại là phủ doãn một thành, tuy Đại Đoan có rất nhiều quan viên như vậy, nhưng quan tứ phẩm lại nắm giữ binh quyền thì chỉ có một mình ông ta. Qua đó có thể thấy Khâu Quang Nhật không hề đơn giản. Hơn nữa, binh quyền mà ông ta nắm giữ là để kiềm chế phiên vương Lâm gia, chứng tỏ phía sau ông ta nhất định có người chống lưng, ít nhất là không đơn giản như người ngoài tưởng tượng. Cho dù Lâm Bảo Bảo lần này không xin tha cho ông ta trước mặt Thôi Minh Sung, thì Khâu Quang Nhật cũng chưa chắc đã gặp chuyện. Vì vậy, theo Lâm Bảo Bảo, việc Vãn Thanh luôn xúi giục anh tiêu diệt cha con Khâu gia không chỉ đơn thuần là vì lợi ích của anh, đương nhiên, có lẽ cũng chỉ là chút toan tính nhỏ, chứ không phải thật sự muốn hãm hại anh. Lúc này, Vãn Thanh nói, tướng công, thiếp nói nhiều như vậy, chàng vẫn chưa bày tỏ ý kiến, rốt cuộc chàng nghĩ thế nào? Lâm Bảo Bảo gật đầu, lôi kéo Vương gia thì không vấn đề gì, nhưng tiêu diệt cha con Khâu gia thì e là không dễ dàng như vậy. Vãn Thanh bĩu môi, có gì khó, tướng công có súng trúc tinh xảo, lại có cao thủ võ công cái thế như Uyển Tuyển tỷ, chỉ cần chàng muốn, có thể dễ dàng tiêu diệt bọn họ. Lâm Bảo Bảo hít sâu một hơi, nói với vẻ mặt đầy ẩn ý, đúng, theo lời nàng, giết cha con bọn họ, rồi sao nữa? Vãn Thanh ngẩn người, rồi sao nữa là sao?
Sau đó tướng công sẽ nâng đỡ người của chúng ta lên nắm quyền. Ví dụ như chức phủ doãn có thể để Mã Kế làm, tổng quản binh mã để Vương Truyền Trung làm. Đến lúc đó, cả Ngư Thành này đều là địa bàn của chúng ta, có thể yên tâm phát triển. Bước tiếp theo chính là tấn công Lâm gia. Lâm Bảo Bảo cười lạnh, ý tưởng của nhị phu nhân rất tốt đẹp, nhưng nàng tưởng tướng công của nàng là ai? Là hoàng đế đương triều sao? Muốn ai lên nắm quyền thì người đó sẽ lên nắm quyền. Ta không phủ nhận ý tưởng của nàng rất trực tiếp, cũng rất hiệu quả, nhưng nhị phu nhân vẫn còn thiếu tầm nhìn. Nếu Khâu Quang Nhật bị giết, sẽ gây ra chấn động lớn, có thể khiến phiên vương Lâm gia lập tức chú ý đến chúng ta. Nàng tưởng Ngư Thành này thái bình sao? Lão hồ ly như Khâu Quang Nhật có thể sống yên ổn giữa triều đình và phiên vương, chắc chắn là có bản lĩnh. Nếu đột ngột phá vỡ sự cân bằng này, nàng không sợ Lâm gia nhúng tay vào sao? Còn cả triều đình nữa, đừng quên, Ngư Thành là nơi đóng quân trọng yếu, triều đình sẽ không khoanh tay đứng nhìn đâu. Lâm Bảo Bảo vừa dứt lời, Vãn Thanh liền câm nín. Sao không nói nữa? Lâm Bảo Bảo hỏi ngược lại. Vãn Thanh đỏ mặt, là thiếp suy nghĩ không chu toàn. Lâm Bảo Bảo thở dài, vì vậy, nàng hỏi ta phải làm sao? Ta phải liên tục tính toán với các thế lực ngầm và công khai, còn phải kiểm soát đúng mực. Nếu trực tiếp lật bàn thì dễ thôi, nhưng cuối cùng ai mới là người chiến thắng thì chưa chắc. Vãn Thanh nghiêm túc gật đầu, thiếp hiểu rồi. Vậy theo ý tướng công, tiếp theo chúng ta nên làm gì? Lâm Bảo Bảo quay sang bàn làm việc, thấy thủy tinh lỏng trên tấm đá xanh đã nguội hẳn, nói, lát nữa ta sẽ đích thân đến vương gia. Có một điều nàng nói đúng, vương gia ta không thể bỏ rơi, càng không thể khoanh tay đứng nhìn. Lâm Bảo Bảo đeo găng tay, bê tấm thủy tinh lên. Vãn Thanh tò mò đến gần, nhìn, tướng công, đây chính là thủy tinh chàng nói sao? Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu, điều kiện của chúng ta còn quá thô sơ, đây chỉ mới là bước đầu có đặc tính của thủy tinh, chứ không phải trong suốt, nhưng cũng không ảnh hưởng đến việc sử dụng. Tấm kính trên tay anh chỉ to bằng cái thớt, tuy có thể nhìn thấy cấu trúc tinh thể, nhưng lại mờ đục, bên trong có rất nhiều tạp chất. Tuy nhiên, Lâm Bảo Bảo đã tự mình kiểm tra, độ cứng và độ dẻo dai đều rất tốt. Ngoài việc Lâm Bảo Bảo kiểm soát lửa tốt, thì chất lượng cát ở bãi cát kia cũng rất tốt. Vãn Thanh đưa ngón tay ngọc ra gõ nhẹ, âm thanh trong trẻo vang lên. Thật khó tin, cát bình thường sau khi nung chảy lại có thể biến thành thứ này. Lâm Bảo Bảo hỏi, thế nào? Nếu dùng loại vật liệu này để làm nhà kính trồng trọt, có được không? Bây giờ vẫn chưa chắc chắn. Tấm kính mỏng như vậy, cho dù có làm thành nhà kính, thì làm sao đảm bảo giữ ấm được? Yên tâm đi, những tấm kính bán trong suốt này vốn có khả năng hấp thụ nhiệt, chỉ cần bên ngoài có nắng, cho dù trời có lạnh đến đâu, bên trong nhà kính vẫn ấm áp như mùa xuân. Thấy Lâm Bảo Bảo nói chắc chắn như vậy, Vãn Thanh ngoài chút nghi ngờ ra, còn lại chỉ là kinh ngạc, nhưng nàng cũng đã dần quen rồi. Khả năng sáng tạo của tướng công nhà nàng chưa bao giờ cần phải nghi ngờ. Đã anh nói được, thì chắc chắn không có vấn đề gì. Lâm Bảo Bảo nói, thôi được rồi, nhị phu nhân, bây giờ ta phải chuẩn bị đi Ngư Thành, giao cho nàng một nhiệm vụ. Vãn Thanh nhíu mày, ta cũng muốn đi cùng chàng. Lần này ta đi chắc chắn sẽ không thuận lợi, có thể còn gặp nguy hiểm. Nàng đi theo cũng không giúp được gì, nàng cứ ở nhà với Uyển Uyển đi. Vãn Thanh bĩu môi, phải rồi, loại chuyện này chỉ có Uyển Uyển tỷ mới thích hợp. Lâm Bảo Bảo cười khổ, được rồi, vậy nàng muốn ta làm gì? Sau khi ta đến Ngư Thành, nàng nói với lão thôn trưởng, cho toàn bộ dân làng nghỉ việc hôm nay, mỗi nhà bắt đầu xây lò, cứ theo thiết kế lò nung trong xưởng của ta mà làm. Vãn Thanh kinh ngạc, tướng công, chàng định cho toàn bộ dân làng cùng sản xuất thủy tinh sao? Đương nhiên không phải, 1000 mẫu ruộng của Ngưu Bối thôn, chỉ dựa vào cái lò nung này của ta, đến bao giờ mới làm đủ kính cho nhà kính? Ta có ý tưởng khác, thực ra, anh có kế hoạch lâu dài hơn. Anh đến Ngưu Bối thôn cũng gần 1 năm rồi. Trong thời gian này, nguồn tài nguyên quặng sắt phong phú trên núi Ngưu Bối vẫn chưa được khai thác. Không phải anh không muốn, mà là chưa có điều kiện. Dù sao, khai thác mỏ và luyện kim là công trình lớn, không có cơ sở hạ tầng nhất định thì không thể nào đạt đến trình độ công nghiệp. Hơn nữa, cho dù có thể khai thác và luyện kim, thì khả năng tự vệ của Ngưu Bối thôn cũng không đủ. Một khi tin tức lộ ra ngoài, chắc chắn sẽ thu hút vô số thế lực đến tranh giành. Vì vậy, gần 1 năm nay, Lâm Bảo Bảo mới chọn cách án binh bất động, chỉ cho dân làng lên núi khai thác một ít lưu huỳnh để chế tạo thuốc súng. Tuy nhiên, sau khi hoàn thành việc xây dựng nhà kính, tức là vào mùa xuân năm sau, Lâm Bảo Bảo sẽ chính thức bắt đầu khai thác mỏ sắt. Nhưng trước đó, anh phải chiếm được mỏ đồng ở Đào Nguyên trấn. Lâm Bảo Bảo muốn nâng cấp ngành công nghiệp quân sự mà anh đã phát triển trong năm nay, ít nhất là biến súng trúc thành súng ngắn hoặc súng trường làm bằng sắt hoặc thép nguyên chất, nhưng thuốc súng cũng phải được nâng cấp thành đạn làm bằng đồng nguyên chất. Chỉ khi lực lượng vũ trang đủ mạnh, anh mới có đủ tự tin để khai thác tài nguyên trên núi Ngưu Bối, biến chúng thành tiền. Nhưng Lâm Bảo Bảo cũng hiểu rằng, khi chính thức luyện kim, không thể dùng lò của dân làng, hiệu suất quá thấp, chất lượng cũng không đảm bảo. Vì vậy, anh muốn thành lập một nhà máy luyện kim, lấy danh nghĩa là lò rèn để che mắt thiên hạ. Về nhân sự, chính là lão thợ rèn ở tiệm rèn phía Bắc Ngư Thành. Từ lần nói chuyện với ông ta đến nay cũng đã gần nửa năm, nhưng Lâm Bảo Bảo vẫn nhớ đến ông ta. Sau đó, Lâm Bảo Bảo chuẩn bị xong mọi thứ,
mang theo nước Hoa Long tiên hương đã chế tạo xong, bước ra khỏi xưởng. Uyển Uyển đang luyện võ ngoài sân, nếu không nhìn giới tính, nàng gần như có đầy đủ tố chất của một binh lính nam. Lúc này, Uyển Uyển xoay người, múa một đường thương đẹp mắt, vừa lúc thấy Lâm Bảo Bảo và Vãn Thanh đi ra từ xưởng, nàng lập tức dừng lại, chống thương xuống đất, hỏi: "Hai người làm gì trong đó vậy?" Khói bốc lên nghi ngút, "Ta còn tưởng cháy nhà chứ." Lâm Bảo Bảo cười khổ: "Cháy nhà đâu mà cháy nhà, mau thu dọn đồ đạc, đi cùng ta vào thành." Uyển Uyển mừng rỡ: "Thật sao? Tướng công định đi cứu Vương tiểu thư sao?" Lâm Bảo Bảo bất lực, nàng vui mừng cái gì? Ta đã nói sẽ không thấy chết không cứu mà, ta biết tướng công sẽ không bỏ mặc người ta mà. Uyển Uyển ném cây thương vào góc sân, cây thương cắm phập xuống đất. Lúc trước nàng không phải rất bài xích Vương tiểu thư sao? Sợ ta có gì đó với nàng, sao bây giờ lại tích cực như vậy? Nếu ta phản đối có tác dụng, thì ta đã nói rồi, ta sẽ buộc chàng vào thắt lưng của ta. Lời này của Uyển Uyển có ẩn ý khác. Lâm Bảo Bảo và Vãn Thanh đều ngẩn người. Vãn Thanh hừ lạnh một tiếng, xoay người bỏ đi. Thực ra, suy nghĩ của Uyển Uyển cũng giống nàng, bao gồm cả Lâm Thiển Nguyệt. Nếu Lâm Bảo Bảo thật sự muốn nạp thiếp, thì ba người họ cuối cùng cũng chỉ có thể đồng ý. Dù sao, trong xã hội phong kiến này, những quan niệm về nam nữ đã ăn sâu bén rễ. Lâm Bảo Bảo không biết nói gì, cũng không muốn tiếp tục chủ đề này, nói: "Nàng về phòng thu dọn đồ đạc đi, ta ra chuồng ngựa đợi nàng." Uyển Uyển liền chạy về phòng trang điểm. Dù sao vừa rồi luyện võ mồ hôi nhễ nhại, không có thời gian tắm rửa, chỉ có thể dùng khăn ướt lau qua người. Lâm Bảo Bảo đến chuồng ngựa, vừa lúc gặp đám tử sĩ vừa đi tuần tra về. Trịnh Hữu Lực cũng ở trong đó, thấy Lâm Bảo Bảo, hắn liền tiến lên: "Công tử, người định đi Ngư Thành sao?" Lâm Bảo Bảo ngạc nhiên: "Sao ngươi biết?" "Thuộc hạ đương nhiên biết, hơn nữa còn là đi Vương gia, anh hùng cứu mỹ nhân." Chát, Lâm Bảo Bảo giơ tay tát nhẹ vào mặt hắn, tuy không mạnh, nhưng cũng có tiếng động. Trịnh Hữu Lực lảo đảo lùi lại 2 bước, ôm mặt, cười khổ: "Công tử, đây là ý gì? Anh hùng cứu mỹ nhân gì chứ? Trong mắt ngươi, ta là loại người vì mỹ nhân mà liều mạng sao?" Lâm Bảo Bảo muốn lôi kéo Vương gia, thậm chí cả những hành động tiếp theo, đương nhiên không thể nói cho Trịnh Hữu Lực biết. Trịnh Hữu Lực cười nói: "Tục ngữ nói anh hùng khó qua ải mỹ nhân, công tử anh minh thần võ, tài giỏi hơn người, tương lai chắc chắn sẽ thăng quan tiến chức, có nhiều phụ nữ vây quanh cũng là chuyện bình thường, thuộc hạ nào dám nghi ngờ năng lực của công tử." Lời nịnh nọt này khiến Lâm Bảo Bảo không biết nên mắng hay nên khen. "Thôi được rồi, ngươi đi làm việc của ngươi đi, đừng làm phiền ta." Lâm Bảo Bảo bĩu môi, anh phát hiện Trịnh Hữu Lực bây giờ càng ngày càng tùy tiện với anh, nhưng cũng dễ hiểu, chỉ có trong lòng không có quỷ mới có thể tùy tiện như vậy. Lâm Bảo Bảo cũng không thật sự tức giận. "Công tử, có cần thuộc hạ đi cùng không?" "Không cần, ngươi ở lại trong nhà, nhớ kỹ, bây giờ tổng quản binh mã Ngư Thành là Khâu Dịch, tên tiểu tử đó vẫn luôn nhòm ngó Ngưu Bối thôn, chúng ta phải tăng cường phòng thủ, nếu để lộ bí mật hoặc để bọn họ trà trộn vào đây, đừng trách ta nghiêm trị." "Công tử yên tâm, thuộc hạ nhất định sẽ làm tốt công tác phòng thủ. Đi đi." Lâm Bảo Bảo nói xong, Trịnh Hữu Lực mới dẫn đội vào làng. Lúc này, Uyển Uyển cũng vừa chạy đến, nói: "Tướng công, sao chàng lại đột ngột thay đổi chủ ý, khiến ta không kịp chuẩn bị gì cả." Lâm Bảo Bảo hỏi: "Nàng chuẩn bị gì? Chẳng phải lúc trước nàng còn muốn ta đi cứu Vương tiểu thư sao?" "Không phải ý đó, ý ta là sao chàng không nói sớm là sẽ đi Ngư Thành, ta đã không luyện võ ngoài sân rồi, mồ hôi nhễ nhại, khó chịu chớt đi được." Uyển Uyển rất thích sạch sẽ, nhất là trước mặt Lâm Bảo Bảo, nàng càng muốn thể hiện mặt tốt của mình. "Ta đâu có chê nàng sạch sẽ làm gì?" Lâm Bảo Bảo đảo mắt: "Chàng không chê, ta tự chê mình, được chưa?" "Được rồi, vậy bây giờ có cần về nhà chuẩn bị nước tắm cho nàng, để nhị phu nhân tắm rửa sạch sẽ rồi mới đi không?" Lâm Bảo Bảo cố tình trêu chọc nàng. Uyển Uyển trừng mắt nhìn anh, như muốn nói chàng không hiểu phụ nữ, rồi xoay người lên ngựa. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, cũng lên ngựa đuổi theo. Đến phủ Vương gia, Vương Tư Ý vừa về đến nhà đã thấy cha nàng. Vương Truyền Trung mặc áo giáp, đứng đợi nàng trong sân. Thấy Vương Tư Ý, ông nói: "Tư Ý, con thật to gan, dám tối không về nhà." Nói: "Con và Lâm Bảo Bảo ở Ngưu Bối thôn kia rốt cuộc là quan hệ gì?" Vương Truyền Trung nghiêm nghị: "Ông không lo lắng con gái gặp nguy hiểm, nhưng con gái ông dù sao cũng là con gái chưa chồng, tôi không về nhà là không được. Cho dù tối qua đã cãi nhau cũng không nên như vậy, không có quy củ." Vương Tư Ý cười lạnh: "Cha nghĩ con là loại phụ nữ tùy tiện sao?" Hỗn xược, chát. Vương Truyền Trung giơ tay tát vào mặt Vương Tư Ý. Vương Tư Ý bị đánh loạng choạng, suýt ngã, may mà được Tiểu Anh đào đỡ mới đứng vững. Vương Tư Ý ngẩng đầu nhìn cha mình, ánh mắt đầy kiên quyết: "Cha đoán đúng rồi đấy, con đã yêu Lâm viên ngoại, tối qua con đến Ngưu Bối thôn chính là ngủ với chàng, giờ cha hài lòng chưa?" "Đồ hỗn láo, Vương gia chúng ta sao có thể có đứa con gái không biết liêm sỉ như ngươi, ta đánh chết ngươi." Nói rồi, Vương Truyền Trung lại định ra tay, nhưng bị nhị phu nhân ngăn lại. "Tư Ý, con làm sao vậy? Đừng nói những lời tức giận như vậy, cha con cũng chỉ là quan tâm đến con." "Quan tâm đến con sao? Là quan tâm đến cái mũ ô sa của ông ấy thì có." Vương Tư Ý mỉa mai: "Phu nhân,
bà cũng nghe thấy rồi đấy, con nha đầu này muốn chọc tức ta đến chết, ta thà đánh chết nó, cũng không để nó chọc tức ta. Nói rồi, Vương Truyền Trung đẩy nhị phu nhân ra, cha cứ đánh chết con đi, dù sao, bảo con gả cho tên xúc sinh Khâu Dịch đó, con thà chết còn hơn. Vương Truyền Trung tức đến run người. Đúng lúc Vương gia đang náo loạn, bên ngoài vang lên tiếng cười sang sảng. Vương gia thật náo nhiệt, ta đến không muộn chứ? Mọi người quay đầu lại nhìn, thấy Khâu Dịch dẫn theo hai tên lính mặc giáp bước vào. Vương Truyền Trung mặt mày âm trầm đáng sợ. Hôm nay ông nổi giận không phải vì con gái không muốn gả cho Khâu Dịch, mà là vì nàng tối không về nhà. Nhưng lúc này, nhìn thấy kẻ gây ra mọi chuyện, Vương Truyền Trung càng thêm tức giận. Để Khâu đại nhân chê cười rồi, ta đang dạy dỗ con gái, không tiếp đón được đại nhân, mong đại nhân thứ lỗi. Ông cố gắng kìm nén cơn giận, sợ mình không nhịn được mà ra tay với Khâu Dịch. Nhưng Khâu Dịch là kẻ lắm mưu mô, hắn đã hiểu rõ mọi chuyện. Hơn nữa, vừa rồi chưa vào cửa, hắn đã nghe thấy Vương Tư Ý mắng mình. Vì vậy, tuy hắn cười tươi, nhưng trong lòng cũng rất tức giận. Thấy kế hoạch lôi kéo Lâm Bảo Bảo vào chồng không thành, hắn đã quyết tâm, hôm nay nhất định phải có được Vương Tư Ý, nếu không sẽ không bỏ qua. Vương Đô Thống khách sáo rồi, không biết Vương Đô Thống đã suy nghĩ kỹ chưa? Khâu Dịch phe phẩy cây quạt, vẻ mặt đắc ý, nhưng trong mắt người nhà họ Vương, ai cũng muốn băm hắn ra thành trăm mảnh. Vương Truyền Trung thở dài, Khâu đại nhân, theo ta, chuyện này nên thôi đi, ép dầu ép mỡ, ai nỡ ép duyên, con gái ta không xứng với ngươi, Vương gia chúng ta càng không dám trèo cao. Vương Đô Thống nói gì vậy? Vương Đô Thống đã cống hiến cả đời cho Ngư Thành, cha ta cũng luôn ghi nhớ công lao của ngài, nếu hai nhà chúng ta kết thông ra, cũng coi như là phần thưởng cho Vương gia. Hơn nữa, ta đã yêu mến Tư Ý từ lâu, nếu có thể cưới nàng về làm vợ, ta nhất định sẽ yêu thương nàng hết mực, không để nàng chịu chút thất ức nào. Nói đến nước này, Vương Truyền Trung cũng không biết phản bác thế nào. Tuy những lời này rất chói tai, ông đã cống hiến cả đời cho Ngư Thành, vậy mà lại phải gả con gái để cầu bình an, còn bị nói là phần thưởng cho Vương gia. Đối với Vương Truyền Trung, đây là một sự sỉ nhục lớn, nhưng ông không dám phản bác, chỉ biết nhìn con gái với vẻ mặt bất lực. Vương Tư Ý cảm nhận được ánh mắt của cha mình, nghiêm nghị nói, Khâu Dịch, chúng ta đừng vòng vo Tam Quốc nữa, ta biết ngươi đang nghĩ gì, nhưng ta tuyệt đối sẽ không khuất phục. Hơn nữa, tối qua ta đã trao thân cho Lâm Viên Ngoại, nếu ngươi muốn tranh giành phụ nữ với Lâm Viên Ngoại, thì cứ thử xem. Đến nước này, Vương Tư Ý chỉ có thể lấy Lâm Bảo Bảo ra làm lá chắn. Nàng biết nói vậy là không đúng, nhưng nếu không nói như vậy, thì Vương gia hôm nay sẽ tiêu đời. Quả nhiên, vừa dứt lời, Vương Truyền Trung tức đến thở hổn hển, ngực đau thắt, còn Khâu Dịch thì mặt mày tái mét. Người phụ nữ mà hắn để ý lại không còn trong trắng. Đối với hắn, đây cũng là một sự sỉ nhục. Khâu Dịch nheo mắt, Vương Truyền Trung, xem ra Vương gia các ngươi thật sự không biết điều, nếu vậy thì chức đô thống của ngươi cũng đừng làm nữa. Ta cho Vương gia các ngươi 3 ngày, lập tức cút khỏi Ngư Thành. Nếu sau 3 ngày mà ta còn thấy người nhà họ Vương, gặp một lần ta giết một lần. Chiêu này là Khâu Dịch học được từ cha mình. Vương Truyền Trung mặt mày tái nhợt, điều ông sợ hãi nhất cuối cùng cũng đã xảy ra. Tổng quản đại nhân, ngài không thể đối xử với Vương gia như vậy. Nhị phu nhân cũng hoảng loạn. Sáu thần vô chủ, nếu Vương gia bị đuổi đi, thì bà biết làm sao, còn đứa con trai mới hơn 10 tuổi của bà nữa. Vương Tư Ý cắn môi, Khâu Dịch, ngươi không sợ báo ứng sao? Báo ứng, e là ngươi không có cơ hội nhìn thấy đâu. Bắt nàng ta lại cho ta, mang về. Khâu Dịch là loại người gì chứ? Cho dù Vương Tư Ý đã mất trong trắng, hắn cũng sẽ không bỏ qua, nếu không làm sao hả giận được. Hai tên lính mặc giáp lập tức nhận lệnh, tuy họ biết làm vậy là không đúng, nhưng cũng không dám cãi lời Khâu Dịch, chỉ có thể xông lên bắt người. Vương Truyền Trung lập tức bước lên ngăn cản. Đúng lúc Vương gia đang hỗn loạn, Lâm Bảo Bảo và Uyển Quyển đến nơi, hai người đứng ở cổng, nhìn mọi chuyện đang diễn ra. Khâu công tử thật là hứng thú, vừa lên chức đã trở về bản chất cũ, đúng là giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Mọi người đồng loạt nhìn ra cửa, thấy Lâm Bảo Bảo đến, người nhà họ Vương đều vui mừng, còn Khâu Dịch và hai tên lính thì giật mình. Khâu Dịch quay người lại, cười lạnh, Lâm Viên Ngoại không ở Ngưu Bối thôn hưởng phúc, đến Vương gia làm gì? Không sợ rước họa vào thân sao? Hắn cố tình tung tin, chính là muốn xem phản ứng của Lâm Bảo Bảo. Hắn tưởng Lâm Bảo Bảo sẽ không mắc bẫy, hắn sẽ nhân cơ hội chiếm đoạt Vương Tư Ý, nhưng vào thời khắc quan trọng, Lâm Bảo Bảo lại đến phá hỏng chuyện tốt của hắn, khiến hắn tức đến nghiến răng. Lâm Bảo Bảo cũng không tức giận, cười nói, xem ra Khâu công tử là quý nhân hay quên, ta đã nói rồi, Vương tiểu thư là khách hàng của ta, chúng ta là bạn bè, Khâu công tử đối xử với nàng như vậy, chẳng phải là cố tình làm mất mặt ta sao? Lúc này, Uyển Uyển bước tới, tướng công, loại cặn bã này, giữ lại cũng chỉ gây hại cho người khác, chi bằng đã làm thì làm cho chót, giết hắn đi, coi như trừ hại cho dân. Lời vừa dứt, Khâu Dịch lập tức căng thẳng, hai tên lính vội vàng chắn trước mặt hắn. Khâu Dịch biết Uyển Uyển lợi hại đến mức nào, tuyệt đối là mãnh tướng dưới trướng Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo, ngươi dám động đến ta, không sợ cha ta tìm ngươi tính sổ sao? Lâm Bảo Bảo mỉm cười, Khâu công tử đừng căng thẳng, tam phu nhân của ta tính tình nóng này, ghét nhất là kẻ ỷ mạnh hiếp yếu,
nhất là bắt nạt phụ nữ, nên ngươi hãy thông cảm cho nàng, nhưng ngươi yên tâm, có ta ở đây, nàng ấy sẽ không làm hại ngươi đâu. Khâu Dịch dùng mình, chỉ một câu nói của Lâm Bảo Bảo đã thể hiện thái độ cao cao tại thượng, dường như không coi hắn ra gì, mà Uyển Uyển tuy có vẻ lỗ mãng, nhưng lời nói của nàng lại rất có tác dụng, tạo áp lực tâm lý rất lớn cho Khâu Dịch. Lúc này, Vương Tư Ý vội vàng tiến lên, cười gượng, "Lâm viên ngoại, sao ngài lại đến đây?" Lâm Bảo Bảo liếc nhìn nàng, "Đương nhiên là đến cứu Vương gia các ngươi." Vương Tư Ý nụ cười cứng lại, nàng nghe ra ý tứ trong lời nói của Lâm Bảo Bảo, anh đến đây là để cứu Vương gia, tiện thể mới cứu nàng, nói như vậy, chẳng qua là muốn giữ khoảng cách với nàng. Lâm Bảo Bảo nhìn Vương Truyền Trung, đã lâu nghe danh Vương đô thống trung nghĩa vô song, là lực lượng nòng cốt bảo vệ Ngư Thành, nói riêng và cả Phượng Dương quận, nói chung, hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Câu nói này vừa mang nghĩa bóng, vừa mang nghĩa đen, nghe vào tai mỗi người lại có một ý nghĩa khác nhau. Khâu Dịch và đám người sắc mặt khó coi nhất, Lâm Bảo Bảo tông bốc Vương Truyền Trung như vậy, vô hình chung đã dẫm Khâu Dịch, kẻ lên chức bằng âm mưu, xuống dưới chân, nhưng Vương Truyền Trung cũng không vui vẻ gì, ông cũng cảm thấy Lâm Bảo Bảo đang mỉa mai mình, rõ ràng là người trung nghĩa, cuối cùng lại phải bán đứng con gái để cầu vinh, nếu không phải Lâm Bảo Bảo đến kịp thời, thì Vương gia đã tiêu đời rồi. Vương Truyền Trung chắp tay, cười khổ, Lâm viên ngoại quá khen rồi, mặt tướng không dám nhận danh trung nghĩa vô song, hơn nữa, mặt tướng cũng chỉ là đô thống nho nhỏ của Ngư Thành, luận công lao thì vẫn là tổng quản đại nhân cống hiến nhiều nhất. Lâm Bảo Bảo cười mà không nói gì. Khâu Dịch thì trừng mắt nhìn Lâm Bảo Bảo, Lâm viên ngoại, ngươi nhất định phải đối đầu với ta sao? Ta chỉ là một lãnh chúa nhỏ bé của Ngưu Bối thôn, cho dù được phủ doãn đại nhân đề bạt làm viên ngoại lang, cũng không dám đối đầu với Khâu công tử. Ta chỉ làm những việc mà ta nên làm thôi, việc ngươi nên làm. Lâm Bảo Bảo, ngươi là người thông minh, ta khuyên ngươi hôm nay đừng xen vào việc của người khác, nể mặt ngươi, ta có thể tha cho Vương gia, nhưng Vương Tư Ý hôm nay phải đi theo ta. Lâm Bảo Bảo lắc đầu cười, vậy thì thật xin lỗi, Vương gia và Vương tiểu thư, ta đều phải bảo vệ, Vương tiểu thư là khách hàng của ta không thể khoanh tay đứng nhìn, nếu sau này khách hàng của ta đều bị Khâu công tử mang đi, thì ta còn làm ăn với ai? Vì vậy, không phải ta làm khó Khâu công tử, mà là Khâu công tử đang làm khó ta. Khâu Dịch tức đến nghiến răng nghiến lợi, chỉ muốn xé xác Lâm Bảo Bảo, nhất là khi thấy vẻ mặt tươi cười của Lâm Bảo Bảo, hắn càng tức giận, đến kẻ ngốc cũng nhìn ra Lâm Bảo Bảo đang cố tình chọc tức hắn. Thôi nào, Khâu công tử đừng giận, hoa thơm cỏ lạ đầy vườn, hà tất phải đơn phương độc mã, với sức hút của Khâu công tử, muốn bao nhiêu mỹ nhân mà chẳng được, hôm nay coi như nể mặt ta, được không? Lâm Bảo Bảo vận dụng triệt để chiến thuật vừa đấm vừa xoa, trước tiên là đánh cho Khâu Dịch tức giận, sau đó lại ngon ngọt dỗ dành, chỉ cần Khâu Dịch còn muốn hợp tác với anh, thì lần này hắn phải nhịn. Đây chính là điểm cao minh của Lâm Bảo Bảo, cũng là cách anh nắm bắt tâm lý con người. Quả nhiên, Khâu Dịch cười trong cơn giận, gật đầu, được, Lâm viên ngoại quả nhiên không tầm thường, có thể dễ dàng kiểm soát tình hình như vậy, thật khiến ta bội phục, ta sẽ nể mặt Lâm viên ngoại lần này, nhưng lần sau cũng mong Lâm viên ngoại nể mặt ta. Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu, chắp tay với hắn, chúng ta đi. Khâu Dịch phẩy tay, dẫn hai tên thuộc hạ rời đi. Thực ra, Lâm Bảo Bảo đã cho hắn một bậc thang để xuống, Khâu Dịch không đi cũng phải đi, nếu thật sự đánh nhau, Khâu Dịch không chắc chắn sẽ thắng, ngược lại, hắn đã từng bước rơi vào bẫy của Lâm Bảo Bảo. Người nhà họ Vương lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Lâm Bảo Bảo nói, Vương đô thống, chẳng lẽ không mời ta vào uống chén trà sao? Vương Truyền Trung lúc này mới hoàn hồn, vội vàng mời vào trong. Phu nhân, mau sai người chuẩn bị trà. Nhị phu nhân vội vàng gật đầu rời đi, ánh mắt nhìn Lâm Bảo Bảo càng thêm thiện cảm. Không chỉ bà, mà ngay cả Vương Truyền Trung cũng bị màn trình diễn vừa rồi của Lâm Bảo Bảo làm cho kinh ngạc. Tuy bên ngoài vẫn luôn đồn đại về Lâm Bảo Bảo, nhưng cũng chỉ là nghe nói. Hơn nữa, ông lại là võ tướng, không có cơ hội tiếp xúc với những chuyện trên thương trường. Lần này tận mắt chứng kiến, mới nhận ra năng lực của Lâm Bảo Bảo lớn đến nhường nào. Có thể nói, ở Ngư Thành này, không nhiều người có thể khiến Khâu Dịch phải chịu thua. E rằng ngoài Khâu Quang Nhật, thì chỉ có Lâm viên ngoại này. Điều này khiến vợ chồng Vương Truyền Trung nảy sinh nhiều suy nghĩ. Chủ khách ngồi vào chỗ, nha hoàn bưng trà lên. Vương Truyền Trung đứng dậy, hai tay bưng chén trà, cảm kích nói, đa tạ Lâm viên ngoại hôm nay ra tay nghĩa hiệp, nếu không Vương gia chúng ta đã tiêu đời rồi. Mặt tướng xin lấy trà thay rượu, kính Lâm viên ngoại một chén. Nói rồi, ông uống cạn chén trà, không quan tâm đến việc trà còn nóng. Vương Tư Ý ngồi bên cạnh nhị phu nhân, trông như một cô gái sắp xuất giá, ánh mắt chất chứa nhiều cảm xúc phức tạp. Đối với Lâm Bảo Bảo, người đã nhiều lần cứu giúp nàng, trong lòng nàng tràn đầy cảm kích, nhưng những tình cảm khác, nàng không dám bộc lộ. Đồng thời, trong lòng nàng cũng hối hận vì những lời mình đã nói lúc trước. Nếu biết Lâm Bảo Bảo sẽ đến giúp đỡ, nàng tha chớt cũng không nói những lời đó. Lâm Bảo Bảo cũng nhấp một ngụm trà, gật đầu, Vương đô thống đừng khách sáo, ta và Vương tiểu thư vừa là khách hàng, vừa là bạn bè, giúp đỡ lẫn nhau là chuyện nên làm. Vương Truyền Trung thầm nghĩ, ông đã không còn coi Lâm Bảo Bảo là tiểu bối nữa,
nên mỗi câu nói của Lâm Bảo Bảo, ông đều suy nghĩ sâu xa hơn. Lâm viên ngoại nói đúng, sau này nếu có việc cần vương gia chúng ta ra tay, xin Lâm viên ngoại cứ phân phó, mà tướng tuyệt đối không từ chối. Cha, sao cha lại khúm núm với hắn như vậy? Vương Tư Ý không vui, tuy nàng coi Lâm Bảo Bảo là bạn, nhưng sâu trong lòng vẫn coi anh là người trong mộng. Nếu cha nàng cứ khúm núm như vậy, thì sau này nàng cũng không thể bình đẳng mà giao tiếp với Lâm Bảo Bảo. Con bé này nói linh tinh gì vậy, còn không mau cảm ơn Lâm viên ngoại đã cứu mạng. Vương Truyền Trung là người cổ hủ, rất coi trọng ân tình, vì vậy, cho dù ông biết Lâm Bảo Bảo giúp vương gia là có mục đích, nhưng dù sao anh cũng là ân nhân cứu mạng của vương gia. Vương Tư Ý hừ nhẹ một tiếng, quay mặt đi, tỏ vẻ giận dỗi. Nhị phu nhân vội vàng nắm lấy tay nàng, nhỏ giọng nói, Tư Ý, đừng làm loạn. Vương Tư Ý lúc này mới miễn cưỡng đứng dậy, cảm ơn Lâm viên ngoại đã cứu mạng, tiểu nữ sẽ ghi nhớ trong lòng. Khi nói chuyện riêng với Lâm Bảo Bảo ở Ngưu Bối thôn, Lâm Bảo Bảo đã nói rõ, anh không thể giúp vương gia mà không có lợi ích gì, đã ra tay thì phải nhận được lòng trung thành của vương gia. Đây coi như là mua chuộc lòng người. Chính vì biết điều này, cộng thêm chút tư tình, nên nàng không muốn tỏ ra quá hèn mọn. Lâm Bảo Bảo cười lớn, mọi người nhìn nhau, không hiểu anh đang cười cái gì. Vương Truyền Trung cau mày, Tư Ý, thái độ của con là sao? Lâm Bảo Bảo vội vàng ngăn lại, Vương đô thống đừng trách Vương tiểu thư, thực ra tối qua Vương tiểu thư ở nhà ta, chúng ta đã nói chuyện rõ ràng rồi, vì vậy ta cũng không vòng vo nữa. Có một điều chắc chắn, Khâu Dịch đối xử với vương gia như vậy, một phần là vì muốn gây khó dễ cho ta, vì hắn thấy Vương tiểu thư có quan hệ riêng với ta, nhưng dù là vì lý do gì, ta cũng không thể giúp vương gia mà không có lợi ích gì. Vương đô thống có hiểu ý ta không? Vương Truyền Trung nhìn con gái, như muốn xác nhận. Vương Tư Ý gật đầu, cha, Lâm viên ngoại nói đúng, Ngư Thành bây giờ đã khác xưa rồi, nếu cha muốn tiếp tục an vị ở Ngư Thành, thì phải tìm một chỗ dựa, mà Lâm viên ngoại muốn vương gia chúng ta hoàn toàn theo phe anh ấy. Vương Truyền Trung lúc này mới hiểu ra, nhìn Lâm Bảo Bảo với ánh mắt khác hẳn. Ông thở dài, ta hiểu ý tốt của Lâm viên ngoại, nhưng ta từng là người của Ngụy tổng quản, giờ tuy ông ấy đã lui về làm phó, nhưng vẫn còn danh tiếng. Lâm viên ngoại muốn vương gia ta quy phục, e là hơi khó. Lâm Bảo Bảo gật đầu, lại bưng chén trà lên, nhấp một ngụm. Ta hiểu tâm trạng và nỗi lo lắng của Vương đô thống, nhưng nói một câu không hay, Ngụy Đức bây giờ tự thân còn khó bảo toàn, chẳng lẽ Vương đô thống còn muốn dựa vào ông ta sao? Tuy quân đội và chính quyền luôn được phân biệt đối xử ở Đại Đoan, nhưng đó chỉ là ở kinh thành, còn đây là đất phiên vương. Hơn nữa, Ngụy Đức lui về làm phó tổng quản, bề ngoài thì quyền lực và đãi ngộ không hề giảm, thậm chí còn tăng lên, nhưng đó chỉ là Khâu Quang Nhật muốn an ủi hắn và cho con trai mình thời gian thích nghi mà thôi. Lần này Khâu Dịch ra tay với vương gia, bề ngoài là vì Vương tiểu thư, nhưng nguyên nhân sâu xa, Vương đô thống đã nghĩ đến chưa? Tục ngữ nói quan mới 3 năm, chó tha cũng hết, từ xưa đến nay đều như vậy. Hơn nữa, Khâu Dịch muốn bồi dưỡng người của mình, đương nhiên phải loại bỏ người khác, cho dù không có chuyện hôm nay, thì Vương đô thống cũng không ngồi được lâu ở vị trí này. Chỉ cần Ngụy Đức bị cách chức, thì Vương đô thống cũng tiêu đời. Những lời này của Lâm Bảo Bảo như mũi kim đâm thẳng vào tim Vương Truyền Trung, khiến ông mặt mày tái mét, phải lấy khăn tay lau mồ hôi. Vương Tư Ý và nhị phu nhân thấy vậy, cũng lo lắng, nhưng cũng thấy rõ sự khác biệt giữa trụ cột của Vương gia và Lâm Bảo Bảo. Trước những vấn đề lớn, tầm nhìn của họ hoàn toàn khác nhau. Theo lời Lâm viên ngoại, thì ngày tàn của Vương gia đã bắt đầu đếm ngược rồi sao? Vương Truyền Trung vẻ mặt nghiêm trọng. Lâm Bảo Bảo cười nói, vậy thì phải xem Vương đô thống lựa chọn như thế nào. Nếu ngài chọn theo ta, thì ta đảm bảo ngài sẽ tiếp tục ngồi vững ở vị trí đô thống Ngư Thành. Khâu Dịch tuyệt đối không dám hống hách như hôm nay. Tương lai, nếu ta giành được thắng lợi, Vương đô thống còn có cơ hội ngồi lên vị trí tổng quản binh mã Ngư Thành. Hả? Ngươi nói thật sao? Vương Truyền Trung hít sâu một hơi, như thể lần đầu tiên quen biết Lâm Bảo Bảo. Nhìn anh từ trên xuống dưới, Vương Tư Ý và nhị phu nhân cũng kinh ngạc. Lời hứa này của Lâm Bảo Bảo thật sự quá sốc, cũng thể hiện tham vọng kinh người của anh. Lâm Bảo Bảo cúi đầu, vuốt nếp nhăn trên tay áo, mỉm cười, cho dù Vương đô thống không hiểu rõ ta, nhưng cũng nên nghe nói ta có quen biết với Khâm Sai đại nhân thôi Minh Sung chứ. Lâm Bảo Bảo không cần nói quá rõ ràng, cũng không cần thiết. Vương Truyền Trung hiểu thì hiểu, không hiểu thì thôi, chỉ có thể nói ông ta không phải là người mà Lâm Bảo Bảo cần, càng không có giá trị bồi dưỡng. Nhưng Vương Truyền Trung dù sao cũng là người lăn lộn trên quan trường nhiều năm, cho dù phản ứng chậm, nhưng vẫn có khả năng phân biệt đúng sai cơ bản. Nhớ lại vừa rồi Lâm Bảo Bảo chỉ dùng vài câu nói đã khiến Khâu Dịch phải bỏ đi. Đây không phải là điều mà người bình thường có thể làm được. Vương Truyền Trung cất khăn tay vào trong áo, chắp tay nói, Lâm viên ngoại có lòng tốt cứu vương gia chúng ta khỏi nước sôi lửa bỏng. Nếu ta còn không phân biệt được phải trái, thì đúng là già lú lẫn rồi. Lâm Bảo Bảo nhướng mày cười, vậy ý của Vương đô thống là? Vương Truyền Trung hít sâu một hơi, cuối cùng cũng quyết định, nghiêm nghị nói, đa tạ Lâm viên ngoại không chê, vương gia chúng ta nguyện ý quy phục. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, vội vàng đứng dậy đỡ ông ta, khen ngợi, tốt, Vương đô thống quả nhiên là người sáng suốt.
Tuy nhiên, ngài là bậc trưởng bối, lại là cha của Vương tiểu thư, nên sau này ngài không cần phải khách sáo như vậy, cứ gọi ta là Lâm Bảo Bảo là được. Vương Truyền Trung cười gượng, coi như đồng ý vừa rồi con gái ông còn nói đã trao thân cho Lâm Bảo Bảo, nên trong lòng ông, Lâm Bảo Bảo coi như là nửa con rể rồi, nếu không phải vì thân phận, ông cũng sẽ không cẩn thận như vậy. Tuy nhiên, những lời này của Lâm Bảo Bảo khiến ông rất hài lòng, ngay cả Vương Tư Ý cũng tươi tỉnh hơn, khóe miệng nở nụ cười. Nàng tưởng sau khi Lâm Bảo Bảo nắm quyền vương gia, sẽ giống như Khâu Dịch, ra sức bóc lột vương gia, nhưng sự thật không phải vậy. Lâm Bảo Bảo vẫn khiêm tốn như vậy, như một công tử nho nhã, tâm cơ thâm sâu, nhưng lại rất dễ gần. Đối với người thân, bạn bè càng không phải nói. Điều này khiến Vương Tư Ý càng thêm có hảo cảm với Lâm Bảo Bảo. Còn Tuyển Uyển, lúc này lại như người ngoài cuộc. Từ góc độ của nàng, Lâm Bảo Bảo giống như chàng rể lần đầu đến nhà vợ. Người nhà họ Vương tiếp đón anh như đang tiếp đón con rể, khiến Uyển Uyển khó chịu. Nhân lúc không ai chú ý, nàng giẫm mạnh lên chân Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo đau đớn kêu lên một tiếng, sắc mặt vốn đang bình tĩnh bỗng chốc đỏ bừng, trừng mắt nhìn Uyển Uyển. Uyển Uyển đắc ý lắc đầu, còn mỉm cười, nhưng ý cảnh cáo không cần nói cũng biết. Lâm Bảo Bảo nhỏ giọng nói, Uyển Uyển, nàng ra tay cũng quá tàn nhẫn rồi đấy, anh không cần nhìn cũng biết chân mình bị thương, ít nhất cũng bị sưng đỏ, thậm chí còn bầm tím. Uyển Uyển là người luyện võ, sức lực hơn người, trên chiến trường có thể áp đảo cả những binh lính tinh nhuệ nhất, có thể thấy thực lực của nàng không tầm thường. Hơn nữa, Uyển Uyển tính tình thẳng thắn, dám yêu dám hận, yêu thì yêu hết mình, hận thì không phải ai cũng chịu đựng nổi. Đây là lời cảnh cáo cho chàng, tốt nhất chàng nên biết điều. Uyển Uyển nhìn thẳng, nhỏ giọng nói. Lúc này, Vương Truyền Trung thấy sắc mặt Lâm Bảo Bảo khác thường, nhưng không biết chuyện gì, tò mò hỏi, Lâm viên ngoại, ngươi thấy khó chịu sao? Sao mặt lại đỏ bừng vậy? Ta không sao, ta khỏe lắm, có lẽ là do chén trà nóng quá. Lâm Bảo Bảo lúng túng lấy quạt ra, quạt mạnh, nhưng người khác không nhìn thấy, thì Vương Tư Ý tinh ý sao có thể không thấy cảnh Uyển Uyển dẫm lên chân Lâm Bảo Bảo. Nàng thấy rõ mồn một, cũng hiểu ngay ý nghĩa của hành động đó. Nàng vội vàng đứng dậy, cố ý giải vây, Lâm viên ngoại, chẳng phải ngài còn có việc sao? Mau đi làm đi, cảm ơn ngài hôm nay đã giúp đỡ vương gia chúng ta. Lâm Bảo Bảo cười khổ, nhìn Uyển Uyển. Uyển Uyển lúc này mới lặng lẽ bỏ chân ra. Lâm Bảo Bảo vội vàng rụt chân lại, chưa kịp nói gì, Vương Truyền Trung đã lên tiếng, con bé này thật vô lễ. Lâm công tử lần đầu đến nhà, nhất định phải ở lại dùng bữa, vừa hay ta còn có chuyện muốn hỏi han ngài. Lâm Bảo Bảo mỉm cười chắp tay, vậy thì làm phiền Vương đô thống rồi. Không phiền. Lâm công tử, mời. Nói rồi, Vương Truyền Trung đứng dậy làm động tác mời. Lâm Bảo Bảo cũng đứng dậy, lặng lẽ cử động chân phải, nhưng chỉ cần hơi dùng sức đã thấy đau nhói, thầm mắng Uyển Uyển đồ đáng ghét, ra tay thật độc ác, nhưng anh vẫn đi theo Vương Truyền Trung đến thư phòng. Đã hai nhà quyết định hợp tác, đương nhiên phải nói chuyện kỹ càng hơn. Lúc này, nhị phu nhân vỗ nhẹ vào tay Vương Tư Ý, "Tư Ý, mau đi trò chuyện với vị phu nhân này, nhị nương đi chuẩn bị cơm trưa." Là người từng trải, bà sao có thể không nhìn ra màn trình diễn vừa rồi của Lâm Bảo Bảo đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng bà, nhưng đột nhiên bà lại như biến thành người khác, cũng khiến bà nhận ra, tam phu nhân của Lâm Bảo Bảo cũng không phải người tầm thường. Hơn nữa, bà còn thấy Lâm Bảo Bảo sợ vợ, điều này khiến bà rất ghen tị. Bà gả cho Vương Truyền Trung cũng đã mười mấy năm, luôn hết lòng chăm sóc gia đình, ngay cả Vương Tư Ý, con gái không cùng huyết thống, bà cũng coi như con ruột. Có thể thấy những năm qua bà đã hy sinh rất nhiều, nhưng Vương Truyền Trung lại rất gia trưởng, không biết nhường nhịn, càng không biết thương hoa tiếc ngọc là gì, có lẽ là do ông làm võ tướng. Vương Tư Ý gật đầu, đứng dậy đi đến bên cạnh Uyển Uyển, cười gượng, "Uyển tỷ đừng hiểu lầm, cũng đừng giận." Tuy Uyển Uyển là người nhỏ nhất trong ba nàng vợ trước mặt Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh, cũng ít nói, nhưng trước mặt Vương Tư Ý, nàng lại rất ra dáng chị cả. Uyển Uyển cười, "Ta hiểu lầm gì? Tại sao phải giận?" Vương Tư Ý vốn đã chột dạ, bị nàng hỏi ngược lại càng lúng túng. Ta vẫn luôn coi Lâm viên ngoại là bạn, là đại ca, thật sự không có ý gì khác. Thôi nào, ta sẽ không hiểu lầm đâu, mắt ta sáng lắm. Vì vậy, Tư Ý muội muội không cần phải giải thích với ta. Hơn nữa, ta cũng chỉ là tam phu nhân của tướng công, cho dù tướng công có ý gì, ta cũng không thay đổi được gì, đúng không? Uyển Uyển hiếm khi nào nói những lời thâm sâu như vậy, có lẽ là gần mực thì đen, gần đen thì dạng, đi theo Lâm Bảo Bảo lâu ngày, nàng cũng trở nên thâm sâu khó lường. Vương Tư Ý chỉ biết gật đầu, cười trừ, vội vàng chuyển chủ đề, "Ngũ Nguyệt tỷ, muội dẫn tỷ đi tham quan nhà muội nhé." Nói rồi nàng kéo tay Ngũ Nguyệt đi. Ngũ Nguyệt tuy trong lòng không vui, nhưng cũng không thể thể hiện ra với Vương Tư Ý. Hơn nữa, nàng cũng hiểu rõ mối quan hệ lợi ích giữa hai nhà. Bên này, Lâm Bảo Bảo theo Vương Truyền Trung vào thư phòng. Căn phòng được trang trí theo phong cách cổ xưa, khiến anh có chút kinh ngạc. Trong tưởng tượng của Lâm Bảo Bảo, Vương Truyền Trung là võ tướng, nhà cửa chắc hẳn sẽ bài trí theo kiểu thô kệch, không ngờ lại tao nhã đến vậy. Anh khen ngợi, "Thư phòng của Vương đô thống thật đẹp, so với Ngưu Bối thôn của ta đúng là một trời một vực." Lâm công tử đừng nói vậy,
những thứ này chỉ là vật ngoài thân. Lần này nếu không có Lâm công tử ra tay nghĩa hiệp, Vương gia chúng ta đã tiêu đời rồi. Những thứ trong nhà này, sinh không mang đến, chết không mang đi, có ích gì đâu. Vương Truyền Trung cười khổ. Lâm Bảo Bảo gật đầu, thấy trên bàn chất đầy tấu chương cao cả thước, dưới đất cũng có một ít, tủ sách bên cạnh cũng chất đầy, liền nói, xem ra Vương đô thống ngày thường cũng bận rộn công việc, ta có làm phiền Vương đô thống xử lý công vụ không? Công việc thì ngày nào cũng có, chỉ cần còn tại vị thì sẽ không bao giờ hết việc. Lâm công tử đừng khách sáo, mời ngồi. Lâm Bảo Bảo ngồi xuống ghế. Vương Truyền Trung sau khi ngồi xuống, liền hỏi, Lâm công tử, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tại sao Khâu Dịch lại đột nhiên trở thành tổng quản binh mã của Ngư Thành? Chuyện này thật quá bất ngờ. Lâm Bảo Bảo nói đầy ẩn ý, không có gì bất ngờ cả. Phủ Doãn đại nhân của chúng ta vốn là người hay thay đổi, nhưng lần thay đổi này đúng là hơi đột ngột. Vương đô thống có biết Ngụy Đức hiện giờ nghĩ gì không? Ngụy đại nhân thì còn nghĩ gì được nữa? Tuy không cam tâm, nhưng cũng không dám trái lệnh. Thôi, đừng nhắc đến nữa. Vương Truyền Trung vẻ mặt buồn bã, dường như không muốn bàn luận về người khác, nhất là cấp trên cũ của mình. Lâm Bảo Bảo gật đầu, Vương đô thống, hôm nay ông cũng đã chứng kiến tất cả. Ngày mai khi đến phủ Ngư Thành, chắc chắn ông sẽ bị Khâu Dịch làm khó dễ, nhưng ông cũng đừng quá lo lắng. Vương Truyền Trung trong lòng lo lắng, hỏi, ý của Lâm công tử là, nếu hắn ta còn gây sự với ông cứ nói đến ta, đương nhiên, đừng nói trước mặt mọi người, mà hãy nói riêng với hắn ta, nếu hắn ta còn muốn ngồi vững ở vị trí hiện tại thì hãy biết điều. Vương Truyền Trung trừng mắt, nói như vậy, chẳng phải Khâu Dịch sẽ lập tức trở mặt sao? Lâm Bảo Bảo cười nhếch mép, hắn ta muốn trở mặt thì cứ việc, nhưng Vương đô thống yên tâm, hắn ta không có gan đó đâu, cũng giống như hôm nay hắn ta phải xám xịt rời khỏi Vương gia vậy. Ta không thể nói hết mọi chuyện với ông, nhưng ông chỉ cần hiểu một điều, nếu không có sự đồng ý của ta, hắn ta không thể nào ngồi vững ở vị trí đó được. Vương Truyền Trung hít một hơi lạnh, ngây người nhìn Lâm Bảo Bảo, những lời này thật quá ngông cuồng. Theo ông hiểu, nếu những gì Lâm Bảo Bảo nói là sự thật, chẳng phải anh đã nắm trong tay gần nửa Ngư Thành, thậm chí đã chia sẻ quyền lực của Khâu Quang Nhật sao? Nếu không phải Lâm Bảo Bảo tự mình nói ra, ông cũng không dám tin là thật. Sao vậy, Vương đô thống không tin ta sao? Lâm Bảo Bảo nhớn mày, không phải không tin, mà là không dám tin. Nửa năm qua Lâm công tử đã trải qua những gì mà lại có năng lực lớn như vậy? Vương Truyền Trung lắc đầu cười khổ, nửa năm qua đã xảy ra quá nhiều chuyện, ta không thể nói hết trong một lúc được, nhưng Vương đô thống chỉ cần nhớ kỹ, chỉ cần ta, Lâm Bảo Bảo, còn sống, thì ở Ngư Thành này, ta nói gì cũng có trọng lượng. Vương Truyền Trung nghiêm nghị gật đầu, ông thật không ngờ, vị Lâm công tử mà con gái mình quen biết nhờ mua nước hoa lại có năng lực thay đổi cả Ngư Thành. Nghĩ đến đây, ông không khỏi cảm thấy phấn khích. Lúc này, Vương Truyền Trung đột nhiên nói, Lâm công tử, có một chuyện, ta không biết có nên nói hay không. Vương đô thống cứ nói đừng ngại, hôm nay ta rảnh rỗi, chúng ta cứ nói chuyện thẳng thắn, đối với chúng ta sau này đều có lợi. Lâm Bảo Bảo không thể ngờ Vương Truyền Trung lại muốn nói gì. Vương Truyền Trung gật đầu, chuyện là thế này, ta nghe con gái nói, đêm qua nó đã trao thân cho Lâm công tử. Ta biết Lâm công tử đã có 3 vị phu nhân, hơn nữa với sự xuất sắc của công tử, chắc chắn có rất nhiều cô gái ái mộ, nhưng Vương gia chúng ta ở Ngư Thành cũng có chút danh tiếng. Đã lỡ rồi, ta hy vọng Lâm công tử có thể cưới con bé, dù chỉ là thiếp cũng được, coi như cho nó một danh phận. Hơn nữa, hai nhà chúng ta còn có thể kết thành thông gia. Sắc mặt Lâm Bảo Bảo biến đổi, trừng mắt, trao thân cho ta? Chuyện khi nào vậy, sao ta không biết? Lời nói của Vương Truyền Trung như sét đánh ngang tai, khiến anh ngây người. Nói đến xử lý công việc thì Lâm Bảo Bảo không sợ phiền phức, nhưng sự thật chứng minh, phụ nữ nhiều cũng không phải là chuyện tốt. Đào hoa cũng có thể biến thành đào hoa kiếp. Nghĩ đến đây, chân phải của anh lại âm ỉ đau. Vương Truyền Trung nhíu mày, Lâm công tử, giờ ngài cũng là nhân vật có tiếng tăm ở Ngư Thành, là nam tử hán đại trượng phu thì phải dám làm dám chịu. Chẳng lẽ con gái ta lại dùng chuyện trinh tiết của mình để vu oan giá họa cho ngài sao? Trong thâm tâm, Vương Truyền Trung vẫn là người phong kiến truyền thống. Ông kính trọng Lâm Bảo Bảo là vì năng lực của anh thực sự rất mạnh. Trong vòng chưa đầy 1 năm đã có thể có chỗ đứng ở Ngư Thành đầy rẫy nguy hiểm, thậm chí còn khiến cha con nhà họ Khâu phải kiêng dè. Điều này chứng tỏ anh rất lợi hại, nhưng người dám làm không dám nhận lại là kiểu người mà Vương Truyền Trung ghét nhất. Một người không đáng tin cậy như vậy, làm sao ông có thể giao phó vận mệnh của Vương gia cho anh được? Lúc này đến lượt Lâm Bảo Bảo ngớ người, vội vàng đứng dậy giải thích, Vương đô thống, có phải có hiểu lầm gì ở đây không? Ta xin thề, ta và Vương tiểu thư chỉ là bạn bè bình thường, chưa từng làm bất cứ chuyện gì vượt quá giới hạn. Ông nói con gái ông trao thân cho ta, vậy dám để cô ấy đến đối chất với ta không? Từ khi đến thế giới này, Lâm Bảo Bảo đã thấy phụ nữ ở đây truyền thống đến mức nào. Đối với những cô gái chưa chồng, đừng nói là mất trinh tiết, mà bình thường cho dù bị đàn ông nhìn thấy tay hay chạm vào người cũng là chuyện không thể chấp nhận được. Anh làm sao có thể làm chuyện đồi bại như vậy chứ? Thấy Lâm Bảo Bảo cũng kiên quyết như vậy, Vương Truyền Trung không khỏi nhíu mày, nhưng rất nhanh ông đã nhận ra con gái mình chắc chắn đã nói dối. Trước đó,
Cô bé cố tình chọc tức ông và Khâu Dịch nên mới lấy Lâm Bảo Bảo ra làm lá chắn. Nghĩ đến việc mình là cha mà lại đi nói chuyện này trước mặt người đàn ông khác, ông cảm thấy xấu hổ. Cái đó Lâm công tử Vương Truyền Trung muốn giải thích nhưng lại không biết nói sao. Đại nhân, cửa thư phòng đột nhiên bị đẩy ra. Một binh sĩ bước vào. Vương gia dù sao cũng là gia đình võ tướng, trong nhà có thị vệ canh gác cũng là chuyện đương nhiên. Đi gọi đại tiểu thư đến đây, nói ta và Lâm công tử có việc tìm cô ấy. Vương Truyền Trung muốn nói rõ mọi chuyện trước mặt cả ba người. Điều này rất quan trọng đối với ông, bởi vì mối quan hệ giữa con gái và Lâm Bảo Bảo liên quan đến việc sau này ông sẽ đối xử với Lâm Bảo Bảo như thế nào. Lâm Bảo Bảo sờ mũi, ngồi trở lại ghế. Hai người đàn ông nhất thời đều rơi vào tình huống khó xử. Bên này, Vương Tư Ý vất vả lắm mới dỗ dành được Ngũ Nguyệt vui vẻ trở lại, đang dẫn nàng đi dạo trong vườn hoa nhà mình. Ngũ Nguyệt nhìn thấy đủ loại hoa đang nở rộ, bỗng nhiên muốn Lâm Bảo Bảo làm nước hoa cho mình, nên vui vẻ hái hoa trong vườn. Vương Tư Ý đứng trong lương đình, nói: "Ngũ Nguyệt tỷ, muội cứ tưởng tỷ không thích mấy thứ tiểu thư khuê các này, không ngờ tỷ cũng thích nước hoa của Lâm công tử à?" Ngũ Nguyệt hất hàm, đắc ý: "Tiểu nha đầu này chắc chưa biết đâu, phu quân ta sáng chế ra nước hoa ban đầu chỉ là để tặng ta một món quà. Phụ nữ ai cũng có lòng hư vinh, nhất là khi ở bên cạnh người không bằng mình, càng muốn khoe khoang." Ngũ Nguyệt cũng vậy, nàng luôn coi chuyện này là niềm tự hào, cũng gián tiếp nói với Vương Tư Ý rằng tình cảm giữa nàng và Lâm Bảo Bảo tốt đẹp đến nhường nào. Quả nhiên, Vương Tư Ý lộ vẻ mặt ngưỡng mộ, bĩu môi, lãng mạn thật đấy, không ngờ nước hoa này lại có câu chuyện lãng mạn như vậy. Hi hi, phu quân ta mấy hôm trước còn hứa tặng ta một món trang sức độc nhất vô nhị trên đời này, nghe nói còn quý hơn cả vàng. Ngũ Nguyệt tiếp tục khoe khoang, dường như đã quên mất sự bất mãn với Vương Tư Ý lúc trước. Vương Tư Ý làm ra vẻ đáng thương, nằm dài trên ghế dựa ở lương đình, nói: "Ngũ Nguyệt tỷ, muội cũng muốn món trang sức đó, tỷ có thể nhờ Lâm công tử làm cho muội một cái không?" Vương Tư Ý rất thông minh, lại càng biết cách lấy lòng người khác. Với mối quan hệ của nàng và Lâm Bảo Bảo, nàng hoàn toàn có thể tự mình xin, Lâm Bảo Bảo chắc chắn cũng sẽ không từ chối, nhưng nàng lại cố tình nhờ Ngũ Nguyệt, rõ ràng là muốn lấy lòng nàng. Ngũ Nguyệt mỉm cười gật đầu, trang sức mà phu quân tặng ta chắc chắn là độc nhất vô nhị, nhưng thôi, thấy muội cũng hợp ý ta sẽ nói với phu quân, bảo chàng làm thêm cho muội một cái kiểu khác. Vương Tư Ý mừng rỡ, vậy muội xin đa tạ Ngũ Nguyệt tỷ. Nhìn thấy Ngũ Nguyệt bị mình dỗ dành đến xoay như trong chóng, trong lòng Vương Tư Ý cũng cảm thấy đắc ý. Thực ra ngay cả nàng cũng không biết tại sao mình lại muốn lấy lòng Ngũ Nguyệt. Đúng lúc này, tên binh sĩ lúc trước đi tới, từ xa đã thấy hắn đứng ở lương đình, liền cất tiếng gọi: "Đại tiểu thư, lão gia cho mời tiểu thư đến thư phòng, nói là có chuyện quan trọng cần bàn." Vương Tư Ý ngẩn người, cha ta không phải đang nói chuyện riêng với Lâm công tử sao? Sao lại tìm ta? Tiểu nhân cũng không biết, tiểu thư cứ đến đó xem sao, đừng để lão gia phải đợi lâu. Nói xong, tên binh sĩ xoay người rời đi. Hắn là binh sĩ của Ngư Thành, trực thuộc bộ binh triều đình, tuy là thị vệ của vương gia, nhưng nhiệm vụ chính của hắn là bảo vệ an toàn cho Vương Truyền Trung. Vì vậy, tuy ngoài mặt hắn tỏ ra khách sáo với Vương Tư Ý, nhưng thực chất hắn không coi nàng ra gì. Vương Tư Ý đành phải đứng dậy: "Ngũ Nguyệt tỷ, tỷ cứ ở đây chơi nhé, nếu mệt thì cứ vào phòng muội nghỉ ngơi, muội đi một lát sẽ quay lại." Ngũ Nguyệt gật đầu, trêu chọc: "Đi đi, ta không sao, chỉ là mấy bông hoa này của muội chắc sắp bị vặt trụi rồi." "Không sao, chỉ cần Ngũ Nguyệt tỷ vui vẻ, cho dù hái hết hoa trong vườn cũng được." Nói xong, Vương Tư Ý đi thẳng đến thư phòng. Nàng đang suy nghĩ xem cha nàng tìm nàng có việc gì, rõ ràng là đang bàn chuyện quan trọng với Lâm Bảo Bảo, tại sao lại tìm nàng? Nhưng đột nhiên, Vương Tư Ý dường như nghĩ ra điều gì, liền dừng bước, chẳng lẽ chớt tiệt, cha ta ông ấy sẽ không nói chuyện đó cho Lâm công tử biết chứ? Chắc chắn là vậy rồi. Vương Tư Ý dậm chân, nhưng nàng không hề phát hiện ra Tôn Tuyết Mông đang đứng cách đó không xa, nghe thấy hết những lời nàng vừa nói. Tôn Tuyết Mông giống như một con cáo nhỏ vểnh tai lên nghe ngóng, cười gian xảo, đột nhiên nhảy ra che mắt Vương Tư Ý, cố tình nói giọng trầm: "Tiểu nha đầu, lại đây chơi với đại gia nào." Vương Tư Ý giật mình, nhưng rất nhanh đã bình tĩnh lại, nàng cảm nhận được đây là một bàn tay nhỏ nhắn, mềm mại, còn có mùi nước hoa lan. Vương Tư Ý nắm lấy tay cô nàng: "Tuyết Mông, sao muội lại ở đây? Thị vệ ngoài cửa cho muội vào sao?" Tôn Tuyết Mông cười nói: "Dĩ nhiên rồi, mị lực của bổn cô nương vô biên, 3.000 nam nhân cũng không bằng ta, đàn ông nào mà chẳng động lòng. Hơn nữa, mấy người gác cổng nhà Vương gia đã quen biết ta từ lâu rồi." Vương Tư Ý bất lực: "Thôi đừng đùa nữa, ta đang bực mình đây." Tôn Tuyết Mông dùng vai huých nàng một cái, hỏi: "Bực cái gì? Vừa rồi ta nghe thấy tỷ nhắc đến Lâm công tử, chẳng lẽ tỷ?" Tôn Tuyết Mông: "Muội thật đáng ghét, đi đi, hôm nay Vương gia không chào đón muội." Vương Tư Ý đang sốt ruột như kiến bò chảo nóng, mà cô bạn thân nhất của nàng không những không giúp đỡ mà còn châm chọc nàng: "Không chào đón thì không chào đón, ai thèm được tỷ chào đón chứ? Ta nghe nói Lâm viên ngoại đang ở đây nên mới đến tìm chàng ấy bàn chuyện đại sự." Nói rồi, Tôn Tuyết Mông nghênh ngang đi về phía thư phòng. "Đừng đi, quay lại đây." Vương Tư Ý kéo nàng lại. Tôn Tuyết Mông giật mạnh, suýt nữa thì ngã. "Tỷ làm gì vậy? Bị điên à?"
Tôn Tuyết Mông hỏi dồn dập, nhưng Vương Tư Ý không có tâm trạng đôi co với nàng, nói, muội ở ngoài đợi đi, cha ta đang nói chuyện với Lâm công tử, không thể làm phiền được, muội biết điều một chút được không? Ồ, hai người bàn chuyện đại sự, còn ta thì không phải sao? Ta nói cho tỷ biết, lần này ta có tin tốt trọng đại muốn thông báo, nên tỷ đừng cản ta. Nói rồi, Tôn Tuyết Mông nhân lúc Vương Tư Ý không chú ý, liền lẻn qua tay nàng, chạy thẳng đến thư phòng. Tên thị vệ trước cửa định ngăn lại, nhưng lại bị nàng lách qua, xông thẳng vào trong. Tôn Tuyết Mông rất thân thiết với Vương gia, nên các thị vệ đều nhận ra nàng, không đề phòng lắm, mới để nàng lọt lưới. Vương Tư Ý đứng ngoài cửa thầm mắng, nhưng không dám vào trong, sợ cha nàng sẽ nói ra những lời khiến nàng đỏ mặt trước mặt Lâm Bảo Bảo và bạn thân. Bên trong thư phòng, Lâm Bảo Bảo và Vương Truyền Trung bị tiếng động lớn làm cho giật mình, tưởng có thích khách, vội vàng đứng dậy nhìn ra cửa, chỉ thấy Tôn Tuyết Mông ngã sóng xoài trên đất. Vừa nhìn thấy Lâm Bảo Bảo, nàng liền hớn hở, Lâm viên ngoại, ta nghe nói chàng đang ở Vương gia, cuối cùng cũng tìm thấy chàng rồi. Lâm Bảo Bảo nhíu mày, cô tìm ta làm gì? Anh vừa bị Vương Truyền Trung hiểu lầm, giờ nhìn thấy phụ nữ là đau đầu. Hơn nữa, trong mắt anh, Tôn Tuyết Mông và Vương Tư Ý là cùng một ruột. Vương Truyền Trung cũng không muốn Tôn Tuyết Mông ở đây. Tuy ngày thường ông cũng rất quý mến cô bé, nhưng đùa giỡn cũng phải phân biệt trường hợp, nhất là khi thấy Lâm Bảo Bảo có vẻ không vui, ông liền nghiêm mặt, Tuyết Mông, sao con lại vô lễ như vậy, còn không mau ra ngoài. Tôn Tuyết Mông cũng nhận ra mình hơi quá đáng, vội vàng cúi người, Vương thúc, xin lỗi ạ, con chỉ là nhất thời xúc động, thúc tha lỗi cho con lần này nhé. Tôn Tuyết Mông làm nũng, phát huy triệt để lợi thế của một cô gái nhỏ. Lâm Bảo Bảo nhìn mà cũng phải lắc đầu, cô nàng này đúng là có cá tính khác biệt, không giống ba vị phu nhân của anh hay Vương Tư Ý, nhưng sự ngây thơ, đáng yêu này cũng khiến người ta không nỡ trách mắng. Vương Truyền Trung chỉ biết nhíu mày. Lúc này, tên thị vệ canh cửa mới bước vào, hắn không hề nương tay với Tôn Tuyết Mông, dùng đao gạt nàng dậy, không nói không rằng đẩy nàng ra ngoài. Tôn Tuyết Mông biết mình sắp bị đuổi ra ngoài, vội vàng nói, Lâm viên ngoại, viên đại lực hoàn mà chàng đưa cho ta thật sự có tác dụng, ta đến đây là để bàn chuyện làm ăn với chàng. Còn nữa, chàng không phải muốn xin giấy phép hành nghề sao? Cô nàng rất thông minh, trực tiếp tung ra tin tức quan trọng, sợ không thu hút được sự chú ý của Lâm Bảo Bảo. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, chờ đã. Tên thị vệ cũng dừng lại. Tôn Tuyết Mông cười tinh quái, tiến lại gần, sao vậy Lâm viên ngoại, đây là tin tốt phải không? Viên đại lực hoàn của chàng đã được nhị thúc và đệ đệ ta công nhận rồi. Thì ra, hôm đó sau khi Tôn Tuyết Mông đưa viên đại lực hoàn cho đệ đệ Tôn Hồng Đào, cậu ta cả ngày đều tràn đầy năng lượng, bụng dưới nóng ran. Chưa đến tối, cậu ta đã lén lút chạy đến kỹ viện, cuối cùng bị nhị thúc Tôn Hưng bắt gặp. Cậu ta mới kể lại đầu đuôi câu chuyện. Chuyện này khiến Tôn Tuyết Mông và nhị thúc đều kinh ngạc. Nhà họ Tôn mở hiệu thuốc, Bách Thảo Đường lại là hiệu thuốc độc quyền lớn nhất Đại Đoan. Bất kể loại thuốc nào họ cũng từng nghe nói đến, hiểu rõ công dụng và phản ứng sau khi dùng. Đây cũng là năng lực cơ bản nhất của người hành nghề y. Nhưng viên đại lực hoàn mà Tôn Hồng Đào uống lại có tác dụng thần kỳ, hoàn toàn khác biệt với các loại thuốc bổ thận tráng dương mà Bách Thảo Đường bào chế trước đây. Nếu phải so sánh thì giống như ánh sáng của hạt gạo so với ánh trăng rằm. Tuy chỉ là một loại thuốc mới, nếu người ngoài nhìn vào, ngoài việc thấy vui mừng cũng không có gì to tát, nhưng đối với nhà họ Tôn thì lại khác. Tôn Hưng là đương gia của Bách Thảo Đường ở Ngư Thành, ông tự nhiên hiểu rõ ý nghĩa của viên đại lực hoàn này. Một khi có được công thức, cho dù không bán thuốc, chỉ cần dựa vào công thức này cũng có thể kiếm bộn tiền. Lẽ ra nhà họ Tôn là gia đình làm nghề y, không thiếu tiền cũng không tham lam, nhưng tiền thì ai mà chẳng thích. Vương Truyền Trung đứng bên cạnh ngơ ngác, trên đầu xuất hiện 3 vạch đen. Cô bé này vẫn còn là con gái chưa chồng mà lại dám công khai nhắc đến chuyện đại lực hoàn. Dù không hỏi kỹ, ông cũng biết đại lực hoàn chắc chắn là một loại thuốc bổ, dành riêng cho nam giới. Lâm Bảo Bảo đã sớm biết sẽ có kết quả như vậy. Đại lực hoàn tuy được bào chế từ những dược liệu thông thường, nhưng giá trị của nó nằm ở quy trình sản xuất. Lâm Bảo Bảo đã áp dụng kỹ thuật bào chế thuốc hiện đại, tuy chỉ là những kiến thức cơ bản nhất, thậm chí ai cũng biết trên trái đất, nhưng ở triều đại phong kiến này lại trở thành bảo bối. Bách Thảo Đường là cơ sở y tế nổi tiếng nhất Đại Đoan, tương đương với bệnh viện trên trái đất, nhưng phương pháp dùng thuốc của họ vẫn còn rất lạc hậu, chủ yếu là sắc thuốc, hoặc là nghiền nát thảo dược rồi vo thành viên. Người ta dùng thảo dược tuy ít tác dụng phụ, nhưng hiệu quả cũng không rõ rệt. Nói một cách hình tượng, ăn nhiều có thể bị đầy bụng, nhưng tuyệt đối không chất người, trừ phi là thuốc độc. Tuy nhiên, hiệu quả sẽ bị giảm đi rất nhiều. Tuy thế giới này có câu gom góp những thứ tầm thường, lấy ra tinh hoa, nhưng họ lại hoàn toàn không biết cách tinh chế thảo dược. Lúc này, Lâm Bảo Bảo cũng chú ý đến sắc mặt Vương Truyền Trung hơi tối sầm, liền ho khan một tiếng, cố tỏ ra bình tĩnh. Vậy ý của Tôn gia là muốn giúp ta xin giấy phép hành nghề sao? Dù sao nhị thúc cũng bảo ta đến tìm chàng, muốn bàn bạc kỹ hơn. Tôn Tuyết Mông cuối cùng cũng nói ra mục đích. Lâm Bảo Bảo nói, chuyện tốt, đây đúng là chuyện tốt, nhưng làm việc gì cũng phải có trước có sau. Ta và Vương Đô Thống còn chưa nói chuyện xong, con bé này thật là vô lễ, mau ra ngoài đợi đi. Lâm Bảo Bảo chỉ tay ra cửa, Tôn Tuyết Mông bĩu môi, rồi rời đi. Thực ra nàng cũng quá phấn khích,
nhưng nàng có chút không hiểu tại sao Lâm Bảo Bảo lại bình tĩnh như vậy, chế tạo ra được loại thuốc lợi hại như đại lực hoàn, chẳng lẽ không nên vui mừng sao? Cửa phòng vừa mở, Vương Truyền Trung liền nhìn thấy con gái đang nấp ngoài cửa, liền quát, Tư Ý, còn không mau vào đây. Vương Tư Ý lúc này mới bước vào, lướt qua Tôn Tuyết Mông. Tôn Tuyết Mông còn không quên nháy mắt với nàng, cho thấy tâm trạng nàng đang rất tốt, trái ngược hoàn toàn với tâm trạng của Vương Tư Ý. Vương Tư Ý như bước vào nhà giam, không dám nhìn thẳng vào Lâm Bảo Bảo, càng không dám nhìn cha mình, cúi đầu nói, cha tìm con. Hừ, ta hỏi con, rốt cuộc là chuyện gì? Con bé này, lúc trước có phải con đã nói dối không? Vương Truyền Trung cũng thấy mất mặt, không tiện nói thẳng chuyện con gái trao thân cho Lâm Bảo Bảo. Vương Tư Ý ngượng ngùng gật đầu, vâng, nhưng lúc đó tình thế cấp bách, con chỉ muốn dọa Khâu Dịch, nên nàng ngẩng đầu nhìn Lâm Bảo Bảo, nói tiếp, nên con mới lấy đại công tử ra làm lá chắn. Sắc mặt Lâm Bảo Bảo tối sầm, suýt nữa thì tức chớt, may mà chuyện này chỉ có mình ông ta biết, nếu để Ngũ Nguyệt biết được, chắc chắn nàng sẽ nổi trận lôi đình, thậm chí còn kể lại cho hai vị phu nhân khác. Lúc trước, Tôn Tuyết Mông chỉ mới khiêu khích thôi mà ba nàng đã như kẻ thù, hận không thể dìm chết cô ta. Nếu chuyện này mà truyền về Ngưu Bối thôn, Lâm Bảo Bảo chỉ còn cách tìm chỗ trốn. Vương Truyền Trung méo mặt, ông không ngờ đứa con gái ngoan ngoãn, nghe lời của mình lại dám lấy chuyện Trinh Tiết ra đùa giỡn, nhất là chuyện này Khâu Dịch đã tin là thật, nếu truyền ra ngoài thì Vương gia cũng mất mặt. Vương Truyền Trung ngượng ngùng nhìn Lâm Bảo Bảo, chắp tay nói, Lâm công tử, thật sự xin lỗi, ta đã trách nhầm ngài. Lâm Bảo Bảo ho khan một tiếng, định lên tiếng thì bỗng nhiên phát hiện bên ngoài cửa sổ có một bóng người, tư thế rất kỳ quặc, dường như đang áp sát vào cửa sổ để nghe lén. Lâm Bảo Bảo sững người, Vương Truyền Trung và Vương Tư Ý cũng nhìn theo, hai người đều giật mình. Vương Tư Ý nhận ra đó là Tôn Tuyết Mông, liền hét lên một tiếng rồi đuổi theo. Nàng cũng thấy xấu hổ, muốn rời khỏi nơi thị phi này. Tôn Tuyết Mông dường như cũng biết mình bị phát hiện, liền quay đầu bỏ chạy. Lâm Bảo Bảo đứng chôn chân tại chỗ, bây giờ dù có chuyện gì xảy ra, anh cũng không thể kiểm soát được nữa. Lâm Bảo Bảo thở dài, Vương Đô Thống đã nói rõ mọi chuyện rồi, vậy ta xin phép cáo từ. Ấy, Lâm công tử đừng vội, sao không ở lại uống vài chén rượu rồi hãy đi, cũng để ta tỏ lòng hiếu khách, tiện thể xin lỗi Lâm công tử. Con gái bỏ chạy, ông với tư cách là cha, đương nhiên phải xử lý ổn thỏa, không thể thất lễ được. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, để hôm khác vậy, con bé nhà họ Tôn chắc chắn đã nghe lén rồi, ta phải đến Tôn gia một chuyến, tiện thể cảnh cáo cô ta đừng nói lung tung. Cũng được, vậy ta không giữ ngài nữa, Lâm công tử cứ tự nhiên. Vương Truyền Trung cũng cảm thấy xấu hổ và thất vọng, ông hiểu rõ tính cách con gái mình, biết nàng luôn cẩn trọng trong lời nói, cho dù gặp nguy hiểm cũng không nói bừa, nhưng việc nàng dám nói ra chuyện trao thân cho Lâm Bảo Bảo trước mặt mọi người đủ để thấy con gái ông đã phải lòng Lâm Bảo Bảo rồi, cộng thêm biểu hiện hôm nay và tiềm năng kinh người mà Lâm Bảo Bảo thể hiện, khiến ông cũng rất động lòng. Nếu Lâm Bảo Bảo có thể trở thành con rể của ông, thì Vương gia chắc chắn sẽ có một bước nhảy vọt. Lâm Bảo Bảo xoay người rời đi, đi trong sân, anh không thấy bóng dáng hai cô nàng kia đâu nữa, chắc là đã đuổi nhau ra khỏi vương phủ rồi. Lúc này, Ngũ Nguyệt vẫn chưa biết chuyện gì đã xảy ra, đang ôm một bó hoa đủ màu sắc đi tới, nói, phu quân, thiếp lại tìm được nhiều hoa thơm thế này, chàng phải làm nước hoa cho thiếp đấy, mà nước hoa làm ra phải thuộc về một mình thiếp, chàng không được lấy đi tặng người khác. Lâm Bảo Bảo cười gượng, được, không vấn đề, nàng cứ về Ngưu Bối thôn trước đi, ta còn chút việc phải xử lý. Ngũ Nguyệt nhíu mày, khó hiểu, thiếp đến đây cùng phu quân, đương nhiên phải cùng chàng trở về, sao chàng lại bảo thiếp về trước, chẳng lẽ có chuyện gì chàng không muốn thiếp biết sao? Ngũ Nguyệt cũng không ngốc, bình thường nàng nhờ Lâm Bảo Bảo làm gì, anh cũng đều thoái thác, lần này lại đồng ý nhanh chóng như vậy, còn giục nàng về nhà, ai cũng có thể nhận ra có điều gì đó không ổn. Lâm Bảo Bảo giữ khoảng cách với nàng, sợ nàng lại thưởng phạt anh, nàng đừng nghĩ lung tung, vừa rồi người nhà họ Tôn đến báo tin, muốn bàn với ta về chuyện giấy phép hành nghề, chuyện này rất quan trọng, ta phải đi một chuyến. Ồ, là vị tiểu thư nhà họ Tôn đó sao? Thảo nào chàng lại muốn thiếp về trước, hóa ra là để gặp tình nhân nhỏ. Ngũ Nguyệt cười mỉa mai, nàng đừng có đoán mò nữa được không? Chẳng lẽ giữa vợ chồng chúng ta không có chút tin tưởng nào sao? Lâm Bảo Bảo hơi chột dạ, anh cũng không biết mình đã vô tình bộc lộ bản chất sợ vợ từ lúc nào, nhưng thực ra, đàn ông ở thế giới nào cũng chẳng có ai thật sự sợ vợ cả, chỉ là vì trong lòng có tình yêu, nên mới cẩn thận trước sau. Nếu là phụ nữ không liên quan, Lâm Bảo Bảo sao có thể như vậy chứ? Ngũ Nguyệt bĩu môi, được rồi, thiếp sẽ chiều theo ý chàng, về nhà trước, vừa hay thiếp cũng mệt rồi. Nói xong, Ngũ Nguyệt bước nhanh ra khỏi vương phủ. Lâm Bảo Bảo thở phào nhẹ nhõm, sau đó chỉnh lại quần áo rồi đi đến Tôn gia. Nhưng Ngũ Nguyệt nào có dễ dàng rời đi như vậy, nếu đi rồi thì đâu còn là nàng nữa. Nàng nấp ở một góc, nhìn Lâm Bảo Bảo rời khỏi vương phủ, nàng lặng lẽ theo dõi, muốn xem phu quân mình đang giở trò gì. Lâm Bảo Bảo không đến Tôn phủ ngay mà ghé qua tiệm rèn lúc trước, anh dự định xây dựng một nhà máy luyện thép, tuy không thể làm một bước lên trời, nhưng ít nhất cũng phải bắt đầu từ bước đầu tiên.
mà ông chủ tiệm rèn ở phía Bắc Ngư Thành chính là người đầu tiên anh nhắm đến. Vài tháng trước, Lâm Bảo Bảo đã nhờ ông ta bí mật rèn một lô vũ khí để trang bị cho tử sĩ, cả giá cả lẫn chất lượng đều rất tốt, khiến anh rất hài lòng, cũng gián tiếp công nhận năng lực của ông ta. Nhưng quan trọng nhất là ông ta rất kín miệng. Lâm Bảo Bảo làm việc ngay dưới mí mắt cha con nhà họ Khâu, nhưng ông ta lại không hề tiết lộ nửa lời. Phẩm chất này cũng là điều Lâm Bảo Bảo coi trọng. Theo anh, năng lực có thể dần dần nâng cao, nhưng phẩm chất của một người mới quyết định được tương lai của họ. Lâm Bảo Bảo đến tiệm rèn cũ, tiệm rèn này trông có vẻ bình thường, thậm chí hơi cũ nát, nhưng việc làm ăn lại rất phát đạt. Lâm Bảo Bảo biết, ông chủ tiệm rèn không chỉ làm việc cho giới thượng lưu, mà chỉ cần trả đủ tiền, cho dù là cướp đến nhờ, ông ta cũng sẽ đồng ý giúp đỡ. Có thể thấy ông ta là người rất khôn khéo, có thể xoay sở giữa các thế lực khác nhau, không phải người tầm thường có thể làm được. Tất nhiên, lý do ông ta coi trọng Lâm Bảo Bảo trước đây là vì biết anh là người của Lâm gia ở Cận Phượng Dương. Nếu biết Lâm Bảo Bảo đã tự lập môn hộ, không biết ông ta sẽ phản ứng thế nào. Lâm Bảo Bảo cũng không rõ, nên anh phải thăm dò trước. Lâm Bảo Bảo vén rèm cửa bước vào tiệm, bên trong nồng nặc mùi sắt nung. Nhìn quanh, xưởng làm việc không lớn lắm, lại khá bừa bộn. Ông chủ tiệm rèn vẫn chưa biết có người vào, đang quay lưng về phía Lâm Bảo Bảo, tập trung đánh sắt. Chiếc búa trong tay ông ta vung lên hạ xuống đều đặn, tiếng sắt nung đỏ vang lên rất vui tai, như một khúc nhạc du dương. Lâm Bảo Bảo không vội, cũng không làm phiền, mà lặng lẽ quan sát. Đây cũng coi như là một bài kiểm tra đối với ông ta. Ví dụ như rèn một thanh đao thông thường cho thị vệ, được chia làm 5 bước: chuẩn bị, pha chế, nung chảy, đổ khuôn và gia công. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng thực tế lại không dễ dàng. Chỉ có những người thợ rèn giàu kinh nghiệm mới có thể kiểm soát chính xác lửa và nhiệt độ, hoàn thành 5 bước này đúng thời điểm. Thanh đao rèn ra mới được coi là hàng cao cấp. Muốn nhìn bằng mắt thường để phân biệt đao tốt hay xấu thì không dễ, cần phải thử nghiệm trong thực chiến. Nếu là do thợ rèn lành nghề rèn ra, thanh đao không chỉ sắc bén vô song mà còn rất bền, khi chiến đấu cũng không dễ bị gãy. Tuy Lâm Bảo Bảo không hiểu về kỹ thuật rèn, nhưng đại khái vẫn có thể nhìn ra. Nhìn ông chủ tiệm rèn thao tác thuần thục, Lâm Bảo Bảo âm thầm gật đầu. Đợi ông ta tôi xong lửa, Lâm Bảo Bảo liền vỗ tay, bốp bốp bốp. Ông chủ tiệm rèn giật mình, quay phắt lại, nhìn thấy Lâm Bảo Bảo, ông ta rõ ràng sững người. Dù sao cũng đã mấy tháng không gặp, ông ta nhất thời không nhận ra Lâm Bảo Bảo, nhưng thấy Lâm Bảo Bảo có phong thái bất phàm, ăn mặc cũng không phải người thường, ông ta mới chợt nhớ ra. Ồ, ngài là Lâm công tử. Ngày thường ông ta chỉ biết rèn sắt, hoặc là đang trên đường đi rèn sắt, hoặc là chỉ đạo mấy người học việc hoàn thành các đơn hàng. Khách hàng mà ông ta tiếp xúc đa phần là quản gia của các thế lực, thậm chí là cướp. Vì vậy, ông ta có ấn tượng rất sâu sắc với những người có thân phận cao quý như Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo cười nói, không ngờ ông còn nhớ ta, thật là vinh hạnh cho ta. Ông chủ tiệm rèn vội vàng đặt dụng cụ xuống, lau tay đầy bụi bẩn lên người, nói, Lâm công tử, mấy thứ linh tinh mà lần trước ta rèn cho ngài còn hài lòng chứ? Lâm Bảo Bảo hiểu ông ta đang nói đến những linh kiện dùng để chế tạo súng, liền gật đầu, tốt, tuy vẫn còn một số khuyết điểm nhỏ, nhưng không ảnh hưởng đến việc sử dụng. Mắt ông chủ tiệm rèn sáng lên, hưng phấn xoa tay, ông ta tưởng Lâm Bảo Bảo lần này đến đặt hàng, có thể giúp ông ta kiếm thêm chút đỉnh trước cuối năm. Vậy không biết lần này Lâm công tử cần gì? Lâm Bảo Bảo mỉm cười đầy ẩn ý, lần này ta không đến tìm ông để rèn vũ khí. Ông chủ tiệm rèn ngẩn người, thất vọng nói, vậy công tử đến đây có việc gì? Giọng điệu của ông ta rõ ràng không còn hào hứng như lúc nãy, quay sang nhìn mấy người học việc đang rèn đao ở đằng xa, quát, đừng có lười biếng, phải hoàn thành lô hàng này trước khi trời tối. Mấy người học việc đồng thanh đáp lại, tay vung búa càng thêm mạnh mẽ. Lâm Bảo Bảo lắc đầu cười khổ, ông chủ tiệm rèn này cũng quá thực dụng, biết anh không đến rèn vũ khí, liền lập tức thay đổi thái độ. Thực ra cũng không thể trách ông ta, mỗi ngày ông ta phải tiếp xúc với quá nhiều khách hàng, bận rộn đến mức không có thời gian rảnh rỗi để nói chuyện phiếm. Lâm Bảo Bảo nói, ta đến đây lần này tuy không phải để rèn vũ khí, nhưng lại có một cơ hội kiếm tiền lớn, không biết ông có hứng thú không? Kiếm tiền lớn, tất nhiên là có hứng thú rồi. Mắt ông chủ tiệm rèn sáng rực, nhưng nhìn thấy vẻ mặt đầy toan tính của Lâm Bảo Bảo, nụ cười của ông ta lại cứng đờ. Lâm công tử, ngài đừng đùa ta chứ, ta biết ngài là công tử nhà họ Lâm, việc làm ăn quá lớn, thì tiệm rèn nhỏ bé này của ta không gánh nổi. Ta còn chưa nói mà ông đã bảo là không gánh nổi rồi sao? Mà ta hơi khát, có thể xin một chén nước trà được không? Ông chủ tiệm rèn cũng là người tình ý, thấy Lâm Bảo Bảo làm ra vẻ, liền gật đầu, Lâm công tử, mời ngài theo ta. Nói rồi, ông ta xoay người đi, vén rèm cửa sau, dẫn Lâm Bảo Bảo đến một cái chòi nghỉ mát ở sân sau. Đây là nơi ông ta dựng tạm để nghỉ ngơi. Lâm Bảo Bảo đi theo, ông Dung ngồi xuống ghế dài, ông chủ tiệm rèn cầm ấm trà trên bàn, tự tay rót cho anh một chén. Lâm công tử đừng chê, chỗ nghèo nàn này của ta không có trà ngon, ngài cứ dùng tạm. Lâm Bảo Bảo gật đầu, cầm chén trà lên nhấp một ngụm. Đây là trà đại mạch sao? Ông chủ tiệm rèn mỉm cười, Lâm công tử thật tinh mắt, loại trà rẻ tiền này mà ngài cũng nhận ra. Ông đừng khen ta,
Ta đã đi khắp Nam Bắc, cũng trải nghiệm không ít phong tục tập quán, những kiến thức cơ bản của người dân thường ta vẫn hiểu. Lâm Bảo Bảo cố tình không đi vào vấn đề chính, nói những chuyện vô thưởng vô phạt. Thực ra từ khi xuyên không đến thế giới này, anh chưa đi đâu xa cả, chỉ quanh quẩn ở Lâm gia và vùng Ngư Thành này thôi. Quả nhiên, ông chủ tiệm rèn đã bắt đầu sốt ruột. Lâm công tử, ngài vừa nói đến chuyện kiếm tiền lớn là chuyện gì? Ngài cứ nói thẳng ra đi, ta không có nhiều thời gian. Nói rồi, ông ta đứng dậy định đi. Ấy, ông đừng vội, đợi ta uống xong chén trà này rồi chúng ta nói chuyện cũng chưa muộn. Lâm Bảo Bảo kéo ông ta ngồi xuống. Ông chủ tiệm rèn bất đắc dĩ, chỉ biết ngồi đối diện trừng mắt nhìn anh. Lâm Bảo Bảo chần chừ một lúc lâu mới uống cạn chén trà. Lâm công tử, giờ ngài có thể nói rồi chứ? Ông chủ tiệm rèn đã cho rằng Lâm Bảo Bảo đến đây chỉ để giết thời gian, căn bản không có ý định bàn chuyện làm ăn, nên thái độ càng lúc càng tệ. Nhưng thực ra, Lâm Bảo Bảo làm vậy chỉ là muốn xem ông ta có kiên nhẫn hay không. Đồng thời, cách ông ta đối xử với khách hàng như Lâm Bảo Bảo cũng phản ánh rõ con người thật của ông ta. Lâm Bảo Bảo muốn nhìn thấu bản chất của ông ta. Lâm Bảo Bảo lúc này mới gật đầu. Chuyện là thế này, ta rất coi trọng kỹ thuật luyện kim của ông, nên muốn mời ông về làm việc cho ta. Ta đang có ý định mở một nhà máy luyện thép, rất cần người tài giỏi như ông. Không biết ông. Lâm Bảo Bảo đứng phắt dậy, lạnh lùng nói, thôi, ta không hứng thú. Ông chủ tiệm rèn vội vàng phân bua. Lâm công tử, tiệm rèn của tiểu lão tuy nhỏ, nhưng mỗi ngày khách ra vào tấp nập, kiếm cũng kha khá. Tuy không thể so với Lâm công tử, nhưng cũng đủ nuôi sống cả gia đình. Nếu đi theo công tử, đám học trò này biết sống ra sao? Chúng nó đều trông chờ vào tiểu lão này cả. Lâm Bảo Bảo mỉm cười tán thưởng. Không ngờ lão tiên sinh lại là người trọng tình trọng nghĩa. Vậy ta càng thêm nể phục. Lão bản tiệm rèn nhíu mày chờ đợi Lâm Bảo Bảo nói tiếp. Ông ta không vì được khen mà đánh mất lý trí, ngược lại còn lo lắng cho đám học trò. Điều này khiến Lâm Bảo Bảo càng thêm hài lòng. Anh vốn đã rất coi trọng ông ta, giờ lại càng muốn chiêu mộ bằng được. Vậy thế này, lão tiên sinh có thể để lại vài người trông coi cửa hàng, chọn thêm mấy phụ tá đắc lực cùng ta xây dựng lò luyện thép. Ta biết lão tiên sinh phải lo cho gia đình và cả đám học trò. Cứ nói ra con số, chỉ cần không quá đáng, ta nhất định đáp ứng. Lâm Bảo Bảo hiểu rõ, vạn sự khởi đầu nan, muốn xây dựng và vận hành lò luyện thép không thể thiếu nhân lực, nhất là những người giàu kinh nghiệm như lão bản tiệm rèn. Quả nhiên, vừa nghe Lâm Bảo Bảo nói vậy, lão bản tiệm rèn bắt đầu dao động. Ông ta nhìn Lâm Bảo Bảo chằm chằm như muốn nhìn thấu anh. Lâm Bảo Bảo cười nói, sao vậy, lão tiên sinh không muốn nắm bắt cơ hội này sao? Ta vẫn luôn là người đi hớt lông cừu người khác, chưa từng để ai hớt của mình. Lão tiên sinh muốn kiếm tiền, cơ hội ngay trước mắt rồi, còn gì? Thấy ông ta vẫn còn do dự, Lâm Bảo Bảo tiếp tục thả thính. Lão bản tiệm rèn thở dài, vẻ mặt phức tạp. Lâm công tử là người làm đại sự, tiểu lão không thể nào hiểu được, nhưng công tử có thể nói cho tiểu lão biết, ngài coi trọng tiểu lão ở điểm nào không? Dù tham tiền, nhưng ông ta không phải loại người bị tiền bạc che mờ mắt, càng không dễ bị Lâm Bảo Bảo dụ dỗ. Chính vì vậy, ông ta vẫn giữ được sự tỉnh táo. Lâm Bảo Bảo càng thêm hài lòng, ông ta càng từ chối, anh lại càng muốn có được ông ta. Việc xây dựng lò luyện thép là tuyệt mật, không thể để lộ ra ngoài. Nếu có được một người vừa có năng lực, vừa cẩn thận, lại luôn bình tĩnh như ông ta thì đúng là một trợ thủ đắc lực. Lâm Bảo Bảo ho khan một tiếng, nghiêm mặt nói, thực ra ban đầu ta chỉ coi trọng tay nghề của lão tiên sinh. Xây dựng lò luyện thép không phải chuyện nhỏ, nhất định phải có một người thợ cả tài giỏi dẫn dắt. Nhưng những ưu điểm khác của lão tiên sinh càng khiến ta muốn hợp tác. Lão tiên sinh cứ nói thẳng nỗi lo lắng. Ta đến đây với thành ý muốn mời ngài. Nghe Lâm Bảo Bảo nói vậy, lão bản tiệm rèn cũng hiểu được ý anh. Suy nghĩ một lúc rồi nói, đa tạ Lâm công tử đã coi trọng. Nhưng chuyện này có thể cho tiểu lão thêm chút thời gian suy nghĩ không? Lâm Bảo Bảo vuốt nhẹ tay áo, nói, ta có thể cho ngươi thời gian, nhưng cũng phải có hạn chứ. Ít nhất cũng phải đợi ta hoàn thành lô hàng này đã. Hơn nữa, cho dù ta đồng ý, cũng phải đào tạo được người thay ta quản lý cửa hàng. Lâm Bảo Bảo xua tay, ngươi không cần nói nhiều, cứ cho ta biết cần bao lâu. Anh đã nói hết những gì cần nói, còn lại là tùy lão bản tiệm rèn quyết định. Anh còn phải đến Tôn gia, không có thời gian ở đây dây dưa. Lão bản tiệm rèn rè giật giơ một ngón tay. Một tháng quá lâu. Một tuần thì sao? Lâm Bảo Bảo hiểu rõ, thời gian càng lâu, ông ta càng do dự. Hơn nữa, trước khi xây dựng lò luyện thép, anh còn cần luyện cát thành thủy tinh, cũng cần sự giúp đỡ của ông ta. Đây là một công trình lớn, thời tiết lại đang dần chuyển lạnh. Nếu đợi đến khi đất đóng băng mới xây dựng nhà kính thì đã quá muộn, không phù hợp với kế hoạch của anh. Lão bản tiệm rèn cười khổ. Lâm công tử, một tuần thì quá gấp. Lâm Bảo Bảo đứng dậy, chỉnh lại y phục, hỏi, tiệm rèn này một năm ngươi kiếm được bao nhiêu? Lão bản tiệm rèn ngẩn người, tưởng Lâm Bảo Bảo muốn mua lại tiệm của mình, liền dè dặt nói, tiệm rèn nhỏ bé này một năm thu nhập khoảng 3.000 lượng bạc. Lâm Bảo Bảo gật đầu, nếu ngươi theo ta,
ta trả ngươi 6.000 lượng một năm, tiệm rèn này ngươi vẫn có thể để học trò quản lý, ta cho ngươi 1 tuần suy nghĩ, đồng ý hay không thì cho ta câu trả lời. Nói xong, Lâm Bảo Bảo xoay người bỏ đi. Lão bản tiệm rèn đứng chôn chân tại chỗ. 6.000 lượng một năm là con số nằm mơ ông ta cũng không dám nghĩ tới. Vừa rồi ông ta nói 3.000 lượng là nói dối, thực tế chỉ hơn 2.000 lượng một chút. Ông ta thầm than thở Lâm Bảo Bảo đúng là hào phóng, nhưng muốn kiếm tiền của Lâm Bảo Bảo không dễ. Mức lương cao như vậy chắc chắn là vì anh ta coi trọng tay nghề và kinh nghiệm của mình. Nếu không đáp ứng được yêu cầu, anh ta chắc chắn sẽ không khách sáo. Lão bản tiệm rèn vội vàng đuổi theo. Lâm công tử, hay là cho tiểu lão thêm 1 tuần nữa, nửa tháng, tiểu lão nhất định cho ngài câu trả lời chính xác. Lâm Bảo Bảo dừng lại, nhìn ông ta với ánh mắt sâu xa, vẫn chưa biết lão tiên sinh xưng hô thế nào. Tiểu lão tên là Dương Thiết Tâm, Lâm công tử nếu không chê thì cứ gọi là lão Dương. Lâm Bảo Bảo gật đầu, lão Dương, ta nói cho ngươi biết, ta tuy coi trọng năng lực của ngươi, nhưng không phải không có ngươi thì không được, thợ rèn giỏi trên đời này không thiếu, ta tìm ngươi là vì chúng ta đã từng hợp tác, hơn nữa ngươi cũng là người tốt, nhưng ta không phải đang thương lượng với ngươi, ngươi phải hiểu rõ điều này, 1 tuần là 1 tuần, ngươi cứ suy nghĩ đi. Thấy Lâm Bảo Bảo không có ý định thương lượng, Dương Thiết Tâm đành gật đầu, được, 1 tuần thì 1 tuần, tuần sau tiểu lão nhất định cho Lâm công tử câu trả lời. Lâm Bảo Bảo hài lòng mỉm cười, vỗ vai Dương Thiết Tâm rồi rời đi. Anh thừa hiểu, sau khi anh đưa ra mức lương 6.000 lượng, Dương Thiết Tâm đã động lòng, vì vậy anh lập tức nâng giá, giống như đang mặc cả với tiểu thương vậy. Thực chất cả hai đều đang thăm dò đối phương, một khi bị đối phương nhìn thấu, sẽ mất đi cơ hội thương lượng. Lâm Bảo Bảo chính là nắm bắt được điểm này, nếu có được một trợ thủ đắc lực vừa tài giỏi vừa đáng tin cậy thì việc xây dựng lò luyện thép coi như thành công một nửa. Nhìn theo bóng lưng Lâm Bảo Bảo, Dương Thiết Tâm cười khổ, thầm than thở Lâm công tử quả là cao tay, rõ ràng ban đầu ông ta đang chiếm ưu thế, vậy mà không hiểu sao lại bị dắt mũi, nhưng 6.000 lượng đúng là rất hấp dẫn, số tiền này không kiếm thì phí, hơn nữa, tiệm rèn vẫn có thể tiếp tục kinh doanh, tính ra thu nhập một năm có thể lên đến hơn vạn lượng bạc, đây là mức thu nhập cao ngất ngưởng ở Đại Đoan, thêm vào đó, nếu có thể dựa vào Lâm Bảo Bảo, đối với Dương gia cũng là một lợi thế lớn. Dương Thiết Tâm vừa định quay về tiệm, bỗng nhìn thấy một bóng dáng cao ráo của một mỹ nữ dị vực ở góc phố. Dương Thiết Tâm giật nảy mình, nhìn kỹ lại thì ra là vị mỹ nữ dị vực đã cùng Lâm Bảo Bảo đến nhà hôm trước, đó chính là Ngũ Nguyệt. Cô vẫn luôn âm thầm theo dõi Lâm Bảo Bảo. Ngũ Nguyệt tiến lên, nhíu mày hỏi, phu quân vừa nói gì với ông? À, cũng không có gì, chỉ là Lâm công tử muốn tiểu lão đi theo chàng ấy xây dựng lò luyện thép. Dương Thiết Tâm biết Ngũ Nguyệt là vợ Lâm Bảo Bảo nên không giấu giếm. Chỉ vậy thôi sao? Ngũ Nguyệt vẫn chưa hết nghi ngờ. Lâm Bảo Bảo đột ngột đuổi cô về khiến cô luôn canh cánh trong lòng. Cô cứ nghĩ Lâm Bảo Bảo sẽ đến Tôn gia, nào ngờ anh lại đến tiệm rèn. Vâng, phu nhân, có chuyện gì sao? Dương Thiết Tâm dè dặt hỏi. À không, không có gì, ông cứ làm việc đi, ta cũng phải về rồi. Nhớ kỹ, đừng nói với ai là ta đã đến đây, hiểu chưa? Ngũ Nguyệt vừa nói vừa giơ nắm đấm ra trước mặt Dương Thiết Tâm đầy ham dọa. Phu nhân yên tâm, tiểu lão không phải loại người nhiều chuyện. Nói xong, Dương Thiết Tâm vội vàng quay vào tiệm. Lâm Bảo Bảo không hề biết Ngũ Nguyệt đang theo dõi mình. Anh đi thẳng đến phủ nội vụ, muốn bàn chuyện giấy phép hành nghề và đại lực hoàn với nhà họ Tôn. Dĩ nhiên phải có Mã Kế đi cùng. Vai trò của viên tổng quản nội vụ này ở Ngư Thành còn lớn hơn cả Lâm Bảo Bảo. Có ông ta làm trung gian, việc giao tiếp với nhà họ Tôn sẽ thuận lợi hơn nhiều. Hơn nữa, chắc chắn sẽ phải bàn đến chuyện đại lực hoàn. Khi Lâm Bảo Bảo đến phủ nội vụ, thị vệ canh cửa lập tức niềm nở mời anh vào. Lâm Bảo Bảo giờ là viên ngoại lang của phủ nội vụ, chức quan này ở Ngư Thành cũng không nhỏ. Hơn nữa, anh lại được phủ Doãn đích thân bổ nhiệm, nên từ trên xuống dưới ai cũng biết anh có ô dù to, đều muốn định bợ. Lâm viên ngoại, hôm nay ngài rảnh rỗi đến đây ạ? Một tên thị vệ niềm nở hỏi. Lâm Bảo Bảo đưa tay lên xoa mũi, vẫn chưa quen với sự nhiệt tình của bọn họ. À, hôm nay ta đến Ngư Thành có việc, tiện thể ghé qua thăm Mã tổng quản. Ôi, thật không may, Mã tổng quản vừa được phủ Doãn triệu tập, mới đi chưa được nửa canh giờ. Lâm Bảo Bảo nhầm tính, lúc đó anh vẫn còn ở tiệm rèn. Vậy ta đợi một lát. Nói rồi, anh đến phòng khách của phủ nội vụ, thị nữ lập tức mang trà bánh đến. Lâm Bảo Bảo vừa đợi vừa suy nghĩ về những chuyện sắp tới. Hôm nay quan hệ giữa anh và Khâu Dịch lại căng thẳng thêm. Dù đã lường trước, nhưng anh không ngờ mọi chuyện lại diễn ra đột ngột như vậy. Nhưng chuyện này cũng không trách anh được. Chỉ có thể nói Khâu Dịch quá nóng vội, làm việc gì cũng phải có chừng mực. Chức binh mã đô thống còn chưa ngồi ấm chỗ đã vội vàng trừ khử dị kỳ, chắc chắn sẽ gây ra phản ứng dây chuyền. Đến lúc đó, nếu cả phủ Ngư Thành đều hoang mang lo sợ thì Khâu Dịch cũng chẳng yên ổn. Nghĩ đến đây, Lâm Bảo Bảo bất giác mỉm cười. Khâu Dịch, ngươi đúng là tự hại mình. Ở một nơi khác, Mã Kế đến phủ Ngư Thành,
cẩn thận đi đến thư phòng. Vừa định gõ cửa thì nghe thấy tiếng Khâu gia phụ tử đang cãi nhau bên trong. Mã Kế do dự một hồi rồi mới gõ cửa. Cốc, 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 vào đi. Giọng Khâu Quang Nhật trầm thấp vang lên. Mã Kế đẩy cửa bước vào, thấy Khâu Dịch đang ngồi trên ghế, hai tay chống lên đầu gối, dáng vẻ đắc ý. Mã Kế hiểu rõ mối quan hệ lợi ích giữa bọn họ. Khâu Dịch có thể thuận lợi ngồi vào ghế binh mã đô thống là nhờ Lâm Bảo Bảo. Tuy Lâm Bảo Bảo không có quyền quyết định, nhưng nhất cử nhất động của anh đều ảnh hưởng đến tương lai của Ngư Thành. Điều này khiến Mã Kế càng thêm kính nể. Lẽ ra Mã Kế là tâm phúc của Khâu Quang Nhật, nếu không thì cũng không thể ngồi vào ghế tổng quản nội vụ. Nhưng theo thời gian, quan hệ giữa ông ta và Lâm Bảo Bảo ngày càng thân thiết. Trong lòng Mã Kế, Khâu Quang Nhật đã không còn quan trọng như trước nữa. Mã Kế cung kính hành lễ, bái kiến phủ doãn đại nhân. Không biết đại nhân triệu kiến tiểu nhân có việc gì? Khâu Quang Nhật hỏi. Mã tổng quản đến vừa lúc, sắp đến cuối năm rồi. Thuế má của 12 thôn trấn dưới quyền Ngư Thành đã thống kê xong chưa? Trong năm, không có nhiều việc khiến Khâu Quang Nhật phải quan tâm, nhưng thuế má là chuyện lớn, vì nó liên quan trực tiếp đến lợi ích của ông ta. Ông ta thúc giục Mã Kế cũng là muốn nhanh chóng hoàn thành việc đối chiếu sổ sách để làm giả sổ sách nộp lên triều đình. Chuyện làm sổ sách âm dương không phải do Khâu Quang Nhật nghĩ ra. Quan viên khắp Đại Đoan không ai là không tham lam, nhưng ông ta là người làm triệt để nhất. Mã Kế thầm kêu khổ. Dạo này ông ta bận bịu với những việc Lâm Bảo Bảo giao phó, nên quên mất việc kiểm tra sổ sách. Khâu Quang Nhật là người từng trải, liếc mắt đã nhìn ra vấn đề. Ông ta nghiêm giọng hỏi, Mã Kế, ngươi còn nhớ ban đầu bổ nhiệm ngươi làm tổng quản nội vụ vì lý do gì không? Ngươi đã cam kết với ta như thế nào? Mã Kế vội vàng nói, đại nhân, xin cho tiểu nhân 3 ngày, tiểu nhân nhất định sẽ trình lên sổ sách chính xác. Khâu Quang Nhật mặt mày âm trầm, đi vòng qua bàn đến bên cạnh Mã Kế, túm lấy tay ông ta, quát, xem ra năm nay ta đã để ngươi sống quá sung sướng rồi, kiếm được kha khá ở chỗ Lâm Bảo Bảo rồi chứ gì. Mã Kế run lẩy bẩy, vội vàng giải thích, tiểu nhân vẫn luôn trung thành với đại nhân, nào dám cấu kết với Lâm Bảo Bảo, kính xin đại nhân minh xét, vậy là ta đã trách nhầm ngươi sao? Mã Kế hiểu rõ Khâu Quang Nhật, biết lúc này ông ta đang rất nguy hiểm, ngay cả Khâu Dịch cũng cười khẩy. Mã Kế, ngươi thật sự nghĩ mình có thể giấu trời qua biển sao? Đây là Ngư Thành, không phải nhà ngươi, bất cứ chuyện gì, chỉ cần Khâu gia muốn, đều có thể điều tra rõ ràng. Ta khuyên ngươi nên ngoan ngoãn nôn ra những gì đã nuốt vào, nếu không. Mã Kế lau mồ hôi trên trán, khuôn mặt béo phì ướt đẫm mồ hôi. Khâu công tử muốn nói gì, ta đều không có ý kiến, nhưng nếu nói đến lòng trung thành với đại nhân, ta không cho phép ai nghi ngờ. Nếu Khâu công tử có bằng chứng, cứ việc đưa ra. Muốn chia rẽ ta và đại nhân, ngươi chưa đủ trình độ. Mã Kế đã nhìn ra, hôm nay Khâu Quang Nhật lấy cớ kiểm tra sổ sách chỉ là cái cớ, hoàn toàn là do Khâu Dịch giở trò, cố tình nói xấu ông ta trước mặt phủ doãn. Khâu Dịch đứng phắt dậy, định lao đến đánh Mã Kế. Hắn không dám động đến Lâm Bảo Bảo, nhưng không coi Mã Kế ra gì, một tên chó săn của cha hắn mà dám hỗn láo với hắn. Mã Kế đứng im, cười lạnh, nếu bị đánh một trận cũng tốt, ít nhất có thể gột rửa nghi. Lúc trước ông ta còn e dè Khâu Dịch 3 phần, nhưng bây giờ thì khác, ông ta và Lâm Bảo Bảo quan hệ rất tốt, nếu ông ta kể lại chuyện hôm nay cho Lâm Bảo Bảo, anh chắc chắn sẽ không bỏ qua cho Khâu Dịch, ít nhất cũng sẽ đẩy nhanh kế hoạch xử lý hắn. Đúng lúc này, Khâu Quang Nhật giáng một cái tát trời giáng vào mặt Khâu Dịch, khiến hắn xoay 3 vòng tại chỗ. Cha, sao cha lại đánh con? Khâu Dịch ấm ức, nhưng bộ dạng lúc này của hắn nào còn chút uy nghiêm của binh mã đô thống, chỉ như một tên công tử bột hư hỏng. Mã Kế khinh thường nhìn hắn. Khâu Quang Nhật nghiêm giọng nói, bản tính Mã tổng quản thế nào, ta rõ hơn ai hết, ngươi đừng có gây chuyện thị phi. Cha, câm miệng. Khâu Quang Nhật quát lớn. Khâu Dịch đành im lặng. Khâu Quang Nhật quay sang Mã Kế, trên mặt lại nở nụ cười. Mã tổng quản, xem ra là hiểu lầm, đừng giận, chuyện sổ sách ngươi cứ làm nhanh lên. À, tiện thể nhắn với Lâm Bảo Bảo, nói ta sẽ mở tiệc chiêu đãi, cảm ơn anh ta vì chuyện lần trước. Mã Kế ngẩn người, lời nói của Khâu Quang Nhật tuy khách sáo, nhưng lại rất khó xử. Nếu ông ta đồng ý, nếu đồng ý thì chẳng khác nào thừa nhận quan hệ thân thiết với Lâm Bảo Bảo, nhưng nếu từ chối, chắc chắn sẽ khiến Khâu Quang Nhật không vui. Sau một hồi suy nghĩ, Mã Kế quyết định từ chối. Đại nhân, lời Khâu công tử nói cũng có lý, trước đây vì công việc, tiểu nhân đúng là có qua lại với Lâm Bảo Bảo, nên việc mời anh ta dự tiệc, đại nhân nên tìm người khác thì hơn. Mã Kế cũng là cáo giả trong quan trường, biết rõ Khâu Quang Nhật đang thử mình, nên sao có thể mắc bẫy. Câu trả lời này vừa thể hiện lòng trung thành với Khâu Quang Nhật, vừa giải thích việc tiếp xúc với Lâm Bảo Bảo trước đây chỉ là vì công việc. Có những chuyện càng giải thích lại càng dở. Người thông minh sẽ dùng hành động để chứng minh lập trường của mình. Dù Khâu Quang Nhật có tin hay không, cũng sẽ không dễ dàng kết luận về ông ta. Quả nhiên, câu trả lời này khiến Khâu Quang Nhật rất hài lòng. Ông ta gật đầu, được rồi, ta không làm khó ngươi nữa.
lui xuống đi. Mã Kế khom người lui ra, không còn người ngoài. Khâu Dịch vội vàng nói, cha, ngươi thật sự tin hắn sao? Tuy chúng ta không có bằng chứng trực tiếp, nhưng tên Mã Kế này chắc chắn có vấn đề. Khâu Quang Nhật nhìn hắn với ánh mắt âm trầm. Tuy những năm qua ngươi luôn giở trò, nhưng đôi khi ta thật sự hy vọng ngươi có thể vượt qua ta. Như vậy, dù giao cả phủ Ngư Thành cho ngươi, ta cũng yên tâm, nhưng sự thật là ngươi còn kém xa. Không nói đến Lâm Bảo Bảo mạnh đến đâu, ngay cả Mã Kế ngươi cũng không phải đối thủ. Khâu Dịch mặt mày tái mét, nghiến răng ken két, nhưng không thể phản bác. Nếu Khâu Quang Nhật tát hoặc mắng hắn một trận, hắn còn thấy dễ chịu hơn. Nhưng những lời nhận xét này lại khiến hắn hoang mang. Hắn thật sự kém cỏi đến vậy sao? Thấy con trai im lặng, Khâu Quang Nhật nói tiếp, ta không phải tin hắn, mà là bây giờ chưa phải lúc xử lý Mã Kế. Hắn chỉ là người giữ tiền cho ta mà thôi. Kẻ thù thực sự của chúng ta là Lâm Bảo Bảo. Khâu Dịch chán nản. Khâu gia ở Ngư Thành luôn hô mưa gọi gió, vậy mà giờ cha hắn lại nói phải tìm cách đối phó với Lâm Bảo Bảo. Câu nói này chất chứa biết bao chua xót. Đối phó và tiêu diệt hoàn toàn khác nhau. Điều này chứng tỏ Khâu Quang Nhật đã hết cách với Lâm Bảo Bảo. Ngoài việc tiết lộ bí mật của anh cho Lâm gia ở quận Phượng Dương, ông ta không còn cách nào khác. Cha, vậy việc cha muốn mời Lâm Bảo Bảo đến dự tiệc là có ý gì? Khâu Quang Nhật mỉm cười. Con trai, có nghe câu đấu không lại thì làm bạn chưa? Khâu Dịch trừng mắt. Cha, chẳng lẽ người định chịu thua? Chịu thua thì không đúng. Nhưng hiện tại đây là cách tốt nhất. Con lui xuống đi, ta hơi mệt. Nói rồi, Khâu Quang Nhật ngồi xuống ghế, nhắm mắt nghỉ ngơi. Khâu Dịch chán nản bỏ đi. Lúc này, cửa phòng mở ra. Thường Ngộ Phong bước vào. Đại nhân, người thật sự định thỏa hiệp sao? Khâu Quang Nhật gật đầu, mở ngăn kéo lấy ra một bức thư, đưa cho Thường Ngộ Phong. Ông tự xem đi. Thường Ngộ Phong cầm lấy bức thư, càng đọc càng kinh hãi, mắt mở to không dám tin. Đại nhân, những gì trong thư là thật sao? Khâu Quang Nhật nghiêm nghị gật đầu. Ta có một người bạn học cũ ở Kinh Thành, hiện đang là binh bộ thị lang. Đây là thư tay của ông ấy, không thể nào giả được. Thì ra, Giang Khôn được Lâm Bảo Bảo phái đến Kinh Thành đã gặp được Thôi Minh Sung. Sau khi biết chuyện, để phối hợp với Lâm Bảo Bảo, Thôi Minh Sung tạm thời bỏ qua cho Khâu Quang Nhật. Nhưng chuyện này cũng gây xôn xao không nhỏ. Với tư cách là khâm sai được hoàng đế phái đi, trên đường hồi kinh lại bị ám sát. Chuyện này khiến cả triều đình chấn động. Tuy không có ai bị thương, nhưng vẫn khiến hoàng đế nổi giận. Vậy đại nhân định làm gì tiếp theo? Thường Ngộ Phong hỏi. Làm gì? Hắn là rồng mạnh thì chúng ta cứ nương theo hắn. Ít nhất cũng không cho hắn cơ hội đối phó với chúng ta. Còn chuyện trả thù, cứ chờ xem sao. Tâm trạng Khâu Quang Nhật lúc này rất phức tạp. Ông ta vốn là người nhỏ nhen, nhưng vì tiền đồ của bản thân và vận mệnh của cả Khâu gia, lần này ông ta buộc phải cúi đầu. Nhưng mối thù này coi như đã kết. Lâm Bảo Bảo đang dần lớn mạnh ngay trước mắt ông ta, lại còn kết giao với khâm sai từ Kinh Thành đến. Điều này khiến ông ta rất khó chịu, nhưng cũng chỉ biết nhẫn nhịn. Ở một nơi khác, Mã Kế rời khỏi phủ Ngư Thành, thầm thở phào nhẹ nhõm, quay đầu nhìn lại cánh cửa phủ, ông ta nở một nụ cười đầy ẩn ý. Vừa rồi ông ta đã căng thẳng đến tột độ, tim như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Tuy Khâu Quang Nhật đã tha cho ông ta lần này, nhưng Mã Kế hiểu rõ đây chỉ là một phép thử. Nếu muốn lấy lại lòng tin của Khâu Quang Nhật, ông ta cần phải làm gì đó. Sau một hồi suy nghĩ, ông ta vội vã quay lại phủ nội vụ. Vừa đến cửa, thị vệ canh cửa đã nói, đại nhân, ngài đã về rồi. Lâm viên ngoại đến, đang đợi ngài ở phòng khách. Mã Kế mừng rỡ, vội vàng chạy đến phòng khách. Ông ta đang muốn bàn bạc với Lâm Bảo Bảo, không ngờ anh đã đến. Nhưng khi đến phòng khách, ông ta thấy căn phòng trống không, chỉ có chén trà trên bàn vẫn còn bốc khói, chứng tỏ vừa có người ở đây. Mã Kế đi qua phòng khách, thấy Lâm Bảo Bảo đang đứng một mình bên hồ nước ở hậu viện. Ông ta vội vàng tiến lên, cười khổ, xin lỗi đã để Lâm công tử đợi lâu. Lâm Bảo Bảo quay lại, mỉm cười, không sao, nghe nói Phủ Doãn tìm ngươi. Có chuyện gì vậy? Mã Kế thở dài, Lâm công tử, lần này ngài phải giúp ta, nếu không mũ ô sa của ta khó giữ. Lâm Bảo Bảo nhớn mày, sao lại nói vậy? Phủ Doãn bị Khâu Dịch xúi giục, đã bắt đầu nghi ngờ quan hệ của chúng ta. Mã Kế lo lắng nói. Lâm Bảo Bảo cười, chuyện nhỏ như vậy mà. Mã Kế có vẻ hốt hoảng, đây không phải chuyện nhỏ đâu. Tuy Phủ Doãn không nói gì, nhưng đã bắt đầu nghi ngờ rồi. Lâm công tử, ta phải làm sao bây giờ? Ngài mưu trí hơn người, lần này nhất định phải giúp ta nghĩ cách. Ông ta đã vất vả lắm mới leo lên được chức quan này, thật sự không muốn mất đi. Hơn nữa, ông ta đã nếm trải mùi vị quyền lực, nếu mất đi địa vị hiện tại, Lâm Bảo Bảo có thể sẽ bỏ rơi ông ta. Lúc đó, muốn kiếm tiền cũng chỉ là giấc mơ hão huyền. Lâm Bảo Bảo thản nhiên nói, yên tâm, cho dù Khâu gia phụ tử có bằng chứng, ta đảm bảo bọn họ cũng không dám động đến ngươi. Vì sao? Xin công tử chỉ giáo. Đạo lý rất đơn giản, quan hệ của chúng ta phức tạp, ngươi không chỉ thân thiết với ta,
mà còn có quan hệ mật thiết với Khâu Quang Nhật. Đừng quên, ngươi đang nắm giữ bằng chứng tham ô của ông ta suốt bao năm qua. Chỉ cần đưa ra một cái là đủ để ông ta thân bại danh liệt. Điều này đúng là Nhưng Phủ Doãn tâm ngoan độc thủ cay nghiệt. Nếu ta dám dùng chuyện này uy hiếp ông ta, chắc chắn ông ta sẽ giết ta. Phải làm sao bây giờ? Lâm Bảo Bảo cười nói, Mã tổng quản, ngươi xem ta là người vô dụng sao? Bọn họ đã nghi ngờ quan hệ của chúng ta thì chắc chắn sẽ phải kiêng dè. Hãy nhớ, bất cứ chuyện gì cũng có hai mặt, ngươi đừng quá lo lắng. Cho dù bọn họ thật sự muốn động đến ngươi, ta cũng sẽ không đồng ý. Cuối cùng, mọi chuyện vẫn phải đưa ra bàn bạc. Khâu Quang Nhật không ngu, chắc chắn sẽ không làm vậy. Lâm Bảo Bảo đã nhìn thấu tất cả. Mã Kế sáng mắt ra, đúng vậy, xem ra là ta đã lo xa rồi. Vậy những lời Phủ Doãn nói với ta là có ý gì? Ý gì à? Ngươi không hiểu sao? Ông ta chỉ muốn mượn lời ngươi để cảnh cáo ta, đồng thời hy vọng ngươi có thể làm người hòa giải giữa ta và ông ta. Lâm Bảo Bảo vừa nói vừa đưa tay ngắt một chiếc lá liễu, đặt lên môi. Ra vậy, quả nhiên nghe công tử một lời, hơn đọc vạn quyển sách. Tiểu nhân thụ giáo. Mã Kế như chút được gánh nặng. Ha ha, Lâm Bảo Bảo ngửa mặt cười lớn. Mã tổng quản là cấp trên của ta, đừng dùng từ tiểu nhân, ta không dám nhận. Mã Kế cười lớn. Lâm công tử, chức viên ngoại lang của ngài cũng chỉ là hư danh, chưa từng nhậm chức, nên cũng không tính là thuộc hạ của ta. Lâm Bảo Bảo gật đầu, không muốn tiếp tục bàn về vấn đề này nữa. Ngươi có biết ta tìm ngươi làm gì không? Mã Kế lắc đầu, không biết. Lâm công tử làm việc luôn khó đoán, tiểu nhân sao có thể đoán được? Trải qua nhiều chuyện, Mã Kế đã nhận ra, cuộc đấu ngầm giữa Lâm Bảo Bảo và Khâu Quang Nhật coi như đã phân định thắng bại. Khâu Quang Nhật hoàn toàn không phải đối thủ của Lâm Bảo Bảo, chỉ cần nhìn biểu hiện của Lâm Bảo Bảo là đủ hiểu. Điều này khiến Mã Kế vô cùng bội phục. Khâu Quang Nhật đã tự tay đánh mất lợi thế của mình, còn Lâm Bảo Bảo, từ một lãnh chúa nhỏ bé ở Ngưu Bối thôn đã từng bước vươn lên, đạt được thành tựu như ngày hôm nay, quả thật rất đáng nể. Lâm Bảo Bảo nói, ta vừa nói chuyện với Vương Truyền Trung, binh mã đô thống của phủ Ngư Thành, cả Vương gia đã hoàn toàn quy phục ta. Nghe câu nói nửa vời này, Mã Kế hơi khó hiểu, dè dặt hỏi, Lâm công tử thu phục Vương gia, chẳng lẽ là muốn? Trong lòng Mã Kế đã có suy đoán, cho rằng Lâm Bảo Bảo muốn nhúng tay vào chuyện của phủ Ngư Thành. Tuy Lâm Bảo Bảo vẫn luôn nhờ ông ta bán nước hoa, nhưng đó chỉ là hoạt động kinh doanh bình thường, không liên quan đến lĩnh vực khác. Nhưng Vương Truyền Trung không phải người tầm thường, ông ta là binh mã đô thống, nắm giữ binh quyền, là một chức vụ rất quan trọng. Vì vậy, suy đoán của Mã Kế cũng không phải không có lý. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, muốn gì, nói ra nghe thử. Mã Kế nhìn xung quanh, thấy không có ai nghe lén, mới nhỏ giọng hỏi, Lâm công tử, chẳng lẽ ngài muốn can thiệp vào công việc của phủ Ngư Thành? Theo ông ta, Lâm Bảo Bảo hiện tại đã có đủ năng lực, từ biểu hiện của Khâu gia phụ tử là có thể thấy rõ, dù là Khâu Quang Nhật hay Khâu Dịch, đều rất kiêng dè Lâm Bảo Bảo. Hơn nữa, bọn họ lại không làm gì được anh. Điều này chứng tỏ, dù Lâm Bảo Bảo có làm gì quá đáng, Khâu gia cũng sẽ chọn cách nhẫn nhịn. Lâm Bảo Bảo nhìn về phía xa, chậm rãi nói, Mã tổng quản nghĩ ta là loại người tham vọng như vậy sao? Mã Kế lúng túng, tiểu nhân không dám tùy tiện kết luận, nhưng nhìn vào những gì Lâm công tử đã làm trong nửa năm qua, nếu nói ngài không có mục đích gì thì thật là bất thường. Lâm Bảo Bảo gật đầu, thôi được rồi, ta tìm ngươi chỉ là muốn ngươi cùng ta đến Tôn gia một chuyến. Đến Tôn gia làm gì? Mã Kế vẫn chưa biết chuyện xảy ra ở Vương gia, cũng không biết Tôn Tuyết Mông đã tìm đến Lâm Bảo Bảo. Chẳng phải lần trước ta muốn xin giấy phép hành nghề sao? Lần này cơ hội tự tìm đến cửa rồi. Lâm Bảo Bảo cười bí hiểm, thật sao? Mã Kế mừng rỡ, nhìn thấy vẻ mặt tự tin của Lâm Bảo Bảo, ông ta chợt hiểu ra, là công tử sắp xếp phải không? Nếu không, Tôn gia kiêu ngạo như vậy, sao có thể dễ dàng nhượng bộ? Muốn mở tiệm thuốc hoặc bán thuốc ở Ngư Thành, đều phải có giấy phép hành nghề do Tôn gia cung cấp. Từ xưa đến nay, ngành y dược luôn bị nhà nước quản lý chặt chẽ, Đại Đoan cũng không ngoại lệ. Nếu không có sự quản lý, lang băm sẽ tràn lan khắp nơi. Nhưng cũng chính vì có Bách Thảo Đường quản lý trên toàn quốc, mới đảm bảo được lợi ích cho những gia tộc y dược lâu đời như Tôn gia. Việc Tôn gia nắm quyền cấp giấy phép hành nghề cũng đồng nghĩa với việc nắm giữ vận mệnh của cả ngành y. Vì vậy, không có gì lạ khi Tôn gia lại kiêu ngạo như vậy. Dù ngươi là quan chức lớn đến đâu, chỉ cần ăn cơm thì sẽ có lúc ốm đau, mà ốm đau thì phải tìm đến Tôn gia. Từ đó có thể thấy Tôn gia có địa vị vững chắc như thế nào ở Ngư Thành. Ngay cả Khâu gia, được coi là ông trùm của Ngư Thành, cũng không dám quá đáng với Tôn gia. Tuy Tôn gia không tham gia chính sự, nhưng phía sau họ là cả Bách Thảo Đường, một thế lực vô cùng hùng mạnh. Lâm Bảo Bảo cười khổ, ngươi nghĩ gì vậy? Cho dù ta có muốn sắp xếp, Tôn gia cũng phải chịu hợp tác chứ. Ta chỉ đưa cho Tôn tiểu thư một loại thuốc bổ thận tráng dương. Nhị gia của Tôn gia biết chuyện, liền nhờ Tôn tiểu thư mời ta đến phủ bàn bạc. Mã Kế lúc này mới vỡ lẽ. Mã Kế tò mò hỏi, Lâm công tử, ngài lại nghiên cứu ra thứ tốt gì vậy?
có thể chia sẻ cho tiểu nhân được không? Lâm Bảo Bảo hiểu ý ông ta là nếu có cơ hội kiếm tiền thì đừng quên ông ta. Mã Kế đã quen với khả năng sáng tạo kinh khủng của Lâm Bảo Bảo, ngay cả việc hô mưa gọi gió anh cũng làm được, thì còn chuyện gì làm khó được anh nữa. Lâm Bảo Bảo không nói nhiều, đừng hỏi nhiều, đi theo ta, chờ mọi việc ổn thỏa, sẽ không thiếu phần ngươi, nhưng muốn kiếm tiền của ta không dễ đâu, cần Mã tổng quản phải vất vả một chút, đó là điều đương nhiên. Mã Kế liên tục gật đầu, không ai lại từ chối tiền bạc, tuy Lâm Bảo Bảo không có tiền, nhưng anh có cách kiếm tiền. Trong mắt Mã Kế, Lâm Bảo Bảo chính là thần tài, dĩ nhiên phải hầu hạ cho tốt. Tiểu nhân không thể đi cùng ngài đến Tôn phủ, chẳng lẽ Mã tổng quản có điều khó nói? Vâng, Phủ Doãn vẫn còn nghi ngờ quan hệ của chúng ta, nếu bây giờ ta cùng công tử ra ngoài, chắc chắn sẽ bị đám tay chân của Phủ Ngư Thành phát hiện, báo cáo lại cho Phủ Doãn. Lâm Bảo Bảo cười khổ, thôi được, vậy tùy ngươi, ta đi trước một bước, không thành vấn đề, tiểu nhân sẽ đến ngay. Mã Kế chắp tay, Lâm Bảo Bảo gật đầu rồi rời đi, ra khỏi phủ nội vụ. Lâm Bảo Bảo lắc đầu ngao ngán. Những gì Mã Kế vừa nói về Khâu gia phụ tử khiến anh giờ khóc giờ cười, không khó để tưởng tượng. Khâu Quang Nhật bây giờ vừa yêu vừa hận anh, nếu không có anh, chức phủ doãn của Khâu Quang Nhật e rằng khó giữ. Ám sát Khâm Sai là tội chớt, nhưng nhìn từ góc độ khác, cũng chính vì Lâm Bảo Bảo mà vụ ám sát mới thất bại. Vì vậy, thái độ của Khâu Quang Nhật đối với anh rất phức tạp. Điều khiến Khâu gia phụ tử đau đầu nhất là trong thời gian ngắn, bọn họ không làm gì được anh. Đây cũng chính là điều Lâm Bảo Bảo muốn. Anh muốn duy trì thế cân bằng hiện tại. Khâu Quang Nhật đã biết được không ít bí mật của anh mà vẫn chưa tiết lộ, chứng tỏ ông ta vẫn còn lợi dụng được. Lâm Bảo Bảo cũng có thể nhân cơ hội này để phát triển, chỉ cần không bị triều đình và Lâm gia ở quận Phượng Dương phát hiện, mọi chuyện đều dễ nói. Lần này, Lâm Bảo Bảo sản xuất được nhiều lương thực ở Ngưu Bối thôn như vậy, lẽ ra Lâm gia không thể không biết, nhưng Khâu Quang Nhật đã cố tình giấu nhẹm chuyện này. Bọn họ làm vậy dĩ nhiên không phải vì Lâm Bảo Bảo, mà là vì muốn kiếm lời. Lâm Bảo Bảo vừa đi vừa lẩm bẩm, xem ra ta phải đích thân gặp Khâu Quang Nhật mới được, anh không thể cứ để Khâu Dịch làm trung gian. Tên nhóc này khi vui vẻ thì còn truyền đạt đồng ý, khi không vui thì sẽ như hôm nay, cố tình đào hố cho anh. Khâu Dịch hãm hại Mã Kế thực chất là để trả thù anh. Chẳng mấy chốc, Lâm Bảo Bảo đã đến trước cửa Tôn phủ, chưa kịp bước lên bậc thềm, hai gia nhân của Tôn gia đã tiến lên, niềm nở chào đón. Ngài là Lâm công tử phải không ạ? Lâm Bảo Bảo ngơ ngác gật đầu, đúng vậy, vậy thì đúng rồi, nhị gia đã dặn dò, mời Lâm công tử vào trong. Nói rồi, hai gia nhân cung kính cúi chào, nhường đường. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, Tôn gia đúng là khác biệt, chưa gặp mặt mà đã khách sáo như vậy, điều này cũng gián tiếp cho thấy anh đã có chút danh tiếng ở Ngư Thành. Đây là chuyện tốt, nhưng làm việc gì cũng phải có chừng mực, không thể quá phô trương, anh không muốn bị Lâm gia chú ý. Vậy phiền hai vị dẫn đường. Lâm Bảo Bảo theo chân hai gia nhân bước vào Tôn phủ. Tôn gia dù sao cũng là gia tộc y dược lâu đời, nói trắng ra là thường dân, không phải quan chức, nên người làm trong nhà cũng chỉ là người hầu bình thường. Gia nhân không có khí thế bức người như ở vương phủ, mà mang vẻ chất phác, gần gũi. Qua cổng thứ hai, Lâm Bảo Bảo thấy trong sân toàn là giá phơi thuốc 2 tầng, chất đầy các loại dược liệu quý hiếm. Gia nhân đang phơi, phân loại, sắp xếp thuốc một cách gọn gàng, ngăn nắp. Điều này cho thấy hiệu quả làm việc của một gia tộc lớn, khác xa với Ngưu Bối thôn của anh. Dân làng tuy làm việc nhanh nhẹn, nhưng những công việc cần sự tỉ mỉ thì không phù hợp với họ. Lâm Bảo Bảo nhìn mà trong lòng đã có tính toán, xem ra muốn thu thập dược liệu quy mô lớn để sản xuất đại lực hoàn, anh không thể thiếu sự giúp đỡ của Tôn gia. Nhưng đây cũng là chuyện tốt, chỉ cần anh và Tôn gia hợp tác chặt chẽ, chắc chắn sẽ kiếm được bộn tiền. Nghĩ đến đây, Lâm Bảo Bảo bước nhanh hơn. Đúng lúc này, Tôn Hồng Đào, nhị công tử của Tôn gia, đi tới, vừa nhìn thấy Lâm Bảo Bảo, anh ta liền kích động, bước nhanh đến nắm lấy tay anh. Lâm Bảo Bảo ngơ ngác, khó hiểu, ngươi là, ngài chính là Lâm công tử phải không? Nghe danh đã lâu, ta là Tôn Hồng Đào, Tôn Tuyết Mông là chị gái ta. Lâm Bảo Bảo chợt hiểu ra, rút tay lại, chắp tay, hóa ra là Tôn nhị công tử. Thất kính, viên thuốc lần trước thật sự là công tử bào chế sao? Lâm Bảo Bảo ngẩn người, rồi hiểu ra mọi chuyện. Đúng vậy, công tử biết chuyện đó không? Lâm Bảo Bảo biết Tôn Tuyết Mông đã gây náo loạn ở Vương gia, nhưng không rõ chi tiết, nên cũng không biết chuyện này. Tuyệt vời, công tử còn thuốc không? Cho ta thêm vài viên nữa. Nói rồi, Tôn Hồng Đào đưa tay sờ soạng người Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo cười khổ, vội vàng đẩy anh ta ra. Cả hai gia nhân bên cạnh cũng lúng túng, xấu hổ thay cho nhị công tử nhà mình. Lúc này, Tôn Tuyết Mông chạy đến, thấy em trai vô lễ như vậy, cô quát lớn, tên nhóc này, sao lại vô lễ với Lâm công tử như vậy? Nghe thấy giọng chị gái, Tôn Hồng Đào vội vàng rụt tay lại, bộ dạng trông rất buồn cười, khiến Lâm Bảo Bảo cũng phải bật cười. Cũng có thể thấy, quan hệ giữa các thành viên trong Tôn gia rất hòa thuận.
thân thiết. Từ biểu hiện của Tôn gia có thể thấy đây là một gia tộc tốt. Ấn tượng đầu tiên rất quan trọng. Lâm Bảo Bảo rất coi trọng điều này. Tôn Tuyết Mông lúng túng tiến lên. Lâm công tử, xin thứ lỗi cho em trai ta. Nó hơi khờ khạo, chị mới khờ. Ta biết chị thích Lâm công tử, nhưng cũng đừng hạ thấp người khác để nâng mình lên chứ. Ta không cần mặt mũi à? Tôn Hồng Đào lập tức phản bác. Ngươi câm miệng cho ta. Tôn Tuyết Mông đỏ mặt, bịt miệng em trai lại. Nhìn hai chị em cãi nhau chí chóe. Lâm Bảo Bảo chỉ biết mỉm cười. Từ khi xuyên không đến đây, anh luôn tiếp xúc với những người lão luyện. Đây là lần đầu tiên anh thấy những người trẻ tuổi thoải mái đùa giỡn như vậy. Nhưng nghe Tôn Hồng Đào nói vậy, anh cũng hơi xấu hổ. Tôn Tuyết Mông đúng là cái gì cũng dám nói. Lâm Bảo Bảo biết cô nàng này gan lớn, dám nói những lời táo bạo trước mặt hai vị phu nhân của anh, chứng tỏ EQ của cô không cao. Tôn Tuyết Mông đá vào mông Tôn Hồng Đào. Cút đi, hôm nay ta không muốn nhìn thấy ngươi, biến khỏi mặt ta và Lâm công tử ngay lập tức. Muốn ta biến mất cũng được, dù sao ta cũng không muốn nghe cha ta lải nhải. Nói rồi, Tôn Hồng Đào quay sang Lâm Bảo Bảo, cười nịnh nọt, à này anh rể, đừng nghe chị ta nói bậy, ta thề ta không có vấn đề gì về đầu óc cả, cho ta thêm một viên đại lực hoàn nữa, ta sẽ biến mất ngay lập tức, ta thề. Nhìn vẻ mặt nịnh nọt của Tôn Hồng Đào, Lâm Bảo Bảo thở dài, ta thật sự không còn, đừng có gọi bậy, ai là anh rể của ngươi? Lâm Bảo Bảo bị câu nói này làm cho giật mình, đúng là chị em ruột, nói năng chẳng ai suy nghĩ. Tôn Tuyết Mông lần này không phản bác. Lâm Bảo Bảo liếc nhìn, thấy cô nàng đang đỏ mặt, cúi đầu, hai tay nắm chặt vạt áo, bộ dạng e thẹn. Lâm Bảo Bảo thấy đau đầu, thầm may mắn vì không mang Ngũ Nguyệt theo. Nếu để cô và Tôn gia chị em gặp nhau, chắc chắn sẽ là nước với lửa, không biết sẽ náo loạn đến mức nào. Anh không dám tưởng tượng. Đừng mà, ngài chính là anh rể của ta. Sáng nay chị ta đã thú nhận với cha ta rồi. Nói rồi, Tôn Hồng Đào lại định nắm tay Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo thấy nổi da gà, vội vàng lấy trong người ra một viên đại lực hoàn. Đại lực hoàn cho ngươi, đừng có động vào ta, biến khỏi mắt ta ngay. Không chỉ Tôn Tuyết Mông chịu hết nổi, mà Lâm Bảo Bảo cũng không chịu được nữa. Ấn tượng đầu tiên đúng là độc nhất vô nhị. Tôn Hồng Đào nhận lấy đại lực hoàn, không nói gì, nuốt chửng viên thuốc. Được rồi, ta đi đây. Chị à anh rể. Hai người cứ từ từ tâm sự, hẹn gặp lại. Nói xong, anh ta quay người bỏ đi. Lâm Bảo Bảo lắc đầu ngao ngán, nhìn Tôn Tuyết Mông vẫn còn đang ngẩn ngơ. Anh nghiêm giọng nói, sao cô không giải thích? Giải thích gì? Dù sao cũng vậy rồi. Vậy là sao? Ta nói cho cô biết, chúng ta không thể nào đến được với nhau. Ta đã có gia đình rồi, cô đừng có mơ tưởng hão huyền. Tôn Tuyết Mông bĩu môi, nhìn Lâm Bảo Bảo với ánh mắt u oán. Đúng lúc này, từ phía trong vọng ra tiếng ho khan của một người đàn ông. Lâm Bảo Bảo quay đầu lại, thấy Tôn Hưng đang cau mày đi tới. Để che giấu sự lúng túng, anh vội vàng hành lễ. Tiểu nhân bái kiến Tôn nhị gia. Tôn Hưng là con thứ hai trong nhà, lại là đương gia của Bách Thảo Đường Ngư Thành, quản lý mọi việc lớn nhỏ của Tôn gia, nên Lâm Bảo Bảo gọi ông là nhị gia cũng là lẽ thường. Tôn Hưng cười gật đầu, đã nghe danh Lâm công tử đã lâu, hôm nay gặp mặt, quả nhiên là nhân trung long phượng, không trách được cháu gái ta lại si mê như vậy. Lâm Bảo Bảo cười gượng, Tôn nhị gia thật hài hước. Vương tiểu thư, cô còn không giải thích cho Tôn nhị gia. Lâm Bảo Bảo đã hoàn toàn hết hy vọng với Tôn Tuyết Mông, cô nàng này giờ đang cuồng si giai đoạn cuối, anh nói gì cô cũng không nghe. Vương Tư Ý hừ lạnh, liên quan gì đến ta? Rồi cô quay sang Tôn Hưng, khách hành lễ, Tôn nhị gia, Tư Ý xin phép cáo từ. Tôn Hưng mỉm cười gật đầu, lấy trong người ra một đơn thuốc, đưa cho Vương Tư Ý. Vương tiểu thư, nhớ mang theo đơn thuốc này, dặn cha cô ngày uống 3 lần. Đừng quên, đa tạ Tôn nhị gia. Vương Tư Ý vội vàng đáp, uống trước hay sau bữa ăn ạ? Lâm Bảo Bảo liếc nhìn đơn thuốc, thầm lắc đầu, ở trái đất, đây chỉ là bài thuốc bình thường, uống nhiều thì đầy bụng, uống ít thì không có tác dụng, nhưng ở Đại Đoan, được Bách Thảo Đường kê đơn thì chắc chắn không phải người thường, mà người ở thế giới này lại tin vào chuyện uống thuốc trước hay sau bữa ăn, cứ lúc nào thấy đói thì uống thôi. Câu nói của Lâm Bảo Bảo khiến Tôn Tuyết Mông phì cười, còn Tôn Hưng thì tức đến mức râu tóc dựng ngược, chỉ có Vương Tư Ý là trừng mắt nhìn Lâm Bảo Bảo, rồi nói với Tôn Hưng, Tôn nhị gia, Lâm công tử nói đúng, cha con là võ tướng, thân thể cường tráng, không có bệnh gì, chỉ là do luyện võ nhiều năm nên hơi đau lưng, nên mới đến xin đơn thuốc. Nhưng trong mắt Lâm Bảo Bảo, đây chỉ là một công thức nấu ăn, ngoài một vài loại thảo dược dùng trong nấu ăn ở kiếp trước, nguyên liệu chính là thịt bò, thịt dê, thứ quý giá nhất là nhung hươu và lộc ben. Vương Tư Ý cười gượng 2 tiếng rồi quay người rời đi. Tôn Hưng cũng không thấy ngại ngùng, nói, Lâm công tử, mời vào trong. Lâm Bảo Bảo gật đầu, theo ông ta vào phòng khách. Không giống như Vương gia hay phủ Ngư Thành trồng hoa khắp nơi, sân vườn nhà họ Tôn không có hoa cỏ, mà trồng toàn dược liệu. Sau khi an tọa, thị nữ dâng trà, Lâm Bảo Bảo nhấp một ngụm,
hỏi, Tôn gia quả nhiên khác biệt, không ngờ trong sân lại trồng toàn dược liệu. Mắt Tôn Hưng sáng lên, ồ, Lâm công tử cũng am hiểu y dược sao? Khó trách có thể bào chế ra đại lực hoàn công hiệu thần kỳ như vậy. Quả nhiên, ông ta lại lái câu chuyện sang đại lực hoàn. Lâm Bảo Bảo gật đầu, Tôn nhị gia quá khen, ta chỉ biết chút ít, không dám múa rìu qua mắt thợ trước mặt ngài. Ha ha, Lâm công tử khiêm tốn rồi, đại lực hoàn là do chính tay công tử bào chế mà. Đúng vậy, lão phu đã nghe nói ở Ngưu Bối thôn ngoại thành có một kỳ nhân, văn võ song toàn, không gì không biết, không gì không hiểu. Ban đầu lão phu còn không tin, nhưng sau khi thấy đại lực hoàn thì đã tin. Lâm công tử quả là phi phàm, không biết công tử có thể cho lão phu biết cách bào chế đại lực hoàn không? Tôn Hưng là một dược sư, tính tình kiêu ngạo, bình thường không bao giờ khách sáo với người ngoài như vậy, ngay cả khi gặp Phủ Doãn, ông ta cũng luôn tỏ vẻ cao ngạo, nhưng khi gặp Lâm Bảo Bảo, ông ta lại thay đổi hoàn toàn, luôn tươi cười niềm nở. Điều này cho thấy ông ta rất coi trọng Lâm Bảo Bảo và càng thèm muốn phương thuốc của anh. Ông ta làm dược sư mấy chục năm, tuy chưa tận mắt thấy đại lực hoàn, nhưng chỉ nghe con trai kể lại công dụng đã thấy kinh ngạc. Đến phần quan trọng, Lâm Bảo Bảo mỉm cười, Tôn nhị gia, nếu muốn đại lực hoàn, ta có thể cung cấp, nhưng cách bào chế là bí mật của ta, sao có thể dễ dàng tiết lộ. Tôn Hưng cười gật đầu, nghe Tuyết Mông nói, Lâm công tử muốn xin giấy phép hành nghề, có đúng vậy không? Đúng vậy, ta có một số phương thuốc hay, nhưng vì không có giấy phép hành nghề nên không thể kê đơn cho người khác, vì vậy mong Tôn nhị gia giúp đỡ. Còn về phương thuốc mà Tôn nhị gia muốn, ta không thể đưa, nhưng có thể cung cấp loại thuốc này cho Bách Thảo Đường, đảm bảo chất lượng. Mục đích chính của Lâm Bảo Bảo là kiếm tiền, xin giấy phép hành nghề cũng là để tiện cho việc sản xuất thuốc. Nếu có thể đưa thuốc của mình vào Bách Thảo Đường bán, đó sẽ là một cơ hội kiếm lời lớn, lại không lo đầu ra. Tuy lão phu tin tưởng Lâm công tử, nhưng nếu không tận mắt chứng kiến công tử bào chế thuốc, thì không thể cấp giấy phép hành nghề cho công tử được. Mong công tử thông cảm. Còn về việc công tử muốn đưa thuốc vào Bách Thảo Đường bán, đó chỉ là chuyện nhỏ. Lão phu chỉ cần nói một câu là được. Tôn Hưng cũng không phải kẻ ngốc, không có lợi ích gì, ai lại đi giúp Lâm Bảo Bảo. Ông ta hứng thú với Lâm Bảo Bảo chủ yếu là vì muốn xem anh bào chế thuốc như thế nào. Lâm Bảo Bảo nhận ra thời cơ chưa chín muồi, liền đứng dậy, đa tạ Tôn nhị gia đã tiếp đón. Nếu không được thì thôi vậy, việc bào chế thuốc cũng chỉ là hứng thú nhất thời của ta. Dù là phương thuốc hay quy trình bào chế, đều là bí mật, không thể tiết lộ. Tạm biệt. Nói xong, Lâm Bảo Bảo xoay người bỏ đi. Đùa sao, phương thuốc và quy trình bào chế là bí mật kiếm tiền của anh, sao có thể nói cho Tôn gia, chẳng khác nào tự tạo ra đối thủ cạnh tranh. Thấy Lâm Bảo Bảo định đi, Tôn Hưng vội vàng giữ lại. Lâm công tử, chúng ta từ từ thương lượng. Đừng vội đi, Lâm Bảo Bảo nghiêm mặt nói, ta chỉ muốn xin giấy phép hành nghề, muốn làm chút việc tốt cho dân chúng Đại Đoan, nhưng nếu đã trái với quy định của Bách Thảo Đường, thì thôi vậy, không chữa bệnh cũng được. Lâm công tử cũng là người làm ăn, buôn bán phải có qua có lại, tuy quy định là bất di bất dịch, nhưng còn tùy vào từng trường hợp. Lâm công tử muốn làm việc, cũng phải cho chút lợi ích chứ. Trên đời làm gì có chuyện dễ dàng như vậy. Lâm Bảo Bảo nheo mắt, anh cứ tưởng Tôn gia là gia tộc y đạo, không kinh doanh, không làm quan, chỉ chuyên tâm cứu người, nhưng giờ mới phát hiện, Tôn gia không hoàn hảo như anh nghĩ. Tôn Hưng bề ngoài có vẻ hòa nhã, nhưng thực chất lại là một con cáo già, không kém gì thương nhân. Nếu Tôn nhị gia có thể đáp ứng yêu cầu của ta, dĩ nhiên sẽ có lợi ích. Nói rồi, anh lấy trong người ra một xấp ngân phiếu đặt lên bàn. Tôn Hưng liếc nhìn xấp ngân phiếu, Lâm công tử hiểu lầm rồi, Tôn gia không thiếu tiền, lợi ích mà ta muốn là phương pháp cải thiện y thuật. Nếu Lâm công tử không muốn chia sẻ phương thuốc, có thể đưa ra một số phương thuốc không dùng đến cũng được. Lâm Bảo Bảo chợt hiểu ra, Tôn gia đúng là kỳ lạ, người ta cần tiền, còn họ lại không cần, mà lại muốn phương thuốc. Điều này khiến anh nhớ đến kiếp trước, các công ty công nghệ, thậm chí là cấp quốc gia, đều có những công nghệ dự trữ. Đa số các tài liệu y học đều được tìm thấy trong kho dự trữ này. Rõ ràng Tôn Hưng cũng có ý này. Suy nghĩ đi trước thời đại này khiến Lâm Bảo Bảo thầm khâm phục. Lâm Bảo Bảo cười nói, ra là vậy, ta đúng là có một số phương thuốc, chỉ cần Tôn nhị gia giúp ta xin được giấy phép hành nghề, ta sẽ dâng lên phương thuốc. Anh nào có phương thuốc nào? Ngay cả đại lực hoàn cũng chỉ được bào chế từ những thảo dược thông thường, nhưng phương thuốc đưa cho Tôn gia, anh hoàn toàn có thể dùng những bài thuốc ở kiếp trước để qua mặt. Dù sao họ cũng không biết, nhưng so với bài thuốc Tôn Hưng vừa đưa cho Vương Tử Ý, chắc chắn là thần dược. Mắt Tôn Hưng sáng lên, vỗ bàn, được, nhất ngôn ký xuất, tứ mã nan truy. Đúng lúc này, một gia nhân bước vào. Nhị gia, Mã tổng quản của phủ nội vụ đến. Tôn Hưng nhìn Lâm Bảo Bảo với vẻ nghi hoặc, ông ta đã nghe Tôn Tuyết Mông kể về mối quan hệ mờ ám giữa Lâm Bảo Bảo và Mã Kế. Lâm Bảo Bảo cũng nhíu mày, anh hiểu ý của Tôn Hưng, điều này khiến anh hơi lo lắng.
Ngay cả Tôn gia mới gặp lần đầu cũng có thể nhận ra mối quan hệ giữa anh và Mã Kế, huống chi là Khâu gia phụ tử. Xem ra sau này anh và Mã Kế phải hạn chế gặp mặt, hoặc gặp nhau bí mật. Tôn Hưng ho khan một tiếng, mời vào, gia nhân lui ra. Tôn Hưng cười nói, Lâm công tử, chẳng lẽ Mã tổng quản là do ngài mời đến? Lâm Bảo Bảo cười đầy ẩn ý, sao Tôn nhị gia lại chắc chắn như vậy? Cũng không chắc chắn lắm, nhưng ta nghe Tuyết Mông nói, lần trước mua nước hoa ở chỗ thuộc hạ của Mã tổng quản, mà sau đó Lâm công tử lại nói nước hoa là do ngài tự tay chế tạo, e rằng quan hệ giữa Lâm công tử và Mã tổng quản không hề đơn giản. Thấy ông ta nói vậy, Lâm Bảo Bảo gật đầu thừa nhận, Tôn nhị gia quả là tinh tường, ta bái phục. Vậy không biết Lâm công tử mời Mã tổng quản đến có việc gì? Cũng không có gì, ta không biết Tôn nhị gia là người như thế nào, nên mới nhờ Mã tổng quản làm trung gian, dù sao cũng là người quen, dễ nói chuyện hơn. Tôn Hưng gật đầu. Lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng ho khan, hai người quay đầu lại, thấy Mã Kế đang bước vào. Mã Kế chắp tay cười nói, Tôn đường chủ, lâu rồi không gặp. Tôn Hưng là đương gia của Bách Thảo Đường Ngư Thành, gọi như vậy cũng không sai, nhưng Mã Kế đang dùng thân phận quan chức để xưng hô, nên Tôn Hưng cũng không dám tự cao tự đại. Dù sao, mọi việc liên quan đến dân sinh ở Ngư Thành đều do phủ nội vụ quản lý, Bách Thảo Đường cũng phải chịu sự giám sát của phủ nội vụ. Vì vậy, Tôn Hưng vội vàng đứng dậy nghênh đón. Mã tổng quản bận trăm công nghìn việc, hôm nay ghé thăm, thật khiến Tôn gia vinh hạnh. Ha ha, Tôn đường chủ khách sáo rồi. Mã Kế liếc nhìn Lâm Bảo Bảo vẫn đang ngồi trên ghế, hỏi, nghe nói Tôn đường chủ đang bàn chuyện đại sự với Lâm viên ngoại, thuộc hạ của ta, nên ta mới mạo muội đến đây, không biết có làm phiền gì không? Câu này là nói cho Lâm Bảo Bảo nghe, hỏi xem mình có đến muộn không. Tôn Hưng cười gượng hai tiếng, không biết nói gì. Ông ta biết Lâm Bảo Bảo là viên ngoại lang của phủ nội vụ, nhưng cũng chỉ là chức quan hữu danh vô thực, không có quyền hành, không phải quan chức thực sự. Tôn Hưng biết rõ điều này, chỉ là không hiểu Mã Kế định nói gì tiếp theo. Lúc này, Lâm Bảo Bảo đứng dậy, Mã tổng quản đến vừa lúc, ta đang bàn với Tôn nhị gia về chuyện giấy phép hành nghề. Ồ, vậy kết quả thế nào? Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu. Mã Kế thở phào nhẹ nhõm, nói, Tôn đường chủ cứ yên tâm, tuy ta và Lâm viên ngoại có chút giao tình, nhưng tuyệt đối sẽ không làm gì tổn hại đến lợi ích của Bách Thảo Đường. Chỉ là chuyện giấy phép hành nghề này, mong Tôn đường chủ giúp đỡ. Tôn Hưng lập tức cười nói, thôi được rồi, đã có Mã tổng quản đứng ra bảo lãnh, nếu ta còn cản trở thì thật là không nể mặt. Chuyện phương thuốc mà Lâm công tử nói lúc nãy, thôi vậy, 3 ngày nữa, ta sẽ cho người mang giấy phép hành nghề đến Ngưu Bối thôn. Lâm Bảo Bảo không ngờ Tôn Hưng lại dễ dàng đồng ý như vậy, nhưng bây giờ anh cũng không tiện hỏi kỹ, liền nói, Tôn nhị gia khách sáo rồi, đã nói vậy thì phương thuốc ta cũng tặng cho ngài, coi như kết bạn, dù sao, nhiều bạn nhiều đường. Đã nói đến nước này, Tôn Hưng cũng chỉ biết cười gượng đồng ý. Tuy ông ta đã biết mối quan hệ giữa Lâm Bảo Bảo và Mã Kế, nhưng việc Mã Kế đích thân đến cửa vẫn nằm ngoài dự đoán của ông ta. Được, đã có lòng như vậy, lão phu xin nhận. Lâm Bảo Bảo nói, Mã tổng quản, ta còn có việc, xin phép đi trước. Nói xong, anh chắp tay chào Tôn Hưng rồi quay người rời đi. Trong lòng anh hơi hối hận, biết Tôn Hưng dễ nói chuyện như vậy, anh đã không nhờ Mã Kế đến. Giờ thì hay rồi, mối quan hệ giữa anh và Mã Kế đã bị Tôn Hưng biết được. Xem ra sau này phải kết thân với Tôn gia nhiều hơn mới được. Mã Kế không vội đi, mà ở lại nói chuyện phiếm với Tôn Hưng. Lâm Bảo Bảo vừa ra khỏi cửa Tôn phủ, đã thấy Tôn Tuyết Mông đang ngồi đợi ở lương đình. Anh thấy đau đầu, ở nhà sợ vợ, cứ tưởng ra ngoài sẽ được yên tĩnh, nào ngờ lại bị cô nàng này bám giết. Tôn Tuyết Mông chạy đến, Lâm viên ngoại, trời tối rồi, một mình ra khỏi thành nguy hiểm lắm, hay là tối nay ở lại đây nghỉ ngơi đi. Lời nói táo bạo này khiến Lâm Bảo Bảo chịu hết nổi, cười khổ nói, không cần đâu, ở nhà ta còn 3 vị phu nhân đang đợi, nếu không về thì khó ăn nói lắm. Hừ, là nam nhân thì phải lo sự nghiệp, chẳng lẽ phu nhân ở nhà còn quản lý cả việc bên ngoài sao? Tôn Tuyết Mông biết 3 vị phu nhân của Lâm Bảo Bảo không ưa cô, nhưng cô cũng chẳng ưa gì họ, cô chỉ muốn lấy lòng Lâm Bảo Bảo mà thôi, dù bận rộn đến đâu cũng phải về nhà. Hơn nữa, trời cũng không còn sớm nữa, tạm biệt. Nói xong, Lâm Bảo Bảo bước đi, Tôn Tuyết Mông đuổi theo. Người đâu, chuẩn bị xe ngựa, ta muốn tiễn Lâm viên ngoại ra khỏi thành. Mấy gia nhân lập tức chạy ra chuẩn bị xe. Lâm Bảo Bảo hoàn toàn cạn lời, Tôn tiểu thư, quan hệ của chúng ta hình như chưa đến mức này. Lâm viên ngoại đừng hiểu lầm, ta chỉ là quan tâm ngài thôi, không cần tiễn đâu. Hơn nữa, đường về Ngưu Bối thôn ta đã đi vô số lần, rất quen thuộc rồi, không làm phiền Tôn tiểu thư nữa. Lần này, Lâm Bảo Bảo không đợi cô trả lời, mà nhanh chóng rời khỏi Tôn phủ, biến mất trong màn đêm. Tôn Tuyết Mông dậm chân tức giận, còn đứng đó làm gì, mau chuẩn bị xe, chúng ta đuổi theo. Ở một nơi khác, Lâm Bảo Bảo đến chuồng ngựa ở ngoại ô Ngư Thành,
dắt con ngựa đen của mình ra, lên ngựa phóng đi. Không lâu sau khi Lâm Bảo Bảo rời khỏi thành, Ngũ Nguyệt từ một con hẻm bước ra. Vừa rồi, cô đã thấy rõ cuộc trò chuyện ngắn ngủi giữa Lâm Bảo Bảo và Tôn Tuyết Mông trước cửa Tôn phủ. Tuy không nghe thấy họ nói gì, nhưng cũng đủ khiến cô tức giận. Đôi khi, sức mạnh của trí tưởng tượng còn đáng sợ hơn. Ngũ Nguyệt lập tức dắt ngựa đuổi theo. Lâm Bảo Bảo không hề biết Tam phu nhân của mình đang đuổi theo phía sau. Anh đang rất vui vẻ vì hôm nay đã hoàn thành mọi việc, ngoại trừ chuyện ở Vương gia nằm ngoài dự đoán, hai việc còn lại đều diễn ra suôn sẻ. Tuy đã cho Dương Thiết Tâm một tuần để suy nghĩ, nhưng anh tin chắc chuyện này đã thành công. Đồng thời, anh cũng đã thỏa thuận xong chuyện giấy phép hành nghề với Tôn Hưng. Ngày mai anh có thể bắt đầu thu mua dược liệu với số lượng lớn. Nhưng Lâm Bảo Bảo mơ hồ cảm thấy Tôn Hưng vẫn sẽ tiếp tục gây khó dễ cho anh. Sau khi bào chế ra đại lực hoàn, nếu muốn bán ra thị trường, chắc chắn anh sẽ phải tiếp tục giao thiệp với Tôn gia. Vì Tôn gia nắm giữ tất cả các cửa hàng thuốc ở Ngư Thành và các vùng lân cận. Nếu muốn đưa đại lực hoàn vào tất cả các cửa hàng thuốc, anh cần sự giúp đỡ của Tôn gia. Đang mải suy nghĩ, bỗng anh nghe thấy tiếng vó ngựa dồn dập phía sau. Trời đã về khuya, lại đang vào mùa thu đông, nên trời tối rất nhanh. Lâm Bảo Bảo quay đầu lại, chỉ thấy một bóng đen đang lao về phía mình, nhưng không nhìn rõ là ai. Chớt tiệt, chẳng lẽ cô ta đuổi theo rồi sao? Lâm Bảo Bảo nghĩ Tôn Tuyết Mông đã đuổi kịp, nhưng khi bóng đen đến gần, anh mới nhận ra không phải cô. Kỹ năng cưỡi ngựa của Tôn Tuyết Mông không thành thạo như vậy. Rõ ràng bóng đen này là người luyện võ. Điều này khiến Lâm Bảo Bảo giật mình. Chẳng lẽ Khâu gia phụ tử phái người đến? Nghĩ đến đây, anh đưa tay vào trong ngực, sờ soạng khẩu súng trúc. Khẩu súng này, đó là sản phẩm được anh chế tạo lại. Kích thước nhỏ hơn, tuy uy lực giảm đi nhưng lại dễ dàng mang theo bên người. Rất thích hợp để phòng thân. Lâm Bảo Bảo đã quyết định, chỉ cần đối phương có ý định ra tay, anh sẽ không do dự nổ súng. Đúng lúc này, bóng đen kia đột nhiên giơ roi ngựa lên. Lâm Bảo Bảo nheo mắt, lập tức rút súng trúc ra. Phu quân đang lén lút làm gì vậy? Giọng nói của Ngũ Nguyệt vang lên khiến Lâm Bảo Bảo giật mình. Ngũ Nguyệt, sao lại là nàng? Anh hoàn toàn ngớ người. Cô nàng này không phải đã về nhà rồi sao? Sao lại xuất hiện ở đây? Nhưng nghĩ lại, Lâm Bảo Bảo đã hiểu ra mọi chuyện. Anh cất súng đi, cố gắng kìm nén cơn giận. Ta bảo nàng về nhà, sao nàng lại lén lút theo dõi ta? Ngũ Nguyệt hừ lạnh, ta còn chưa hỏi chàng. Vừa rồi chàng nói gì với Tôn tiểu thư? Nhìn bộ dạng lén lút của chàng kìa. Lâm Bảo Bảo cảm thấy oan ức, lại bị Tam phu nhân theo dõi khiến anh rất khó chịu. Anh nghiêm mặt nói, ta chính là như vậy. Nếu nàng không ưa thì cứ rời đi. Nói xong, anh thúc ngựa phóng đi. Ngũ Nguyệt ngẩn người, nhìn theo bóng lưng Lâm Bảo Bảo, không khỏi nhíu mày. Cô nhận ra mình đã khiến anh tức giận. Việc cô lén theo dõi đã là sai, lại còn chạy đến chất vấn anh. Nghĩ vậy, Ngũ Nguyệt vội vàng đuổi theo. Phu quân, thiếp biết sai rồi, chàng đừng giận nữa. Thiếp chỉ là lo lắng chàng ở bên ngoài có người khác. Tôn tiểu thư kia nhìn là biết hồ ly tinh rồi. Lâm Bảo Bảo liếc nhìn cô, sắc mặt dịu lại. Nếu ta thật sự muốn nạp thiếp, nàng nghĩ ba người các nàng có thể ngăn cản được sao? Ngũ Nguyệt suy nghĩ một lúc rồi lắc đầu. Không thể, vậy nàng theo dõi ta có ích gì? Ta ghét nhất là bị người khác tính toán. Nàng không biết tự làm thông minh sẽ không có kết quả tốt sao? Thiếp biết rồi, sau này không dám nữa. Nhìn thấy Ngũ Nguyệt tủi thân, Lâm Bảo Bảo cũng mềm lòng. Anh thở dài, thôi được, lần này ta bỏ qua, nhưng không có lần sau. Trong lòng anh vẫn rất yêu thương Ngũ Nguyệt, tuy tính tình thẳng thắn, nhưng lại không biết giấu giếm. Điều này khiến Lâm Bảo Bảo rất yên tâm. Vì vậy, lần này ra ngoài anh mới mang cô theo. Nhưng nếu cô được voi đòi tiên, lợi dụng tính cách của mình để thách thức anh, thì anh cũng sẽ không nương tay. Từ xưa đến nay, không biết bao nhiêu anh hùng hào kiệt cuối cùng lại chất dưới tay người đầu ấp tay gối. Những vấn đề về nguyên tắc, Lâm Bảo Bảo tuyệt đối không nhân nhượng. Lúc này, Ngũ Nguyệt nói, phu quân, thiếp biết sai rồi. Sao chàng vẫn còn giận? Cười với thiếp một cái đi. Tuy võ công cao cường, bình thường hay làm mình làm mẩy trước mặt Lâm Bảo Bảo, nhưng đến lúc cần nũng nịu, cô cũng không hề thua kém ai. Cô biết cách tận dụng lợi thế của phụ nữ để lấy lòng người đàn ông của mình. Lâm Bảo Bảo vừa định cười với cô, thì phía sau vang lên tiếng xe ngựa. Giá. Lâm Bảo Bảo nghe thấy tiếng xe ngựa, biết chắc là Tôn Tuyết Mông đuổi theo, đành dừng ngựa lại, nói với Ngũ Nguyệt, Tam phu nhân, lát nữa gặp Tôn tiểu thư, nàng phải kiềm chế, dù cô ta nói gì, làm gì, nàng cũng đừng tức giận, đừng nói nhiều, nàng chỉ cần nhớ, phu quân của nàng không phải ai muốn câu dẫn cũng được, những gì cô ta làm đều vô ích, nhớ chưa? Ngũ Nguyệt cũng hiểu sắp có chuyện chẳng lành, nhưng lại sợ Lâm Bảo Bảo giận, nên đành gật đầu đồng ý, quay mặt sang hướng khác. Lúc này, xe ngựa dừng lại bên đường. Tôn Tuyết Mông thay một bộ váy dài màu trắng, thướt tha bước xuống xe, nhìn thấy Ngũ Nguyệt, cô nở nụ cười tươi như hoa. Lâm viên ngoại, ta đến tiễn chàng. Giọng nói ngọt ngào của Tôn Tuyết Mông khiến Lâm Bảo Bảo nổi da gà, thầm nghĩ, Tôn gia là gia tộc y đạo,
sao lại không dạy dỗ con cháu cho tốt? Lâm Bảo Bảo cau mày, Tôn tiểu thư, Tôn gia các người cũng là danh gia vọng tộc ở Ngư Thành, sao lại làm chuyện đê tiện như vậy? Chẳng lẽ thấy ta dễ tính nên mới hết lần này đến lần khác trêu ghẹo ta sao? Ngũ Nguyệt mỉm cười, những lời này của Lâm Bảo Bảo khiến cô rất hài lòng. Cô thật sự muốn đánh cho Tôn Tuyết Mông một trận, nhưng Lâm Bảo Bảo đã nói nặng lời như vậy rồi, mà Tôn Tuyết Mông vẫn không hề tức giận, cười nói, người xưa có câu đánh là thương, mắng là yêu, Lâm viên ngoại yêu ta đến vậy sao? Tuyết Mông thật sự rất vinh hạnh. Lâm Bảo Bảo cạn lời, ban đầu anh còn tưởng Tôn Tuyết Mông chỉ đùa giỡn, ăn nói không suy nghĩ nên mới nói những lời không nên nói, nhưng bây giờ xem ra, anh đã sai, sai hoàn toàn. Tôn Tuyết Mông giống như miếng cao da chó, bám giết lấy anh không buông. Thôi, ta không muốn nói nhiều với cô nữa, trời cũng khuya rồi, cô về đi, chúng ta cũng phải đi rồi. Ta nói lại lần cuối, dù Tôn tiểu thư dùng cách gì, ta cũng sẽ không bao giờ thích cô. Nói xong, Lâm Bảo Bảo thúc ngựa định đi, Ngũ Nguyệt cũng vội vàng theo sau. Lần này cô không nói gì, nhưng ánh mắt như muốn ăn tươi nuốt sống Tôn Tuyết Mông. Ngay cả cô cũng chưa từng nói những lời ghê tởm như vậy, mà người phụ nữ trơ trẽn này lại dám trêu ghẹo chồng cô ngay trước mặt cô. Tôn Tuyết Mông nhìn theo bóng lưng Lâm Bảo Bảo, nụ cười trên mặt tắt ngấm, nói, Lâm viên ngoại, tuy ta không biết chàng vừa nói gì với nhị thúc, nhưng ta có thể khẳng định, nếu chàng không đồng ý với ta, thì giấy phép hành nghề mà chàng mong muốn cũng đừng hòng có được. Lâm Bảo Bảo dừng lại, cô đang uy hiếp ta? Không phải uy hiếp, Lâm viên ngoại đừng hiểu lầm, ta biết chàng không thích ta. Trên đời này làm gì có nhiều cặp đôi trời sinh một cặp, vì vậy, ta cũng không mong chàng hồi tâm chuyển ý, ta chỉ cầu xin một chuyện, chỉ cần chàng làm được, ta đảm bảo sẽ không bao giờ quấy rầy chàng nữa. Trời đã tối, Lâm Bảo Bảo không nhìn rõ biểu cảm của Tôn Tuyết Mông, nhưng nghe giọng điệu của cô, có vẻ là nghiêm túc. Lâm Bảo Bảo đã thỏa thuận xong chuyện giấy phép hành nghề với Tôn Hưng, miếng thịt béo sắp đến miệng rồi, sao có thể nhả ra. Vì vậy, anh quyết định đồng ý với yêu cầu của cô. Bây giờ anh mới hiểu câu Diêm Vương dễ gặp, tiểu quỷ khó chơi là như thế nào. Được, ta đồng ý, chỉ cần không trái với luân thường đạo lý và lòng trung nghĩa, ta sẽ không từ chối. Mắt Tôn Tuyết Mông sáng lên, nở nụ cười gian xảo, giống như một con cáo nhỏ. Nhìn nụ cười mờ ám của cô, Lâm Bảo Bảo có linh cảm mình đã bị lừa, nhưng lời đã nói ra như bát nước hắt đi, giờ muốn rút lại cũng không được. Tôn tiểu thư, giờ cô có thể nói rồi đấy, rốt cuộc là chuyện gì? Chuyện gì à? Ta vẫn chưa nghĩ ra, đợi ta nghĩ xong sẽ nói cho chàng biết. Tôn Tuyết Mông mím môi, xoay người lên xe ngựa, dưới sự điều khiển của gia nhân, xe ngựa quay đầu, chậm rãi rời đi. Chỉ còn lại Lâm Bảo Bảo và Ngũ Nguyệt đứng đó với vẻ mặt ngơ ngác. Ngũ Nguyệt quay sang nhìn anh, phu quân, Tôn Tuyết Mông kia là có ý gì? Cô ta muốn chàng làm gì? Lâm Bảo Bảo trợn mắt, muốn biết thì nàng đi hỏi cô ta đi. Nói xong, anh thúc ngựa phóng đi. Ngũ Nguyệt đành đuổi theo, trong lòng thầm ghi hận Tôn Tuyết Mông. Sau này có cơ hội, cô nhất định phải trả thù, khiến cô ta phải trả giá. Còn Lâm Bảo Bảo, trong đầu vẫn đang suy nghĩ về những lời cuối cùng của Tôn Tuyết Mông, cảm thấy hơi hối hận. Anh đã chơi đùa với đời bao nhiêu năm, vậy mà lại bị một con gà con mổ mắt. Rõ ràng Tôn Tuyết Mông chỉ đang giả vờ ngốc nghếch, mà ngay cả một người tinh danh như anh cũng bị cô ta lừa. Lâm Bảo Bảo đã đánh giá thấp tâm cơ của cô. Cứ như vậy, anh đã mơ hồ đưa ra một lời hứa. Tuy vẫn chưa biết cụ thể là chuyện gì, nhưng cảm giác bị treo lơ lửng này rất khó chịu. Biết đâu sau này cô ta sẽ dùng chuyện này để gây khó dễ cho anh thì sao? 2ZZZ, Lâm Bảo Bảo thở dài, thúc ngựa chạy nhanh về Ngưu Bối thôn. Ở một nơi khác, Tôn Tuyết Mông ngồi trên xe ngựa quay về Ngư Thành. Bên cạnh cô là Vương Tư Ý. Thì ra, trước khi ra khỏi thành, cô đã dẫn Vương Tư Ý theo. Lúc này, trên môi, cô nở nụ cười đắc thắng, ánh mắt tràn đầy trí tuệ, không còn vẻ ngốc nghếch như trước nữa. Vương Tư Ý cười khổ, giơ ngón tay cái lên. Cô thật sự rất lợi hại, ngay cả người tinh danh như Lâm viên ngoại cũng bị cô xoay cho vòng vòng. Ta đoán giờ anh ta đang rất bực bội. Hừ, đây gọi là binh bất yếm trá. Người thường luôn nhìn sự việc bằng mắt, nhưng đôi khi mắt cũng có thể đánh lừa chúng ta. Anh ta tự mình đánh giá thấp ta, cũng không thể trách ta được. Tôn Tuyết Mông rất vui vẻ, lấy từ trong túi ra lọ nước hoa long hàm do Lâm Bảo Bảo đặc chế riêng cho cô, mở nắp, đưa lên mũi ngửi, hương thơm ngào ngạt. Vương Tư Ý hỏi, Tuyết Mông, ta rất tò mò, không biết cô sẽ đưa ra yêu cầu gì. Ta vẫn chưa nghĩ ra, nhưng ta nghe nói mấy hôm trước, Khâm Sai được triều đình phái đến đã bị ám sát ở ngoại ô phía bắc thành phố. Tư Ý tỷ có biết là ai làm không? Câu nói đột ngột này của Tôn Tuyết Mông khiến Vương Tư Ý nhíu mày. Chẳng lẽ cô nghi ngờ Lâm viên ngoại? Tôn Tuyết Mông trợn mắt, đương nhiên là không rồi. Mà này, cô nghe ai nói vậy? Vương Tư Ý nhíu mày, vẻ mặt khó tin. Cha cô là binh mã đô thống mà cũng chỉ vô tình nghe được Khâu Dịch nhắc đến, chứng tỏ chuyện này tuyệt đối là bí mật. Nhưng Tôn Tuyết Mông lại biết, điều này có chút bất thường.
Tôn Tuyết Mông cười bí hiểm, ta tự có cách của mình. Tư Ý tỷ đừng quên, Tôn gia chúng ta mỗi ngày tiếp đón vô số bệnh nhân, tin tức gì cũng có thể biết được ngay lập tức. Hừ, không thể nào, ám sát Khâm Sai là chuyện lớn, trước khi sự việc xảy ra chắc chắn là tuyệt mật, sau đó cũng không dễ dàng để lộ ra ngoài. Huống chi Tôn gia chỉ là thường dân, những người đến khám bệnh không thể nào biết được chuyện này. Vương Tư Ý cảm thấy có gì đó không đúng, nhìn Tôn Tuyết Mông với ánh mắt dò xét. Tôn Tuyết Mông ôm lấy cánh tay cô, nũng nịu, Tư Ý tỷ, đừng hỏi nữa mà, tỷ biết muội hơi ngốc mà. Được rồi, cô cứ tiếp tục giả vờ đi. Vương Tư Ý nói rồi im lặng, nhưng trong lòng đã đề phòng. Tôn gia thật sự chỉ là một gia tộc y đạo bình thường sao? Đột nhiên, Vương Tư Ý nghĩ đến Bách Thảo Đường. Bách Thảo Đường có mặt khắp nơi trên Đại Đoan, ngay cả những vùng núi xa xôi hẻo lánh cũng có. Điều này cho thấy phạm vi hoạt động của họ rộng lớn đến mức nào. Nhưng nghĩ kỹ lại, Bách Thảo Đường là một tổ chức dân gian do triều đình công nhận và quản lý. Điều này khiến Vương Tư Ý nhận ra, Tôn gia dường như không đơn giản như vẻ bề ngoài. Khi Lâm Bảo Bảo và Ngũ Nguyệt về đến Ngưu Bối thôn, trời đã khuya, Lâm Thiển Nguyệt đã chuẩn bị bữa tối xong, đang ngồi ở đại sảnh chờ đợi, trên tay còn đang thêu thùa. Nghe thấy tiếng Lâm Bảo Bảo và Ngũ Nguyệt nói chuyện ngoài sân, cô liền đứng dậy nghênh đón, còn Vãn Thanh thì không đợi được, sau bữa tối đã về phòng nghỉ ngơi. Lâm Thiển Nguyệt hỏi, phu quân, sao hôm nay chàng bận rộn vậy, cả ngày không thấy mặt mũi đâu, ta cũng muốn ở nhà hưởng phúc, nhưng có việc phải làm. Lâm Bảo Bảo vừa nói vừa vén rèm tre trên bàn ăn lên, mùi thức ăn thơm phức sộc vào mũi. Thơm quá, anh đưa tay định gắp thức ăn. Lâm Thiển Nguyệt đẩy tay anh ra, chưa rửa tay đã định ăn, ở ngoài sờ mó lung tung, bẩn chớt đi được. Lâm Bảo Bảo bĩu môi, đại phu nhân lại chê bai phu quân rồi, thật là đau lòng quá đi. Lâm Thiển Nguyệt phì cười, lắc đầu, nhưng tâm trạng cũng tốt lên khi Lâm Bảo Bảo trở về. Chỉ có Ngũ Nguyệt vẫn buồn bã. Trên đường về, cô đã bị Lâm Bảo Bảo mắng, sao có thể vui vẻ được. Lâm Thiển Nguyệt nhận ra điều bất thường, hỏi, muội sao vậy? Ngũ Nguyệt thở dài, lắc đầu, không có gì, chỉ là hơi mệt. Phu quân mắng muội à? Lâm Thiển Nguyệt dù sao cũng là đại phu nhân, rất hiểu rõ những người trong nhà. Hơn nữa, từ lúc vào cửa, Lâm Bảo Bảo không hề nhìn Ngũ Nguyệt lấy một lần. Với sự tinh tế của mình, cô có thể nhận ra cũng là điều dễ hiểu. Đừng nhắc nữa, sau này ta không quản những chuyện đó nữa, ta không ăn nữa. Nói xong, Ngũ Nguyệt bỏ đi, mặc cho Lâm Thiển Nguyệt ngăn cản. Lâm Bảo Bảo rửa tay xong quay lại, tự mình ngồi xuống ăn cơm. Lâm Thiển Nguyệt ngồi bên cạnh, hỏi, chàng sao lại mắng Ngũ Nguyệt? Lâm Bảo Bảo vừa ăn vừa cười nói, nàng muốn biết sao? Cả ngày ở nhà buồn chán, muốn biết hôm nay có chuyện gì xảy ra. Lâm Bảo Bảo gật đầu, kể lại đầu đuôi câu chuyện giữa anh và Tôn Tuyết Mông ban ngày, cùng với chuyện vừa xảy ra trên đường. Lâm Thiển Nguyệt kinh ngạc, cô ta lại là người như vậy sao? Đúng vậy, ta cũng không ngờ Tôn tiểu thư lại có tâm cơ như vậy. Còn Ngũ Nguyệt thì sao? Nàng ấy theo dõi chàng cũng là vì lo lắng cho chàng. Nếu không sao nàng ấy không đi theo dõi người khác. Lâm Bảo Bảo gõ đũa lên bàn, ý của đại phu nhân ta hiểu, nhưng nói đi cũng phải nói lại, không ai thích bị theo dõi cả. Nếu các nàng không tin tưởng ta, thì dù ta làm gì cũng sẽ bị nghi ngờ. Ta mệt mỏi lắm, chẳng lẽ giữa vợ chồng, ngay cả sự tin tưởng cơ bản cũng không có sao? Nghe Lâm Bảo Bảo nói vậy, Lâm Thiển Nguyệt cũng nhận ra cả ba người họ hơi quá đáng. Thiếp hiểu rồi, thiếp không biết hai người họ nghĩ gì, nhưng thiếp tin tưởng chàng, vẫn là đại phu nhân tốt nhất. Lâm Bảo Bảo hôn lên má Lâm Thiển Nguyệt, ăn nhanh bát cơm rồi đi vào phòng làm việc. Đêm khuya thanh vắng, Lâm Bảo Bảo vừa định bước vào phòng thì phía sau vang lên tiếng gọi, thập tứ gia. Lâm Bảo Bảo quay đầu lại, thấy A Tam, sao giờ này ngươi vẫn chưa ngủ? Tiểu nhân cả ngày chỉ ăn với ngủ, sao ngủ được? Thập tứ gia có việc gì cần làm sao? Tiểu nhân có thể giúp. Lâm Bảo Bảo nghĩ cũng đúng, liền gật đầu, vào đây với ta. A Tam mừng rỡ đi theo. Từ khi được Lâm Bảo Bảo lắp chân giả, anh ta đã dần quen và có thể đi lại bình thường. Vừa bước vào phòng làm việc, anh ta đã ngửi thấy mùi khét lẹt. Mùi gì vậy? Lâm Bảo Bảo cười nói, là thủy tinh ta vừa luyện. Anh cầm tấm kính đã nguội trên bàn đá lên, dưới ánh đèn dầu, tấm kính có màu hổ phách, nếu dùng để làm nhà kính thì cũng tạm được, nhưng Lâm Bảo Bảo đã hứa làm đồ trang sức cho Ngũ Nguyệt, vừa hay có thể dùng loại thủy tinh màu hổ phách này. Anh dùng kìm bẻ một mảnh thủy tinh nhỏ, gắn vào máy mài tự chế, bắt đầu mài bằng đá mài. A Tam tò mò hỏi, thập tứ gia, ngài đang làm gì vậy? Ta muốn mài mảnh thủy tinh này thành hình viên kim cương, phải tỉ mỉ, cẩn thận, ngươi cứ nhìn đi, sau này gặp cô gái nào ưng ý, cũng có thể làm tặng người ta. A Tam cười khổ, thập tứ gia nói đùa rồi, tiểu nhân nào có phúc phận đó, được ở bên cạnh thập tứ gia là tiểu nhân mãn nguyện rồi. Lâm Bảo Bảo định nói gì đó, nhưng lại thôi, mỗi người mỗi chí hướng, anh không thể ép buộc người khác. Trong phòng làm việc vang lên tiếng mài ken két,
Giữa đêm khuya nghe rất chói tai, bụi bay mù mịt, nhưng Lâm Bảo Bảo đã chuẩn bị sẵn khăn ướt bịt mũi, tránh hít phải bụi. Sau 2 canh giờ, Lâm Bảo Bảo cuối cùng cũng hoàn thành. Nhìn viên kim cương trong suốt, lấp lánh những đường vân nhỏ, anh rất đắc ý. A Tam, ngươi thấy thế nào? A Tam không hiểu gì về nghệ thuật, nhưng mảnh thủy tinh sau khi được mài giũa đã trở nên lấp lánh như châu báu, khiến anh ta phải trầm trồ. Thập tứ gia, đây thật sự là thủy tinh vừa rồi sao? Lâm Bảo Bảo gật đầu, đúng vậy, trông cũng được đấy chứ. Không chỉ được, tiểu nhân thấy viên nhỏ này còn quý giá hơn cả vàng bạc. Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, nhìn tinh tường đấy, ta định bán loại thủy tinh này như một mặt hàng xa xỉ. Từ hôm nay, ta đặt tên cho nó là kim cương. Anh đang nói dối trắng trợn, lấy thủy tinh làm kim cương bán. Nhưng ở thời đại này, chẳng ai phân biệt được thật giả. Anh muốn lừa sao thì lừa. Đợi sau này có nhiều tiền, anh sẽ tổng hợp kim cương nhân tạo. Ai cũng biết, kim cương còn gọi là kim cương thạch. Thật hay giả là do độ cứng quyết định. Nếu đủ cứng, có thể dùng để cắt thủy tinh. Nhưng bây giờ Lâm Bảo Bảo không thể dùng tiêu chuẩn này để quảng cáo, mà chỉ có thể dùng vẻ ngoài hào nhoáng để dụ dỗ đám nhà giàu mua. Sau đó, Lâm Bảo Bảo gắn viên kim cương giả này lên một chiếc nhẫn, tạo thành một chiếc nhẫn kim cương lấp lánh. Nhìn chiếc nhẫn kim cương đầu tiên do mình làm ra, Lâm Bảo Bảo rất hài lòng. Ngay cả với con mắt khó tính của anh, chiếc nhẫn này cũng được coi là hàng cao cấp, cả về kiểu dáng lẫn chất lượng. Sau đó, Lâm Bảo Bảo quay sang A Tam, ngươi về nghỉ ngơi đi, trời cũng khuya rồi. A Tam gật đầu đồng ý, nhưng trong lòng đã coi Lâm Bảo Bảo như thần thánh. Trong mắt anh ta, Lâm Bảo Bảo không chỉ biết tuốt, mà còn rất khéo tay. Chiếc nhẫn kim cương lấp lánh kia, đừng nói là phụ nữ, ngay cả anh ta cũng muốn có một chiếc. Điều này càng củng cố niềm tin của anh ta đối với Lâm Bảo Bảo. Còn Lâm Bảo Bảo, sau khi cãi nhau với Ngũ Nguyệt, anh cũng hơi hối hận. Cô nàng này đã làm không ít việc cho anh, không có công lao cũng có khổ lao. Vậy mà anh lại nổi giận với cô. Vì vậy, Lâm Bảo Bảo đã thức đêm làm chiếc nhẫn kim cương này để dỗ dành Ngũ Nguyệt. Lúc trước anh đã hứa với cô, giờ coi như thực hiện lời hứa. Đêm khuya thanh vắng, Lâm Bảo Bảo lặng lẽ đến trước cửa phòng Ngũ Nguyệt. Căn phòng tối om, nhưng anh vẫn nghe thấy tiếng Ngũ Nguyệt đang lẩm bẩm mắng mình. Lâm Bảo Bảo thầm nghĩ, cô nàng này đúng là thù dai. Người ta nói vợ chồng không có thù qua đêm, tuy chưa sang ngày mới, nhưng cũng không đến mức trốn trong chăn mắng anh chứ. Lâm Bảo Bảo cố ý ho khan một tiếng trước cửa, căn phòng lập tức im lặng. Anh vừa định đưa tay đẩy cửa, thì cửa phòng cọt kẹt mở ra. Ngũ Nguyệt chỉ mặc độc một chiếc yếm đỏ mỏng manh như cánh ve. Tuy trong phòng tối om, nhưng Lâm Bảo Bảo vẫn nhìn rõ, cảm thấy máu nóng sục sôi. Mắt chữ O mồm chữ A nhìn thấy Lâm Bảo Bảo ngây người. Ngũ Nguyệt kéo anh vào phòng. Dỗi hờn, khuya rồi chàng đến tìm ta làm gì? Lâm Bảo Bảo bừng tỉnh, quay lại bàn, thắp đèn lên, cười nói, Tam phu nhân, xem ta mang quà gì cho nàng này. Nói rồi, anh giơ nắm tay phải lên, mắt Ngũ Nguyệt sáng lên, quên cả việc mình đang thiếu vải, vội vàng hỏi, chẳng lẽ là chiếc vòng tay chàng đã hứa làm cho thiếp sao? Lâm Bảo Bảo cười gượng, nàng đúng là thông minh. Ngũ Nguyệt đã mong chờ chiếc vòng tay này từ lâu, nhưng Lâm Bảo Bảo dạo này quá bận, cô cũng biết rõ nên không giục giã, nhưng việc Lâm Bảo Bảo đến tặng quà muộn như vậy, chắc chắn là muốn dỗ dành cô. Điều này khiến Ngũ Nguyệt rất hài lòng. Lâm Bảo Bảo xe tay ra, chiếc nhẫn kim cương lấp lánh nằm yên trên lòng bàn tay anh. Dưới ánh đèn dầu, chiếc nhẫn do Lâm Bảo Bảo tỉ mỉ chế tác càng thêm lộng lẫy, khiến Ngũ Nguyệt như nhặt được báu vật, cầm lấy ngắm nghía. Nhìn thấy Ngũ Nguyệt vui mừng khôn xiết, Lâm Bảo Bảo cũng rất mãn nguyện, đắc ý nói, thế nào, món quà ta tặng cũng được chứ? Đẹp quá, phu quân, đây thật sự là chàng tự tay làm sao? Ngũ Nguyệt vẫn chưa hết ngạc nhiên. Đương nhiên, ta đã mất mấy canh giờ để làm đấy. Nàng còn không biết điều, vừa rồi còn trốn trong chăn mắng ta, thật là khiến ta đau lòng. Lâm Bảo Bảo giả vờ đau khổ. Ngũ Nguyệt cười khanh khách, như một tiểu yêu tinh quyến rũ, ôm lấy cánh tay anh, mặc kệ Lâm Bảo Bảo nhìn thấy cảnh xuân. Sao chàng lại bá đạo như vậy? Chàng bắt nạt thiếp, thiếp không dám cãi lại, chẳng lẽ cũng không cho thiếp lẩm bẩm vài câu sao? Ngũ Nguyệt nũng nịu nói, đôi mắt long lanh khiến Lâm Bảo Bảo say đắm. Anh thầm nghĩ, sao cô nàng này hôm nay lại khác lạ như vậy? Lâm Bảo Bảo nắm lấy bàn tay nhỏ bé của Ngũ Nguyệt, dịu dàng đeo chiếc nhẫn vào ngón áp út của cô. Ngũ Nguyệt, ta xin lỗi vì đã nổi giận với nàng. Chiếc nhẫn này đại diện cho tình yêu của ta dành cho nàng. Hy vọng nàng tha thứ cho ta. Hãy để chúng ta mãi mãi bên nhau. Dù ở thời đại nào, thế giới nào, trong bầu không khí lãng mạn như vậy, bất kỳ người phụ nữ nào cũng sẽ bị cảm động bởi lời tỏ tình chân thành này. Ngũ Nguyệt cũng vậy, nước mắt lưng tròng, chu môi nói, thiếp cứ tưởng phu quân muốn bỏ rơi thiếp, sau này Ngũ Nguyệt sẽ nghe lời chàng, không bao giờ làm chàng tức giận nữa. Nói rồi, cô nhào vào lòng Lâm Bảo Bảo, chủ động hôn anh. Lâm Bảo Bảo cũng đáp lại theo bản năng, nhưng mục đích ban đầu của anh tối nay chỉ là tặng nhẫn, không ngờ cô nàng này lại nhiệt tình như vậy. Ngũ Nguyệt,
nghe ta nói đã. Lâm Bảo Bảo nghiêng đầu tránh né nụ hôn của cô, nhưng Ngũ Nguyệt không nghe. Với bản tính hoang dã và thẳng thắn của người Ban gia, lúc này cô chỉ muốn dùng cách của mình để Lâm Bảo Bảo cảm nhận được hương vị của tình yêu. Chẳng mấy chốc, hai người quấn quýt lấy nhau, ngã xuống giường. Tuy đêm đã khuya, nhưng căn phòng nhỏ lại nóng bỏng như lửa, tràn ngập hương vị hòa quyện của nam nữ. Đêm đó trôi qua êm đềm. Sáng hôm sau, Lâm Thiển Nguyệt đợi Lâm Bảo Bảo cả đêm mà không thấy anh về, trong lòng hơi khó chịu. Cô biết anh chắc chắn đã qua đêm ở phòng Ngũ Nguyệt, nhưng nghĩ lại tối qua hai người hình như đang giận nhau, cô cũng thấy nhẹ nhõm. Cô đứng một mình trong sân, lấy gạo ra phơi, chuẩn bị nấu bữa sáng. Lúc này, Vãn Thanh ngáp ngắn ngáp dài đi ra. Tối qua cô ngủ rất ngon. Ngũ Nguyệt tỷ tỷ, chào buổi sáng. Lâm Thiển Nguyệt quay lại nhìn cô, cười nói, tối qua muội ngủ say như chớt vậy. Vãn Thanh bỗng tỉnh ngủ, linh cảm có chuyện gì đó thú vị, liền hỏi, có chuyện gì sao? Mà phu quân đâu, chẳng lẽ cả đêm không về? Lâm Thiển Nguyệt nhìn về phía phòng Ngũ Nguyệt đầy ẩn ý. Vãn Thanh hiểu ra, bĩu môi, cô nhóc Ngũ Nguyệt giờ ghê gớm thật đấy. Ban ngày ở bên phu quân cả ngày chưa đủ, tối đến cũng không tha, quá đáng thật đấy. Đừng nói bậy, tối qua phu quân và Ngũ Nguyệt cãi nhau, chắc là nói chuyện cả đêm rồi cãi nhau. Không được, ta phải đi hỏi cho rõ. Vãn Thanh có ý đồ khác, cô chỉ muốn gọi Lâm Bảo Bảo ra ngoài. Muội đừng đi gây chuyện, chúng ta cứ xem hai người họ nói gì đã. Lâm Thiển Nguyệt là đại phu nhân, đã có uy nghiêm trong nhà, nên Vãn Thanh cũng đành nghe theo. Lúc này, Lâm Bảo Bảo mới tỉnh giấc, nhìn khuôn mặt xinh đẹp của người nằm bên cạnh, anh cảm thấy rất mãn nguyện, nhất là khi nhớ lại đêm qua, Ngũ Nguyệt đã cố ý chiều chuộng anh, khiến anh được trải nghiệm cảm giác như đế vương. Cô nhóc này, học đâu ra lắm trò vậy? Lâm Bảo Bảo vừa nói vừa véo mũi Ngũ Nguyệt hắt hơi một cái, tỉnh giấc, thấy Lâm Bảo Bảo đang nhìn mình với vẻ mặt gian xảo, cô xấu hổ lấy chăn che kín người, chỉ để lộ cái đầu nhỏ. Phu quân, chàng thật đáng ghét, sáng sớm đã trêu chọc thiếp. Lâm Bảo Bảo cười nói, vẻ mạnh mẽ tối qua của nàng đâu rồi, giờ lại biết xấu hổ sao? Ngũ Nguyệt đỏ mặt, nhớ lại những khoảnh khắc nóng bỏng đêm qua, cô vùi mặt vào chăn. Lâm Bảo Bảo thầm nghĩ, mình đúng là nhặt được bảo bối, cô nàng này ở ngoài thì mạnh mẽ như tướng quân, nhưng trên giường lại là một tiểu nữ nhân đúng nghĩa, cho anh cảm giác rất đặc biệt, khác hẳn với Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh. Lâm Bảo Bảo mặc quần áo xong, nhìn Ngũ Nguyệt vẫn còn nằm trên giường. Tam phu nhân, mau dậy đi, đừng để Thiển Nguyệt và Vãn Thanh nói ra nói vào. Biết rồi, chàng ra ngoài trước đi. Thiếp dậy ngay. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, đành bước ra ngoài. Đến phòng khách, anh thấy Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh đang vừa ăn vừa cười nói vui vẻ, dường như đang bàn chuyện gì đó thú vị, hoàn toàn không để ý đến anh. Lâm Bảo Bảo không ngốc, anh biết hai người họ đang dằn mặt mình. Anh ho khan một tiếng, hai vị phu nhân, chào buổi sáng, sao ăn cơm cũng không gọi ta? Lâm Thiển Nguyệt chỉ liếc nhìn anh rồi tiếp tục ăn. Vãn Thanh bĩu môi, phu quân còn cần ăn cơm sao? Hơn nữa, chàng đã lớn rồi, chắc chắn không đói. Chỉ có ta và Thiển Nguyệt tỷ tỷ. Đừng nói nữa, tối qua ta và Thiển Nguyệt tỷ tỷ đợi chàng về ăn cơm, suýt chớt đói. Nghe giọng điệu mỉa mai của Vãn Thanh, Lâm Bảo Bảo cười khổ, tiến đến gần hai người họ, ngửi ngửi, cả hai đều giật mình. Chàng ngửi cái gì vậy? Vãn Thanh vội vàng kéo cổ áo. Thiển Nguyệt, nàng cho giấm vào cháo sao? Lâm Bảo Bảo cười trêu chọc. Lâm Thiển Nguyệt nhíu mày. Không có, chàng nói linh tinh gì vậy? Vậy sao chua thế? Lúc này, hai người mới nhận ra Lâm Bảo Bảo đang trêu chọc mình. Lâm Thiển Nguyệt tức giận, nhưng cũng chỉ biết im lặng, tiếp tục ăn cháo. Vãn Thanh không dễ tính như vậy, đứng phất dậy, phu quân, chàng có ý gì? Ai ghen tị chứ? Ta và Thiển Nguyệt tỷ tỷ không chọc giận chàng, chỉ ăn sáng thôi, sao chàng lại nói vậy? Thấy Vãn Thanh nghiêm túc, Lâm Bảo Bảo cũng hết cách, đứng dậy, hai người cứ ăn đi, ta đi rửa mặt. Anh không trả lời Vãn Thanh, mà xoay người bỏ đi. Lâm Bảo Bảo rất khôn khéo, lúc này mà trả lời thì chẳng khác nào tự chuốc lấy phiền phức. Lâm Thiển Nguyệt kéo Vãn Thanh ngồi xuống, khuyên nhủ, Vãn Thanh, muội thật sự giận sao? Muội phải hiểu, phu quân không phải người thường, sau này chắc chắn sẽ không tầm thường. Vì vậy, chúng ta phải học cách thích nghi. Chẳng lẽ muội muốn tạo cơ hội cho những người phụ nữ khác sao? Câu nói này khiến Vãn Thanh bừng tỉnh. Cô lắc đầu, đương nhiên là không. Muội nên học hỏi Ngũ Nguyệt. Tuy cô ấy lúc nào cũng như đàn ông, nhưng phu quân lại rất yêu thương cô ấy. Muội chưa từng nghĩ đến lý do sao? Tuy Vãn Thanh từng làm quan, nhưng khi nói đến chuyện tình cảm nam nữ, cô hoàn toàn mù tịt, phản ứng chậm chạp không bằng Ngũ Nguyệt. Có lẽ đây là sự công bằng của tạo hóa. Về sự nghiệp, Vãn Thanh có đầu óc thông minh, nhưng về tình cảm, cô luôn bị người khác dẫn dắt. Nhưng cô chỉ chậm chạp trong chuyện tình cảm, chứ không phải ngu ngốc. Vì vậy, được Lâm Thiển Nguyệt nhắc nhở, cô như bừng tỉnh. Đúng vậy, dạo gần đây, dù việc lớn hay nhỏ, phu quân đều dẫn Ngũ Nguyệt theo. Chẳng lẽ cô nhóc đó thật sự ưu tú đến vậy sao?
Tính cách Ngũ Nguyệt thẳng thắn, điều này rất được phu quân yêu thích. Hơn nữa, tuy bình thường cô ấy có vẻ bất cẩn, giống như đàn ông, nhưng khi cần thiết, cô ấy lại rất cẩn trọng, biết tiến biết lui. Đây là tố chất mà muội còn thiếu. Nghe Lâm Thiển Nguyệt nói vậy, Vãn Thanh gật gù. Đột nhiên, cô như nhận ra điều gì, ngẩng đầu nhìn Lâm Thiển Nguyệt với vẻ mặt nghiêm túc. Lâm Thiển Nguyệt bị nhìn đến mức nổi da gà. Muội nhìn ta như vậy làm gì? Thiển Nguyệt tỷ tỷ, tiểu muội thật sự đã đánh giá thấp tỷ rồi. Không ngờ tỷ lại nhìn xa trông rộng như vậy. Lâm Thiển Nguyệt cười khổ. Muội quá khen rồi. Có những chuyện là do ta đứng ngoài cuộc mới nhìn thấy, nhưng phần lớn là do phu quân nói với ta. Dù sao muội cũng nên nhớ, Ngũ Nguyệt có vị trí rất quan trọng trong lòng phu quân, nhưng muội cũng đừng nản lòng. Phu quân từng nói, ba chúng ta đều là hiền nội trợ của chàng, chỉ là ở những phương diện khác nhau. Vãn Thanh gật đầu, trong lòng cảm khái muôn phần. Cô không cho rằng cách làm của Ngũ Nguyệt là tốt, nhưng lại rất hứng thú với tâm thái hiện tại của Lâm Thiển Nguyệt, không tranh giành, không hơn thua. Việc cô có thể nói ra những lời này, khuyên nhủ Vãn Thanh, đủ để chứng tỏ tầm nhìn của cô còn cao hơn Vãn Thanh. Nói một cách ngắn gọn, đó là bất cứ lúc nào cũng phải có khả năng chia sẻ gánh nặng với phu quân. Nghĩ đến đây, Vãn Thanh không còn tức giận nữa, không phải vì Ngũ Nguyệt tốt, mà là vì dạo này cô thể hiện quá kém. Cảm ơn Thiển Nguyệt tỷ tỷ, muội hiểu rồi. Nói rồi, Vãn Thanh cầm đũa lên tiếp tục ăn. Lâm Thiển Nguyệt cũng vui vẻ trở lại. Lúc này, Ngũ Nguyệt tươi cười bước vào, nhìn thấy hai người họ, cô lập tức như được tiếp thêm sinh lực, hoàn toàn quên mất việc hai người kia có thể đang giận mình. Cô ngồi xuống đối diện, giơ tay phải lên, cố tình khoe chiếc nhẫn kim cương lấp lánh trên ngón áp út. Hai vị tỷ tỷ xem, đây là chiếc nhẫn phu quân thức đêm làm cho muội đấy. Đẹp không? Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh đều trố mắt nhìn. Tuy vừa rồi hai người đã nghĩ thông suốt, không còn tức giận nữa, nhưng khi nhìn thấy chiếc nhẫn lấp lánh trên tay Ngũ Nguyệt, họ vẫn không khỏi ghen tị. Vãn Thanh nắm lấy tay Ngũ Nguyệt, quan sát kỹ lưỡng. Ngũ Nguyệt, thứ lấp lánh trên chiếc nhẫn này là gì vậy? Đẹp quá. Tuy có chút ghen tị, nhưng cô thật sự rất thích. Phụ nữ nào mà chẳng thích làm đẹp, thích những thứ lấp lánh. Đây gần như là bản năng của phụ nữ, bất kể thời đại nào. Ngũ Nguyệt giải thích, phu quân nói đây gọi là nhẫn kim cương, tượng trưng cho tình yêu của chàng dành cho muội. Lãng mạn quá đi mất, muội thích chiếc nhẫn này lắm. Ngũ Nguyệt quá vui mừng, mải mê khoe khoang, không hề để ý đến vẻ mặt cứng đờ của Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh. Lâm Thiển Nguyệt thì không sao, cô là đại phu nhân, đã được Lâm Bảo Bảo công nhận. Còn Vãn Thanh thì hơi buồn, cô thua kém Lâm Thiển Nguyệt cũng là điều dễ hiểu. Dù sao cô cũng là vợ lẽ, nhưng giờ ngay cả tam phu nhân cũng được cưng chiều hơn cô. Điều này khiến cô khó chấp nhận. Cảnh tượng này vừa hay bị Lâm Bảo Bảo nhìn thấy. Thấy Lâm Thiển Nguyệt lo lắng, Vãn Thanh buồn bã, Lâm Bảo Bảo tự trách mình. Lần này anh đúng là đã thiên vị, nhưng tối qua cũng quá muộn, anh lại muốn dỗ dành Ngũ Nguyệt, nên không nghĩ nhiều. Nhưng giờ xem ra, anh đã sai, sai hoàn toàn. Đối với anh, nhẫn kim cương có ý nghĩa rất sâu sắc. Tuy đây chỉ là kim cương giả, nhưng chỉ cần có ý nghĩa, thì giá trị của nó đã khác. Mà Ngũ Nguyệt ngốc nghếch, vì muốn khoe khoang nên đã nói ra những lời anh nói tối qua. Lâm Bảo Bảo suy nghĩ một hồi, quyết định làm thêm 2 chiếc nhẫn nữa. Nếu bây giờ anh xuất hiện, chắc chắn sẽ bị hai người họ xé xác. Lâm Bảo Bảo đói meo đến phòng làm việc, thành thạo dùng dụng cụ cắt kính, chọn ra miếng kính thích hợp để làm nhẫn, bắt đầu chế tác. Cả buổi sáng, Lâm Bảo Bảo không hề nghỉ tay, thậm chí còn bị đói đến mức hoa mắt chóng mặt. Đêm qua anh đã vất vả ở phòng Ngũ Nguyệt, giờ lại phải làm việc cả buổi sáng, dù là trâu bò cũng không chịu nổi. Trong thời gian này, Lâm Thiển Nguyệt còn mang cơm đến cho anh, nhưng anh đều từ chối. Trước khi làm xong nhẫn, anh không dám nhìn mặt đại phu nhân. Chính vì sự không tranh không giành, không hơn thua của Lâm Thiển Nguyệt mà Lâm Bảo Bảo càng thấy có lỗi. Đây cũng là điểm thông minh và thành công nhất của Lâm Thiển Nguyệt với tư cách là một người phụ nữ. Đến giờ ngọ, Lâm Bảo Bảo cuối cùng cũng hoàn thành, nhưng lần này anh làm liền một lúc 5 chiếc nhẫn, 2 chiếc là dành tặng cho Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh, 3 chiếc còn lại thì khác, chỉ có hình dáng của nhẫn kim cương thông thường, không tinh xảo như nhẫn của 3 vị phu nhân. Lâm Bảo Bảo không ngốc, nếu nhẫn của 3 vị phu nhân giống với những chiếc khác, thì sao thể hiện được tình cảm của anh chứ? 3 chiếc nhẫn còn lại, Lâm Bảo Bảo định dùng để bán. Tuy anh không chắc nhẫn kim cương có được ưa chuộng như nước hoa hay không, nhưng cừu nào cũng chăn. Anh không biết rằng lúc này ngoài sân đã tụ tập một đám người. Giang Khôn đã gửi thư xong quay về, Trịnh Hữu Lực cũng đi theo. Anh ta biết Lâm Bảo Bảo rất cẩn thận, sợ Giang Khôn lỡ lời mà tự hủy hoại tiền đồ của mình. Lão thôn trưởng cũng đến, vì dạo này trời bắt đầu trở lạnh, dân làng muốn tiếp tục bón phân cho ruộng đất theo yêu cầu của Lâm Bảo Bảo ngày càng khó khăn, nên mới đến hỏi. Cạch, cửa phòng làm việc mở ra. Lâm Bảo Bảo nhìn thấy nhiều người như vậy mà trước đó không hề nghe thấy tiếng động, liền ngạc nhiên, mọi người tụ tập ở đây làm gì vậy? Giang Khôn tiến lên, chắp tay, bẩm báo công tử, tiểu nhân đã hoàn thành nhiệm vụ.
đích thân giao thư cho thôi đại nhân. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, đỡ anh ta dậy, tốt lắm, lần này ngươi làm rất tốt, từ Ngưu Bối thôn đến Kinh Thành, đi về ít nhất cũng 4.000 dặm, ngươi chỉ mất 2 ngày đã hoàn thành, thật sự không đơn giản, 4.000 dặm tương đương với 2.000 cây số, đi về trong 2 ngày, quả thật phi thường. Điều này cho thấy Giang Khôn rất có năng lực. Giang Khôn đắc ý, tiểu nhân biết công tử giao phó đại sự, không dám chậm trễ. Trên đường đi, tiểu nhân đã thay 3 con ngựa, đến giờ vẫn chưa chợp mắt. Lâm Bảo Bảo khen ngợi, nếu thuộc hạ của ta ai cũng liều mạng như ngươi, thì tương lai chúng ta không lo không có tiền đồ. Nói rồi, anh nhìn Trịnh Hữu Lực đầy ẩn ý. Trịnh Hữu Lực lúng túng, chắp tay, tiểu nhân ghi nhớ lời dạy của công tử. Anh ta không ngờ mình lại bị vạ lây, nhưng Lâm Bảo Bảo không có ý trách móc anh ta, mà chỉ muốn nhắc nhở anh ta phải luôn ghi nhớ trách nhiệm của mình. Lâm Bảo Bảo quay sang lão thôn trưởng, lão thôn trưởng, có việc gì sao? Lão thôn trưởng vội vàng nói, công tử, lần trước ngài nói có cách để trồng trọt vào mùa đông, dân làng dạo này vẫn đang bón phân cho ruộng, nhưng sắp đến mùa đông rồi, tiểu lão muốn hỏi kế hoạch của chúng ta còn tiếp tục không? Lâm Bảo Bảo mỉm cười, lão thôn trưởng đang nghi ngờ năng lực của ta sao? Không, công tử hiểu lầm rồi, tiểu lão không có ý đó, chỉ là nếu ngài không đưa ra biện pháp, tiểu lão cũng không biết cách thuyết phục dân làng. Việc trồng trọt vào mùa đông vốn là điều phi lý, dân làng không ai tin cả. Lão thôn trưởng cũng thấy ấm ức, dạo này ông đã tốn không ít nước bọt để thực hiện yêu cầu của Lâm Bảo Bảo. Trịnh Hữu Lực và Giang Khôn nghe nói Lâm Bảo Bảo muốn trồng trọt vào mùa đông, đều cảm thấy khó tin, nhìn nhau đầy kinh ngạc. Lâm Bảo Bảo gật đầu, lão thôn trưởng cứ yên tâm, chậm nhất 1 tuần nữa, ta sẽ cho dân làng câu trả lời. Trong thời gian này, cứ làm theo kế hoạch, còn việc thuyết phục dân làng là trách nhiệm của lão. Thấy Lâm Bảo Bảo nói vậy, lão thôn trưởng đành gật đầu rồi rời đi. Lúc này, Lâm Bảo Bảo đi thẳng đến thư phòng. Hai người theo ta, hai người đi theo Lâm Bảo Bảo vào thư phòng. Biết anh có việc muốn bàn bạc, nhưng vừa vào cửa, họ đã thấy A Tam đang đứng bên cạnh, nhìn chăm chú vào một bức tranh sơn thủy. Trịnh Hữu Lực đã từng gặp A Tam, cũng biết anh ta và Lâm Bảo Bảo có quan hệ khá thân thiết. Còn Giang Khôn, khi nhìn thấy A Tam, anh ta sững người. Lâm Bảo Bảo thấy vậy liền hỏi, Giang Khôn, ngươi có gì thắc mắc sao? Giang Khôn chắp tay, Lâm công tử, vị tiên sinh này trông rất quen. A Tam nghe vậy cũng quay lại nhìn. Nửa năm nay, A Tam luôn ở đây dưỡng thương, ăn mặc sạch sẽ, nên Giang Khôn gọi anh ta là tiên sinh cũng là điều bình thường. Lâm Bảo Bảo nhớn mày nhìn A Tam. Vùng Ngư Thành tuy rộng lớn, nhưng việc người quen gặp nhau cũng là chuyện bình thường. Nhưng thân phận của A Tam không hề tầm thường. Anh ta từng là tử sĩ do bát ca của anh huấn luyện, nói trắng ra là sát thủ. Giang Khôn lại thấy quen mặt anh ta, thì chắc chắn có vấn đề. A Tam cũng khó hiểu, anh ta hoàn toàn không có ấn tượng gì với người này. Anh ta nhíu mày, chúng ta quen nhau sao? Giang Khôn không dám tự cao, chắp tay, tiên sinh trước đây có phải luôn ở Đào Nguyên Trấn không? A Tam gật đầu, đúng vậy, ngươi đã gặp ta sao? Tiểu nhân từng có cơ hội đến Đào Nguyên Trấn 1 lần, gặp tiên sinh 1 lần, tiên sinh chắc là người của vị kia ở Đào Nguyên Trấn. Lâm Bảo Bảo nghe ra, người mà Giang Khôn nhắc đến chắc là bát ca của anh. Lâm Hiên, ngươi nói đúng, A Tam trước đây đúng là ở Đào Nguyên Trấn, nhưng bây giờ anh ta là tâm phúc của ta. Nghe thấy 2 chữ tâm phúc, Giang Khôn lập tức tỏ vẻ hiểu ra, chắp tay, thất kính, thất kính. A Tam mừng thầm, được Lâm Bảo Bảo gọi là tâm phúc, chứng tỏ anh ta đã chính thức được chấp nhận. Anh ta cũng vội vàng chắp tay đáp lễ, chỉ có Trịnh Hữu Lực đứng bên cạnh, không biết đang nghĩ gì. Lúc này, Lâm Bảo Bảo nói, được rồi, 3 người ngồi xuống đi. Lâm Bảo Bảo ngồi vào ghế chủ tọa, Trịnh Hữu Lực và Giang Khôn nhìn nhau rồi cũng ngồi xuống. 2 người họ quan hệ tốt nhất, nên ngồi gần nhau, còn A Tam thì ngồi bên kia. Lâm Bảo Bảo nhìn 3 người, các ngươi có biết ta gọi 3 người đến đây làm gì không? 3 người đều lắc đầu. Lâm Bảo Bảo tâm cơ sâu sắc, bọn họ là thuộc hạ, dù có đoán được cũng không dám nói ra. Lâm Bảo Bảo nói tiếp, 3 người tuy trước đây thân phận khác nhau, nhưng đều có một điểm chung, đó là đều là địa đầu xà ở vùng Ngư Thành này. Giờ đã quy phục ta, thì phải giúp ta giải quyết khó khăn. 3 người lập tức đứng dậy, chắp tay, công tử cứ phân phó, chúng tôi nguyện xông pha khói lửa, không chối từ. Lâm Bảo Bảo hài lòng gật đầu, xua tay, đừng đứng nữa, ta gọi 3 người đến đây cùng lúc, chứng tỏ đã công nhận lòng trung thành của các ngươi. Vì vậy, ta hy vọng các ngươi ghi nhớ từng lời ta nói và giữ bí mật. 3 người vội vàng gật đầu, vâng. Ở Nham Tử Sơn, bên ngoài Đào Nguyên Trấn do bát ca ta quản lý, có thứ ta cần, nhưng bát ca ta cũng không phải dạng vừa, đã bố trí phòng ngự khắp Nham Tử Sơn. Vì vậy, ta hy vọng 3 người có thể bàn bạc, giúp ta chiếm được Nham Tử Sơn. Chuyện này phải được tiến hành bí mật, không được để lộ ra ngoài. Cho dù có bị lộ, cũng phải đợi đến khi mọi việc đã an bài xong xuôi. Giang Khôn và Trịnh Hữu Lực đều tỏ vẻ đã hiểu, nhất là Giang Khôn.
Anh ta đã từng cải trang thành người hầu đến do thám, nắm rõ địa hình xung quanh đào Nguyên Trấn. Chỉ là lúc đó anh ta không biết Lâm Bảo Bảo muốn làm gì, chỉ có A Tam là biết rõ. Thứ Lâm Bảo Bảo muốn là mỏ đồng trên Nham Tử Sơn. A Tam nói, thập tứ gia, chúng ta bây giờ binh hùng tướng mạnh, lại có vũ khí bí mật là súng trúc, muốn đối phó với Bát gia dễ như trở bàn tay, chỉ cần để Trịnh thống lĩnh dẫn quân đêm khuya tập kích, nhất định sẽ thắng lợi. Lâm Bảo Bảo chỉ gật đầu, không nói gì, mà nhìn sang Trịnh Hữu Lực và Giang Khôn. Hai người nghĩ sao? Trịnh Hữu Lực chắp tay, công tử, tiểu nhân đồng ý với đề nghị của A Tam, chỉ cần tiểu nhân dẫn theo 50 tinh binh, đảm bảo trước khi trời sáng sẽ kiểm soát được toàn bộ Nham Tử Sơn. Đến lúc đó, cho dù Lâm Hiên có thiên binh vạn mã, tiểu nhân cũng có thể giữ vững cửa ải, không cho hắn ta cơ hội phản công. Lâm Bảo Bảo rất hiểu Trịnh Hữu Lực, từ khi huấn luyện được đội quân có sức chiến đấu, anh ta luôn muốn ra trận, một mặt là để luyện binh thực chiến, mặt khác là để thể hiện thành quả huấn luyện với Lâm Bảo Bảo. Chỉ có đánh một trận thắng lợi vẻ vang, Trịnh Hữu Lực mới có thể ngẩng cao đầu trước mặt Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo hiểu rõ điều này, nhưng anh không mù quáng. Sự tiến bộ của binh lính anh đều nhìn thấy, không cần Trịnh Hữu Lực phải thể hiện. Ngược lại, Lâm Bảo Bảo không thích tâm lý hiếu chiến của anh ta. Đội quân này tuy đã được huấn luyện bài bản, nhưng so với quân đội chính quy vẫn còn kém xa. Nếu không có súng trúc, e rằng Trịnh Hữu Lực cũng không dám kiêu ngạo như vậy. Hơn nữa, tuy coi súng trúc là vũ khí bí mật, nhưng Lâm Bảo Bảo chưa bao giờ có ý định sử dụng bừa bãi. Anh biết phải dùng dao mổ trâu, nếu lạm dụng súng trúc, kết quả cuối cùng chắc chắn sẽ không như ý muốn. Có khi chuyện này sẽ đến tai Lâm gia. Đây không phải là điều Lâm Bảo Bảo muốn. Vì vậy, Lâm Bảo Bảo chỉ nhìn Trịnh Hữu Lực đầy ẩn ý, rồi nhìn sang Giang Khôn với ánh mắt mong đợi. A Tam và Trịnh Hữu Lực tuy địa vị khác nhau, nhưng tâm lý hiện tại lại giống nhau, đều muốn chứng minh giá trị của mình bằng một trận chiến. Suy nghĩ này chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến phán đoán của họ. Giang Khôn nhận ra ánh mắt mong đợi của Lâm Bảo Bảo, liền nghiêm nghị nói, công tử, ý kiến của tiểu nhân khác với hai người họ. Trịnh Hữu Lực và A Tam đều nhíu mày, nhất là Trịnh Hữu Lực, tên này vừa mới lên chức đã dám chống đối anh ta, khiến anh ta khó chịu, nhưng trước mặt Lâm Bảo Bảo, anh ta không dám hỏi lại, chỉ biết im lặng lắng nghe. Lâm Bảo Bảo mừng rỡ, nói ta nghe, chuyện là thế này, tiểu nhân đã từng đến đào Nguyên Trấn do thám, phát hiện toàn bộ thị trấn, bao gồm cả Nham Tử Sơn, đều trong trạng thái ngoài lỏng trong chặt, như thể đang đề phòng điều gì đó. Trong trường hợp này, nếu chúng ta tấn công, sẽ không đạt được mục đích bất ngờ, mà còn bị kéo vào cuộc chiến dai dẳng. Một khi cho đối phương cơ hội thở dốc, thì Ngưu Bối Thôn sẽ gặp nguy hiểm. Dù sao, trong mắt người ngoài, Ngưu Bối Thôn chỉ là một ngôi làng bình thường, cho dù có kỳ nhân như Lâm công tử, cũng không nên có tư binh. Một khi chuyện này bị bại lộ, sẽ rất bất lợi cho công tử. Lâm Bảo Bảo liên tục gật đầu, còn Trịnh Hữu Lực và A Tam thì mặt mày tái mét, không thể phản bác, bởi vì Giang Khôn đã đưa ra kết luận sau khi thực địa do thám, còn hai người họ chỉ dựa vào suy đoán và lòng nhiệt huyết, cùng với vũ khí bí mật mới dám tự tin như vậy. Lâm Bảo Bảo cần chính là tiếng nói lý trí và bình tĩnh này. Giang Khôn nói tiếp, hơn nữa, địa hình Nham Tử Sơn rất phức tạp, tuy đã có đường lên núi, nhưng lại rất hẹp. Súng trúc trong tay công tử tuy uy lực lớn, nhưng chỉ có thể phát huy tác dụng trên địa hình bằng phẳng. Vì vậy, cho dù trang bị súng trúc cho binh lính, cũng chỉ có thể tiêu diệt được kẻ địch ở phía trước. Như vậy, ưu thế của chúng ta sẽ biến thành bất lợi. Lâm Bảo Bảo nhìn Trịnh Hữu Lực, thế nào, Trịnh thống lĩnh còn gì muốn nói không? Trịnh Hữu Lực lúng túng, chắp tay, tiểu nhân hiểu ý công tử rồi. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, nghe câu trả lời này, có vẻ anh ta vẫn chưa hiểu. Anh quay sang A Tam, A Tam, những gì Giang Khôn nói có đúng không? A Tam gật đầu, đúng vậy, địa hình Nham Tử Sơn hiểm trở, dễ thủ khó công. Bát gia đã cho xây dựng nhiều bức tường thành trên đỉnh núi. Trên núi, kẻ địch có thể ném đá hoặc bắn tên. Nếu tấn công, A Tam không nói tiếp được nữa, trong lòng hổ thẹn. Ban đầu anh ta muốn thể hiện bản thân, nhưng lại bị thực tế tát cho một cái bạt tai. Lâm Bảo Bảo không có ý định làm nhục A Tam và Trịnh Hữu Lực, quay sang Giang Khôn, khen ngợi, Giang Khôn, ngươi đã nhìn ra nguy hiểm của đối phương, vậy có nghĩ ra đối sách nào không? Giang Khôn lắc đầu, tấn công không phải là thượng sách, nhưng những nơi hiểm yếu như vậy cũng có nhược điểm chí mạng. Lâm Bảo Bảo nheo mắt, chống hai tay lên bàn, nói ta nghe, đó chính là lương thực, chỉ cần công tử bí mật phái người quấy rối, cắt đứt đường tiếp tế của bọn họ, thì toàn bộ hệ thống phòng ngự trên Nham Tử Sơn sẽ sụp đổ. Chiếm được Nham Tử Sơn cũng chỉ là chuyện sớm muộn, chỉ có một điều, đó là Đào Nguyên Trấn chắc chắn sẽ có phản ứng. Điều này cần công tử lo liệu. Phân tích chiến lược sâu sắc này cho thấy tài năng quân sự của Giang Khôn. Lâm Bảo Bảo kích động vỗ bàn, khiến ba người trong phòng giật mình. Tốt, Giang Khôn, quả nhiên là người từng làm trinh sát, có tầm nhìn chiến lược như vậy. Tuy ta chưa có kế hoạch chi tiết như ngươi, nhưng ý tưởng gần giống nhau. Lâm Bảo Bảo đã từng đọc nhiều sách binh pháp,
Kiếp trước coi đó là sở thích, không có cơ hội áp dụng, nhưng bây giờ thì khác, anh có thể thực hành, không đánh mà thắng là thượng sách, chỉ cần cắt đứt liên lạc giữa Nham Tử Sơn và bên ngoài, không chỉ cắt đứt nguồn cung cấp của đối phương, mà còn tạo áp lực tâm lý lớn cho họ, không cần quá lâu, 1-2 tháng, hoặc 3-5 tháng, nhất định sẽ có kết quả. Điều này còn phụ thuộc vào lượng lương thực dự trữ trên Nham Tử Sơn. Giang Khôn được Lâm Bảo Bảo khen ngợi đến mức luống cuống, không biết nên để tay ở đâu, chỉ biết nắm chặt tay. Còn Trịnh Hữu Lực và A Tam, sau khi nghe kế hoạch này, cũng thầm khâm phục, nhất là A Tam, không còn dám coi thường Giang Khôn nữa. Ban đầu, anh ta cho rằng Giang Khôn chỉ là một tên vô danh tiểu tốt do Lâm Bảo Bảo mang về, nhưng khi biết Giang Khôn từng là trinh sát, A Tam hiểu rằng người này không hề tầm thường, cho dù không có khả năng chỉ huy quân đội, nhưng chỉ riêng tầm nhìn chiến lược này cũng đủ để được thập tứ gia coi trọng. Quả nhiên, Lâm Bảo Bảo đi vòng qua bàn, vỗ vai Giang Khôn, chuyện này giao cho ngươi toàn quyền phụ trách. Trịnh thống lĩnh và A Tam lần này phối hợp với Giang Khôn hành động, nghe theo sự chỉ huy của anh ta. Giang Khôn, đừng làm ta thất vọng. Nói rồi, Lâm Bảo Bảo mở ngăn kéo, lấy ra khẩu súng trúc đã được anh cải tiến, đặt vào tay Giang Khôn đầy ẩn ý. Giang Khôn nhìn khẩu súng, cảm nhận được sức nặng của nó, vội vàng nói, đa tạ công tử đã tin tưởng, tiểu nhân nhất định sẽ dốc hết sức hoàn thành nhiệm vụ. Tốt, Lâm Bảo Bảo khẳng định, rồi nhìn sang Trịnh Hữu Lực đang có vẻ thất vọng. Trịnh thống lĩnh đừng nản lòng, lần này không phải lĩnh vực sở trường của ngươi, nên ta không trách ngươi, lần sau ta sẽ để hai người họ hỗ trợ ngươi, hy vọng ngươi đừng phụ lòng tốt của ta. Lâm Bảo Bảo muốn bồi dưỡng Trịnh Hữu Lực, nhưng còn phải xem anh ta có biết điều hay không. Người ta nói không có so sánh thì không có tổn thương, trước đây chỉ có một mình Trịnh Hữu Lực, Lâm Bảo Bảo khá hài lòng với anh ta, chịu khó, kiên trì, quan trọng nhất là trung thành. Nhưng Giang Khôn lại có điều kiện tốt hơn, Lâm Bảo Bảo không thể làm chuyện qua cầu rút ván, vì vậy những lời này hoàn toàn là để an ủi Trịnh Hữu Lực. A Tam cũng thầm kinh ngạc, anh ta biết tính tình của thập tứ gia, không nhiều người được anh kiên nhẫn an ủi như vậy. Trịnh Hữu Lực vội vàng gật đầu, cười khổ, công tử yên tâm, tiểu nhân và Giang Khôn quan hệ rất tốt, sẽ không vì chuyện này mà có ý kiến gì. Lâm Bảo Bảo lúc này mới xoay người rời đi, để lại thư phòng cho ba người họ. Tiếp theo, Lâm Bảo Bảo sẽ đứng sau quan sát biểu hiện của ba người. Đây vừa là một bài kiểm tra, vừa là cơ hội để họ phối hợp với nhau. Nếu làm tốt, sau này Lâm Bảo Bảo chắc chắn sẽ trọng dụng, nhưng nếu năng lực không đủ thì lại là chuyện khác. Ba người nhìn theo Lâm Bảo Bảo rời đi rồi nhìn nhau cười. Không có Lâm Bảo Bảo, họ mới hoàn toàn thả lòng. A Tam nói, thập tứ gia có hai vị nhân tài như hai vị huynh đệ, sau này chắc chắn sẽ thành đại nghiệp. Đã có thập tứ gia lên tiếng, tiểu nhân nguyện nghe theo sự điều khiển của Giang huynh. A Tam rất khéo léo, anh ta hiểu rõ những quy tắc ngầm trong quan trường. Dù sau này thế nào, những lời khách sáo vẫn phải nói. Tuy hiện tại họ chưa làm quan, nhưng anh ta rất tin tưởng Lâm Bảo Bảo. Cứ phát triển theo hướng này, ngày đó chắc chắn sẽ không còn xa. Giang Khôn cũng đứng dậy đáp lễ. Giang mỗ theo công tử chưa lâu, lần này chỉ là đúng sở trường của tiểu nhân, nên mới lấn át uy phong của Trịnh huynh và A Tam huynh đệ. Thật sự không cố ý, mong hai vị lượng thứ. Nhưng chúng ta đều là người của Lâm công tử, mong hai vị sau này hợp tác. Giang Khôn từng làm lính, nên cũng biết nói những lời khách sáo. Hơn nữa, những lời này chủ yếu là để an ủi Trịnh Hữu Lực. Trịnh Hữu Lực cười khổ. Giang Tam, ngươi quả là người có bản lĩnh, nhanh chóng được công tử coi trọng như vậy, ngươi không cần lo lắng. Với mối quan hệ huynh đệ của chúng ta sẽ không giận đâu. Cả ba đều bày tỏ thành ý, không khí cũng trở nên thoải mái hơn. Giang Khôn cũng mỉm cười gật đầu, thầm thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, Trịnh Hữu Lực hỏi, Giang Tam, ngươi có kế hoạch gì cứ nói thẳng, không cần khách sáo. Giang Khôn cười bí hiểm, chuyện này tạm thời giao cho đám huynh đệ ở nghĩa trang của ta làm, vì là vây hãm chứ không tấn công, nên nếu dùng tử sĩ của Ngưu Bối thôn sẽ ảnh hưởng quá lớn. Trịnh Hữu Lực sáng mắt ra, ý ngươi là để đám huynh đệ đó ra tay. Giang Khôn cười lớn, gật đầu, kế này rất hay. Trịnh Hữu Lực cũng giơ ngón tay cái lên khen ngợi. Chỉ có A Tam là không hiểu chuyện gì, tò mò hỏi, huynh đệ của Giang huynh là? Giang không hề xấu hổ, ta nuôi một đám cướp ở nghĩa trang cách Ngư Thành 300 dặm, bọn họ rất giỏi việc quấy rối. Hơn nữa, cho dù bị Đào Nguyên Trấn phát hiện, họ cũng không thể nghĩ đến Lâm công tử. Để ta và bọn họ dây dưa một thời gian, đợi thời cơ chín mùi rồi mới nhờ Trịnh huynh ra tay. Trịnh Hữu Lực nói, được, chuyện này giao cho ngươi. A Tam cũng gật đầu, nhưng trong lòng hơi khó chịu, vì hai người họ đã phân chia nhiệm vụ xong mà không có phần của anh ta. Giang Khôn nhận ra biểu cảm của anh ta, liền nói, A Tam huynh đệ, tuy ta đã từng đến Nham Tử Sơn do thám, nhưng vẫn chưa nắm rõ một số chi tiết, nên muốn nhờ ngươi chỉ điểm, như vậy sẽ chắc chắn hơn. Giang Khôn rất thông minh, chỉ vài câu nói đã sắp xếp mọi việc đâu ra đấy. A Tam lúc này mới nói, không thành vấn đề. Lúc Nham Tử Sơn mở đường,
Ta cũng có tham gia, rất hiểu rõ hệ thống phòng ngự ở đó. Ba người bàn bạc xong, đều rất hài lòng. Lâm Bảo Bảo đứng ngoài cửa nghe thấy cuộc trò chuyện của họ, thầm gật đầu, thái độ đối với Giang Khôn cũng thay đổi. Trước đây, anh chỉ nghĩ Giang Khôn từng là trinh sát, chắc là giỏi do thám và ám sát, không ngờ anh ta còn có khả năng lãnh đạo. Đây là điều rất đáng quý. Người vừa có tài văn chương, vừa có võ nghệ như vậy chính là người mà Lâm Bảo Bảo đang cần. Trịnh Hữu Lực là một tướng tài, để anh ta dẫn binh đánh trận thì tuyệt vời. Kết hợp với việc huấn luyện súng trúc suốt nửa năm qua, một khi khai chiến, chắc chắn sẽ phát huy sức mạnh to lớn. Nhưng khi nói đến mưu lược, anh ta lại có phần chậm chạp, thậm chí là cứng nhắc. Có Giang Khôn ở giữa điều phối, vừa hay bù đắp được khuyết điểm này. Còn A Tam, anh ta cũng không đơn giản. Tuy vừa rồi biểu hiện không tốt, nhưng Lâm Bảo Bảo biết, anh ta là tử sĩ được Lâm gia bỏ ra rất nhiều công sức và tiền bạc để đào tạo. Đến thời khắc mấu chốt, anh ta mới thể hiện được năng lực thực sự. Giống như lúc Lâm Bảo Bảo bắt được A Tam, dù dùng mọi cách dụ dỗ, uy hiếp, anh ta cũng không hé răng nửa lời. Cuối cùng, Lâm Bảo Bảo phải dùng thuốc nổ chặt đứt một chân anh ta mới khuất phục được. Lâm Bảo Bảo có linh cảm, A Tam sẽ là nhân vật then chốt giúp anh đánh bại Bát Ca. Sau đó, Lâm Bảo Bảo lặng lẽ đi xuống, vừa đến phòng khách, đã thấy Lâm Thiển Nguyệt đang đứng quay lưng về phía anh, chăm chú ghi chép sổ sách. Đây là nhiệm vụ Lâm Bảo Bảo giao cho cô. Nhìn thấy vậy, Lâm Bảo Bảo thấy xót xa. Là đại phu nhân, Lâm Thiển Nguyệt phải chịu rất nhiều áp lực, những áp lực mà Vãn Thanh và Ngũ Nguyệt không cảm nhận được. Lâm Bảo Bảo là chủ gia đình, anh lo việc bên ngoài, còn việc trong nhà đều do Lâm Thiển Nguyệt quán xuyến. Lâm Bảo Bảo đã đến gần mà Lâm Thiển Nguyệt vẫn không hề hay biết. Anh cúi xuống nhìn, trên sổ sách ghi chép chi tiết từng khoản thu chi, từ chi tiêu hàng ngày đến tiền bạc gửi cho Phủ Ngư Thành hàng tháng, đều được liệt kê rõ ràng. Ngay cả những thứ nhỏ nhặt như củi, gạo, dầu, muối, nước tương, giấm, trà cũng được ghi chép cẩn thận. Điều Lâm Bảo Bảo quan tâm nhất là 20 vạn cân lương thực, nhưng Lâm Thiển Nguyệt đã nghe theo lời anh, sửa thành 12 vạn cân, cộng thêm 10 vạn cân bị Khâm Sai trưng dụng để cứu trợ thiên tai. Sổ sách đã rõ ràng. Lâm Bảo Bảo rất hài lòng, ôm chầm lấy cô từ phía sau. Lâm Thiển Nguyệt giật mình, nhưng quay lại thấy là Lâm Bảo Bảo, cô mới thở phào nhẹ nhõm. Phu quân, sao chàng đi không có tiếng động vậy? Hù chớt thiếp rồi. Lâm Bảo Bảo cố tình ghé sát tai cô, thổi hơi nóng vào tai cô. Đại phu nhân vất vả vì gia đình như vậy, lại còn phải chịu áp lực tinh thần, ta thật sự rất đau lòng. Nói rồi, anh nắm lấy tay cô, 10 ngón tay đan vào nhau. Tư thế mờ ám này khiến Lâm Thiển Nguyệt tim đập thình thịch, nhưng Lâm Thiển Nguyệt không hề phản kháng, ngược lại còn bị Lâm Bảo Bảo khơi dậy dục vọng. Bảo Bảo, nhưng Lâm Bảo Bảo đến đây là để xin lỗi và tặng quà, chứ không phải để làm chuyện xấu. Anh như biến ma thuật, lấy ra một chiếc nhẫn kim cương, xoay người cô lại đối diện với mình. Ta biết nàng luôn giấu mọi chuyện trong lòng, ta là phu quân của ba người, sao có thể thiên vị được. Nói rồi, dưới ánh mắt chăm chú của Lâm Thiển Nguyệt, anh đeo chiếc nhẫn vào ngón áp út của cô. Nhìn chiếc nhẫn lấp lánh, Lâm Thiển Nguyệt xúc động đến rơi nước mắt, một tay che miệng, một tay đưa lên nhìn chiếc nhẫn. Cô rất hạnh phúc, thầm nghĩ, Lâm Bảo Bảo không cần phải nói nhiều, giữa hai người họ có sự ăn ý tuyệt đối. Phu quân, chàng thật tốt, chàng chưa ăn cơm phải không? Thiếp đi hâm nóng thức ăn cho chàng. Nói rồi, Lâm Thiển Nguyệt định quay đi, Lâm Bảo Bảo kéo cô lại, cười khổ, ta đã đói meo rồi, nàng không cần lo lắng, ta chỉ muốn nói với nàng, dù ta làm gì, nàng mãi mãi là nữ chủ nhân của gia đình này, thực ra không cần ta nói nhiều, nàng đã làm rất tốt rồi. Anh hơi lúng túng, muốn bày tỏ tình yêu sâu sắc dành cho Lâm Thiển Nguyệt, nhưng tính cách của cô hoàn toàn trái ngược với Ngũ Nguyệt, khiến anh không biết diễn đạt thế nào, lại sợ nói quá lại khiến cô hiểu lầm. Lâm Thiển Nguyệt gật đầu, ngẩng đầu nhìn anh đầy trìu mến, nhón chân hôn lên trán anh. Phu quân, thiếp hiểu, chàng không cần giải thích, chỉ cần thiếp biết trong lòng chàng có thiếp là đủ rồi. Câu nói này chứa đựng rất nhiều ẩn ý. Lâm Bảo Bảo nghe ra hàm ý trong đó. Ý của đại phu nhân là, Lâm Thiển Nguyệt rút tay lại, quay mặt ra cửa sổ, vẻ mặt dịu dàng. Trước khi gả cho chàng, thiếp cũng là một người phụ nữ bất hạnh, nhưng phu quân đã cho thiếp tất cả, cho thiếp tình yêu và một mái ấm trọn vẹn. Vì vậy, Thiển Nguyệt rất mãn nguyện. Hơn nữa, dạo này thiếp cũng đã nghĩ, một người xuất sắc như chàng, chúng ta kết hôn, ba người chúng ta muốn giữ trái tim chàng cũng không thực tế. Dừng lại, Lâm Bảo Bảo lập tức ra hiệu dừng lại. Lâm Thiển Nguyệt ngoan ngoãn im lặng. Ta đã nói là muốn nạp thiếp sao? Tất cả đều là do ba người các nàng tự suy diễn. Hơn nữa, bây giờ ta còn chưa xử lý được ba người. Nếu nạp thêm thiếp, chẳng phải tự chuốc lấy phiền phức sao? Lâm Thiển Nguyệt vẫn chưa hoàn toàn tin tưởng. Bảo Bảo, chàng thật sự không có ý đó sao? Lâm Bảo Bảo cười khổ. Ta biết bây giờ ta nói gì nàng cũng không tin. Thực ra ta cũng không dám chắc sau này sẽ thế nào. Nhưng nói thật, ta là chủ gia đình. Nếu thật sự muốn nạp thiếp,
cần gì phải lừa gạt các nàng chứ? Lâm Thiển Nguyệt gật đầu, cũng đúng, xem ra là thiếp đã nghĩ nhiều rồi, nàng là chị cả, sau này phải khuyên nhủ hai người họ, đừng để họ suy nghĩ lung tung, ta ở bên ngoài xử lý, công việc đã đủ mệt rồi, về nhà còn bị các nàng nghi ngờ, thì ta thật sự muốn ra ngoài tìm tổ ấm khác mất. Chàng dám? Lâm Thiển Nguyệt trừng mắt, cô không sợ trời không sợ đất, chỉ sợ Lâm Bảo Bảo thay lòng đổi dạ, vì vậy, vừa nghe anh nói muốn ra ngoài tìm tổ ấm, cô lập tức nổi giận. Lâm Bảo Bảo cười nói, ta chỉ đùa thôi, nàng hiểu ý ta là được. Thiếp hiểu rồi, thiếp đảm bảo sau này sẽ không suy nghĩ lung tung nữa, sẽ cố gắng hết sức để hai muội muội yên tâm. Lâm Bảo Bảo ôm cô vào lòng, hít hà mùi hương thoang thoảng từ mái tóc đen nhánh của Lâm Thiển Nguyệt. Đây mới là hiền nội trợ của ta. Phu quân, năm sau chàng có thể giao việc quản lý sổ sách cho Vãn Thanh được không? Thiếp sắp phát điên rồi. Lâm Thiển Nguyệt cười khổ, chàng không biết dạo này thiếp vất vả thế nào để làm quen với những sổ sách này. Tóc rụng cả nắm, chàng không muốn thiếp bị hói đầu chứ? Lâm Bảo Bảo gật đầu, được rồi, dù sao lát nữa ta cũng phải gặp Vãn Thanh, tiện thể hỏi ý cô ấy. Lâm Thiển Nguyệt hài lòng mỉm cười, cúi đầu nhìn chiếc nhẫn trên ngón tay. Phu quân, chàng tặng nhẫn kim cương cho chúng ta, chẳng lẽ sau này chàng định bán nhẫn kim cương sao? Mắt Lâm Bảo Bảo sáng lên, tri kỷ của ta, đúng vậy, ta định biến nhẫn kim cương thành vật phẩm không thể thiếu trong hôn lễ, tượng trưng cho tình yêu. Anh biết nhẫn kim cương vốn là thuế ích, bình thường chẳng có gì đặc biệt, nhưng sau khi được marketing, nó lại trở nên vô giá. Vì vậy, nếu muốn mở rộng thị trường ở Đại Đoan, anh cần phải quảng bá ý nghĩa của kim cương. Đây cũng là một hình thức truyền bá văn hóa. Lâm Bảo Bảo là người xuyên không, anh hiểu rõ sức mạnh của văn hóa, chỉ cần truyền bá được quan niệm này, sau này chắc chắn sẽ kiếm được bộn tiền. Cát ở Đào Nguyên trấn rất nhiều, hoàn toàn có thể đáp ứng nhu cầu nguyên liệu để luyện thủy tinh. Đây mới là trò lừa lớn nhất của anh. Quả nhiên, Lâm Thiển Nguyệt là một người phụ nữ đơn thuần và tỉ mỉ. Nghe Lâm Bảo Bảo nói vậy, cô càng thêm yêu thích chiếc nhẫn lấp lánh này. Cảm ơn phu quân, thiếp sẽ trân trọng món quà này, trân trọng tình yêu của chàng. Lâm Bảo Bảo gật đầu, đúng vậy, hãy giữ gìn cẩn thận. Đây là chiếc nhẫn ta thiết kế riêng cho 3 người, hiện tại chỉ có 3 chiếc này. Đợi khi ta quảng bá nhẫn kim cương ra toàn Đại Đoan, giá trị của chúng sẽ là vô giá. Lâm Thiển Nguyệt bĩu môi, trong lòng thiếp, bất cứ thứ gì phu quân tặng đều là vô giá. Sau đó, Lâm Bảo Bảo đến phòng Vãn Thanh, anh vừa định gõ cửa thì cửa phòng đã mở ra, thì ra Vãn Thanh đang đợi anh trong phòng, sốt ruột không thôi, thấy Lâm Bảo Bảo đứng trước cửa với nụ cười trên môi, Vãn Thanh mừng rỡ, nhưng rồi lại tỏ vẻ thờ ơ. Phu quân đến đây làm gì? Lâm Bảo Bảo trêu chọc, không chào đón ta sao? Vậy ta đi. Nói rồi, anh xoay người định bỏ đi, chàng đứng lại đó. Vãn Thanh kéo anh vào phòng, Lâm Bảo Bảo ung dung ngồi xuống ghế, Vãn Thanh đứng trước mặt anh, ánh mắt đầy oán trách, chu môi như đang đợi Lâm Bảo Bảo giải thích, nhưng Lâm Bảo Bảo đã chuẩn bị sẵn lý do, sao có thể mắc bẫy của cô. Ngồi xuống đi. Anh vỗ vào chiếc ghế bên cạnh, Vãn Thanh miễn cưỡng ngồi xuống. Lâm Bảo Bảo không nói gì, lấy chiếc nhẫn kim cương ra. Vãn Thanh mừng thầm, nhưng vẫn giả vờ thờ ơ. Sao, Ngũ Nguyệt không cần nữa nên chàng lại mang đến cho ta sao? Ai nói Ngũ Nguyệt không cần? Nàng ấy và Thiển Nguyệt đều rất trân trọng, nhưng nếu nhị phu nhân không cần, ta cũng không ép. Nói rồi, anh định cất chiếc nhẫn đi. Đưa đây. Vãn Thanh giật lấy chiếc nhẫn, chưa đợi Lâm Bảo Bảo mở miệng, cô đã tự mình đeo vào ngón áp út. Cô cũng học theo Ngũ Nguyệt, sáng nay đã thấy cô nàng khoe khoang rồi, nên biết rõ chuyện này. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, giờ thì vui rồi chứ. Vãn Thanh là một người phụ nữ thông minh, Lâm Bảo Bảo không cần phải dỗ dành cô như Ngũ Nguyệt hay Lâm Thiển Nguyệt. Vãn Thanh gật đầu, phu quân, chiếc nhẫn này đẹp quá, đẹp hơn cả vàng bạc. Đương nhiên, thứ lấp lánh trên đó gọi là kim cương, cũng rất quý giá, không thua kém gì vàng bạc. Lâm Bảo Bảo lại nói dối trắng trợn, đây chỉ là thủy tinh được luyện từ cát, khác xa kim cương thật, nhưng nói dối nhiều quá, anh cũng tự tin hơn. Vãn Thanh sáng mắt ra, thật sự quý giá hơn vàng sao? Đương nhiên, nhị phu nhân định bán nó đi sao? Hừ, không được sao, chàng đã tặng ta, thì ta có quyền quyết định. Tuy nói vậy, nhưng nhị phu nhân không muốn nghe ý nghĩa của nó sao? Ý nghĩa, chàng lại giở trò gì vậy? Vãn Thanh biết rõ khả năng kiếm tiền của Lâm Bảo Bảo, cũng biết thứ gọi là kim cương này được anh luyện từ cát, nên không tin kim cương lại quý giá. Vì vậy, những lời này hoàn toàn là để thách thức Lâm Bảo Bảo. Lâm Bảo Bảo lần đầu tiên bị vạch trần lời nói dối, ho khan một tiếng, nhị phu nhân quả là thông minh, khiến ta áp lực quá. Không phải đâu, thứ gì phu quân tặng, dù chỉ là một hòn đá, thiếp cũng sẽ trân trọng, thiếp chỉ muốn biết kế hoạch tiếp theo của chàng thôi. Vãn Thanh nhỏ giọng lẩm bẩm. Lâm Bảo Bảo cười khổ, đành phải nói ra suy nghĩ của mình. Anh không coi việc xuống nước là thiếu tôn trọng, mà là cách hiệu quả nhất để đạt được mục đích của cuộc trò chuyện. Lâm Bảo Bảo cũng hy vọng cô nàng này có thể đưa ra ý kiến hay hơn.
Vậy theo nhị phu nhân, có cách nào để liên kết kim cương với giá trị không? Vãn Thanh mỉm cười, vàng bạc quý giá là vì có thể dùng chúng để đổi lấy nhu yếu phẩm hàng ngày, từ quần áo, thức ăn, nhà cửa, đi lại, đến những thứ có giá trị khác. Phu quân muốn nâng cao giá trị của kim cương, thì phải biến nó thành tiền tệ. Ví dụ, dùng một viên kim cương nhỏ này có thể đổi được 10 cân gạo. Lâm Bảo Bảo thở dài, nhìn Vãn Thanh với ánh mắt nghiêm nghị, chắp tay cười nói, nhị phu nhân quả nhiên là mưu sĩ xuất thân từ quốc sự viện. Nghe nàng nói vậy, ta đã sáng tỏ hơn rất nhiều. Hừ, đương nhiên rồi, trong đầu thiếp toàn là những ý tưởng tuyệt vời. Nếu phu quân không tốt với thiếp, sau này thiếp sẽ không nói cho chàng nữa. Nói rồi, Vãn Thanh kiêu ngạo hất cằm, nhìn ra cửa sổ. Lâm Bảo Bảo chỉ biết cười khổ. Nhị phu nhân này thật khó chiều. Thông minh như vậy vừa là ưu điểm, cũng là nhược điểm. Một người cẩn thận như vậy, Lâm Bảo Bảo không thể đối xử với cô như Ngũ Nguyệt hay Lâm Thiển Nguyệt. Nhưng giờ Lâm Bảo Bảo đã từ bỏ ý định nghiên cứu kim cương. Được Vãn Thanh chỉ điểm, anh đã thay đổi suy nghĩ. Thay vì dùng kim cương giả để lừa người, chi bằng làm theo lời cô, nâng cao giá trị của kim cương. Đến một ngày nào đó, khi kim cương có thể thay thế vàng bạc, thì anh sẽ thật sự giàu có. Không cần làm gì, chỉ cần dựa vào kim cương, anh có thể trở thành người giàu nhất thế giới. Từ Cát luyện ra chỉ là thủy tinh xấu xí, nhưng sau khi được anh chế tác, thủy tinh đã biến thành kim cương. Đây là bí mật lớn nhất của anh hiện tại, nhưng để đạt được mục tiêu cuối cùng này, cần rất nhiều thời gian. Nếu 10 năm có thể hoàn thành, thì đã là sớm. Đúng lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa. Lâm Bảo Bảo và Vãn Thanh đồng thời nhìn ra, người có thể đến tận khuê phòng của Vãn Thanh, chắc chắn là Lâm Thiển Nguyệt. Quả nhiên, Vãn Thanh mở cửa, thấy Lâm Thiển Nguyệt đang đứng trước cửa. Thiển Nguyệt tỷ tỷ, mời vào. Tuy ngày thường tình cảm chị em rất tốt, nhưng họ không bao giờ tự ý vào phòng riêng của nhau. Chỉ có Lâm Bảo Bảo là có thể tự do ra vào phòng của ba người họ. Lâm Thiển Nguyệt lắc đầu, không cần đâu, ta đến gọi phu quân. Mã tổng quản đến, đang đợi ở phòng khách. Lâm Bảo Bảo đứng phất dậy, nhíu mày, ông ta đến làm gì? Có nói gì không? Lâm Thiển Nguyệt lắc đầu, không biết, ông ta không nói, nhưng nhìn vẻ mặt có vẻ không vui. Lâm Bảo Bảo nhìn Vãn Thanh, nhị phu nhân, ta đi trước. Nói xong, anh đứng dậy rời đi. Vãn Thanh vừa mới nghĩ ra vài kế hoạch định làm với Lâm Bảo Bảo, không ngờ lại xui xẻo như vậy. Thiển Nguyệt tỷ tỷ, tỷ đúng là chị ruột của muội. Vãn Thanh bĩu môi, vẻ mặt không vui. Lâm Thiển Nguyệt mỉm cười, muội cũng đừng trách ta, không phải ta muốn phá đám, mà là Mã tổng quản đến. Ở một nơi khác, Lâm Bảo Bảo đến phòng khách, từ xa đã thấy Mã Kế đang đi đi lại, vẻ mặt lo lắng, thỉnh thoảng lại đấm tay trái vào tay phải. Lâm Bảo Bảo thấy vậy mới bước vào. Mã tổng quản đột nhiên đến thăm, không biết có chuyện gì. Mã Kế giật mình, vội vàng tiến lên, nắm lấy vai Lâm Bảo Bảo, vẻ mặt đau khổ. Lâm công tử, tiểu nhân đã nói rồi, phủ Doãn muốn nhắn với công tử, mời công tử đến phủ dùng bữa. Chẳng phải ngươi đã từ chối rồi sao? Sao lại bày ra vẻ mặt này? Lâm Bảo Bảo tự mình ngồi xuống, rót cho Mã Kế một chén trà. Mã Kế cưỡi ngựa đường xa đến đây, đúng là đang khát nước, liền cầm chén trà lên uống cạn, lau miệng rồi mới ngồi xuống ghế bên cạnh. Sáng nay phủ Doãn lại sai tiểu nhân đến mời công tử bằng được. Lâm Bảo Bảo cũng muốn gặp Khâu Quang Nhật, dù sao, cứ để Khâu Dịch làm trung gian, sớm muộn gì cũng sẽ xảy ra vấn đề vì bất đồng quan điểm. Phủ Doãn vì sao nhất định phải nhờ ngươi đến mời ta? Lâm Bảo Bảo vừa hỏi vừa nhấp trà. Xem ra phân tích của công tử hôm qua là chính xác. Phủ Doãn đúng là nghi ngờ chúng ta, nhưng ông ta cũng không định làm gì tiểu nhân. Vì vậy, việc sai tiểu nhân đến mời, chắc là muốn nói chuyện thẳng thắn với công tử. Lâm Bảo Bảo suy tư gật đầu. Nếu vậy, ta sẽ đi với ngươi một chuyến. Nói rồi, anh đứng dậy. Mã Kế ngẩng đầu nhìn anh. Công tử, sáng nay khi tiểu nhân đến phủ Ngư Thành, còn gặp một người. Ai vậy? Tên gian trá Diệp. Lâm Bảo Bảo nhớn mày. Hắn ta đến làm gì? Hắn nói muốn đích thân cảm ơn Lâm công tử vì 10 vạn cân lương thực lần trước. Cảm ơn, hắn ta đến thăm dò ta thì có. Chuyện này thì tiểu nhân không rõ, nhưng phủ Doãn có nói riêng với tiểu nhân. Tên Diệp này đến đây không liên quan gì đến ông ta. Mong Lâm công tử đừng lo lắng. Lâm Bảo Bảo gật đầu, vậy đi thôi. Anh cũng muốn xem phủ Doãn Hạo Thành đang giở trò gì. Hạo Thành xảy ra chuyện lớn như vậy, do Diệp Kính Vũ một tay gây ra, khiến cả vùng Hạo Thành 4 bề ngàn dặm rơi vào nạn đói. Mà triều đình không hề truy cứu trách nhiệm của hắn còn có thể bình an vô sự đến tìm anh. Điều này cho thấy Diệp Kính Vũ không phải người tầm thường. Lần này đến đây, e rằng hắn có mưu đồ khác. Nhưng Lâm Bảo Bảo không sợ, Ngư Thành đang dần dần nằm trong tầm kiểm soát của anh. Tuy thế lực của anh vẫn chưa phát triển đến các vùng lân cận, nhưng Lâm Bảo Bảo có yêu cầu gì, anh tin chắc Khâu Quang Nhật sẽ hợp tác. Sau đó, hai người rời khỏi Ngư Bối thôn, cưỡi ngựa thẳng tiến đến Ngư Thành. Lần này, Lâm Bảo Bảo không mang theo bất kỳ tùy tùng nào, chỉ mang theo một khẩu súng trúc đã được cải tiến để phòng thân.
Anh không sợ Khâu Quang Nhật bày hồng môn yến, phủ Ngư Thành bây giờ không thể thiếu anh. Nếu anh xảy ra chuyện gì, thì Khâu Quang Nhật cũng đừng hòng sống yên ổn. Có thể nói, tuy hai người đều không ưa gì nhau, nhưng vì ràng buộc lợi ích, nên đã không thể tách rời. Giang Khôn ba người không hề hay biết, kế hoạch tấn công Nham Tử Sơn của Đào Nguyên Trấn vẫn đang được tiến hành thuận lợi. Lâm Bảo Bảo và Mã Kế đến Ngư Thành khi trời đã xế chiều, đến trước cửa phủ Ngư Thành, thị vệ đối xử với Lâm Bảo Bảo rất cung kính, liên tục gọi Lâm viên ngoại, cho anh đủ mặt mũi. Lâm Bảo Bảo không hề tỏ vẻ gì, trước khi gặp Khâu Quang Nhật, mọi chuyện đều có thể là giả. Chẳng mấy chốc, hai người đến đại sảnh, nhìn hai con sư tử đá oai vệ trước cửa, Lâm Bảo Bảo thầm cảnh giác, tuy không phải lần đầu đến đây, nhưng anh biết đại sảnh là nơi bàn chuyện quân cơ, không phải nơi tiếp khách. Việc Khâu Quang Nhật sắp xếp gặp mặt ở đây khiến Lâm Bảo Bảo suy nghĩ miên man. Lâm Bảo Bảo bước vào, thấy Khâu Quang Nhật đang ngồi ở vị trí chủ tọa, phía sau là bức tranh mãnh hổ xuống núi. Căn phòng được bài trí trang nghiêm, chỉ có làn khói nhang thoang thoảng. Bên cạnh Khâu Quang Nhật là một người đàn ông trung niên mặc quan phục, người này sắc mặt tiều tụy, hốc mắt sâu hoắm, có thể thấy gần đây ông ta không được nghỉ ngơi đầy đủ, do làm việc ngày đêm. Lâm Bảo Bảo chắp tay hành lễ. Hạ quan Lâm Bảo Bảo bái kiến phủ Doãn đại nhân. Tuy chỉ là chức quan hữu danh vô thực ở phủ nội vụ, nhưng anh vẫn phải giữ lễ nghi. Khâu Quang Nhật đứng dậy cười lớn, hoan nghênh Lâm viên ngoại đến từ xa, mời ngồi. Thái độ này rất bất thường, ông ta là quan tứ phẩm, mà lại mời Lâm Bảo Bảo, quan lục phẩm, ngồi vào vị trí cao hơn, có phần quá đáng. Lâm Bảo Bảo chỉ hơi ngạc nhiên, rồi ung dung ngồi xuống chiếc ghế bên cạnh. Vị trí này vừa hay đối diện với người đàn ông trung niên mặc quan phục kia. Lâm Bảo Bảo hỏi, phủ Doãn đại nhân, vị này là? Khâu Quang Nhật giải thích, đây là phủ Doãn Hạo Thành, Diệp Kính Vũ, là đồng liêu của ta. Diệp Kính Vũ đứng dậy, chắp tay với Lâm Bảo Bảo, đã nghe danh Lâm công tử đã lâu, hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Lâm Bảo Bảo giả vờ ngạc nhiên, hóa ra là Diệp đại nhân, thất kính, nghe nói Hạo Thành gần đây gặp nạn, không biết tình hình đã khá hơn chưa? Nhờ 10 vạn cân lương thực của Lâm viên ngoại, hiện tại người dân Hạo Thành đã vượt qua nạn đói, ta đến đây là để cảm ơn Lâm viên ngoại. Tuy Diệp Kính Vũ nói năng khách sáo, nhưng lại không hề tỏ ra thấp kém, ánh mắt nhìn Lâm Bảo Bảo luôn mang vẻ dò xét. Lâm Bảo Bảo thầm thở dài, qua vài câu nói, anh đã nhận ra Diệp Kính Vũ không hề đơn giản, bề ngoài có vẻ khách sáo với anh, nhưng lại có ẩn ý gì đó. Mã Kế ngồi bên cạnh Lâm Bảo Bảo cũng không dám nói gì, chỉ cúi đầu im lặng. Lúc này, Khâu Quang Nhật nói, Diệp đại nhân, Lâm viên ngoại đã đến rồi, ông có thể nói rõ mục đích của mình rồi chứ? Lâm Bảo Bảo cũng vểnh tai lên nghe, anh cũng muốn biết Diệp Kính Vũ muốn làm gì. Diệp Kính Vũ gật đầu, ngồi xuống, chậm rãi nói, nạn đói ở Hạo Thành coi như đã tạm thời được giải quyết, nhưng vì thiếu hụt lương thực quá lớn, 10 vạn cân lương thực của Lâm viên ngoại chỉ đủ cho dân chúng ăn một bữa cháo cầm hơi. Ta cứ nghĩ có thể gắng gượng qua được, nhưng hôm trước, quan lại địa phương báo cáo, đã xuất hiện thảm kịch người ăn thịt người. Lâm Bảo Bảo nhíu mày, anh nghe ra ẩn ý trong lời nói của Diệp Kính Vũ, người ăn thịt người là chuyện rất tàn khốc, nhưng Diệp Kính Vũ lại cố tình nói ra trước mặt anh, mục đích đã rõ ràng, nói cho cùng, hắn vẫn là muốn xin lương thực, chỉ là lần này không có Khâm Sai, mà là hắn tự mình đến. Lâm Bảo Bảo im lặng lắng nghe, Khâu Quang Nhật tỏ vẻ ngạc nhiên, liếc nhìn Lâm Bảo Bảo, rồi lắc đầu, Diệp đại nhân, e rằng lần này ông đã đến nhầm chỗ, Ngư Thành hiện tại cũng không còn lương thực dư thừa. Diệp Kính Vũ gật đầu, ta biết Khâu đại nhân không còn lương thực, nên mới đến đây, thay mặt cho hàng chục vạn bách tính Hạo Thành, xin Lâm viên ngoại cho mượn lương thực để vượt qua khó khăn. Chắc hẳn Lâm viên ngoại sẽ không thấy chớt mà không cứu chứ. Câu nói này bề ngoài có vẻ là lời cầu xin, thậm chí còn lấy hàng chục vạn bách tính ra làm lý do, nhưng thực chất là đang đòi lương thực của Lâm Bảo Bảo. Bọn họ không ngốc, đã điều tra rõ ràng, biết Lâm Bảo Bảo trồng 1000 mẫu ruộng trong năm nay, không thể chỉ có 12 vạn cân. Không chỉ Diệp Kính Vũ không tin, mà Khâu Quang Nhật cũng không tin, nếu không, ông ta đã không làm chuyện ngu ngốc là ám sát Khâm Sai, suýt mất mạng. Lúc này, Khâu Quang Nhật mỉm cười, quay sang nhìn Lâm Bảo Bảo, ông ta muốn xem Lâm Bảo Bảo sẽ trả lời thế nào. Thực ra, trong lòng ông ta đã đoán được câu trả lời của Lâm Bảo Bảo. Mã Kế ngồi bên cạnh cũng tái mặt, Diệp Kính Vũ đúng là không biết xấu hổ, dám nói ra những lời trơ trẽn như vậy. Lâm Bảo Bảo thở dài, nói, chuyện xảy ra ở Hạo Thành đúng là một thảm kịch, nhưng ta đã dâng hết số lương thực còn lại rồi, có Khâm Sai làm chứng, chẳng lẽ Diệp đại nhân vẫn không tin? Hơn nữa, những lời này của Diệp đại nhân không chỉ là không tin tưởng ta, mà còn là không tin tưởng Khâm Sai. Nếu chuyện này truyền đến kinh thành, Lâm Bảo Bảo rất khôn khéo, muốn chơi trò chơi chữ với Diệp Kính Vũ, nhưng Diệp Kính Vũ không phải đối thủ dễ chơi. Diệp Kính Vũ nhớn mày, ta không hề có ý coi thường Khâm Sai, lần này đến đây cũng không phải là mặt dày mày dạn đến xin lương thực,
mà là thật sự không còn cách nào khác. Lâm viên ngoại cũng nuôi sống 500 dân làng, chắc cũng hiểu được tấm lòng yêu dân như con của ta chứ. Lâm Bảo Bảo cười khẩy, dựa người vào ghế, nếu Diệp đại nhân yêu dân như con, thì tại sao lại để Hạo Thành xảy ra thảm kịch như vậy? Ta nghe không sai nói, chính Diệp đại nhân đã biển thủ lương thực, từ túi riêng, đây mới là nguyên nhân của thảm kịch. Sao Diệp đại nhân không tự mình giải quyết, mà lại đẩy rắc rối sang cho ta? Đây là đạo lý gì? Nói đến nước này, Lâm Bảo Bảo cũng không sợ đắc tội với Diệp Kính Vũ, cho dù phía sau hắn có người chống lưng, Lâm Bảo Bảo cũng sẽ không lùi bước. Diệp Kính Vũ hừ lạnh, ngươi chỉ là một tên viên ngoại lang nho nhỏ, mà dám hỗn láo với ta sao? Lâm Bảo Bảo, hôm nay ta nói cho ngươi biết, ngươi lập tức giao ra 10 vạn cân lương thực, ta có thể bỏ qua chuyện cũ, nếu không, đừng trách ta không khách khí. Ngươi có lương thực hay không? Đừng tưởng có thể giấu trời qua biển. Lâm Bảo Bảo cười khẩy, ta có lương thực hay không? Liên quan gì đến ngươi? Ngươi chỉ là một tên tham quan đến từ Hạo Thành, mà dám lên mặt dạy đời ta sao? Trước mặt ta, ngươi chỉ là một con sói đội lốt người mà thôi. Đừng có được voi đòi tiên. Ngươi, Diệp Kính Vũ tức giận đứng dậy, chỉ tay vào Lâm Bảo Bảo, nhưng không biết nên uy hiếp thế nào, đành quay sang Khâu Quang Nhật. Khâu đại nhân, chẳng lẽ đây là cách quản lý thuộc hạ của ngài sao? Lâm Bảo Bảo quay sang Khâu Quang Nhật, trêu chọc, Phủ Doãn đại nhân, Diệp đại nhân nói đúng đấy, sao ngài không nghiêm trị ta? Câu nói này có hai nghĩa, Mã Kế hiểu, Khâu Quang Nhật cũng hiểu. Mã Kế thầm kêu khổ, hôm nay ông ta không biết chuyện gì, mà lại bị vạ lây, khiến tâm trạng ông ta cũng trở nên tồi tệ. Nhưng khi nhìn thấy ánh mắt lạnh lùng của Lâm Bảo Bảo, Khâu Quang Nhật lập tức hiểu ra, cầm chén trà lên, nói, Diệp đại nhân, nếu ông nắm được tội danh khai man của thuộc hạ ta, sao không trực tiếp tấu lên triều đình, mà lại đến đây làm bộ làm tịch? Diệp Kính Vũ giật mình, hắn không ngờ Khâu Quang Nhật lại bênh vực một tên viên ngoại lang nho nhỏ, nhưng rồi hắn cũng hiểu ra, cười lạnh, ra là vậy, khó trách tên tiểu tử này lại kiêu ngạo như vậy, hóa ra là có Khâu đại nhân chống lưng. Khâu Quang Nhật tức giận, ném mạnh chén trà xuống bàn. Diệp Kính Vũ, ta nể mặt ngươi là đồng liêu, lại là quan triều đình, nhưng ngươi đừng có được voi đòi tiên. Diệp Kính Vũ hừ lạnh, biết mình không thể lấy được lợi lộc gì ở Khâu Quang Nhật, liền quay sang Lâm Bảo Bảo, ta hỏi ngươi lần cuối, 10 vạn cân lương thực, giao hay không? Bây giờ giao ra coi như ta mượn của ngươi, sang năm sẽ trả cả vốn lẫn lời. Lần này, Lâm Bảo Bảo cũng đứng dậy, nghiêm nghị nói, nếu ta không giao thì sao? Vậy ta sẽ tấu lên triều đình. Hạo Thành đã không yên ổn, thì cũng đừng hòng để các ngươi sống yên ổn. Lâm Bảo Bảo thầm mắng Diệp Kính Vũ là lão già vô liêm sỉ, rõ ràng là muốn ăn vạ, lại còn muốn kéo người khác chớt chung. Khâu Quang Nhật cũng biến sắc, tuy không phải nhắm vào ông ta, nhưng lợi ích của ông ta và Lâm Bảo Bảo gắn liền với nhau. Nếu Lâm Bảo Bảo xảy ra chuyện, ông ta cũng không yên ổn. Diệp Kính Vũ, ngươi muốn chớt sao? Lần này, Khâu Quang Nhật không hề sợ hãi, vì ông ta biết Lâm Bảo Bảo được khâm sai chống lưng. Diệp Kính Vũ không biết nước ở đây sâu đến đâu, mà còn dám đến gây rối. Hừ, ta là quan triều đình, lần này đến đây có hàng trăm người biết, nếu ngươi dám động đến ta sẽ khiến các ngươi sống không yên ổn. Nói đến nước này, Lâm Bảo Bảo, Khâu Quang Nhật và Mã Kế đều hiểu ra. Lâm Bảo Bảo nhìn Khâu Quang Nhật, Khâu Quang Nhật cũng nhìn anh, hai người nháy mắt với nhau, coi như đã đạt được sự đồng thuận. Hai người luôn tính kế lẫn nhau, mà lại cùng muốn trừ khử một người, chứng tỏ Diệp Kính Vũ rất đáng ghét. Lúc này, Lâm Bảo Bảo đột nhiên thay đổi thái độ, gượng cười nói, Diệp đại nhân, có gì từ từ nói, chỉ là muốn lương thực thôi mà, 10 vạn cân, ta cho ông là được. Diệp Kính Vũ mừng rỡ, thật sao? Lâm Bảo Bảo gật đầu, đương nhiên là thật, nhưng 10 vạn cân không phải số lượng nhỏ. Xin Diệp đại nhân cho ta chút thời gian chuẩn bị, chậm nhất 3 ngày, ta sẽ cho người đưa lương thực đến Hạo Thành. Diệp Kính Vũ nhìn Lâm Bảo Bảo hồi lâu, rồi cười khẩy, ngươi tưởng ta ngu sao? Nếu ta về mà không thấy lương thực, thì làm sao ta mang ngươi về được? Hơn nữa, nếu ta gặp chuyện bất trắc trên đường về thì sao? Lâm Bảo Bảo hừ lạnh, nếu vậy, Diệp đại nhân cứ về báo cáo với triều đình, nói ta cố tình kháng chỉ, phạm thượng, còn lương thực, cho dù ta có đốt hết cũng sẽ không cho ông một hạt, đổ vỏ ai mà chẳng biết. Lâm Bảo Bảo còn giỏi hơn, đối phó với loại vô lại này, chỉ có thể dùng cách vô lại hơn. Quả nhiên, Diệp Kính Vũ cũng phải nhượng bộ, hắn không phải thật sự không sợ chớt, thậm chí còn rất sợ chớt, chỉ cần có cách giải quyết nạn đói, hắn sẵn sàng thỏa hiệp. Được, ta có thể về đợi, nhưng làm sao ta đảm bảo an toàn? Khâu Quang Nhật cười khẩy, Diệp đại nhân, ông thật sự khiến ta mở mang tầm mắt, có thể diễn trò vô liêm sỉ đến mức này. Hừ, Khâu Quang Nhật, chúng ta chó chê mèo lắm lông. Diệp Kính Vũ và Khâu Quang Nhật đúng là cùng một ruột, nhưng Khâu Quang Nhật tuy tham lam nhưng vẫn có chút giới hạn, còn Diệp Kính Vũ thì hoàn toàn không có nguyên tắc. Lúc này, Lâm Bảo Bảo nói, ông yên tâm, cho dù muốn động đến ông,
cũng sẽ không phải trên đường về. Ông nghĩ ta và Phủ Doãn ngu sao? Được, vậy cứ quyết định như vậy. Trong vòng 3 ngày, nếu ta không thấy 10 vạn cân lương thực, thì Lâm viên ngoại cứ chờ triều đình xử lý. Nói xong, Diệp Kính Vũ phủi tay áo bỏ đi. Đại sảnh rộng lớn chỉ còn lại 3 người Lâm Bảo Bảo. Mã Kế thậm chí không dám thở mạnh. Đây là lần đầu tiên vấn đề lương thực được đưa ra bàn bạc công khai, nhất là trước mặt Khâu Quang Nhật. Người khác có thể không biết, thậm chí là Diệp Kính Vũ cũng không dám chắc Lâm Bảo Bảo có lương thực hay không. Nhưng Mã Kế là người trong cuộc. Ông ta biết Lâm Bảo Bảo còn nắm giữ 20 vạn cân lương thực. Lúc này, Khâu Quang Nhật nghiến răng nghiến lợi. Tên Diệp Kính Vũ khốn kiếp này, ta phải giết hắn giữa đường. Lâm Bảo Bảo lập tức phản bác, bưng chén trà lên, không được. Khâu Quang Nhật nhíu mày. Vì sao? Chẳng lẽ ngươi muốn ta chơi trò chơi với ngươi sao? Lâm Bảo Bảo cười khẩy. Phủ Doãn đại nhân đang lo lắng điều gì? Hừ, tuy ta không chắc ngươi có lương thực hay không, nhưng ta không thể mạo hiểm. Giết hắn là xong chuyện. Hạo Thành bây giờ đang loạn, chính là thời cơ tốt nhất để ra tay. Ngươi đừng có dài dòng nữa. Lâm Bảo Bảo nhấp một ngụm trà đã nguội. Muốn giết hắn thì lúc nào cũng có cơ hội. Phủ Doãn đại nhân đừng nóng vội, đừng quên xưa bày nay xem. Khâu Quang Nhật bị Lâm Bảo Bảo dùng thái độ này nói chuyện, cảm thấy rất khó chịu, nhưng lời cảnh báo của Lâm Bảo Bảo cũng khiến ông ta cảnh giác. Vậy ý ngươi là sao? Diệp Kính Vũ tuy điên rồ, nhưng đối với chúng ta mà nói, đây là cơ hội ngàn năm có một. Chẳng lẽ Khâu đại nhân không muốn nhân cơ hội này thâu tóm Hạo Thành sao? Lâm Bảo Bảo luôn là người biết cách mượn gió bẻ măng. Đối với anh, rắc rối không chỉ mang đến nguy hiểm, mà còn tiềm ẩn cơ hội. Khâu Quang Nhật sáng mắt ra, cười lạnh, ngươi lại đang âm mưu gì? Việc Lâm Bảo Bảo nói ra những lời này khiến Khâu Quang Nhật mừng thầm. Hai người họ coi như đã cùng hội cùng thuyền. Nếu có thể nhân cơ hội này kiếm lời, ông ta dĩ nhiên rất vui vẻ. Mã Kế cũng nhìn Lâm Bảo Bảo với ánh mắt đầy ẩn ý, không biết đang nghĩ gì, nhưng nếu Lâm Bảo Bảo và Khâu Quang Nhật hợp tác, đối với ông ta mà nói tuyệt đối là chuyện tốt. Như vậy, ông ta không cần phải làm người hòa giải giữa hai người nữa. Lâm Bảo Bảo nói, hắn ta muốn 10 vạn cân lương thực, ta cho hắn 20 vạn cân. Đợi khi Diệp Kính Vũ nhận được lương thực, Khâu đại nhân lập tức phái người ám sát hắn, sau đó nhanh chóng kiểm soát toàn bộ Hạo Thành. Khâu Quang Nhật giật mình, không phải vì việc giết Diệp Kính Vũ, mà là vì 20 vạn cân lương thực mà Lâm Bảo Bảo vừa nói. Ông ta đoán Lâm Bảo Bảo có lương thực, nhưng không ngờ lại nhiều như vậy. Mã Kế cũng ngớ người, không biết Lâm Bảo Bảo còn bao nhiêu bài tẩy nữa, nhưng nhìn tình hình này, chắc chắn sẽ là một ván cờ lớn. Ngươi thật sự có 20 vạn cân lương thực? Khâu Quang Nhật trừng mắt hỏi. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, đúng vậy, ta đã bàn bạc với Khâm Sai, định bán số lương thực này, nhưng vẫn chưa tìm được đường vận chuyển an toàn. Diệp Kính Vũ đã tự mình đưa đến cửa. Nghe vậy, Khâu Quang Nhật chỉ biết bội phục, khó trách Lâm Bảo Bảo có thể nhanh chóng kết thân với Khâm Sai, lại có thể khiến Thôi Minh Sung tha cho mình chỉ bằng một câu nói. Món hời này quả thật là con số khổng lồ. So với đó, mạng sống của ông ta đáng giá bao nhiêu? Khâu Quang Nhật hỏi, hôm nay ngươi nói hết mọi chuyện cho ta, không sợ ta tiết lộ ra ngoài sao? Lâm Bảo Bảo cười khẩy, sợ chứ, sao lại không sợ, nhưng Khâu đại nhân dám sao? Không nói đến hậu quả của việc tố cáo ta, mà chính bản thân ông cũng đừng hòng sống yên ổn. Ta nói đúng chứ? Khâu Quang Nhật nghiêm nghị gật đầu. Vì vậy, bây giờ ông chỉ có một con đường, đó là hợp tác với ta. Kiếm được tiền, ông cũng được chia phần. Nếu muốn cùng chớt, ta đảm bảo ông sẽ không thấy mặt trời ngày mai. Lâm Bảo Bảo nhìn ông ta, ánh mắt lạnh lùng. Bây giờ anh hoàn toàn có đủ thực lực để nói những lời này. Tuy hậu quả của việc này rất nghiêm trọng, nhưng Lâm Bảo Bảo hiện tại có đủ binh mã, có thể dễ dàng lấy mạng Khâu Quang Nhật. Mất mạng rồi, thì tất cả những gì ông ta có cũng sẽ tan thành mây khói. Khâu Quang Nhật sao có thể không hiểu đạo lý đơn giản này. Ông ta hít sâu một hơi. Được, ta đồng ý vài chữ ngắn ngủi, nhưng lại thể hiện quyết tâm và sự liều lĩnh của ông ta. Lâm Bảo Bảo nói đúng, nếu ông ta từ chối hợp tác, thì chỉ có con đường chớt. Nếu cái giá phải trả cho việc tố cáo Lâm Bảo Bảo là mạng sống, thì tố cáo còn có ý nghĩa gì? Hơn nữa, mấy hôm nay Khâu Quang Nhật cũng đã phân tích tình hình. Bề ngoài, ông ta vẫn nắm quyền, kiểm soát toàn bộ Ngư Thành và hơn 10 thôn trấn lân cận. Nhưng nếu suy nghĩ kỹ, Khâu Quang Nhật kinh ngạc phát hiện, ảnh hưởng của Lâm Bảo Bảo ở khắp mọi nơi. Ngay cả Mã Kế, người ông ta coi là tâm phúc, cũng đã bị Lâm Bảo Bảo mua chuộc. Điều này khiến Khâu Quang Nhật vô cùng lo lắng. Nhưng ông ta cũng phải thừa nhận, Lâm Bảo Bảo là một người rất có năng lực, lại có sức hút đặc biệt. Điều này khiến ông ta phải hổ thẹn. Vì vậy, từ lâu ông ta đã có ý định hòa giải, thậm chí là đầu quân cho Lâm Bảo Bảo. Chỉ là ông ta dù sao cũng là Phủ Doãn, không có thời cơ thích hợp, ông ta không thể hạ mình. Nhưng hôm nay, nhờ Diệp Kính Vũ, lại tạo cơ hội cho hai người làm lành. Lâm Bảo Bảo cười lớn, Khâu đại nhân, ông đã thay đổi rồi. Khâu Quang Nhật vẫn chưa quen với việc bị Lâm Bảo Bảo trêu chọc, cảm giác như bị lột trần. Ta thay đổi thế nào?
Ông đã biết nhìn xa trông rộng, biết cân nhắc thiệt hơn. Lời nhận xét này của Lâm Bảo Bảo rất khách quan, khiến Mã Kế cũng phải gật gù. Thực ra, ngay cả ông ta cũng không ngờ Phủ Doãn Ngư Thành lại chịu cúi đầu trước Lâm Bảo Bảo. Chuyện này e rằng nói ra bên ngoài cũng không ai tin, nhưng muốn có được sự tin tưởng của Lâm Bảo Bảo không phải chuyện dễ. Lâm Bảo Bảo biết lão già này rất xảo quyệt, nếu ông ta dĩ độc trị độc, thì cuối cùng Lâm Bảo Bảo sẽ rơi vào thế bất lợi. Đến lúc đó, lão già này chắc chắn sẽ không nương tay. Khâu Quang Nhật hừ lạnh, xem ra ngươi đã nghiên cứu ta rất kỹ, nhưng ta lại thấy ngươi ngày càng xa lạ. Ngươi lại có thể tích trữ 20 vạn cân lương thực ngay trước mắt ta, ngươi giỏi thật đấy. Lâm Bảo Bảo nghe ra trong lời nói của ông ta có sự pha trộn của nhiều cảm xúc, vừa có sự ngưỡng mộ, vừa có sự ghen tị, thậm chí còn có sự oán hận và sùng bái. Nếu không xét đến đúng sai, chỉ nhìn từ góc độ cá nhân, Lâm Bảo Bảo đã tạo ra kỳ tích, khiến vùng đất cằn cỗi như Ngưu Bối thôn sản xuất được 30 vạn cân lương thực. Đây là một kỳ tích đáng kinh ngạc. Khâu đại nhân quá khen. Chúng ta nói vào chuyện chính, bàn về kế hoạch tiếp theo đi. Lâm Bảo Bảo không muốn tiếp tục vấn đề này. Nếu cứ nói tiếp, với sự khôn ngoan của lão già này, rất có thể anh sẽ bị phát hiện thêm bí mật. Khâu Quang Nhật tự rót cho mình một chén trà. Được, nếu ngươi đã có kế hoạch, ta sẽ lắng nghe. Vừa hay dạo này ta bận công việc, cũng hơi mệt. Lâm Bảo Bảo lắc đầu. Hôm nay chúng ta đã nói chuyện thẳng thắn với nhau, ta cũng không khách sáo với Phủ Doãn đại nhân nữa. Ông cứ nói thẳng, đừng vòng vo. Tuy trong lòng vẫn còn chút khó chịu, nhưng Khâu Quang Nhật cũng chấp nhận hiện thực, biết mình không thể thiếu Lâm Bảo Bảo. Vậy ta nói thẳng, lát nữa Phủ Doãn đại nhân sẽ sắp xếp người cùng ta về Ngưu Bối thôn, vận chuyển 20 vạn cân lương thực đến Ngư Thành ngay trong đêm. Sau đó, từ ngày mai sẽ vận chuyển đến Hạo Thành. Khâu Quang Nhật nhíu mày, cười lạnh, ngươi đúng là ra tay hào phóng, ta bái phục, nhưng ngươi thật sự định tặng 20 vạn cân lương thực cho Hạo Thành sao? Ngươi nghĩ kỹ chưa? 20 vạn cân, tên Diệp Kính Vũ kia chắc chắn sẽ nuốt một nửa. Lâm Bảo Bảo cười mỉa, ai nói ta tặng cho hắn, ta chỉ muốn chuyển đến Hạo Thành cất giữ thôi. Anh đã nghiên cứu kỹ bản đồ địa phương, sau này muốn bán lương thực thuận lợi, dù bán cho phe nào cũng phải đi qua Hạo Thành. Nếu là thời chiến, Hạo Thành chính là vùng đất chiến lược. Lần này, Diệp Kính Vũ đã cho anh cơ hội vận chuyển lương thực, Lâm Bảo Bảo sao có thể bỏ qua. Khâu Quang Nhật ngẩn người, rồi gật đầu, cũng đúng, dù sao tên đó cũng sống không được bao lâu nữa. Lúc này, Mã Kế, người vẫn luôn im lặng, đột nhiên lên tiếng, Lâm viên ngoại, Phủ Doãn đại nhân, hai vị đừng quên, lần này Diệp Kính Vũ đã gây ra tội lớn, khiến cả triều đình chấn động, mà hắn vẫn bình an vô sự, e rằng phía sau hắn có người chống lưng. Ý của Mã Kế rất rõ ràng, đó là nói cho hai người họ biết, Diệp Kính Vũ tuy có vẻ điên rồ, nhưng hắn có chỗ dựa, nếu không, với tội lỗi lần này, hắn không thể tiếp tục tại vị. Khâu Quang Nhật sáng mắt ra, nhìn Lâm Bảo Bảo, Mã tổng quản nói đúng, ngươi không thể không nghĩ đến chuyện này chứ. Lâm Bảo Bảo cười lạnh, đương nhiên là ta đã nghĩ đến, sau khi đoàn vận chuyển lương thực lên đường, ta sẽ viết thư cho Thôi đại nhân, báo cho ông ấy biết trước, ta tin chắc ông ấy sẽ giải quyết chuyện này. Ta không tin người chống lưng cho Diệp Kính Vũ lại mạnh hơn Khâm Sai. Lâm Bảo Bảo có tính toán của riêng mình, anh biết phía sau Khâm Sai là hoàng đế, được hoàng đế tin tưởng, chứng tỏ Thôi Minh Sung không hề tầm thường. Tuy bây giờ ông ta chỉ là hộ bộ tả thị lang, nhưng với công lao tuần tra phía Bắc lần này, sau này ông ta hoàn toàn có thể trở thành hộ bộ thượng thư. Tuy tất cả chỉ là suy đoán của Lâm Bảo Bảo, nhưng cuộc đời là một canh bạc. Lâm Bảo Bảo quyết định đặt cược vào Thôi Minh Sung. Hơn nữa, có anh âm thầm giúp đỡ, việc lập công đối với Thôi Minh Sung không phải là khó. Đương nhiên, những lời này anh sẽ không nói ra với người ngoài. Khâu Quang Nhật cảm thán, ngươi đúng là lão hồ ly, ta không hiểu, Phiên Vương Lâm gia có nhân tài như ngươi mà không trọng dụng, lại đày ngươi đến đây, chẳng phải là mù mắt sao? Đây hoàn toàn là lời khen ngợi dành cho Lâm Bảo Bảo. Khâu Quang Nhật thật sự không hiểu. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, Phủ Doãn đại nhân đừng cảm thán nữa, hôm nay ta nói cho ông biết, một ngày nào đó, ta nhất định sẽ trở về Lâm gia, đoạt lại tất cả những gì thuộc về ta. Lúc này, Lâm Bảo Bảo không hề che giấu tham vọng và ý định trả thù của mình. Điều này khiến Khâu Quang Nhật và Mã Kế kinh ngạc, những lời điên rồ như vậy chỉ có thể từ miệng Lâm Bảo Bảo nói ra. Nếu là người khác, hai người họ chắc chắn sẽ cho rằng đó là kẻ điên. Phiên Vương Lâm gia là dòng dõi quý tộc do tiên đế sắc phong, có địa vị rất cao ở Đại Đoan. Trong tộc có nhiều người kết hôn với hoàng tộc, mối quan hệ giữa họ ảnh hưởng đến vận mệnh của Đại Đoan. Những lời này của Lâm Bảo Bảo chẳng khác nào lời nói của phản tặc. Điều này khiến Khâu Quang Nhật và Mã Kế sởn gai ốc. Hai người họ lại đi theo một tên phản tặc, thật sự quá nguy hiểm. Lâm Bảo Bảo nhìn hai người, hiểu rõ suy nghĩ của họ, nghiêm nghị nói, những gì ta làm tuy nguy hiểm, nhưng hai người hãy nghĩ xem, nếu thành công, chúng ta sẽ được gì? Ta biết Phủ Doãn đại nhân thích tiền tài, nhưng nói thật, số tiền nhỏ nhoi mà ông tham ô, ta căn bản không coi ra gì. Nếu Phủ Doãn đại nhân có gan,
chúng ta hãy đánh một canh bạc lớn. Nghe những lời kích động này, Mã Kế lộ vẻ mặt khao khát, thử nghĩ xem, nếu Lâm Bảo Bảo lật đổ Lâm gia hiện tại, trở thành phiên vương mới, thì những người đi theo anh chắc chắn sẽ được thăng quan tiến chức. Đến lúc đó, thăng quan phát tài không còn quan trọng nữa, mà là có cơ hội đứng trong triều đình, được hậu thế kính trọng. Khâu Quang Nhật cảm nhận được tham vọng của Lâm Bảo Bảo, nheo mắt hỏi, Lâm Bảo Bảo, ta khâm phục gan dạ và năng lực của ngươi, nhưng lật đổ Lâm gia không phải chuyện dễ dàng. Ngươi dựa vào đâu mà tự tin như vậy? Muốn ông ta cam tâm tình nguyện lên thuyền giặc của Lâm Bảo Bảo, anh phải đưa ra bài tẩy có giá trị. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, thôi được rồi, Phủ Doãn đại nhân, hôm nay ta đã nói quá nhiều rồi, còn bài tẩy của ta là gì? Bây giờ ta chưa thể nói cho ông biết, ông chỉ cần nhớ, chỉ cần ta muốn, không gì là không thể. Chúng ta hãy dùng thời gian để chứng minh tất cả. Đương nhiên, ông cũng có thể đi tố cáo, xem ông có bản lĩnh đó không. Khâu Quang Nhật không nói nên lời. Những lời này của Lâm Bảo Bảo chẳng khác nào ép ông ta chọn phe. Đồng ý thì không sao, từ chối thì chỉ có con đường chết. Sau đó, Lâm Bảo Bảo đứng dậy, Phủ Doãn đại nhân cứ ra lệnh đi, ta sẽ về Ngưu Bối thôn chuẩn bị. Nói rồi, anh xoay người bỏ đi, nhưng vừa đến cửa, anh lại dừng lại, quay đầu nói, à đúng rồi, còn một chuyện nữa, ban đầu ta không định nói, nhưng hôm nay đã nói đến đây rồi, thì ta nói luôn, ta định ra tay với Đào Nguyên Trấn, không làm phiền Phủ Doãn đại nhân nữa, nhưng ta cũng không muốn bị Phủ Ngư Thành cản trở. Phủ Doãn đại nhân hiểu chứ? Khâu Quang Nhật tức giận nghiến răng, Lâm Bảo Bảo hoàn toàn đang leo lên đầu lên cổ ông ta, nhưng ông ta lại không thể từ chối. Lâm Bảo Bảo, Đào Nguyên Trấn là đất phong của huynh đệ ngươi. Lâm Hiên, chẳng lẽ ngươi không tha cho cả huynh đệ mình sao? Lâm Bảo Bảo cười khẩy, ta tha cho hắn có tha cho ta không? Hay nói đúng hơn, ta có thể tha cho Lâm gia, nhưng Lâm gia có ngừng chèn ép ta không? Khâu Quang Nhật thở dài, cuối cùng, ông ta cũng hiểu được nỗi khổ tâm của Lâm Bảo Bảo. Nói cho cùng, tất cả đều là do Lâm gia ép buộc. Nếu không, sao lại có sự phản kháng này? Cuối cùng, Khâu Quang Nhật chỉ biết nhìn Lâm Bảo Bảo rời đi. Đột nhiên, ông ta nhận ra điều gì đó, quay sang nhìn Mã Kế. Mã tổng quản, ngươi còn gì muốn nói không? Những lời kinh ngạc của Lâm Bảo Bảo vừa rồi đã hoàn toàn vạch trần Mã Kế, chứng tỏ ông ta đã tham gia vào chuyện này từ lâu, chỉ là che giấu rất kỹ. Mã Kế sắc mặt biến đổi, nhưng nghĩ lại, mình bây giờ cũng coi như là người của Lâm Bảo Bảo, liền bình tĩnh trở lại. Phủ Doãn đại nhân chẳng phải đã biết rồi sao, cần gì tiểu nhân phải giải thích nữa. Hừ, ngươi đúng là ăn cây táo rào cây sung, được Lâm Bảo Bảo chống lưng, ngươi tưởng ta không dám xử lý ngươi sao? Khâu Quang Nhật không làm gì được Lâm Bảo Bảo là vì bất lực, nhưng nếu ngay cả Mã Kế mà ông ta cũng không xử lý được, thì chức Phủ Doãn này coi như bỏ đi. Mã Kế vội vàng đứng dậy, khom người, tiểu nhân luôn trung thành với Phủ Doãn đại nhân, chưa từng có ý đồ khác. Ngay cả trước đây, Lâm công tử nhiều lần muốn trở mặt với đại nhân, đều là tiểu nhân ở giữa hòa giải mới cứu vãn được tình thế. Tuy trong mắt người ngoài, Phủ Doãn đại nhân không tốt, nhưng đối với tiểu nhân, ngài ấy là người có ơn tri ngộ, bất cứ lúc nào, tiểu nhân cũng sẽ không làm chuyện gì tổn hại đến lợi ích của đại nhân. Những lời này của Mã Kế rất khôn khéo, ông ta rất thông minh, không vì được Lâm Bảo Bảo chống lưng mà nói năng ngông cuồng với Khâu Quang Nhật. Nếu làm vậy, kết cục của ông ta cũng sẽ không tốt đẹp gì. Lâm Bảo Bảo ghét nhất là kẻ vong ân bội nghĩa. Mã Kế thông minh là vì ông ta luôn biết nhìn nhận tình hình, biết vị trí của mình. Quả nhiên, nghe Mã Kế nói vậy, Khâu Quang Nhật sắc mặt dịu lại, gật đầu, tốt, coi như ngươi còn chút lương tâm. Hôm nay ta và Lâm Bảo Bảo đã nói chuyện rõ ràng, ta sẽ không truy cứu ngươi nữa, nhưng ngươi phải luôn ghi nhớ những gì vừa nói. Tiểu nhân nhất định ghi nhớ. Trước đây, trước mặt Khâu Quang Nhật, Mã Kế luôn tự xưng là tiểu nhân, nhưng lần này lại dùng hạ quan. Điều này cho thấy ông ta đang giữ khoảng cách với Khâu Quang Nhật. Khâu Quang Nhật hiểu rõ, nhưng bây giờ ông ta không thể làm gì khác, chỉ có thể bỏ qua. Lâm Bảo Bảo vừa nói, tối nay sẽ vận chuyển 20 vạn cân lương thực đến Ngư Thành. Ngươi là tổng quản phủ nội vụ, chuyện này giao cho ngươi, nhớ chọn người đáng tin cậy, đừng để lộ ra ngoài. Ngư Thành không đơn giản như ngươi nghĩ. Mã Kế chắp tay, tuân lệnh. Nói xong, ông ta xoay người rời đi. Mã Kế lúc này tâm trạng rất tốt, có thể nói là xuân phong đắc ý. Trước đây, tuy là tổng quản phủ nội vụ, trong mắt người ngoài là người có quyền có thế, nhưng chỉ có bản thân ông ta mới hiểu, ông ta chỉ là kẻ giữ tiền cho Khâu Quang Nhật. Nhưng hôm nay, việc Lâm Bảo Bảo công khai đối đầu đã vô tình giải thoát cho ông ta. Mã Kế coi như đã được tự do. Vì vậy, trong lòng ông ta rất biết ơn Lâm Bảo Bảo. Có thể nói, không có Lâm Bảo Bảo thì không có Mã Kế ngày hôm nay. Khi ông ta quay về phủ nội vụ chuẩn bị điều động quân lính, một tên thị vệ tiến đến, nhỏ giọng nói, đại nhân, Tôn tiểu thư đến, nói là có việc tìm ngài. Hừ, ta đang bận, bảo cô ta hôm khác đến. Ông ta đang phải thực hiện mệnh lệnh của Lâm Bảo Bảo và Khâu Quang Nhật, nào có tâm trạng tiếp Tôn Tuyết Mông.
đại nhân, ngài vẫn nên gặp cô ta một lần. Tôn tiểu thư nói có chuyện quan trọng muốn báo cáo. Tên thị vệ nài nỉ. Mã Kế tức giận, tát vào mặt hắn, tên khốn kiếp, ta đã nói là đang bận, sao ngươi lắm lời vậy? Hay là ngươi đã nhận hối lộ của Tôn tiểu thư? Tên thị vệ ôm mặt, kinh hãi nhìn ông ta, vội vàng cầu xin, đại nhân tha mạng, tiểu nhân nào dám nhận hối lộ. Đám quan binh đang đứng chờ sẵn đều nhìn tên thị vệ như nhìn kẻ ngốc, trong mắt bọn họ, dám cãi lại tổng quản, đúng là tự tìm đường chết. Đúng lúc này, từ ngoài cửa bỗng vang lên giọng nói của Tôn Tuyết Mông. Mã tổng quản sao phải tức giận, tiểu nữ đến đây là có chuyện quan trọng muốn nói. Mã Kế quay đầu lại, thấy Tôn Tuyết Mông đang sải bước đi tới, lửa giận bùng lên, Tôn tiểu thư, ngươi thật to gan, dám tự tiện xông vào phủ nội vụ, ngươi có biết đây là tội gì không? Tôn Tuyết Mông mỉm cười, không hề sợ hãi, Mã tổng quản, lần này ta đến là vì việc của Lâm viên ngoại, chẳng lẽ ngài lại nhẫn tâm như vậy sao? Mã Kế biến sắc, mối quan hệ giữa ông ta và Lâm Bảo Bảo tuy là bí mật công khai mà nhiều quan viên ở Ngư Thành đều biết, nhưng không ai dám nói ra, dù sao, Lâm Bảo Bảo cũng chỉ là viên ngoại lang ở phủ nội vụ, nói cho cùng vẫn là thuộc hạ của ông ta không có lý do gì phải nể mặt Lâm Bảo Bảo, nhưng việc bị Tôn Tuyết Mông nói thẳng ra khiến ông ta rất xấu hổ. Đám quan binh bên dưới cũng đang xì xào bàn tán. Mã Kế lớn tiếng nói, thì sao chứ, ta đang bận, không có thời gian nghe ngươi nói, biết điều thì mau cút đi, đừng để ta phải trị tội ngươi mới hối hận. Những lời này là để nói cho Tôn Tuyết Mông biết, có gì thì để sau này nói riêng, bây giờ không phải lúc. Nói rồi, ông ta đẩy Tôn Tuyết Mông ra, lớn tiếng nói, lần này nhận lệnh của phủ Doãn, đến Ngưu Bối thôn, xuất phát ngay, không được chậm trễ. Mã Kế không nói rõ là việc gì, đám quan binh cũng chỉ làm theo lệnh, không hỏi nhiều. Họ xếp hàng đi ra khỏi phủ. Mã Kế không thèm để ý đến Tôn Tuyết Mông, đi theo đội ngũ rời đi. Tôn Tuyết Mông vội vàng đuổi theo. Mã tổng quản, lần này ta đến là vì chuyện giấy phép hành nghề của Lâm viên ngoại, chẳng lẽ ngài không muốn nghe sao? Mã Kế hơi tức giận, nếu vậy sao ngươi không đi tìm Lâm viên ngoại, mà lại đến tìm ta? Tôn Tuyết Mông hỏi, ta nghe nói Mã tổng quản lần này đến Ngưu Bối thôn là để vận chuyển lương thực, không biết có đúng không? Nghe vậy, Mã Kế giật mình, chuyện này chỉ có Lâm Bảo Bảo, Khâu Quang Nhật và ông ta biết, không thể có người thứ tư. Vậy Tôn Tuyết Mông biết được từ đâu? Nhìn thấy vẻ mặt ngạc nhiên của Mã Kế, Tôn Tuyết Mông cười nói, xem ra ta đoán đúng rồi, Mã tổng quản, hay là để tiểu nữ đi cùng ngài? Mã Kế nhìn cô hồi lâu, rồi gật đầu đồng ý. Lúc này, trong lòng ông ta cũng không chắc chắn. Từ khi Lâm Bảo Bảo và Khâu Quang Nhật ra lệnh vận chuyển lương thực đến giờ chưa được nửa canh giờ, mà Tôn Tuyết Mông đã biết, chứng tỏ phía sau có bí mật. Giờ ngay cả ông ta cũng không biết phải làm sao, chỉ có thể đưa Tôn Tuyết Mông theo, để Lâm Bảo Bảo tự xử lý. Được rồi, vậy ngươi đi theo ta. Nói xong, Mã Kế xoay người bỏ đi. Trên đường đi, đám quan binh vừa đi vừa nói cười, thoải mái như mọi khi đi làm nhiệm vụ. Chỉ có Mã Kế là tâm sự nặng nề. Phải biết rằng, chuyện lần này là tuyệt mật, lại liên quan rất lớn. Nếu xử lý không tốt, hậu quả không phải là ông ta có thể gánh vác. Lúc này, Tôn Tuyết Mông hỏi, Mã tổng quản, Lâm viên ngoại cũng vừa ở Ngư Thành, sao không đi cùng ngài? Ngươi hỏi ta làm gì? Lâm viên ngoại làm việc, không ai đoán được, ngươi có thể trực tiếp hỏi anh ta. Ta nghe nói vừa rồi phủ Doãn Hạo Thành, Diệp Kinh Vũ đã cãi nhau một trận lớn với Khâu đại nhân và Lâm viên ngoại, không biết có đúng không? Chẳng lẽ có liên quan đến việc vận chuyển lương thực lần này? Tôn Tuyết Mông liên tục thả thính, khiến Mã Kế bất an. Cuối cùng, ông ta không nhịn được nữa, nhíu mày hỏi, sao ngươi biết nhiều chuyện như vậy? Tôn Tuyết Mông, ngươi rốt cuộc là ai? Câu hỏi này không phải là hỏi tên của Tôn Tuyết Mông, mà là hỏi thế lực phía sau cô. Trong mắt ông ta, tuy Bách Thảo Đường là của công, nhưng Tôn gia không có thực quyền. Việc bị điều đến Ngư Thành, một nơi hẻo lánh, chứng tỏ Tôn gia không nằm trong cốt cán. Nhưng Tôn Tuyết Mông lại biết nhiều chuyện như vậy, thật sự không bình thường. Tôn Tuyết Mông nói, Mã tổng quản, chẳng lẽ ngài không nhận ra tiểu nữ sao? Vì sao ta lại hỏi như vậy? Lúc này, Tôn Tuyết Mông không còn vẻ ngây thơ trước mặt Lâm Bảo Bảo nữa, mà tỏ ra chín chắn hơn tuổi. Mã Kế nhìn cô hồi lâu, rồi không nói gì nữa. Chẳng mấy chốc, đoàn người đến Ngưu Bối thôn. Lâm Bảo Bảo đã sắp xếp mọi việc, cho dân làng và tử sĩ chuyển lương thực từ kho lương dưới lòng đất ra ngoài. Anh vẫn giữ lại một bí mật, vị trí cụ thể của kho lương không thể để lộ ra ngoài. Ngay cả Mã Kế, người có quan hệ thân thiết với anh, cũng không được. Nhưng khi Lâm Bảo Bảo nhìn thấy Tôn Tuyết Mông đi cùng Mã Kế, anh nhíu mày, chuyện hôm nay là tuyệt mật, không thể để người ngoài biết được. A Tam cũng nhíu mày, công tử, sao Mã Kế lại dẫn người ngoài đến? Lâm Bảo Bảo nhỏ giọng nói, báo cho Trịnh thống lĩnh, lệnh cho hắn phái người phong tỏa khu vực xung quanh Ngưu Bối thôn trong vòng 1 dặm, nếu có người khả nghi đến gần, không cần báo cáo, trực tiếp giết chết. Tuy ngày thường anh rất hòa nhã, nhất là với người thân và bạn bè, nhưng khi cần ra tay,
Lâm Bảo Bảo tuyệt đối không nương tay. A Tam lập tức lĩnh mệnh, xoay người rời đi. Lâm Bảo Bảo lại nở nụ cười, bước nhanh đến. Mã tổng quản, đến thì đến, sao lại dẫn theo cái đuôi vậy? Câu hỏi này là dành cho Mã Kế. Mã Kế cười khổ, Lâm viên ngoại, thời buổi này chuột cũng thành tinh, Ngưu Bối thôn bây giờ là đại gia ở Ngư Thành, phải cẩn thận đề phòng. Câu trả lời này cũng là để nhắc nhở Lâm Bảo Bảo phải cẩn thận với Tôn Tuyết Mông. Tôn Tuyết Mông cũng không ngốc, sao có thể không hiểu ý của hai người, liền mỉm cười, lại giả vờ ngây thơ. Lâm viên ngoại, thiếp tự tiện đến đây, không làm chàng giận chứ? Lâm Bảo Bảo đã được Mã Kế nhắc nhở, nên cũng không ngạc nhiên. Đương nhiên là không, Tôn tiểu thư đến từ xa, lần này đi cùng Mã tổng quản, chắc là có tin tốt gì sao? Hi hi, đương nhiên rồi, lần trước chàng và nhị thúc đã thỏa thuận xong, lần này thiếp đến để đưa giấy phép hành nghề. Lâm Bảo Bảo mừng rỡ, thấy A Tam quay lại và gật đầu với anh, liền nói, A Tam, còn không mau mời Tôn tiểu thư vào nhà, ở ngoài gió to, bụi bặm, đừng để nhiễm bệnh. A Tam hiểu ý, vội vàng tiến lên, cười nói, Tôn tiểu thư, mời vào. Tôn Tuyết Mông liếc nhìn xung quanh, hư nhẹ một tiếng, rồi đi theo vào làng. Cô ta cũng muốn ở lại, nhưng áp lực từ Lâm Bảo Bảo quá lớn, hơn nữa lại trước mặt bao nhiêu người, cô ta không dám quá tự do. Tuy vừa rồi cô ta có thể tùy ý nói chuyện với Mã Kế, nhưng Tôn Tuyết Mông biết Lâm Bảo Bảo không dễ chọc, tiễn Tôn Tuyết Mông đi. Nụ cười trên mặt Lâm Bảo Bảo biến mất, nhìn Mã Kế, Mã tổng quản, chuyện này là sao? Lâm công tử, tiểu nhân cũng không biết cô ta bị làm sao nữa. Vừa rồi tiểu nhân đang điều động quân lính, chuẩn bị hành động, thì cô ta xông vào. Không chỉ muốn đi theo tiểu nhân, mà còn biết tất cả những gì chúng ta nói ở đại sảnh. Lâm Bảo Bảo biến sắc, nhíu mày, sao có thể? Chẳng lẽ là Khâu Quang Nhật giở trò? Thấy Lâm Bảo Bảo đang suy nghĩ, Mã Kế tiến lên, nhỏ giọng nói, Lâm công tử, tiểu nhân nghe nói Phủ Doãn và sư gia Thường Ngộ Phong luôn như hình với bóng. Lần này nói chuyện, Thường Ngộ Phong rất có thể đã trốn ở đâu đó nghe lén. Có phải là ông ta không? Lâm Bảo Bảo nhìn Mã Kế với ánh mắt sắc bén. Lão già Thường Ngộ Phong kia luôn âm mưu tính toán, ta chưa có thời gian xử lý ông ta lại dám tính kế ta sao? Nếu thật sự là Thường Ngộ Phong tiết lộ tin tức, thì có phải là ý của Phủ Doãn không? Lâm Bảo Bảo cười khẩy, ngươi nghĩ Khâu Quang Nhật bây giờ có gan đó sao? Cái này thì khó nói. Mã Kế lắc đầu. Lâm Bảo Bảo thở dài, thôi được, cứ làm theo kế hoạch, có A Tam hỗ trợ ngươi vận chuyển lương thực, nhanh chóng lên. Còn đám quan binh hôm nay, bảo bọn họ giữ mồm giữ miệng. Công tử yên tâm, tiểu nhân đã sắp xếp ổn thỏa, ngay cả tiền bịt miệng cũng đã chuẩn bị xong, tuyệt đối không có vấn đề gì. Lâm Bảo Bảo gật đầu, Mã tổng quản làm việc, ta yên tâm, đừng làm ta thất vọng. Đi đi. Mã Kế lúc này mới bắt đầu sắp xếp. Khi Lâm Bảo Bảo về đến nhà, đã thấy Tôn Tuyết Mông đang ngồi chễm chệ trên ghế thái sư, còn ba vị phu nhân thì nhìn cô ta với ánh mắt đầy địch ý. Lâm Thiển Nguyệt thì không sao, dù sao cô cũng là đại phu nhân, vẫn còn giữ được bình tĩnh. Vãn Thanh cũng nhận ra hôm nay có gì đó khác thường, nên không nói gì. Chỉ có Ngũ Nguyệt, vừa nhìn thấy Tôn Tuyết Mông, cô như nuốt phải thuốc súng. Hôm đó, khi lén theo dõi Lâm Bảo Bảo, cô đã tận mắt chứng kiến sự xấu xa của Tôn Tuyết Mông. Nhất là đêm hôm đó, Tôn Tuyết Mông còn đuổi theo bằng xe ngựa, nói rất nhiều lời khiến cô tức giận. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, Thiển Nguyệt, dẫn hai vị phu nhân ra ngoài, ta muốn nói chuyện riêng với Tôn tiểu thư. Lâm Thiển Nguyệt không có ý kiến gì, còn Vãn Thanh, khi nghe thấy không cần mình ra ngoài, cũng thấy ngạc nhiên, nhưng với sự thông minh của mình, cô cũng nhận ra hôm nay có gì đó khác thường. Ngũ Nguyệt không vui, phu quân, có chuyện gì không thể để thiếp và Thiển Nguyệt tỷ tỷ nghe sao? Lâm Bảo Bảo nhíu mày, cô nàng này lại nổi cơn thịnh nộ rồi. Lâm Thiển Nguyệt vội vàng kéo Ngũ Nguyệt lại, nhỏ giọng nói, Ngũ Nguyệt, chúng ta ra ngoài trước, đợi sau rồi nói. Không được, ta không đi, ta muốn xem hồ ly tinh này đến đây làm gì. Ngũ Nguyệt là người luyện võ, sức khỏe hơn người, đẩy Lâm Thiển Nguyệt ra. Lúc này, Tôn Tuyết Mông cười lạnh, Tam phu nhân hình như có ý kiến với ta, không biết ta đã đắc tội gì với cô sao? Cô nói xem, hồ ly tinh, đừng có giả vờ, cô không phải là muốn quyến rũ phu quân ta sao? Ta nói cho cô biết, chỉ cần ta còn sống, cô đừng hòng có cơ hội. Tôn Tuyết Mông cười khẩy rồi, cúi đầu im lặng. Lâm Bảo Bảo không vui, Ngũ Nguyệt, nàng làm loạn đủ chưa? Còn không ra ngoài. Thấy Lâm Bảo Bảo tức giận, Ngũ Nguyệt mới hậm hực bỏ đi. Sau màn đấu khẩu này, không khí trở nên ngượng ngùng. Lâm Thiển Nguyệt cũng đi theo ra ngoài. Trong phòng chỉ còn lại Lâm Bảo Bảo, Vãn Thanh và Tôn Tuyết Mông. Thấy hai người im lặng, Lâm Bảo Bảo ho khan một tiếng, Tôn tiểu thư đừng giận, là ta dạy dỗ không nghiêm, mới khiến Tam phu nhân vô lễ với cô. Lâm Bảo Bảo đã biết Tôn Tuyết Mông đến để đưa giấy phép hành nghề, nên không muốn chọc giận cô ta. Tôn Tuyết Mông thở dài, thôi bỏ đi, nể mặt Lâm viên ngoại, ta không so đo. Nói rồi, cô lấy trong người ra một văn bản,
Trên đó có 4 chữ rõ ràng, giấy phép hành nghề. Lâm Bảo Bảo mừng rỡ, đưa tay định nhận lấy, nhưng Tôn Tuyết Mông lại đột nhiên rút lại. Lâm viên ngoại, giấy phép này là do chàng và nhị thúc đã thỏa thuận, ta không nên giữ lại, nhưng ta rất tò mò, vì sao chàng lại dám mạo hiểm tích trữ lương thực, lừa dối không sai. Vừa nhắc đến chuyện này, nụ cười trên mặt Lâm Bảo Bảo tắt ngấm. Vãn Thanh cũng tỏ vẻ nghiêm trọng, nhìn Tôn Tuyết Mông với ánh mắt dò xét. Lâm Bảo Bảo hít sâu một hơi, hỏi, tuy ta không biết Tôn tiểu thư biết chuyện này từ đâu, nhưng ta cũng rất tò mò. Cô biết chuyện này nguy hiểm như vậy, mà còn dám đến đây, chẳng lẽ không sợ chết sao? Nếu chỉ liên quan đến anh và Khâu Quang Nhật thì không sao, nhưng chuyện lương thực còn liên quan đến Khâm Sai Thôi Minh Sung thì lại không đơn giản. Lần trước, Lâm Bảo Bảo đã đồng ý hợp tác với Thôi Minh Sung, ngay cả anh cũng không dám tùy tiện thay đổi. Nếu không, bùa hộ mệnh sẽ biến thành bùa đòi mạng. Việc Tôn Tuyết Mông hỏi câu này, chứng tỏ cô ta biết nhiều hơn anh tưởng. Điều này khiến Lâm Bảo Bảo phải suy nghĩ nhiều hơn. Tôn Tuyết Mông nói, ta tự có cách để biết được tin tức, không cần Lâm viên ngoại phải quan tâm. Chàng vẫn nên trả lời câu hỏi của ta trước đã. Lâm Bảo Bảo lạnh lùng hỏi, cô nói ta lừa dối Khâm Sai là sao? Còn phải hỏi sao? Ngưu Bối thôn tuy trước đây luôn bị coi là nghèo khó, nhưng bây giờ đã có lương thực, chàng cố tình khai man, lừa gạt Khâm Sai, chẳng phải là tội khi quân sao? Ha ha, Lâm Bảo Bảo ngửa mặt cười lớn, cười đến mức Tôn Tuyết Mông cũng phải nhíu mày. Chẳng lẽ cô ta nói sai rồi sao? Ngay cả Vãn Thanh cũng mỉm cười. Tôn Tuyết Mông vừa rồi còn vênh váo tự đắc, cứ tưởng cô ta biết được bao nhiêu chuyện, nhưng câu nói cuối cùng đã bộc lộ sự thiếu hiểu biết của cô ta. Lâm Bảo Bảo tự rót cho mình một chén trà, nói đầy ẩn ý, Tôn tiểu thư, tuy ta không biết Tôn gia các người là ai, mà dám nhúng tay vào chuyện này, nhưng ta vẫn phải cảnh cáo cô, đừng nhìn sự việc chỉ ở bề nổi, không ai ngu ngốc cả. Cô nghĩ với năng lực của ta, có thể lừa được Khâm Sai sao? Hay là cô nghĩ Khâm Sai do Hoàng thượng phái đến lại không thông minh bằng cô? Tôn Tuyết Mông tái mặt, nheo mắt, ý chàng là chuyện này Khâm Sai cũng biết. Lâm Bảo Bảo nhấp một ngụm trà. Thôi, ta không muốn nói nhảm với cô nữa. Chuyện này vốn không liên quan đến cô. Bây giờ cô giao giấy phép hành nghề ra, rồi có thể đi. Đừng hỏi nhiều. Nếu chọc giận ta, thì Tôn gia đừng hòng sống yên ổn. Trong lời nói của anh có sự uy hiếp mạnh mẽ. Anh vừa mới nói chuyện thẳng thắn với Khâu Quang Nhật. Cho dù hai người không muốn, nhưng thực tế buộc phải liên minh. Nếu không, chỉ có một người được sống. Vì vậy, bây giờ Lâm Bảo Bảo rất tự tin. Nếu anh muốn tiêu diệt Tôn gia, tuyệt đối không khó. Hơn nữa, qua chuyện này, Lâm Bảo Bảo cũng nhận ra, Tôn gia không hề đơn giản như vẻ bề ngoài. Nghĩ kỹ lại, phía sau Tôn gia là Bách Thảo Đường, mà Bách Thảo Đường lại là của công. Như vậy, người chống lưng cho Tôn gia rất có thể là quan chức cấp cao của triều đình. Tuy vẫn chưa biết vì sao Tôn Tuyết Mông lại đột nhiên vạch trần chuyện này, nhưng cũng đủ để khiến Lâm Bảo Bảo cảnh giác. Tuy nhiên, trong mắt anh, Tôn Tuyết Mông vẫn còn quá non nớt, lại còn tự cho mình là thông minh. Nếu cô ta khôn khéo hơn một chút, tiếp tục che giấu, thì có lẽ Lâm Bảo Bảo đã sơ suất để lộ bí mật, nhưng bây giờ thì không thể nào. Lâm Bảo Bảo sẽ không coi cô ta và Tôn gia là thế lực địa phương bình thường nữa. Tuy nhiên, Tôn Tuyết Mông không có ý định rời đi, mà dựa người vào ghế, nói, Lâm viên ngoại còn nhớ những gì thiếp đã nói đêm hôm đó không? Lâm Bảo Bảo nhíu mày, cô nói yêu cầu nào? Chính là yêu cầu đó. Tôn Tuyết Mông cười đắc ý, khiến Vãn Thanh nghiến răng, người phụ nữ này thật sự là tiểu thư khuê các của Tôn gia sao? Sao lại hành xử hời hợt như vậy? Lâm Bảo Bảo im lặng hồi lâu, rồi nói, ta đã nói rồi, chuyện này không được trái với luân thường đạo lý, càng không được trái với lòng trung nghĩa. Yên tâm, chàng là người mà Tôn Tuyết Mông ta coi trọng, sao ta lại hãm hại chàng được? Câu nói này rất trắng trợn, khiến Lâm Bảo Bảo cũng hơi khó xử. Vãn Thanh thì tức giận đến mức bật cười. Tôn tiểu thư đúng là cái gì cũng dám nói. Nếu cô là một cô gái ngoan ngoãn, cho dù không muốn, nhưng chỉ cần phu quân gật đầu, ta cũng sẽ không từ chối. Nhưng cô nghĩ với biểu hiện hiện tại của mình, phu quân sẽ thích cô sao? Tôn Tuyết Mông liếc nhìn cô, lạnh lùng nói, chuyện của ta không cần cô quan tâm. Cô chỉ là một tiểu thiếp, cứ an phận thủ thường đi. Vãn Thanh tức giận, Lâm Bảo Bảo nghiêm giọng nói, được rồi, rốt cuộc cô muốn gì? Rất đơn giản, ta cho Lâm viên ngoại hai lựa chọn. Một là đưa cho ta 3 phần số lương thực chàng vận chuyển đến Hạo Thành. Lâm Bảo Bảo đứng phắt dậy, ánh mắt sắc bén, Tôn Tuyết Mông, ta thấy cô bị điên rồi. Anh không thể hiểu nổi vì sao một người lại có thể thay đổi nhanh như vậy. Chẳng lẽ anh đã nhìn nhầm người sao? Ban đầu, anh đề xuất ngoại giao nước Hoa là để kết giao với các thế lực địa phương, nhằm kiềm chế Khâu Quang Nhật. Nhưng bây giờ xem ra, anh đã chọn nhầm người. Tôn Tuyết Mông tuyệt đối không phải người lương thiện. Lâm viên ngoại đừng vội giận, nghe thiếp nói hết đã. Nếu chàng không đồng ý, ta còn lựa chọn thứ hai, đó là cưới ta, để ta làm đại phu nhân. Qua một số manh mối, Tôn Tuyết Mông đã nhận ra tiềm năng to lớn của Lâm Bảo Bảo, nên mới có ý nghĩ này. Dù sao,
Ở thời đại này, hôn nhân chính trị là cách nhanh nhất để gia tăng quyền lực và lợi ích. Hơn nữa, bản thân cô ta cũng đã thích Lâm Bảo Bảo. Vãn Thanh không thể chịu đựng được nữa, nhất là khi nghe nói Tôn Tuyết Mông muốn gả cho Lâm Bảo Bảo làm đại phu nhân. Điều này chẳng khác nào leo lên đầu lên cổ cô và Lâm Thiển Nguyệt, Ngũ Nguyệt. Hơn nữa, nhìn tính cách của Tôn Tuyết Mông, tuyệt đối không phải người dễ chung sống. Nếu cô ta thật sự bước chân vào cửa, thì ba người họ sẽ không có ngày nào yên ổn. Phu quân, không thể đồng ý với cô ta. Lâm Bảo Bảo nhìn chằm chằm Tôn Tuyết Mông. Xin lỗi, cả hai điều kiện ta đều không thể đồng ý. Tôn Tuyết Mông hừ lạnh. Được, vậy thôi, Lâm viên ngoại đừng hối hận. Nói xong, cô ta ném giấy phép hành nghề lên bàn rồi bỏ đi. Điều này khiến Lâm Bảo Bảo có linh cảm chẳng lành. Người phụ nữ này biết quá nhiều bí mật của anh. Để cô ta đi như vậy tuyệt đối không phải là thượng sách. Lâm Bảo Bảo nhìn theo bóng lưng sắp khuất của cô ta. Tôn Tuyết Mông, đây là cô ép ta. Tôn Tuyết Mông dừng lại, quay đầu hỏi, sao, Lâm viên ngoại muốn giết người diệt khẩu sao? Giết cô thì không đến mức, nhưng nếu không có lời giải thích, hôm nay Tôn tiểu thư e rằng khó mà bước ra khỏi Ngưu Bối thôn. Lâm Bảo Bảo giả vờ bình tĩnh, bưng chén trà lên nhấp một ngụm. Lâm Bảo Bảo, chàng thật sự muốn tuyệt tình như vậy sao? Tuyệt tình, đừng nói những lời hoa mỹ đó. Ta và cô chưa đến mức đó. Trước đây ta coi cô là tiểu thư khuê các, nhưng bây giờ xem ra ta đã sai, không nên trêu chọc cô. Ta biết ta đã từ chối yêu cầu của cô, nên cô muốn nói tất cả mọi chuyện ở Ngưu Bối thôn và Ngư Thành cho Lâm gia biết. Dù ta có đoán đúng hay không, cũng sẽ không cho cô cơ hội. Hừ, trước khi đến đây, ta đã nói với nhị thúc, nếu ta có mệnh hệ gì, ông ấy sẽ lập tức báo cáo tất cả những gì chàng đã làm trong năm qua cho Lâm gia và triều đình. Chàng thử động vào ta xem. Lâm Bảo Bảo đặt chén trà xuống, đi đến trước mặt cô, nhìn cô từ trên xuống dưới. Tôn tiểu thư, ta thật sự phải bái phục gan dạ và khí phách của cô. Nhưng cô nên biết, những lời này có thể uy hiếp ta, nhưng không thể ảnh hưởng đến quyết định của ta. Cô càng nói như vậy, càng chứng tỏ cô đang sợ hãi. Chẳng phải cô đã sắp xếp ổn thỏa rồi sao? Ta sẽ thử xem, nhị thúc của cô có gan làm vậy không? Thực ra, trong lòng Lâm Bảo Bảo cũng hơi lo lắng. Nhưng đến nước này, anh không thể cúi đầu, càng không thể nhượng bộ. Nếu không, chắc chắn sẽ bị người phụ nữ tham vọng này ăn tươi nuốt sống. Nếu anh thật sự đoán sai, thì cùng lắm là chiếm cứ làm vua, đối đầu với Lâm gia. Nhưng Lâm Bảo Bảo vẫn cho rằng Tôn Tuyết Mông và cả Tôn gia không có năng lực như vậy. Muốn liên lạc với phiên vương Lâm gia hoặc triều đình không phải chuyện dễ. Hơn nữa, hành động lần này của Tôn Tuyết Mông quá hấp tấp, không giống như một thế lực có mưu lược. Cuối cùng chỉ có thể nói, mọi chuyện hôm nay đều là do cô ta tự biên tự diễn. Tôn Tuyết Mông cắn môi, cuối cùng cũng hoảng sợ. Cô ta mở cửa, thì thấy một họng súng đen ngòm đang chĩa vào đầu mình. Đó chính là Trịnh Hữu Lực, người đang mặc quân phục. Cô dám động đậy, ta sẽ bắn. Trịnh Hữu Lực đã nghe thấy toàn bộ cuộc trò chuyện ngoài cửa, là thống lĩnh thị vệ bên cạnh Lâm Bảo Bảo. Quyền lực của anh ta bây giờ không hề nhỏ, tuy chỉ có hơn 100 tử sĩ dưới trướng, nhưng ai cũng được trang bị súng trúc, lại được huấn luyện nghiêm khắc quanh năm, sức chiến đấu rất mạnh. Cho dù gặp phải đội kỵ binh ngàn người, anh ta cũng dám đánh. Ngửi thấy mùi thuốc súng nồng nặc, Tôn Tuyết Mông không chịu đựng được nữa, bật khóc nức nở, như thể bị Lâm Bảo Bảo bắt nạt. Lúc này, Trịnh Hữu Lực cũng ngớ người, Vãn Thanh thì lắc đầu cười khổ. Vừa rồi còn căng thẳng như vậy, cô cứ tưởng sẽ xảy ra chuyện lớn. Nhìn thấy Tôn Tuyết Mông khóc lóc, Lâm Bảo Bảo cuối cùng cũng khẳng định suy đoán của mình là chính xác. Người phụ nữ này lại dám chơi trò không thành kế, mà anh suýt chút nữa đã tin. Lâm Bảo Bảo tiến lên, ấn họng súng của Trịnh Hữu Lực xuống, giam giữ cô ta lại, đừng làm cô ta bị thương, nếu không ta sẽ hỏi tội ngươi. Tuân lệnh. Nói xong, Trịnh Hữu Lực không hề thương hoa tiếc ngọc, lôi Tôn Tuyết Mông đi như lôi một con gà con. Tôn Tuyết Mông vừa khóc vừa nói, Lâm Bảo Bảo, ngươi sẽ hối hận. Nhưng Lâm Bảo Bảo không thèm để ý đến cô ta nữa. Lúc này, Vãn Thanh vỗ ngực, thở phào nhẹ nhõm, phu quân, hóa ra chỉ là hư kinh nhất trường. Lâm Bảo Bảo nghiêm mặt nói, ai nói là hư kinh nhất trường, tuy cô ta không đáng lo ngại, nhưng rõ ràng là có người đứng sau giật dây. Nếu không, chỉ với Tôn gia, sao có thể biết được tin tức chi tiết như vậy? Vãn Thanh lúc này mới hiểu ra, ý chàng là Khâu Quang Nhật. Ta thấy không phải Khâu Quang Nhật, bây giờ ông ta không có gan làm vậy, không phải ông ta thì còn ai nữa? Lâm Bảo Bảo quay sang nhìn cô, nắm lấy tay cô, hôn một cái. Đừng quên, Khâu gia phụ tử luôn bất hòa. Khâu Quang Nhật chịu nhún nhường, nhưng Khâu Dịch thì chưa chắc. Hơn nữa, bây giờ hắn ta đang nắm giữ binh quyền ở Ngư Thành. Ta nghe nói sư gia Thường Ngộ Phong luôn lấy lòng cả hai cha con. Lần này, nếu nói không có ông ta giật dây, ta không tin. Vãn Thanh hừ lạnh, phu quân, ngay cả Khâu Quang Nhật cũng đã chịu thua. Lần này sao chúng ta không nhân cơ hội giải quyết Khâu Dịch và Thường Ngộ Phong, để bọn họ sống chỉ có hại? Lâm Bảo Bảo lắc đầu, cười khổ, không đơn giản như nàng nghĩ đâu. Nhìn thái độ vừa rồi của Tôn Tuyết Mông,
Khâu Dịch và Thường Ngộ Phong chỉ đang thăm dò, chứ không có ý định trở mặt. Đợi sau này ta sẽ hỏi Khâu Quang Nhật xem sao. Chuyện này tuy không phức tạp, nhưng cũng hơi rắc rối. Vừa mới nói chuyện thẳng thắn với Khâu Quang Nhật, đã xảy ra nhiều chuyện như vậy. Tuy nghi ngờ Khâu Dịch và Thường Ngộ Phong, nhưng cũng không thể loại trừ Khâu Quang Nhật. Mã Kế dẫn quân lính bận rộn đến tối mịt mới chuyển hết số lương thực. Ông ta đến nhà Lâm Bảo Bảo. Công tử, lương thực đã chuyển xong. Ngài còn gì dặn dò không? Nếu không có việc gì, tiểu nhân xin phép về phủ báo cáo. Lâm Bảo Bảo gật đầu, rồi chỉ vào Trịnh Hữu Lực đang đứng đợi sẵn. Trịnh thống lĩnh, ngươi đi theo Mã tổng quản về Ngư Thành. Nhớ kỹ, trong thời gian này, ngươi phải canh chừng số lương thực này. Nếu không có lệnh của ta, ai dám đến gần, lập tức giết chết. Trịnh Hữu Lực chắp tay lĩnh mệnh. Mã Kế ngơ ngác, không biết chuyện gì đã xảy ra. Hỏi, công tử, có chuyện gì vậy? Tôn tiểu thư đâu? Cô ta đã bị ta giam giữ. Chuyện này ngươi không cần hỏi. Hơn nữa, Mã tổng quản bây giờ cũng coi như là người của ta. Hy vọng sau này ngươi sẽ biết thân biết phận, hỗ trợ Trịnh thống lĩnh, không được để xảy ra sai sót. Mã Kế chỉ biết gật đầu đồng ý. Tiễn Mã Kế và đoàn vận chuyển lương thực đi. Lâm Bảo Bảo lại sắp xếp người đến kinh thành gửi thư cho Thôi Minh Sung. Lẽ ra nên để Giang Khôn đi là thích hợp nhất, vì anh ta quen đường. Hơn nữa Lâm Bảo Bảo cũng tin tưởng anh ta, nhưng Giang Khôn đang thực hiện nhiệm vụ ở Nham Tử Sơn, không rảnh, nên đành phải thôi. Xử lý xong mọi việc, khi Lâm Bảo Bảo về đến nhà, đã thấy ba vị phu nhân đang ngồi ở phòng khách, hình như đang đợi anh. Lâm Bảo Bảo nhìn ba người, các nàng nhìn ta làm gì? Vãn Thanh lập tức hỏi, phu quân, chàng định xử lý Tôn Tuyết Mông thế nào? Không thể cứ giam giữ cô ta mãi được, cô ta chỉ là bị người khác lợi dụng, tạm thời giam giữ đã. Nói rồi, Lâm Bảo Bảo định về phòng nghỉ ngơi. Ngũ Nguyệt chắn đường anh, phu quân, chàng nói rõ ràng, chàng đối với Tôn Tuyết Mông rốt cuộc là có ý gì? Ý gì là sao? Chẳng phải ta đã nói rõ rồi sao? Không được, hôm nay chàng phải nói rõ ràng. Vãn Thanh tỷ tỷ đã nói cho chúng ta biết rồi, cô ta lại dám muốn gả vào đây, còn muốn làm đại phu nhân. Lâm Bảo Bảo thở dài, được rồi, ta nói rõ ràng cho các nàng biết, ta không bao giờ đồng ý. Chuyện này đến đây là kết thúc. Thấy Lâm Bảo Bảo nói vậy, ba người mới thở phào nhẹ nhõm. Nếu Tôn Tuyết Mông thật sự gả vào đây, thì gia đình này sẽ không có ngày nào yên ổn. Dù sao, tình cảm hiện tại của ba người họ cũng là kết quả của gần 1 năm chung sống. Hơn nữa họ đều yêu thương nhau, không có ý đồ xấu. Nhưng Tôn Tuyết Mông thì khác, trong mắt ba người họ, cô ta là con sâu làm dầu nồi canh. Lúc này, Vãn Thanh nói, phu quân, chàng thật sự yên tâm khi đưa 20 vạn cân lương thực vào Ngư Thành sao? Chàng không sợ xảy ra chuyện gì sao? Chỉ để vài người Trịnh Hữu Lực canh giữ, có phải quá sơ suất không? Lâm Bảo Bảo gật đầu, đúng vậy, ta cũng không ngờ lại xảy ra chuyện hôm nay, nhưng cho dù Khâu Quang Nhật không sợ, thì ta cũng phải nể mặt Thôi Minh Sung. Nếu ông ta dám làm bậy, thì người đầu tiên gặp xui xẻo chính là ông ta. Lâm Bảo Bảo rất chắc chắn, Khâu Quang Nhật không dám làm bậy. 20 vạn cân lương thực tuy quan trọng, nhưng với Khâu Quang Nhật, bao nhiêu lương thực cũng không thể đổi lấy địa vị hiện tại của ông ta. Chỉ có làm quan mới có thể phát tài. Điều này đã ăn sâu vào tiềm thức của các quan viên đại đoan. 20 vạn cân lương thực bây giờ là cục than nóng. Khâu Quang Nhật không chỉ không dám động vào, mà còn phải bảo vệ chúng, không để người khác động vào. Nếu xảy ra chuyện, ông ta không gánh nổi trách nhiệm. Đúng lúc này, lão thôn trưởng đến, thấy cả nhà Lâm Bảo Bảo đều có mặt. Ông liền chào hỏi, rồi nói, Lâm công tử, ngoài cổng làng có một lão thợ rèn muốn gặp ngài. Lâm Bảo Bảo mừng rỡ, xoay người bỏ đi, mau dẫn đường. Thấy Lâm Bảo Bảo kích động như vậy, Lâm Thiển Nguyệt và Vãn Thanh đều tò mò. Ngũ Nguyệt giải thích, là ông chủ tiệm rèn ở phía Bắc Ngư Thành. Hôm qua phu quân đã nói chuyện riêng với ông ta. Hai người họ lúc này mới hiểu ra. Vãn Thanh nói, xem ra sắp có chuyện lớn rồi. Phu quân đúng là một khắc cũng không rảnh rỗi. Lâm Thiển Nguyệt và Ngũ Nguyệt cũng gật đầu. Họ cảm nhận rõ ràng, những ngày tháng yên bình dường như đã qua. Từ những biểu hiện gần đây của Lâm Bảo Bảo, cùng với việc Ngư Thành liên tục phái người đến, có thể thấy được điều này. Lúc này, Lâm Thiển Nguyệt nói, Vãn Thanh, muội am hiểu chuyện quan trường, nhất định phải giúp phu quân, đừng để xảy ra chuyện gì. Dù sao, đương cục thì mê, người ngoài cuộc mới sáng suốt. Thiển Nguyệt tỷ tỷ cứ yên tâm, những gì muội biết, muội nhất định sẽ giữ kín. Vãn Thanh cũng hơi lo lắng, việc Lâm Bảo Bảo đột nhiên chuyển đi 20 vạn cân lương thực khiến cô bất an. Không có chuyện gì thì thôi, nếu có chuyện gì xảy ra, chắc chắn sẽ là chuyện động trời. Ở một nơi khác, Lâm Bảo Bảo đi cùng lão thôn trưởng đến cổng làng. Quả nhiên, anh thấy một ông lão mặc áo vải thô đang ngồi xổm trên tảng đá lớn ở cổng làng hút thuốc lá sợi, tư thế giống hệt lão thôn trưởng. Lâm Bảo Bảo mỉm cười tiến lên, "Lão Dương, sao giờ này ông còn đến đây?" Dương Thiết Tâm vội vàng đứng dậy, dụi tắt điếu thuốc vào đế giày. "Lâm công tử, lần này ngài nhất định phải giúp ta." Nói rồi, ông ta quỳ xuống,
Lâm Bảo Bảo và lão thôn trưởng đều giật mình, vội vàng đỡ ông ta dậy. Lão tiên sinh mau đứng lên, đừng làm vậy, có chuyện gì xảy ra sao? Hai ZZZ, đúng là nghiệp chướng, tên nghiệt xúc Khâu Dịch ở phủ Ngư Thành cậy thế hiếp người, muốn cướp tiệm rèn của ta, nói là muốn làm ăn buôn bán đồng, ta không đồng ý, hắn liền bắt cóc tất cả học trò trong tiệm, còn bắt cả con gái ta đi nữa. Lâm Bảo Bảo nghe vậy thì nổi trận lôi đình, chuyện cướp của giết người đối với anh không còn xa lạ, tuy Lâm Bảo Bảo chưa từng làm chuyện thất đức như vậy, nhưng chuyện hắc ăn hắc thì anh làm không ít, lần trước cướp xào huyệt của bọn cướp chính là như vậy, nhưng Khâu Dịch lại dám ngang nhiên làm bậy như vậy, giữa ban ngày ban mặt mà cướp đoạt tài sản, còn bắt cóc con gái nhà người ta, đúng là không thể tha thứ. Hơn nữa, Lâm Bảo Bảo còn nghe nói hắn ta muốn làm ăn buôn bán đồng, khiến anh lập tức nghĩ đến Nham Tử Sơn của Đào Nguyên Trấn. Đây là miếng mồi ngon mà anh thèm muốn từ lâu, sao có thể để tên nhóc này cướp mất? Lâm Bảo Bảo mỉm cười, lão tiên sinh cứ yên tâm, ông tìm đến ta là đúng người rồi, ta và Khâu Dịch có chút ân oán, lần này sẽ nhân cơ hội này giải quyết hết. Hôm nay Tôn Tuyết Mông đến gây rối, chắc chắn là do Khâu Dịch giở trò, nhưng hắn ta không thể ngờ được lão tiên sinh lại đến tìm ta, nhưng e rằng cho dù Khâu Dịch có biết, hắn cũng sẽ không dừng tay. Dương Thiết Tâm mừng rỡ, liên tục cảm ơn, đa tạ Lâm công tử, nếu ngài có thể cứu con gái ta, tiệm rèn này tặng cho ngài cũng được. Lâm Bảo Bảo ho khan một tiếng, chuyện này đừng nhắc đến nữa, lão tiên sinh, mời vào trong. Nói rồi, mấy người quay vào làng. Trước khi vào làng, Lâm Bảo Bảo còn cẩn thận quan sát xung quanh, xem có ai đang theo dõi không. Quả nhiên, anh phát hiện ra kẻ khả nghi. Khi đi ngang qua doanh trại, Lâm Bảo Bảo dặn dò phó tướng của Trịnh Hữu Lực dẫn một đội quân ra khỏi làng. Sau đó, anh mới đưa Dương Thiết Tâm về nhà. Ba vị phu nhân thấy Dương Thiết Tâm thì đều tỏ vẻ nghi ngờ. Ngũ Nguyệt thì không sao, cô đã nhiều lần tiếp xúc với Dương Thiết Tâm, cũng coi như là quen biết. Liền tiến lên, lão bản tiệm rèn, ông còn nhớ ta không? Dương Thiết Tâm nhìn ba mỹ nữ xinh đẹp trước mặt, hơi ngơ ngác, liếc nhìn Lâm Bảo Bảo, rồi mới nói, chứ, Lâm công tử, chẳng phải ngài là công tử nhà họ Lâm sao? Sao lại ở Ngưu Bối thôn này? Lâm Bảo Bảo cười nói, ta đúng là người Lâm gia, nhưng đã bị Lâm gia đày đến đây, sống ở Ngưu Bối thôn gần 1 năm rồi. Dương Thiết Tâm lúc này mới hiểu ra, rồi hỏi, Lâm công tử, nếu vậy thì Lâm Bảo Bảo hiểu ông ta đang lo lắng điều gì, liền nói, lão tiên sinh cứ yên tâm, chuyện khác ta không dám chắc, nhưng đối phó với Khâu Dịch thì không thành vấn đề. Thiển Nguyệt, mau chuẩn bị cơm nước, lão tiên sinh đường xa đến đây, chắc chắn chưa ăn gì. Lâm Thiển Nguyệt liền đi vào bếp, Lâm công tử khách sáo rồi, tiểu lão không đói, lão tiên sinh đến tìm ta, chứng tỏ đã tin tưởng ta, vừa hay, ta dẫn lão tiên sinh đi tham quan phòng làm việc của ta. Nói rồi, anh làm động tác mời. Dương Thiết Tâm rất tò mò về phòng làm việc mà Lâm Bảo Bảo nhắc đến, liền đi theo, đến phòng làm việc. Dương Thiết Tâm đứng ở cửa, nhìn căn phòng nhỏ chất đầy các loại dụng cụ, máy móc, khiến ông ta kinh ngạc, nhưng cuối cùng, ông ta vẫn nhìn vào lò cao ở góc phòng. Đối với ông ta, chỉ có lò cao là quen thuộc nhất, vì ngày nào ông ta cũng phải dùng lò luyện để rèn sắt. Lâm Bảo Bảo dẫn ông ta vào đây là muốn hướng dẫn ông ta luyện cát, tuy khác với luyện sắt, nhưng quy trình cũng tương tự. Lâm Bảo Bảo không thể tự mình làm tất cả. Tiếp theo, anh phải làm nhà kính, cần có người phụ trách, mà Dương Thiết Tâm chính là lựa chọn tốt nhất. Lâm Bảo Bảo nói, lão Dương, lò cao của ta cũng được đấy chứ? Dương Thiết Tâm sờ vào thành lò, khen ngợi, không chỉ được, thiết kế của lò cao này còn tinh xảo hơn lò ở tiệm rèn của ta, tỏa nhiệt đều hơn. Lâm công tử, chẳng lẽ lò cao này là do ngài tự tay thiết kế sao? Người ta nói người ngoài cuộc xem náo nhiệt, người trong cuộc xem sự tinh tế. Dương Thiết Tâm là thợ rèn lâu năm, mắt nhìn rất tinh tường, liếc mắt đã nhận ra sự khác biệt của lò cao này. Lâm Bảo Bảo cười đầy ẩn ý, đúng vậy, gần đây ta đã nghiên cứu ra một loại vật chất mới, có thể biến phế liệu thành vật quý, không biết lão tiên sinh có hứng thú không? Dương Thiết Tâm lập tức hứng thú, tuy trong lòng ông ta rất lo lắng cho con gái bị bắt cóc, nhưng ông ta rất tin tưởng Lâm Bảo Bảo. Hơn nữa, lò cao trước mặt cũng khiến ông ta rất thích thú, biến phế liệu thành vật quý, sao có thể? Lâm công tử, chẳng lẽ ngài muốn dùng lò cao này sao? Đúng vậy, đây cũng là lý do ta muốn mời lão tiên sinh gia nhập, dù sao, ở Ngư Thành này, cũng khó tìm được thợ rèn nào giỏi như lão tiên sinh. Lâm công tử quá khen, tiểu lão chỉ biết một nghề để kiếm sống, không dám so sánh với những thợ rèn khác, hơn nữa, chắc chắn có rất nhiều người giỏi hơn tiểu lão. Dương Thiết Tâm cũng không ngốc, chưa biết cụ thể là chuyện gì, ông ta không dám nói quá, nếu làm không được hoặc năng lực không đủ, thì mất mặt là chuyện nhỏ, mất mạng mới là chuyện lớn. Vừa rồi khi đi ngang qua doanh trại của Ngưu Bối thôn, ông ta đã thấy bên trong toàn là những binh lính cao to, vạm vỡ. Điều này khiến ông ta nhận thức sâu sắc rằng, Lâm công tử này, cho dù bị Lâm gia ruồng bỏ,
cũng không phải người dễ chọc, có câu gần vua như gần cọp. Tuy Lâm Bảo Bảo không phải vua, nhưng qua cuộc trò chuyện ở tiệm rèn lần trước, ông ta cũng thấy Lâm Bảo Bảo không dễ đối phó. Lâm Bảo Bảo hiểu ý ông ta, mỉm cười, lão tiên sinh không cần khiêm tốn, ta tìm đến lão tiên sinh chắc chắn là đã tìm hiểu kỹ rồi, ta sẽ làm mẫu cho lão tiên sinh xem, nếu không có vấn đề gì, sau này công việc này sẽ giao cho lão tiên sinh. Dương Thiết Tâm chỉ biết gật đầu đồng ý, ông ta vốn đã có ý định đầu quân cho Lâm Bảo Bảo, dù sao cũng không ai lại từ chối tiền bạc, hơn nữa, lần này ông ta còn có việc nhờ Lâm Bảo Bảo, nên càng không dám từ chối. Vâng, tiểu lão nhất định sẽ xem kỹ. Lâm Bảo Bảo bắt đầu làm mẫu, đầu tiên là nhóm lò, trong lúc chờ nhiệt độ tăng lên, anh lấy một chậu cát từ trong bao tải ra, đây chỉ là làm mẫu, nên không cần nhiều. Dương Thiết Tâm nhìn Lâm Bảo Bảo thao tác thuần thục, không khỏi kinh ngạc, trong lòng thầm khâm phục, ông ta biết việc suốt ngày quanh quẩn bên lò cao rất vất vả, không phải ai cũng làm được, nhưng Lâm Bảo Bảo lại thao tác rất thành thạo, chứng tỏ anh thường xuyên làm việc này. Điều này cũng gián tiếp chứng minh Lâm Bảo Bảo không giống những công tử bột khác. Điều này càng khiến Dương Thiết Tâm thêm ngưỡng mộ, vị chủ nhân mà ông ta sắp theo không có tật xấu của công tử bột. Đó là điều đáng mừng. Lâm Bảo Bảo nói, lão Dương, cười gì vậy, có chuyện gì vui sao? Nói ra chia sẻ xem. Dương Thiết Tâm lúc này mới sực tỉnh, vội vàng nói, không có gì. Tiểu lão chỉ là khâm phục thao tác thuần thục của công tử. Dù sao đây cũng không phải công việc dễ dàng. Lâm Bảo Bảo mỉm cười, lão Dương, sau này theo ta chăm chỉ làm, ông sẽ thấy ta còn biết nhiều thứ hơn nữa, chắc chắn sẽ khiến ông được mở mang tầm mắt. Thực ra, từ khi định chiêu mộ Dương Thiết Tâm, Lâm Bảo Bảo đã không có ý định buông tha ông ta. Một người nắm giữ nhiều kỹ thuật của anh như vậy, chắc chắn không thể dễ dàng để cho đi. Nếu không, sau này bị đối thủ hoặc kẻ thù mua chuộc, sẽ rất bất lợi. Vậy thì đa tạ Lâm công tử. Khoảng nửa canh giờ sau, nhiệt độ lò cao đã đạt yêu cầu. Ở thời cổ đại thật là phiền phức. Nếu là ở hiện đại, việc tăng nhiệt độ lò cao rất dễ dàng, ít nhất không mất nhiều thời gian như vậy. Lâm Bảo Bảo mở nắp lò, dùng kẹp tre đặc chế gắp nồi nung đỏ ra, đặt lên tấm sắt đã chuẩn bị sẵn. Sau đó, anh nghiêng nồi, đổ dung dịch nóng chảy lên tấm kính. Chất lỏng màu đỏ rất nhớt, chảy rất chậm, nhưng cuối cùng cũng dàn đều trên tấm kính. Một lúc sau, nó nguội dần, tạo thành một tấm kính màu hổ phách. Lâm Bảo Bảo giơ tấm kính lên, hiểu chưa? Dương Thiết Tâm gật đầu. Quy trình tuy phức tạp, tuy khác với luyện sắt, nhưng vẫn có thể hiểu được. Lâm công tử, tiểu lão có thể thử không? Đừng vội, hôm nay cứ đến đây thôi. Lão tiên sinh cứ ăn cơm trước đã, ngày mai có nhiều thời gian cho ông thử. Lâm Bảo Bảo rất hài lòng với thái độ của ông ta, có sự nhiệt tình là tốt. Những công việc nặng nhọc tiếp theo sẽ giao cho Dương Thiết Tâm làm. Khi hai người quay lại phòng khách, Lâm Thiển Nguyệt đã chuẩn bị xong bữa tối. Ăn cơm xong, Lâm Bảo Bảo sắp xếp cho Dương Thiết Tâm nghỉ ngơi ở phòng trống, rồi về phòng ngủ. Lâm Thiển Nguyệt thay một bộ đồ ngủ màu trắng, ngồi trước bàn trang điểm, vừa chải tóc vừa hỏi, phu quân, chàng định để lão tiên sinh thay chàng làm việc sao? Đương nhiên là không, ta mất công sức như vậy để làm gì? Thời gian tới ta sẽ không có thời gian làm những việc này. Thiển Nguyệt, dạo này việc khá nhiều, lại rất quan trọng, nàng vất vả một chút. Trong nhà anh vốn đã có A Tam ở nhờ, giờ lại thêm Dương Thiết Tâm, chắc chắn sẽ khiến Lâm Thiển Nguyệt thêm vất vả. Phu quân nói gì vậy? Thiếp là đại phu nhân, những việc vặt trong nhà đương nhiên là do thiếp lo liệu. Chàng cứ yên tâm. Lâm Bảo Bảo hài lòng mỉm cười. À đúng rồi, sổ sách ta nhờ nàng làm xong chưa? Xong từ lâu rồi, phu quân xem qua đi. Nói rồi, Lâm Thiển Nguyệt lấy từ trong ngăn kéo ra hai cuốn sổ giống hệt nhau. Lâm Bảo Bảo lật xem qua loa, khen ngợi, tốt lắm, cất giữ cẩn thận cuốn sổ của chúng ta, đừng cho ai xem, ngay cả Vãn Thanh và Ngũ Nguyệt cũng không được. Hiểu chưa? Cuốn còn lại cứ để đó, đợi cuối năm người Lâm ra đến kiểm tra. Lâm Thiển Nguyệt mừng thầm. Lâm Bảo Bảo nói vậy, chứng tỏ đã coi cô là người một nhà. Hơn nữa, đối với cô, việc có bí mật chung với Lâm Bảo Bảo là điều rất hạnh phúc. Lúc này, Lâm Bảo Bảo đột nhiên nhớ ra điều gì đó. Nàng nghỉ ngơi trước đi, ta ra ngoài một lát. Lâm Thiển Nguyệt vội vàng hỏi. Khuya rồi, chàng còn đi đâu? Lâm Bảo Bảo cười khổ. Tôn tiểu thư vẫn còn ở Ngưu Bối thôn, ta phải gặp cô ta một lát. Lâm Thiển Nguyệt hơi khó chịu, dỗi hờn ngồi xuống giường. Chàng còn nói không có ý gì với cô ta, giờ lại còn đi gặp cô ta lúc nửa đêm. Chẳng lẽ chàng sợ cô ta ngủ không đắp chăn sao? Nàng nói gì vậy? Ta chỉ muốn nói chuyện riêng với cô ta thôi, không có ý gì khác đâu. Lâm Bảo Bảo thấy bất lực. Trong mắt anh, lần này Tôn Tuyết Mông chỉ là bị lợi dụng. Hơn nữa, anh luôn nghi ngờ Tôn gia và Khâu Dịch có mối quan hệ mờ ám. Nếu không, tại sao Khâu Dịch chỉ quấy rối Vương Tư Ý, mà không hề động đến Tôn Tuyết Mông? Cùng là mỹ nữ, Khâu Dịch rõ ràng có cơ hội, nhưng tại sao lại không nhắm vào cô ta? Nếu không làm rõ chuyện này, Lâm Bảo Bảo cũng không yên tâm. Lần này anh đánh một canh bạc lớn,
không thể để xảy ra sai sót, phải diệt trừ mọi nguy cơ từ trong trứng nước. Lâm Thiển Nguyệt vẫn không vui, chu môi, kéo tay Lâm Bảo Bảo, không muốn anh đi. Lâm Bảo Bảo gỡ tay cô ra, yên tâm, nửa canh giờ nữa ta sẽ quay lại. Nửa canh giờ, chàng phải giữ lời. Lâm Bảo Bảo gật đầu rồi rời đi. Anh đến nhà kho bên cạnh doanh trại tử sĩ, bên trong vẫn còn đèn sáng. Hai tử sĩ đang canh gác ở cửa, thấy Lâm Bảo Bảo đến, họ vội vàng hành lễ, bái kiến Lâm công tử. Lâm Bảo Bảo hài lòng gật đầu, không có chuyện gì chứ, công tử yên tâm, Tôn tiểu thư vẫn ở trong đó, không hề gây rối, tốt lắm. Hai người vất vả rồi, xuống nghỉ ngơi đi, đợi ta đi rồi, các ngươi lại đến canh gác. Nhận được lệnh của Lâm Bảo Bảo, hai người mới rời đi. Tôn Tuyết Mông ở trong nhà kho đã nghe thấy tiếng động, liền ngồi dậy, nhìn chằm chằm vào cửa. Thực ra trong lòng cô ta cũng hơi lo lắng, tuy biết Lâm Bảo Bảo sẽ không làm gì mình, nhưng sau khi chứng kiến thủ đoạn của anh, Tôn Tuyết Mông bắt đầu suy nghĩ lung tung, nhất là lúc trước, Trịnh Hữu Lực đã chĩa súng vào đầu cô, khiến cô sợ hãi. Cô cũng nhận ra hành động của mình lần này quá hấp tấp, nếu lúc đó Trịnh Hữu Lực thật sự nổ súng, thì mạng nhỏ của cô đã không còn. Lúc này, cửa phòng mở ra, Lâm Bảo Bảo bước vào, nhìn Tôn Tuyết Mông đang ngồi trên giường, anh cười lạnh, sao vẫn chưa ngủ? Hừ, Lâm viên ngoại, thiếp thừa nhận những lời nói chiều nay của thiếp hơi quá đáng, nhưng nói cho cùng, thiếp chỉ là thích chàng, muốn gả cho chàng thôi, cho dù chàng không đồng ý, cũng không cần dùng cách này để đối phó với một nữ nhân yếu đuối như thiếp chứ. Tôn Tuyết Mông rất khôn khéo, đến lúc này vẫn có thể giữ được bình tĩnh. Điều này khiến Lâm Bảo Bảo ngạc nhiên, nhưng cô ta càng biểu hiện như vậy, Lâm Bảo Bảo càng không thể dễ dàng buông tha cô ta. Anh nghiêm nghị nói, Tôn tiểu thư, hình như cô đã nhầm lẫn một chuyện, ta giam giữ cô không phải vì rảnh rỗi, mà là do cô uy hiếp ta trước. Hơn nữa, có những chuyện không phải cô có thể nhúng tay vào. Việc cô và Tôn gia biết được chuyện này, chỉ có thể chứng minh một điều, có người cố tình tiết lộ tin tức cho cô. Nếu ta đoán không nhầm, người đó chính là Khâu Dịch. Tôn Tuyết Mông giật mình, chàng sao chàng biết? Vừa nói ra, cô ta đã hối hận, vội vàng che miệng lại. Lâm Bảo Bảo nhìn thấy hết, mỉm cười đầy ẩn ý, lẽ ra Tôn tiểu thư cũng là người thông minh, tuy bình thường có vẻ hơi ngốc nghếch, chẳng lẽ cô không nhận ra mình đang bị Khâu Dịch lợi dụng sao? Tôn Tuyết Mông tái mặt, im lặng. Lâm Bảo Bảo tiến lên, nói tiếp, chỉ với những lời uy hiếp ta chiều nay, ta có cả vạn lý do để giết cô diệt khẩu, nhưng vì cô cũng là người bị lừa, nên ta không so đo. Hơn nữa, cô chưa từng nghĩ tại sao Khâu Dịch lại mượn lời cô để uy hiếp ta, mà không tự mình đến tìm ta. Tôn Tuyết Mông bị khả năng phân tích và suy luận của Lâm Bảo Bảo thuyết phục, phòng tuyến tâm lý dần sụp đổ, ngẩng đầu hỏi, vì sao? Vì hắn biết thực lực của ta, không dám nói những lời đó trước mặt ta, chỉ có cô là ngốc nghếch bị người ta bán mà còn giúp người ta đếm tiền. Tôn Tuyết Mông đứng phắt dậy, chàng mới ngốc, ta biết hắn đang lợi dụng ta, nhưng ta chính là người như vậy, để đạt được mục đích có thể bất chấp thủ đoạn. Tuy lần này chàng đã bắt ta, nhưng Tôn Tuyết Mông ta thích đàn ông mạnh mẽ, chẳng lẽ điều này cũng sai sao? Lâm Bảo Bảo thấy hơi cạn lời, cười khẩy, đây là cái logic gì vậy? Hơn nữa, cô nghĩ mình là ai? Cô là hoàng thượng hay công chúa sao? Hừ, dù sao bây giờ chàng phải thả ta ra, nếu không cha ta và nhị thúc sẽ không tha cho chàng. Lâm viên ngoại, ta phải khâm phục sự lợi hại của chàng, nhưng có một điều chàng không biết, tuy Tôn gia chúng ta không làm quan, nhưng Bách Thảo Đường là thế lực của triều đình, nếu ta xảy ra chuyện gì, với sức ảnh hưởng của Bách Thảo Đường, cũng đủ để chàng gặp rắc rối. Chàng không muốn gây thêm phiền phức chứ? Hơn nữa, đây cũng là điều mà Khâu Dịch muốn. Tôn Tuyết Mông tiếp tục uy hiếp, nhưng những lời này lại đánh trúng điểm yếu của Lâm Bảo Bảo, khiến anh nhíu mày, thấy lời mình nói có tác dụng. Tôn Tuyết Mông mừng thầm, tiếp tục nói, hơn nữa, Lâm viên ngoại cưới ta cũng không thiệt, chỉ cần chàng đồng ý, không chỉ kế hoạch của Khâu Dịch sẽ thất bại, mà Lâm viên ngoại còn được Tôn gia chúng ta hết lòng giúp đỡ. Sau này, đừng nói là buôn lậu lương thực, mà cho dù là thứ gì, Tôn gia cũng có thể giúp. Lâm Bảo Bảo trầm tư, những lời này của Tôn Tuyết Mông rất hấp dẫn, nhưng rõ ràng Tôn gia cũng không có ý tốt với anh, cũng muốn lợi dụng anh. Hơn nữa, cô nàng này cũng không phải người dễ đối phó, nếu cưới cô ta, chưa nói đến ba vị phu nhân ở nhà sẽ thế nào, mà chính anh cũng sẽ sống trong lo sợ. Lâm Bảo Bảo cười khổ, Tôn tiểu thư, chúng ta không thể tìm cách nào đôi bên cùng có lợi sao? Ta nói chính là cách đôi bên cùng có lợi. Lâm Bảo Bảo lắc đầu, chúng ta không hợp nhau, ta cũng không thể cưới cô. Chuyện này cô đừng nghĩ đến nữa, nhưng nếu Tôn tiểu thư muốn hợp tác với ta rất hoan nghênh, ta tin chúng ta sẽ là đối tác tốt nhất. Tôn Tuyết Mông cười khẩy, đối tác, được thôi, vậy xin hỏi Lâm viên ngoại có thể mang lại lợi ích gì cho Tôn gia? Cô nói trước xem Tôn gia muốn gì bây giờ chưa thể nói cho chàng biết. Tôn Tuyết Mông lúc này không còn vẻ ngây thơ như trước nữa, mà trở nên vô cùng tinh danh. Lâm Bảo Bảo nhìn mà thầm cảm thán,
Xem ra sau này anh không thể nhìn người chỉ bằng mắt thường và trực giác nữa. Một cô gái 18, 19 tuổi mà đã có tâm cơ như vậy, nếu sau này tiếp xúc với những quan chức cấp cao của triều đình, chắc chắn sẽ càng khó khăn hơn. Tôn gia các người là người của Bách Thảo Đường, lại nắm giữ toàn bộ ngành y dược ở Ngư Thành, chắc chắn là muốn phát triển trong lĩnh vực này. Vậy thế này, chỉ cần Tôn gia đồng ý, ta hứa sẽ giúp Tôn gia ngày càng lớn mạnh. Chiếc bánh vẽ mà Lâm Bảo Bảo đưa ra rất hấp dẫn, từ ấn tượng của anh về Tôn gia, cùng với những manh mối, anh phán đoán Tôn gia cũng là một gia tộc tham vọng. Họ không thể cam tâm ở mãi một nơi hẻo lánh như Ngư Thành. Toàn bộ quận Phượng Dương là vùng đất biên giới của Đại Đoan, Ngư Thành lại càng gần biên giới, cách xa trung tâm của Đại Đoan. Quả nhiên, Tôn Tuyết Mông sáng mắt ra. Chàng nói thật sao? Đương nhiên là thật. Ta và Tôn tiểu thư cũng coi như quen biết. Cô đã bao giờ thấy ta nuốt lời chưa? Cũng đúng. Tôn Tuyết Mông thật sự động lòng. Nếu không, cô ta đã không nói như vậy. Lâm Viên ngoại, tuy ta rất muốn tin tưởng chàng, nhưng chàng có năng lực gì để giúp Tôn gia chúng ta phát triển? Đừng quên, chính chàng cũng đang gặp rắc rối. Không nói đâu xa, chỉ riêng ở Ngư Thành, cũng có không ít người muốn xem chàng gặp chuyện không may. Huống chi phía trên còn có Lâm gia. Tuy năm qua, chàng đã có chỗ đứng ở Ngư Thành, nhưng muốn đối đầu với Lâm gia vẫn còn quá sức. Trước khi đến, Tôn Tuyết Mông đã chuẩn bị kỹ càng. Cô ta đã nhiều lần bàn bạc với nhị thúc Tôn Hưng về mối quan hệ giữa Lâm Bảo Bảo và Lâm gia. Khâu Dịch cũng từng bí mật tìm đến cô, nói rõ ưu nhược điểm của Lâm Bảo Bảo, khiến Tôn Tuyết Mông hiểu rất rõ về anh. Ở quận Phượng Dương, chỉ cần là người có chút địa vị đều biết, Lâm gia là bá chủ thực sự của quận Phượng Dương. Lâm Bảo Bảo mỉm cười gật đầu. Đúng vậy, những điều cô nói chính là những gì ta sắp phải đối mặt. Nhưng Lâm gia cũng không phải là không có kẽ hở, giống như Ngư Thành này. Cô có bao giờ ngờ rằng một ngày nào đó ta cũng có thể ảnh hưởng đến quyết sách của phủ Ngư Thành không? Thôi, đừng nói đến Lâm gia nữa. Ta chỉ hỏi cô, Phủ Doãn và Khâu công tử, cô có cách nào đối phó không? Cô có thể nói ra câu này, chứng tỏ cô chưa hiểu rõ tình hình hiện tại. Nhưng cũng đúng, Khâu Dịch sao có thể tự vạch trần mình. Hắn ta càng không thể nói ta đã liên minh với Phủ Doãn. Đến nước này, để an ủi cô nàng này, Lâm Bảo Bảo chỉ có thể lấy Khâu Quang Nhật ra. Tôn Tuyết Mông đứng phắt dậy, kinh ngạc, chàng đã liên minh với Phủ Doãn rồi sao? Lâm Bảo Bảo trợn trắng mắt, trí thông minh của Tôn tiểu thư đúng là lúc lên lúc xuống. Chiều nay cô đi cùng Mã tổng quản đến đây, cho dù không biết nội tình, cũng nên nhìn ra vấn đề chứ. Nếu không có ta đồng ý, cô nghĩ ta sẽ để quan binh của phủ Ngư Thành đến đây vận chuyển lương thực sao? Tôn Tuyết Mông đỏ mặt, chợt hiểu ra, hóa ra là vậy. Nói rồi, cô nhìn Lâm Bảo Bảo với ánh mắt khác hẳn. Nếu vậy, ta đồng ý. Lâm Bảo Bảo hiểu cô ta đang giả vờ giả vịt. Nếu cứ tiếp tục giằng co, anh cũng chẳng mất gì, nhưng lại bất lợi cho Tôn Tuyết Mông. Nếu cô ta bị giam giữ trong nhà kho này, nghe nói Tôn gia có một con đường buôn bán tương đối an toàn, có đúng không? Đúng vậy, để tiện cho việc quản lý các chi nhánh trên toàn quốc và vận chuyển dược liệu nhanh chóng, Bách Thảo Đường đã tự mình mở một con đường riêng. Lúc đó, công trình này được Hoàng thượng hết lòng ủng hộ. Tôn Tuyết Mông nói với vẻ mặt tự hào. Ở Ngư Thành, không biết bao nhiêu thương gia muốn kết thân với Tôn gia để có cơ hội sử dụng con đường này. Nhưng nếu không có giấy thông hành của Bách Thảo Đường, ai dám đi, ai đi cũng sẽ bị coi là phản tặc, bị quan binh bắt giữ. Lâm Bảo Bảo thầm mừng. Trước đây anh thật sự không biết chuyện này, nhưng nghe Tôn Tuyết Mông nói vậy, anh thật sự động lòng. Như vậy, giá trị của Tôn gia thật sự quá lớn, ít nhất là đối với anh. Vậy nếu sau này ta muốn sử dụng con đường này, chỉ cần giấy thông hành của Tôn gia là được sao? Cho dù ta vận chuyển hàng cấm, cũng có thể thông hành vô trở ngại sao? Ngay cả Lâm gia ở quận Phượng Dương cũng không có quyền kiểm tra sao? Đúng vậy, tốt, vậy chúng ta nhất ngôn ký xuất, tứ mã nan truy. Ban đầu, Lâm Bảo Bảo chỉ muốn thu phục Tôn Tuyết Mông, không ngờ lại có thêm thu hoạch bất ngờ. Lâm viên ngoại đừng vội mừng, Tôn gia chúng ta đã thể hiện thành ý rồi, có thể hợp tác được hay không? Còn phải xem Lâm viên ngoại có thể đưa ra thứ gì khiến Tôn gia hài lòng hay không. Tôn Tuyết Mông lúc này như một con cáo già, vẻ mặt gian xảo. Lâm Bảo Bảo cũng không vòng vo, ta và Phủ Doãn định chiếm lấy Hạo Thành. Theo ta được biết, vì nạn đói năm nay, Bách Thảo Đường ở Hạo Thành đã đóng cửa, bây giờ vừa hay có chỗ trống, Tôn gia hoàn toàn có thể nhân cơ hội này tiến vào. Đây là cơ hội ngàn năm có một, hơn nữa, có ta và Phủ Doãn bảo lãnh, chắc chắn sẽ thành công. Tôn Tuyết Mông sáng mắt ra, nếu thật sự như Lâm Bảo Bảo nói, thì phạm vi thế lực của Tôn gia sẽ được mở rộng, nhưng thật sự dễ dàng như vậy sao? Lâm viên ngoại, ý tưởng này rất hay, nhưng việc thành lập Bách Thảo Đường cần có sự phê duyệt của triều đình, không phải ai cũng có tư cách. Với thực lực hiện tại của Tôn gia, e rằng không đủ sức. Lâm Bảo Bảo đã quyết tâm phải trói chặt Tôn gia, như vậy sau này anh mới có thể tùy ý sử dụng con đường buôn bán đó. Hiện tại Hạo Thành đang trong giai đoạn khôi phục, có ta và Phủ Doãn bảo lãnh,
Nếu Tôn gia vẫn không thể nắm giữ bách thảo đường ở Hạo Thành, thì ta cũng hết cách. Ý của Lâm Bảo Bảo rất rõ ràng, cơ hội đã cho Tôn gia, có nắm bắt được hay không là tùy vào họ. Tôn Tuyết Mông suy nghĩ một hồi, cuối cùng cũng gật đầu đồng ý. Được, vậy ta tin tưởng Lâm viên ngoại, bây giờ ta có thể đi được chưa? Lâm Bảo Bảo cười khổ, giờ đã là nửa đêm, chẳng lẽ Tôn tiểu thư muốn về Ngư Thành ngay bây giờ sao? Cô không sợ gặp nguy hiểm trên đường sao? Hừ, Lâm viên ngoại nuôi dưỡng nhiều binh lính như vậy, chẳng lẽ lại để ta xảy ra chuyện sao? Hơn nữa, chàng nỡ sao? Tôn Tuyết Mông nói đến cuối còn cố tình trêu chọc Lâm Bảo Bảo, nở nụ cười mờ ám. Lâm Bảo Bảo không chịu nổi, vội vàng chuyển chủ đề. Vậy được rồi, nếu vậy ta không giữ cô lại nữa. Người đâu? Cửa nhà kho mở ra, hai tử sĩ canh cửa bước vào, truyền lệnh xuống, phái một tiểu đội hộ tống Tôn tiểu thư về Ngư Thành. Tuân lệnh, hai tử sĩ rời đi. Tôn Tuyết Mông thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng cũng được bình an vô sự. Cô ta lại nhìn Lâm Bảo Bảo với ánh mắt si mê. Lâm viên ngoại, chẳng lẽ chàng thật sự không có chút tình ý nào với thiếp sao? Chỉ cần chàng nói một lời, tối nay thiếp sẽ ở lại hầu hạ chàng. Những lời lẽ trắng trợn này đủ để thấy cô ta coi trọng Lâm Bảo Bảo như thế nào. Nhưng Lâm Bảo Bảo hiểu, Tôn Tuyết Mông là đóa hồng có gai, chỉ có thể ngắm nhìn từ xa, không thể chạm vào. Nếu bị cô ta quấn lấy, hậu quả khó lường. Dù sao, hồng nhan họa thủy, Lâm Bảo Bảo không muốn vướng vào. Lòng tốt của Tôn tiểu thư, ta xin nhận, nhưng chúng ta không hợp nhau. Thay vì làm vợ chồng, ta muốn làm bạn với Tôn tiểu thư hơn. Lâm Bảo Bảo không dám nhìn thẳng vào cô ta, mà quay mặt đi, chắp tay nói, hừ, thôi vậy, dù sao người thiệt thòi cũng là chàng. Nói xong, Tôn Tuyết Mông xoay người rời đi. Tiểu đội hộ tống đã chuẩn bị sẵn sàng. Thấy Tôn Tuyết Mông, họ liền vén rèm kiệu lên. Tôn Tuyết Mông bước vào trong, Lâm Bảo Bảo tiễn cô ta đến cổng làng, nhỏ giọng dặn dò, trên đường cẩn thận, đừng nói nhiều với cô ta, càng không được tiết lộ bất cứ chuyện gì. Đi nhanh về nhanh. Đội trưởng tiểu đội vội vàng chắp tay lĩnh mệnh, dẫn quân rời đi. Lâm Bảo Bảo thở phào nhẹ nhõm. Tôn Tuyết Mông đúng là một nhân vật khó đối phó. Nếu tiếp tục giữ cô ta ở Ngưu Bối thôn, ngày mai không biết sẽ xảy ra chuyện gì. Đưa cô ta đi là thượng sách. Tuy đã khuya, nhưng Tôn phủ ở Ngư Thành vẫn sáng đèn. Tôn gia dường như không có ý định nghỉ ngơi. Tôn Hưng đang ngồi trên ghế mây trong sân, đắp một tấm chăn len, nhàn nhã thưởng trà, dưới ánh đèn lồng do thị nữ cầm. Ông đang đọc sách, chỉ có Tôn Hồng Đào là đi đi lại lại trong sân, vẻ mặt bồn chồn. Cũng không trách được, giờ đã là giờ hợi mà đại tỷ vẫn chưa về, anh ta sợ xảy ra chuyện gì. Dù sao, lần này Tôn Tuyết Mông đến Ngưu Bối thôn không chỉ là để đưa giấy phép hành nghề, mà còn mang theo ý của Khâu Dịch đến đàm phán với Lâm Bảo Bảo. Về muộn như vậy, chắc chắn là có chuyện. Cha, đại tỷ vẫn chưa về, người không lo lắng sao? Tôn Hưng lật một trang sách, thờ ơ nói, lo lắng gì chứ? Lâm Bảo Bảo không thể làm hại Tuyết Mông. Hơn nữa, con bé cũng không phải người dễ bắt nạt. Nếu ở lại Ngưu Bối thôn, chỉ khiến Lâm Bảo Bảo thêm đau đầu thôi. Nhưng mà, đừng có nhưng mà nữa. Mấy hôm nay ngươi suốt ngày la cả ở kỹ viện, ta còn chưa tính sổ với ngươi đâu. Tôn Hưng đặt cuốn sách xuống, nhìn con trai với ánh mắt đầy ẩn ý. Tôn Hồng Đào lúng túng, cha, ngươi đừng nói bậy, con chỉ đến kỹ viện để thảo luận về ý nghĩa của cuộc sống với các tiểu thư ở đó. Hơn nữa, biết đâu lại có kết quả, ngươi sẽ được làm ông nội. Phì, tên nhóc thối tha này, ngươi muốn ăn đòn phải không? Nếu ngươi dám dẫn một kỹ nữ về làm vợ, ta sẽ đánh chết ngươi. Nói rồi, Tôn Hưng nhặt chiếc giày dưới đất ném về phía Tôn Hồng Đào. Tôn Hồng Đào cười gian xảo, cúi người né tránh. Cha, chúng ta đừng nói chuyện này nữa. Lần này con đến kỹ viện là để làm việc lớn, hơn nữa còn là chuyện tốt cho Tôn gia chúng ta. Tôn Hưng hừ lạnh, thở dài, ngươi đúng là giỏi rồi. Giờ còn không cần mặt mũi nữa. Nếu ngươi không nói ra lý do, ta sẽ cho ngươi nếm mùi roi ra. Nói rồi, ông rút từ dưới ghế ra một chiếc roi dài. Tôn Hồng Đào nuốt nước bọt, vẻ mặt sợ hãi, là đại lực hoàn mà Lâm Bảo Bảo đưa cho con lần trước. Đại lực hoàn đúng là thần dược, hiệu quả rất rõ ràng. Cha, nếu Tôn gia chúng ta có được phương thuốc này, thì sẽ phát tài. Đến lúc đó, e rằng ngay cả hoàng tộc cũng phải đến nhà chúng ta mua thuốc. Tôn Hưng lắc đầu, ngươi không nhắc đến chuyện này thì thôi. Ta đã nói chuyện với Lâm Bảo Bảo rồi, nhưng tên nhóc đó rất keo kiệt, không chịu đưa phương thuốc, chỉ đồng ý cung cấp đại lực hoàn cho chúng ta bán. Tôn Hưng cũng không hỏi đến chuyện con trai la cả ở kỹ viện nữa. Thực ra ông đã biết từ lâu, chỉ là không muốn hỏi thôi. Không được đâu cha, đây là cơ hội duy nhất của Tôn gia chúng ta, không thể bỏ lỡ. Tôn Hưng trừng mắt, được thôi, nếu ngươi muốn làm giàu, thì đi mà nói chuyện với Lâm Bảo Bảo. Nếu ngươi có thể thuyết phục được hắn, ta sẽ giao chức đương gia bách thảo đường Ngư Thành cho ngươi. Tôn Hồng Đào cười gượng, xoa xoa mũi, con thôi vậy, ngươi vẫn nên giao cho đại tỷ đi, tỷ ấy giỏi hơn con. Anh ta không ngốc, đã biết chút ít về Lâm Bảo Bảo. Đúng lúc này, ngoài sân vang lên tiếng bước chân.
Tôn Tuyết Mông đã về. Tôn Hưng và Tôn Hồng Đào mừng rỡ. Tỷ tỷ, muội cuối cùng cũng về rồi. Sao lại về muộn vậy? Lâm Bảo Bảo không làm khó muội chứ? Tôn Hồng Đào hỏi với vẻ mặt lo lắng, nhưng lại có chút đáng ghét. Muội im lặng đã. Tôn Tuyết Mông nghiêm mặt, quay sang Tôn Hưng, nhị thúc, con vừa nói chuyện với Lâm Viên ngoại xong. Nói rồi, cô kể lại toàn bộ nội dung cuộc trò chuyện. Đương nhiên, chuyện cô đấu trí với Lâm Bảo Bảo thì không nhắc đến. Thực ra, Tôn Tuyết Mông cũng có ý đồ riêng. Nếu không, Khâu Dịch cũng không dễ dàng thuyết phục được cô. Tôn Hưng và Tôn Hồng Đào nghe xong đều kinh ngạc, bị ý tưởng của Lâm Bảo Bảo làm cho choáng váng. Tôn Hưng đứng phất dậy, hắn thật sự còn lương thực sao? Ban đầu, ông nghe Khâu Dịch nói, hoàn toàn không tin, nhưng nghe cháu gái mình nói vậy, Tôn Hưng mới hiểu vì sao một tên viên ngoại lang lục phẩm nhỏ bé như Lâm Bảo Bảo lại khiến Phủ Doãn phải cúi đầu. Tôn Tuyết Mông nghiêm nghị gật đầu, đúng vậy, chiều nay con và Mã tổng quản đến Ngưu Bối thôn, tận mắt nhìn thấy họ vận chuyển lương thực. Nhị thúc, đây là cơ hội ngàn năm có một của Tôn gia chúng ta, ngay cả Phủ Doãn cũng tham gia, chắc chắn là nắm chắc phần thắng rồi. Tôn Hưng cười lớn, tốt, xem ra lần này trời cũng giúp Tôn gia chúng ta. Nói rồi, ông quay sang con trai, tên nhóc thối tha kia, mau đến kinh thành báo tin cho đại bá của ngươi, để ông ấy chuẩn bị. Thì ra, cha của Tôn Tuyết Mông đang làm thầy thuốc ở Bách Thảo Đường kinh thành, chính vì thân phận đặc biệt của ông mới giúp Tôn gia có được cơ nghiệp như ngày hôm nay ở Ngư Thành. Vì vậy, bất kỳ hành động nào của Tôn gia đều cần sự giúp đỡ của ông. Tôn Hồng Đào vội vàng lĩnh mệnh, vào thời khắc quan trọng này, anh ta không dám lơ là, liền xoay người rời đi. Lúc này, Tôn Tuyết Mông nói tiếp, nhị thúc, sau này Lâm Viên ngoại có thể sẽ mượn đường buôn bán của Bách Thảo Đường. Con đã đồng ý với anh ta rồi, ngươi sẽ không trách con chứ? Ha ha, đương nhiên là không, con bé này làm việc ta yên tâm. Hơn nữa, lần này con làm rất tốt, xem ra Tôn gia chúng ta sắp đổi đời rồi. Nếu thật sự có thể nắm giữ Bách Thảo Đường ở Hạo Thành, thì thế lực của Tôn gia chúng ta sẽ được nâng cao. Nhưng cha con bên đó không sao chứ? Tuy rất phấn khích, nhưng trong lòng Tôn Tuyết Mông vẫn hơi lo lắng. Con bé ngốc, con quá coi thường năng lực của cha con ở Bách Thảo Đường kinh thành rồi. Bây giờ, con chỉ cần làm tốt một việc, đó là bám lấy Lâm Viên ngoại. Chẳng phải con thích anh ta sao? Nếu có thể gả cho Lâm Viên ngoại, thì Tôn gia chúng ta muốn không giàu cũng khó. Vừa nhắc đến chuyện này, Tôn Tuyết Mông lộ vẻ mặt buồn bã. Nhị thúc, chuyện này đừng nhắc đến nữa. Lâm Viên ngoại chí hướng cao xa, sao có thể để ý đến con? Con không muốn tự làm mất mặt nữa. Tôn Tuyết Mông là một cô gái kiêu ngạo, ngày thường có rất nhiều người theo đuổi, lần này khó khăn lắm mới động lòng một lần, lại bị tạt một gáo nước lạnh, khiến cô ta hoàn toàn nản lòng. Hơn nữa, những lời vừa rồi của Lâm Bảo Bảo cũng khiến cô ta từ bỏ ý định. Tôn Hưng mỉm cười, vỗ vai cô, con bé ngốc, bình thường con không phải rất tự tin sao? Sao gặp chút khó khăn đã nản lòng rồi? Chính vì Lâm Viên ngoại ưu tú, nên mới không để ý đến con. Hơn nữa, nhị thúc đã cho người điều tra Lâm Viên ngoại rồi, anh ta không được Lâm gia coi trọng, lại là con vợ lẽ, cưới 3 người vợ, nói cho cùng cũng là người mang tội. Mấy người đó có điều kiện như vậy mà vẫn có thể chiếm được trái tim Lâm Viên ngoại, con bé này còn xuất sắc hơn họ nhiều. Tôn Hưng rất muốn tác hợp cho cháu gái mình và Lâm Bảo Bảo, chỉ có liên hôn mới có thể mang lại lợi ích tối đa cho Tôn gia. Thực ra, Tôn gia không phải là không muốn làm quan, mà là bị luật pháp của Đại Đoan ràng buộc, vì người hành nghề y không được tham gia chính sự. Ví dụ như Tôn Hưng, ông ta y thuật cao siêu, nếu làm quan, chắc chắn sẽ thu hút được rất nhiều quan viên khác, mà triều đình nghiêm cấm quan viên kết bè kết phái. Đây là điều tối kỵ, vì vậy, cho dù Tôn gia có tham vọng đến đâu, cũng không thể thay đổi sự thật này. Nhưng nếu có thể bám lấy Lâm Bảo Bảo, người có tiềm năng vô hạn, thì sau này Tôn gia thật sự có thể bước chân vào con đường làm quan. Tôn Tuyết Mông hiểu ý nhị thúc, hít sâu một hơi, nhị thúc nói có lý, con sẽ tiếp tục cố gắng. Nhưng Tôn gia chúng ta thật sự muốn đặt cược tất cả vào Lâm Bảo Bảo sao? Nghe Khâu Dịch nói, Lâm Bảo Bảo rất có thể sẽ chống lại sự cai trị của Lâm gia ở quận Phượng Dương. Nếu thành công thì không sao, nhưng nếu thất bại thì sao? Hai chú cháu đều rất thông minh, nhưng vì quá tham lam, muốn liên hôn với Lâm Bảo Bảo, nên đã không thực tế, hoặc là họ đã nghĩ đến, nhưng không coi trọng. Không sao, quyết định này chỉ có ta và con biết, vì vậy, chúng ta có thời gian để âm thầm quan sát, con cũng đừng quá vội vàng, cứ thể hiện tốt, đừng để Lâm Viên ngoại chán ghét là được, lòng người đều là thịt, tình cảm tốt đẹp nhất đều được vun đắp theo thời gian, vì vậy, con bé này phải cố gắng hơn nữa. Lúc này, Tôn Hưng như một lão hồ ly, dù sao ông ta cũng đã sống nhiều năm, nói không ngoa, số đường ông ta đã đi còn nhiều hơn số gạo Tôn Tuyết Mông đã ăn. Tôn Tuyết Mông lúc này mới hiểu ra, mỉm cười, nhị thúc đúng là người thầy tốt của con. Nghe người nói vậy, con thấy thoải mái hơn nhiều rồi, con sẽ tiếp tục cố gắng. Tôn Hưng hài lòng mỉm cười, à đúng rồi, nhị thúc, nếu chúng ta hợp tác với Lâm Viên ngoại, vậy Khâu Dịch bên này phải làm sao?
Tên nhóc này bây giờ không dễ chọc đâu. Con nghe nói dạo này hắn ta đang thanh trừng phủ Ngư Thành. Cha của Tư Ý tỷ tỷ đã bị hắn ta chèn ép. Hắn ta sẽ không trả thù chúng ta chứ? Tôn Tuyết Mông lúc này mới sực tỉnh, vội vàng hỏi, hắn ta trả thù thì càng tốt, như vậy chúng ta sẽ có cơ hội nhờ Lâm Viên ngoại ra tay, cũng là cơ hội để chúng ta lấy lòng anh ta. Tôn Hưng sao có thể không nghĩ đến chuyện này. Lần này, Tôn gia đã thể hiện được ưu thế của mình, vì không có chức quan nào ở Ngư Thành, nên họ là gia tộc ít bị Khâu Dịch để ý nhất. Hơn nữa, với sự tồn tại của Bách Thảo Đường, Tôn gia cũng có ảnh hưởng không nhỏ ở Ngư Thành. Cho dù Khâu Dịch muốn động đến Tôn gia, hắn ta cũng phải cân nhắc. Hơn nữa, Khâu Dịch chỉ là bốc đồng, chứ không ngốc. Nếu Tôn gia đột nhiên không quan tâm đến hắn ta, thì ai cũng có thể nhìn ra vấn đề. Tôn Tuyết Mông lúc này mới hoàn toàn yên tâm. Nhị thúc suy nghĩ thật chu đáo. Tuyết Mông xin phép đi nghỉ ngơi. Cùng lúc đó, ở một căn biệt thự sang trọng phía Nam Ngư Thành, Khâu Dịch đang mở tiệc linh đình, gần như mời hết tất cả các quan chức trong thành. Mã Kế cũng có mặt, nhưng ông ta rất lúng túng. Trong số các quan chức có mặt, ít nhất một nửa đã chọn theo Khâu Dịch. Dù sao, Khâu Dịch tuổi còn trẻ đã trở thành binh mã đô thống Ngư Thành. Tuy thời bình, quyền lực của võ tướng không lớn bằng văn quan, nhưng quân đội do Khâu Dịch nắm giữ lại trực thuộc triều đình, nên các quan chức đương nhiên phải nể mặt hắn. Hơn nữa, Khâu Quang Nhật luôn nắm quyền, kiểm soát toàn bộ Ngư Thành, lần này lại giao quyền cho con trai, khiến các quan chức âm thầm suy đoán, chắc chắn là Khâu Quang Nhật cố tình làm vậy, muốn nâng đỡ con trai. Vì vậy, ai cũng tỏ ra rất tích cực, xếp hàng kính rượu Khâu Dịch. Lúc này, ngồi trên bàn tiệc chỉ có Khâu Dịch, Mã Kế và Vương Truyền Trung ngồi đối diện hắn. Hai người họ đều là người của Lâm Bảo Bảo, nhất là Mã Kế, đã biết Phủ Doãn cũng đã quy phục Lâm Bảo Bảo, nên càng không thể nể mặt Khâu Dịch. Khâu Dịch vừa uống rượu do các quan chức kính, vừa nhìn chằm chằm Mã Kế và Vương Truyền Trung với ánh mắt lạnh lùng. Trong mắt hắn, hai người này là cái gai trong mắt, cái đinh trong thịt, hắn hận không thể trừ khử ngay lập tức.